Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Bạch Sơ Hàn cựa quậy, thân thể không thể cử động được, nhức đầu quá. Sau đó cô từ từ mở mắt ra. Thận, chúng ta đây là sao lại thế này? Hai người đang trong tư thế nóng bỏng. Rồi cô nghĩ lại, sau khi uống hết ly rượu đó trong bữa tiệc, mình không nhớ gì nữa cả. Bên ngoài mẹ của Thận cùng một cô gái đang đi tới. Ha, bác gái, cứ đùa hoài, để bác xem thằng tiểu tử thúi đó. Đang tiệc tùng thế này mà lại biến mất đi đâu rồi, tranh thủ thời gian đi, bác sẽ trút giận cho con nhìn thấy thằng Thận nó đi vào hướng này sao? Dạ con gọi ảnh mà ảnh làm lơ con luôn. Họ mở cửa ra, thấy Sơ Hàn đang cưỡi trên người Thận. Bác gái bọn con, mẹ Thận tức giận, người đâu? Lôi người phụ nữ này xuống khỏi người con trai tôi xem nào. Đám vệ sĩ xông vào nắm chặt lấy cổ tay Sơ Hàn, lôi xuống, buông tôi ra, Thận. Rồi cô bị ném ra ngoài ngã nhào xuống đất. Lâm Mạt tới bên Thận, anh Thận anh tỉnh lại đi, anh Thận, bác gái, anh Thận ảnh giống như bị bỏ thuốc rồi. Mẹ Thận nắm chặt tay tức giận. Bạch Sơ Hàn này xuất thân bình dân, vậy mà cũng có thủ đoạn nữa sao? Tiện dân thì cũng chỉ là tiện dân thôi, sử dụng chút quỷ kế này cũng không đèo bồng được đâu. Rồi bà ấy tát Sơ Hàn thật mạnh, tiện nhân, nói cho cô biết, Lâm Mạt mới là con dâu chính thức được Mạc gia chúng tôi công nhận, còn cô cái thứ không biết liêm sỉ thì chỉ xứng làm tình nhân của người khác mà thôi. Sơ Hàn đau đớn ôm mặt, bảo vệ đánh mạnh tay, cái con nhỏ không biết xấu hổ này cho tôi, dám động tay động chân đến con trai tôi hả? Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Đừng có đánh mà. Sơ Hàn bị đánh liên hồi ứa máu. Thận tỉnh lại, dừng tay. Mẹ. Sơ Hàn lại chọc mẹ không vui chỗ nào mà mẹ lại trừng phạt cô ấy dữ vậy? Thận ôm lấy Sơ Hàn. Lâm Mạt nói, anh Thận, anh bị Sơ Hàn bỏ thuốc và hai người đã. Cái gì? Thận nói, không thể nào, Mạt Nhi đừng nói tầm bậy, chị Sơ Hàn của em không phải là người như vậy. Mẹ anh ấy nói, sự thật chính là như vậy, chính mắt mẹ đã nhìn thấy, mà còn giả chỗ nào được, chẳng lẽ ngay cả lời mẹ nói mà con cũng không tin sao? Hơn nữa người ở đây ai cũng đều nhìn thấy cả, mẹ đã nói với con, tâm tư của con nhỏ này nó không đơn giản như vậy đâu, kỹ thuật diễn rất tinh vi, thấy mẹ không đồng ý cho nó bước vào cửa, là nó liền quay sang dùng thủ đoạn đê tiện liền, cho rằng làm vậy là có thể tiến vào cửa Mạc gia ta sao? Ha, Sơ Hàn chuyện này rốt cuộc, Lâm Mạt đắc ý, chị Sơ Hàn, loại kịch bản mà chị dùng thật đúng là ngựa quen đường cũ, đây dường như không phải là lần đầu tiên. Sơ Hàn cứng đờ người, nói bậy, không phải. Thận, anh tin em đúng không? Tình cảm của em và anh chưa bao giờ là vì bất cứ điều gì khác, em trong sạch mà. Sơ Hàn tới nắm lấy tay Thận. Sơ Hàn em thật sự không phải lần đầu tiên sao? Sơ Hàn em biết không, vì để được ở bên em mà tôi đã liều mạng bảo vệ em trước mặt mẹ tôi, chưa kể tôi còn cãi nhau với mẹ không biết bao nhiêu lần nữa. Không ngờ em cũng đầy tâm kế như những người phụ nữ khác khi tiếp cận tôi. Rồi anh ấy buông tay cô, mẹ nói rất đúng, cái mà em yêu chỉ là địa vị và gia tài của Mạc gia. Lâm Mạt nói, anh Thận chúng ta đi thôi nào, người tị tiện, hạ tiện như em nếu có bước vào cửa của Mạc gia cũng chỉ là một điều sỉ nhục. Bạch Sơ Hàn, tôi coi em như chưa từng quen biết em. Sơ Hàn đau đớn nhìn theo anh, vì cái gì lại đối với tôi như vậy? Mạc Hành Thận, em hy vọng đây chỉ là một cơn ác mộng. Mạc Hành Thận, trong mắt anh tôi là một kẻ ái mộ hư vinh, và những ngày tháng ở Mạc gia bị ức hiếp, đối với anh mà nói lại là điều đương nhiên. Hành Thận kéo Sơ Hàn ra, mẹ không phải trong nhà còn có người hầu sao? Vì cái gì mà bắt Sơ Hàn giặt nhiều quần áo đến vậy? Mẹ anh đang ngồi phòng khách. Thận về rồi đó hả con? Con hiểu lầm ý tốt của mẹ rồi, mẹ chẳng qua cũng chỉ muốn tốt cho Sơ Hàn mà thôi, nào có phụ nữ nào không biết giặt đồ phải không? Huống chi giặt có mấy cái đồ có gì đâu mà mệt. Rồi bà chạy sang với con trai mình, có phải bên ngoài làm việc cực lắm phải không con? Xem này gầy quá trời gầy rồi. Hành Thận nói, mẹ có định sẽ chấp nhận Sơ Hàn không? Rồi bà ấy nắm lấy tay Sơ Hàn. Sơ Hàn trong khoảng thời gian vừa qua, những nỗ lực của con bác gái đều biết hết trơn. Nếu trong lòng con có gì ủy khuất thì nhất định phải nói ra, đừng giữ trong lòng chi nha con. Sơ Hàn nheo mắt, cái này, đau quá. Rồi cô rụt tay lại. Thực sự xin lỗi, tay con đau quá. Hành Thận nói với cô, đừng giận nha, mẹ anh cũng rất tốt bụng. Sơ Hàn nghĩ lại, Lâm Mạt ức hiếp chị Sơ Hàn nhiêu đầy đồ phải giặt tay nghe không, làm hỏng đồ là bác gái không vui đâu. Sơ Hàn nhìn vết xước trên ngón tay, mẹ của anh làm khó tôi và tra tấn tôi ở khắp mọi nơi, nhưng anh lại không bao giờ đứng trong quan điểm của riêng mình để nhìn nhận vấn đề, chỉ cần anh thấy tốt thì tôi có khó chịu hay không cũng không quan trọng. Mạc phu nhân vuốt ve con trai, gần đây Sơ Hàn có học nấu ăn, con lại không thường xuyên về nhà, trưa nay nhớ ở lại nhà để ăn thử đồ ăn con bé nấu nha con. Dạ mẹ. Sơ Hàn còn không mau đi chuẩn bị. Dạ. Trên bàn ăn là những món sơn hào hải vị. Lâm Mạt nói, trời ơi mấy món này là do chị nấu hết đó hả? Nhìn là muốn ăn liền vậy đó hả? Mạc phu nhân nói, con bé Lâm Mạt này nhìn vậy chứ hiếu thuận lắm đó, nó biết Thận hàng năm ít về nhà nên rất thường xuyên đến đây chơi để trò chuyện với mẹ. Chỉ tiếc là mắt nhìn của anh Thận con kém kia,
không nhìn ra người tốt như con. Hành Thận quay sang nói, Mạt Nhi cảm ơn em, anh Thận đây cũng là điều mà em nên làm mà. Rồi cô ta liếc sang Sơ Hàn đang dùng đũa, chị Sơ Hàn, mấy món ăn này của chị đều có khẩu vị rất nặng á, chị không biết anh Thận không thể ăn cay sao? Với lại sao chị không nấu món canh khai vị, không có nó bác gái ăn không thấy ngon gì cả. Sơ Hàn vội đặt đũa, để chị đi làm liền. Lâm mặt sang bóp vai cho Mạc phu nhân. Rốt cuộc thì tay nghề đầu bếp vẫn còn kém lắm, để hôm nào con mời đầu bếp Michelin của Pháp đến nấu vài món cho bác ăn thử nha. Sơ Hàn thì đang lục đục trong bếp. Mạc Hành Thận, vì ở bên anh mà tôi đã phải âm thầm chịu đựng những lời đàm tiếu mà người khác nói với mình, còn phải giả bộ rộng lượng khi anh mập mờ với những người phụ nữ khác nữa. Tại công ty, Sơ Hàn bị quát giật bắn mình. Đừng tưởng rằng bọn tôi không biết cô dùng thủ đoạn gì để trèo cao được như vậy. Thứ hà tiện, chắc là cô chưa có biết, Mạc tổng hôm nay hẹn Thiên Kim tập đoàn Lâm Thị cùng đi ăn tối. Người ta kia mới là thanh mai trúc mã, môn đăng hộ đối, còn cô thì chỉ là nhất thời hứng thú mà thôi. Tôi khuyên cô vẫn nên là quay về thực tế, đừng có mộng tưởng nữa. Chị Lương tới, còn đứng đó tụ tập làm gì đó, không mau đi làm việc đi. Dạ sếp. Rồi mấy người đó vội đi mau. Sơ Hàn cúi mặt, chị Lương em xin lỗi, em lập tức đi làm việc liền. Ayo không cần đâu, hôm nay cũng không có việc gì nhiều, em về nhà nghỉ ngơi đi. Nhớ nắm chắc cơ hội nha, chờ một ngày em được gả vào nhà hào môn, nhớ ở trước mặt Mạc tổng nói tốt cho chị vài câu, cố lên rồi chị ấy rời đi. Sơ Hàn nghĩ, Mạc Hành Thận, kết giao với một thiên chi kiêu tử như anh, tôi quả thật là quá trèo cao rồi, nhưng chỉ vì thân phận không bình đẳng mà tôi bị người ta nói là dùng quy tắc ngầm để thượng vị. Ngay cả tất cả nỗ lực của tôi đối với công việc đều bị giảm đi rất nhiều, còn anh thì chỉ cần cao cao tại thượng hưởng thụ sự ôn nhu của tôi. Cuối cùng tôi cũng nhìn thấy hết mọi thứ, nhưng tôi đã lún sâu vào chân bùn và khó có thể tỉnh táo lại được. Mạc Hành Thận, cho dù anh đối với tôi như vậy, nhưng vẫn tôi không bỏ được anh, mà nhìn anh rời đi được. Trời ơi, rốt cuộc thì tôi đã tạo ra cái nghiệt gì mà lại phải đọc cái cuốn tiểu thuyết rác rưởi như thế này chứ? Sơ Hàn tức giận, đại ca à, cho dù anh có làm thầy thì cũng không thể viết bậy như vậy được. Các bá tổng kiểu Trung Quốc đều bị hủy trong tay các người đấy. Nhất Thủy được viết thành một đại tài phiệt vạn người mê, vừa có tiền vừa có nhan sắc, nhưng lại không biết tôn trọng phụ nữ. Làm cho người ta tức giận nhất chính là nữ chủ, bộ thích bị ngược đãi hay gì, đối với loại cha nam mà lại yêu chết đi sống lại như thế, một chút khí chất cũng không có nữa. Tức, tôi muốn tự tay xé nát thằng cha tác giả của cuốn tiểu thuyết não tàn này. Sau đó cô đăng bài bình luận, đây là thứ tiểu thuyết rác rưởi gì vậy, tác giả ơi, trong não anh có cái hố sao? Bạch Sơ Hàn à, loại cha nam tiện nữ như vậy mà cô cũng tha thứ được sao? Thánh mẫu không có điểm mấu chốt phải đi chết sao? Xứng bị người khác khi dễ. Chút giận xong cô liền thấy sảng khoái trong lòng. Sáng sớm ngày hôm sau, có tiếng gọi cô, Sơ Hàn, là anh đây, anh thật xin lỗi em, mở cửa cho anh đi. Cô ngồi dậy bịt tai lại, thằng nào mà làm ồn muốn chết. Cô vừa ngáp vừa mở cửa hỏi ai vậy. Hành Thận tươi cười gọi Sơ, rồi hắn ta khó hiểu nhìn Sơ Hàn. Còn Sơ Hàn thì sắc mặt âm trầm tức giận, mẹ nó phiền chết đi được. Cô nắm chặt nắm đấm thẳng tay đánh vào mặt Hành Thận, đi chết đi. Bất ngờ hệ thống hiện lên báo, đang tải dữ liệu, xin vui lòng chờ, tải dữ liệu đã xong. Công lực nam chủ Mạc Hành Thận thất bại, hảo cảm trừ 50. Sơ Hàn kinh ngạc giật mình, Hành Thận đứng ôm mặt đau đớn. Sơ Hàn vội đóng cửa lại, nhất định là cái cách mở cửa của mình không đúng rồi. Hành Thận quay lại thì đập mặt vào cửa. Sơ Hàn đứng sau cánh cửa, nhìn vào trong phòng thấy trên giường là chăn màu hồng nhạt, bàn ghế màu hồng nhạt, sofa màu hồng nhạt. Cô ngạc nhiên, ủa là sao, tình huống quái gì đây, phòng của mình bị biến thành như vậy từ khi nào vậy? Hiện tại rốt cuộc là đang nằm mơ hay là mơ trong giấc mơ? Tình cảnh này chẳng lẽ là tôi đã gặp phải quỷ rồi? Cô ấy trùm quấn trong chăn, ai là quỷ má? Tôi là hệ thống trò chơi trị giá hàng trăm triệu, được thiết kế tinh xảo, quý phái và sang trọng. Chỉ cần cô hoàn thành nhiệm vụ thiết lập cốt truyện Kiều Thê hào môn chạy đi đâu sẽ có thể được trở về thế giới của mình. Sơ Hàn thắc mắc, ủa đó không phải là cuốn tiểu thuyết não tàn mà tối hôm qua tôi đã đọc sao? Hệ thống vang lên, lần đầu tiên đến với trò chơi, cô sẽ được tặng 100 điểm cơ bản. Trì hoãn thời gian sẽ bị tiêu hao điểm, khi điểm trở về không thì cô sẽ phải trở về điểm xuất phát ban đầu. Nhiệm vụ cốt truyện đã bắt đầu. Vì sự liều lĩnh của cô đã khiến nam chính mất đi độ hảo cảm nên bị trừ 50 điểm. Hãy thận trọng với nhiệm vụ tiếp theo của cô. Hành Thận gõ cửa, Bạch Sơ Hàn em làm vậy là có ý gì? Sơ Hàn ngơ ngác, Sơ Hàn là tôi sao? Đúng vậy, bây giờ cô chính là Bạch Sơ Hàn, người bên ngoài tới tìm cô chính là CP chính thức Mạc Hành Thận của cô. Nhiệm vụ đầu tiên của cô là tha thứ cho anh ta và hòa hợp lại với anh ta. Sơ Hàn rớt nước mắt, cứu con với má ơi, thí dụ giờ chết đi để rời khỏi trò chơi còn kịp không ta? Không được, cho dù có chết, trò chơi cũng sẽ ép cô sống lại cho đến khi hoàn thành nhiệm vụ cốt truyện thì mới có thể rời đi. Hành Thận đứng bên ngoài, Bạch Sơ Hàn nếu em mà vẫn không mở cửa, có tin anh sẽ xông vào hay không hả? Sơ Hàn mở cửa ra cáu, làm cái gì mà ồn ào quá vậy? Hành Thận chống cánh tay lên cửa, Bạch Sơ Hàn có phải là hôm nay em đã uống lộn thuốc rồi hay không? Sơ Hàn dùng đầu cốc vào đầu anh, lộn cái đầu anh á, rồi cô ấy bỏ chạy.
Cô vừa đánh mất cơ hội cuối cùng để sửa đổi và nhiệm vụ hòa hợp lại với nam chính hoàn toàn thất bại. Sơ Hàn chạy ra ngoài. Sửa đổi cái gì mà sửa đổi, chẳng lẽ cứ để cho anh ta tùy tiện kinh nhục như vậy sao? Tôi cũng không phải là Bạch Sơ Hàn. Tôi không quen với tính khí này của anh ta. Sau một hồi chạy hết sức lực, vậy nhiệm vụ tiếp theo là gì? Miễn là tôi tiếp tục thông quan là được chứ gì. Cô là một người đã đọc toàn bộ cuốn tiểu thuyết nên hãy đứng ở góc nhìn của thượng đế mà đoán tất cả nhiệm vụ nên làm gì tiếp theo đi. Sơ Hàn suy đoán, chẳng lẽ là tha thứ cho con quỷ Bạch Liên Hoa kia sao? Cung đấu tôi thực sự làm không được, huống chi là con quỷ Bạch Liên Hoa kia. Ông trời ơi, rồi cô tức giận đá cột điện. Cái gì mà không được, tôi sẽ tự tiêu hết số điểm, quay lại điểm xuất phát và bắt đầu lại, dù sao tiến bộ của thế giới này cũng là đi theo tôi mà. Sơ Hàn đau đớn, ối rồi ôi, ủa không phải nó chỉ là một trò chơi tiểu thuyết thôi sao? Tại sao cảm giác đau đớn lại thực tế đến như vậy chứ? Rồi phát hiện có người nấp sau, ai đó, bị cô ấy phát hiện rồi. Sơ Hàn chạy thẳng xông tới, nắm áo anh ta, anh theo dõi tôi, ai phái anh tới đây? Ủa sao thanh niên này quen mặt vậy? Hình như mình gặp ở đâu rồi thì phải. Anh ta nói, hiểu lầm rồi, tôi không có theo dõi cô. Tôi đứng đây đã lâu rồi, chúng ta có thể coi như là tình cờ gặp nhau đấy. Rồi Sơ Hàn bỏ đi nghe điện thoại. Vậy không bằng chúng ta đến đồn cảnh sát nói chuyện một chút đi, xem rốt cuộc là ai có hiểu lầm. Anh trai đó nghĩ, người phụ nữ nóng nảy này, so với bộ dáng ôn nhu mấy ngày trước, quả thực giống như hai người vậy. Người ta nói phụ nữ thay ra đổi thịt nhanh như lật sách, điều này hoàn toàn đúng mà. Rồi anh nắm lấy tay cô cầm điện thoại, đợi đã, nhất thời tình thế cấp bách. Xin lỗi nha, hiểu lầm, đều là hiểu lầm thôi mà. Cô xem chúng ta ngày xưa không oán, gần đây lại không thù, thì cần gì phải náo loạn cứng nhắc như vậy? Sơ Hàn hỏi, vậy giờ anh buông tay tôi ra được chưa? Không là tôi cho anh đẹp mặt bây giờ. Dù sao cũng chỉ mấy nhân vật phản diện trong tiểu thuyết, nhưng mà phải tìm cách xác nhận nhân vật phản diện muốn điều tra mình đây. Lúc trước đọc nhanh quá chỉ nhớ cốt truyện, còn những chi tiết khác quên mất tiêu hà. Lâm Mạt bước tới, không thể tưởng tượng được Bạch Sơ Hàn băng thanh ngọc khiết, nhanh như vậy mà đã tìm được bồ mới rồi. Tự nhiên thấy anh Thận thật không đáng mà. Lâm Mạt, Sơ Hàn gượng dậy, cô tới tìm Mạc Hành Thận hả? Tiếc quá anh ta không có ở đây, nhưng rõ ràng tôi nghe nói anh ấy tới tìm cô mà. Đừng nói là nhìn thấy bộ dáng cô cùng gian phu thông đồng nên tức giận bỏ chạy chứ. Sơ Hàn cảnh cáo, ê chú ý lời nói nha, tôi với thanh niên này chẳng có chút dính dáng gì với nhau cả, lại nói tôi với Mạc Hành Thận chia tay là sự thật. Cô biết rõ điều này hơn ai hết mà, cho nên, Sơ Hàn tức điên, đừng làm phiền tôi nữa. Cút, tiêu rồi, một chút bốc đồng làm lộ bản tính, đừng nói là game over rồi chứ. Thanh niên đứng bên nói, đúng, cô ấy nói rất đúng, tôi đẹp trai vậy sao mà đi làm gian phu được. Sơ Hàn ngắt lời, anh câm miệng cho tôi được không? Ủa tôi cũng muốn chứng minh mình trong sạch mà. Cái gì mà chứng minh hả? Cái này là chứng thực mối quan hệ thì có. Lâm Mạt thấy hai người cãi cọ, nếu cô đã có bồ mới thì hãy dẫn anh ta đến gặp anh Thận nói rõ cho anh ấy biết, để ảnh hết hy vọng về cô đi, chứ cái kiểu sắc mặt giả gối như cô, tôi nhìn cũng phiền lòng lắm. Anh Thận là thiên chi kiêu tử, còn cô là thứ nữ nhân hạ tiện, sao có thể xứng với anh ấy được. Sơ Hàn nhổ nước bọt, rồi giơ tay lên tát Lâm Mạt, đây là cái giá cho việc nói năng lỗ mãng của cô đấy nhá. Thanh niên nhìn Sơ Hàn tát Lâm Mạt, nữ nhân đánh nhau quả nhiên thật đáng sợ mà, đối mặt với loại tinh phong huyết vũ này vẫn là chuồn lẹ sẽ tốt hơn. Mạc Hành Thận lạnh lùng xuất hiện từ sau, Lâm Mạt ngồi bệt dưới đất không phản kháng. Cô a, Sơ Hàn chống tay, cô cái gì? Lâm Mạt giả bộ, chị Sơ Hàn em xin lỗi chị, là do em không hiểu chuyện nên nói sai lời chị, cho chị giận dỗi. Chị đừng đánh em nữa mà hu hu. Sơ Hàn ngạc nhiên, nếu cô mà cứ nói chuyện đàng hoàng thì chúng ta đâu có đến mức này. Bởi sao tự nhiên thấy sống lưng hơi lạnh lạnh ấy nhỉ? Hành Thận hất cô ra, ây ra, Mạt Nhi có chuyện gì vậy em? Khoác áo cho Lâm Mạt. Em chỉ muốn khuyên hai anh chị hòa giải lại với nhau mà thôi. Em thấy chị Sơ Hàn và bạn trai mới của chị, em nhịn không được nói có mấy câu, mà chị liền ra tay đánh em bôm bốp. Em xin lỗi anh Thận, đều là lỗi của em. Hu hu hu. Thanh niên kia nói, tình hình này coi bộ tôi thấy cô khó lòng mà giải thích à? Sơ Hàn đang tức bốc lửa, á điều, nếu vậy thì phải dứt khoát giải quyết triệt để chuyện này, phải làm cho mình được sảng khoái trước cái đã. Sơ Hàn chạy tới, phải đó, tôi thấy cô ta thấy ghét nên tôi đánh nó. Hành Thận đang ẵm Lâm Mặt lên, Bạch Sơ Hàn, trước giờ em rất thiện lương, sao bây giờ em lại trở nên hung tàn như vậy? Em yên tâm đi, từ nay trở về sau, tôi sẽ không đến tìm em nữa đâu, em tự mình giải quyết tốt đi. Cái kết be, bị vứt bỏ cảnh báo, nhiệm vụ thất bại, điểm số trở về bằng không, trò chơi sắp khởi động lại. Xin hãy sẵn sàng. Sơ Hàn nghe xong tức giận, tôi biết rồi, mấy người có câm cái miệng lại được không? Thanh niên đứng sau nói, này đừng nói là giận quá hóa ngu đó chứ, hệ thống đang khởi động lại. Sơ Hàn vén mái tóc, hai chúng ta cũng coi như không đánh không quen nhau. Đáng tiếc còn chưa kịp hỏi tên anh là gì mà giờ phải đi rồi, lần sau nếu có gặp lại, có lẽ anh sẽ không nhớ tất cả những gì đã xảy ra hôm nay đâu. Nhớ bảo trọng nha. Thanh niên thắc mắc sau khi thấy một vệt ánh sáng qua, rốt cuộc thì cô ấy là ai vậy? Cốt truyện download xong, trò chơi bắt đầu. Sơ Hàn nằm trên giường,
lần này phải tranh thủ thông quan một lần mới được. Cô tô son môi, chuốt mắt, không hổ là giá trị nhan sắc của nữ chúng, ta nói đẹp hết chỗ chê mà. Tại nhà của Hành Thận, đã lâu rồi không gặp, em có khỏe không? Em rất khỏe, còn anh thì sao? Anh rất nhớ em. Em biết, Lâm Mạt đối với anh mà nói, tựa như em gái ruột, ngày đó anh không biết cô ấy sẽ nói với anh những lời như vậy. Sơ Hàn ngắt lời, anh không cần phải giải thích, nhà ngươi có thể chọn tua nhanh cuộc đối thoại khó hiểu và không có chút chất dinh dưỡng này được hay không? Hệ thống báo, cô nghĩ rằng cô đang thực sự muốn làm loạn khi đang chơi trò chơi này hay sao? Nếu tôi mà đã muốn làm loạn thì tôi đã không đứng yên đây để nói chuyện với anh ta rồi. Hành Thận cúi gần với cô, Sơ Hàn em tha thứ cho anh nha, trong lòng anh trước sau gì cũng đều chỉ có một mình em, không ai thay thế được cả. Trời ơi, thiệt là cảm động hết sức hả? Rồi anh ấy sờ chán cô, em thấy không khỏe sao, có phải là em bị bệnh rồi không? Tuy nói chỉ là thế giới trò chơi, nhưng cùng một người đàn ông xa lạ gần gũi như vậy liệu có thể cảm thấy tự tại không? Sơ Hàn xua tay, em không sao, còn Lâm Mạt kia anh tính làm sao đây? Hành Thận nói, anh đã nói rõ với cô ấy rồi, cô ấy cũng đã khóc một trận, mặc dù bây giờ rất khó chịu, nhưng cô ấy là người hiểu chuyện. Chỉ cần cho cô ấy chút thời gian, cô ấy sẽ tiếp nhận chúng ta mà thôi. Sơ Hàn nghĩ, muốn thuận lợi thông quan, việc cấp bách trước mắt là phải ổn định Mạc Hành Thận mới được. Còn về nhiệm vụ kia của Lâm Mạt thì đã có Mạc Hành Thận đứng về phía mình rồi, cho dù cô ta có nghiến răng nghiến lợi cũng phải bắt tay hòa giải với mình thôi. Hành Thận nắm lấy tay cô, Sơ Hàn, lần trước anh không để ý đến cảm xúc của em, một tháng nay anh đã suy nghĩ rất nhiều, đích xác là anh có làm sai vài chỗ. Em có thể nào tha thứ cho anh được không? Sơ Hàn như bị trúng tiếng sét ái tình. Hệ thống báo, làm gì la lớn vậy? Muốn chết hả? Làm sao vậy? Sao các người lại có thể tạo ra một người đàn ông có diện mạo hoàn hảo như vậy chứ? Đây không phải là lần cuối cùng cô nói vậy. Lúc ấy đây không phải là không kịp phản ứng sao? Sơ Hàn cười gượng lấy tay gãi đầu, hiểu lầm đã được giải thích rõ ràng. Trong khoảng thời gian qua, em cũng rất nhớ anh lắm. Hành Thận ôm chầm lấy cô. Sơ Hàn như đóng băng dùng tay đẩy vào cơ ngực. Này đợi một chút, body này muốn xịt máu mũi luôn ớ. Hành Thận luồn tay vào trong áo cô. Tình huống quái gì đây? Cái này có phải là tiến triển quá nhanh hay không? Sơ Hàn đẩy bay Hành Thận ra, có thể cứ theo lẽ thường mà ra bài hay không? Tiểu thuyết ngôn tình không thể thuần khiết một chút sao? Lưu manh, tôi đã độc thân từ trong bụng mẹ rồi, còn không phải chỉ là một trò chơi thôi sao? Không đến mức phải ở chỗ này hiến thân chứ? Rồi cô vô tình va phải thanh niên hôm trước khi đang chạy ngoài đường, là anh là cô, hai người đều ngạc nhiên. Anh cô còn nhớ tôi sao? Sơ Hàn quay mặt đi, hệ thống cái tên NPC này hình như không có nhớ ra tôi thì phải, không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Thanh niên hỏi, cô là Bạch Sơ Hàn, thôi bỏ đi. Rồi anh ấy chỉ vào phía bên kia. Có phải là cô muốn đi vào cái ngõ nhỏ kia không? Sơ Hàn bất ngờ, chính là cái nơi mà lần trước mình đánh nhau với Lâm Mạt. Anh ta thực sự còn nhớ rõ. Rồi cô nói, đi qua chỗ đó sẽ gặp phải người tôi ghét ơi là ghét, nên lúc này tôi tính sẽ không đi qua đó nữa. Lúc này, có phải là anh đã nhìn thấy tôi và Lâm Mạt đánh nhau không? Cậu ý ngớ người, chẳng lẽ kia không phải là một giấc mộng sao? Nhưng mà ngày có gì đó không đúng lắm. Tôi vốn dĩ có thói quen ghi lại nhật ký mỗi ngày, nhưng kể từ khi gặp phải người phụ nữ tên Bạch Sơ Hàn này, thời gian của tôi giống như đã bị quấy rầy. Tôi lại đang lặp lại cái ngày 22 này, điều này sao có thể chứ? Tôi thà tin rằng đó chỉ là một giấc mơ. Sơ Hàn nói, ngày hôm qua chính là ngày hôm nay. Tôi không nằm mơ và anh cũng không nằm mơ, tất cả chỉ là làm lại từ đầu mà thôi. Nếu anh không tin thì đợi lát nữa Lâm Mạt tìm được chỗ này, chính anh sẽ tận mắt nhìn thấy cô ta sẽ nói ra cái gì cho mà xem. Lâm Mạt xuất hiện, Bạch Sơ Hàn, sao cô lại ở đây vậy? Anh Thận đâu? Cậu ta nói, sao có thể chứ? Lâm Mạt chỉ vào cậu ấy hỏi, ông nội này ở đâu ra vậy? Anh ta là gian phu của cô sao? Cậu ấy tức giận, sao lại gọi tôi là gian phu? Cô không thể đổi từ khác được sao? Rốt cuộc là đang xảy ra chuyện gì vậy? Tôi không tin. Cậu ấy giãy giụa. Sơ Hàn, này nhất định chỉ là một giấc mơ. Các người khẳng định đều là giả. Tôi không tin. Sơ Hàn ra hiệu dừng. Hôm nay thực sự là lặp lại tất cả những gì đã xảy ra lần trước. Nguyên nhân thực sự có liên quan đến tôi không biết tại sao anh có thể nhớ được, nhưng nếu tôi không thể hoàn thành nhiệm vụ của mình thì anh sẽ tiếp tục bị lặp lại cái ngày này. Tôi nói vậy anh hiểu không? Đủ. Cậu ấy ôm mặt, ý của cô là tôi đang mắc kẹt vào vòng tuần hoàn thời gian là vì cô sao? Sơ Hàn đứng suy tư, cũng không sai lắm với cái ý của anh, đây là một trò chơi gài bẫy được chưa? Lâm Mạt kêu, Bạch Sơ Hàn, rốt cuộc thì cô có nghe tôi nói không vậy? Anh Thận đâu? Sơ Hàn chỉ mặt Lâm Mạt, nhiệm vụ của tôi cũng bao gồm việc phải làm hòa với người phụ nữ này nữa nè, nhưng coi bộ tình hình này là không có khả năng làm hòa được rồi nè. Nếu như vậy tôi sẽ cho anh được tận mắt nhìn thấy thời gian quay trở lại như thế nào nha. Cô ấy giơ tay cao, có tiếng chuông báo thức. Sơ Hàn tỉnh dậy, có lẽ hệ thống cũng không thể nào dự đoán được cái tên NPC này, có lẽ đây sẽ là một cơ hội cho mình, vừa rồi đã để cho anh ta tận mắt trải qua một lần trọng sinh. Nếu anh ta vẫn còn có ký ức như vậy thì, rồi cô lại tới bàn make up, nó không phải là dễ dàng để tìm một đồng minh có thể hiểu được chính mình, tôi phải kết đồng minh với anh ta.
Nhưng mà hiện tại Mạc Hành Thận đang ở bên ngoài cửa, xem ra trước tiên phải ổn định anh ta, sau đó tìm cơ hội chuồn lẹ. Cô hé cửa ra, NPC đứng đó, là anh, sao lại là anh? Rồi cậu ấy nắm tay cô, đi tới đây với tôi. Sơ Hàn bước vào phòng hắn thì ngạc nhiên, hóa ra chúng ta là hàng xóm, nơi ở của Tống Càn, cứ ngồi thoải mái. Sơ Hàn nhìn mấy tờ giấy dán trên tường, anh là cảnh sát sao? Tống Càn nói, đó là trước kia. Vậy bây giờ anh làm gì? Thám tử, vậy anh đang tiếp tục làm nhiệm vụ theo dõi tôi ư? Tống Càn nói. Vòng tới vòng lui là tránh không khỏi vấn đề này của cô. Sơ Hàn sang gần giả bộ làm thân, anh thấy đấy, cả hai chúng ta đã cùng nhau trải qua những điều khó tin như vậy. Mối quan hệ này không phải là tiến thêm một bước nữa sao? Chúng ta có nên thẳng thắn hơn với nhau không? Tống Càn thở dài, mẹ của Mạc Hành Thận, mẹ chồng tương lai của cô. Sơ Hàn nói, hóa ra là Mạc phu nhân à? Rồi cô giơ tay ra, hợp tác vui vẻ nha, đồng minh của tôi. Tống Càn suy nghĩ, từ khi nào mà chúng ta lại có mối quan hệ hợp tác vậy? Sơ Hàn với ánh mắt mong chờ, anh chủ động tới tìm tôi. Chẳng lẽ không phải là muốn cùng tôi hợp tác sao? Muốn hợp tác cũng không phải không thể, nhưng có một số việc tôi cũng rất muốn biết rõ ràng, nhiệm vụ mà cô đã đề cập đến là gì? Tại sao chúng ta lại rơi vào một vòng lặp lại của thời gian? Sơ Hàn cũng vui vẻ, để thể hiện sự chân thành của mình tôi hứa sẽ kể cho anh tất cả những gì tôi biết. Nhưng những chuyện này cũng không phải chỉ cần nói 2-3 câu là xong, chi bằng chúng ta hãy bắt đầu từ việc tự giới thiệu bản thân trước đi. Tống Càn đồng ý, được chứ? Tôi là Tống Càn, là một thám tử, hiện đang theo dõi điều tra hành tung của cô, là một tên bát bát, là một người rất chi là rảnh rỗi. Tống Càn nhìn chằm chằm cô, nếu tôi nhớ không lầm, tên cô là Bạch Sơ Hàn mới đúng. Sơ Hàn nói, anh có thấy ngoài ngoại hình của tôi ra thì có điểm nào tương tự với Bạch Sơ Hàn mà anh đang điều tra không? Tống Càn nghĩ lại, quả thật, Bạch Sơ Hàn mà tôi biết là người rất chi là xứng với danh nghĩa thục nữ, nhưng còn người trước mặt này, chẳng lẽ nói cô là linh hồn xuyên không trong tiểu thuyết, cô đến từ thế giới song song sao? Sơ Hàn, ngưng, làm ơn đi, động não một chút, nhưng mà cũng hơi đúng á, tôi đến thế giới này trở thành Bạch Sơ Hàn, có nhiệm vụ phải hoàn thành mới có thể trở về, hệ thống là phương tiện xuất bản nhiệm vụ cho tôi. Nếu nhiệm vụ thất bại nó sẽ có cách để giữ cho chúng ta ở lại mãi mãi vào ngày 22 này. Tống Càn hỏi, hệ thống nhiệm vụ, thời gian tuần hoàn. Mặc dù không thể tưởng tượng được hết, nhưng vẫn cảm thấy, có phải là cô đang còn bí mật nào khác muốn che giấu tôi hay không? Sơ Hàn ngồi ghế cười lớn. Thanh niên này coi bộ khó chơi hơn Mạc Hành Thận rồi. Đại ca à, anh cũng nói chuyện này rất không thể tưởng tượng nổi mà, tôi cũng chỉ là một người bình thường mà thôi. Nếu không nghĩ cách hoàn thành nhiệm vụ thì chúng ta lại phải lặp lại thời gian một lần nữa đấy. Được thôi, tôi đồng ý liên minh. Sau đó hai người bắt tay nhau hợp tác. Tôi cũng đã gặp qua Mạc Hành Thận rồi, ra thế bề ngoài cũng không thể bắt bẻ được, ở nơi thành phố Lâm Sơn này có vô số nữ nhân mơ ước được là bạn gái của anh ta. Như thế nào tới tay cô thì nó lại trở nên khó khăn như vậy? Sơ Hàn cũng ấp úng, cái này, tình huống của 2 lần trước chính là như vậy đó. Mạc Hành Thận thuộc tính cha nam này, gặp phải lão trung y như chị mà chị không phục thật sự là. Tống Càn vội đẩy cô ra ngoài, không cứu chờ chết đi. Cáo từ. Sơ Hàn thắc mắc, anh vừa mới nói là đồng minh rồi, mà sao giờ trở mặt nhanh như lật bánh tráng vậy? Tống Càn trao mặt, chút nhiệm vụ như vậy mà cô đã thất bại 2 lần rồi, tôi sẽ không bao giờ làm việc với một người phụ nữ ngu ngốc như cô đâu. Nhưng nếu tôi không thể vượt qua, thì anh cũng phải tiếp tục lặp lại ngày này, anh không sợ điều đó sao? Tống Càn tự tin, theo kinh nghiệm bình thường của tôi, gặp phải loại tính cách không thể đột phá này, thì chiến lược thích hợp nhất chính là chiếm lấy tiên cơ, tốc chiến tốc thắng. Sơ Hàn ngạc nhiên, đây có phải là phần mở đầu của phu nhân tích không? Đại ca à, tư duy của anh hoạt động đến mức tôi không theo kịp luôn á. Anh có thể bình thường hơn không? Tống Càn mới nói, ví dụ Mạc Hành Thận tới tìm cô xin tái hợp, cô đừng đợi đến khi anh ta mở miệng mà hãy tự mình tha thứ cho anh ta trước. Còn những chuyện sau đó chẳng phải là đã rất hợp lý rồi sao? Nhưng mà nếu anh ta muốn động tay động chân với tôi thì sao? Vậy thì cô cũng đừng cho anh ta cơ hội động tay động chân. Cứ làm hòa rồi đi ra ngoài hẹn hò bình thường đi. Sau đó cô nói rằng cô muốn có một tình yêu trong sáng. Loại chuyện này cô nhất định phải chiếm được vị trí chủ đạo. Một khi bị động, liền dễ xảy ra chuyện lắm. Sơ Hàn mắt chữ O mồm chữ A, hình như là có chuyện như vậy. Sau đó có tiếng động, là tiếng thang máy. Mạc Hành Thận tới. Sơ Hàn vội chạy đi, việc này không nên chậm trễ. Lần này mình nhất định phải dựa vào sức mạnh để một phát thông quan luôn mới được. Cô chạy tới và dang rộng tay, Thận anh rốt cuộc cũng tới rồi. Tống Càn dụi mắt, được lắm gái, thiếu chút nữa chói mù cả mắt rồi. Hành Thận nắm lấy tay cô. Sơ Hàn, em không giận anh nữa hả? Sơ Hàn nhẹ nhàng, em biết tình cảm của anh đối với em, ngày đó em quá xúc động, em cũng có phần sai. Rồi hai người ôm lấy nhau, là anh không tốt, là anh không xử lý tốt mối quan hệ với cô ấy, để cho cô ấy sinh ra tâm tư không nên có. Em yên tâm đi, sau này anh sẽ không để cho em phải chịu ủy khuất nữa đâu, tất nhiên là em tin anh rồi. Hệ thống báo, tin, chúc mừng đã cùng Mạc Hành Thận tái hợp, cộng 50 điểm, nhớ cố gắng phát huy nhe hơm. Sơ Hàn xong chuyện rồi quay người đi, em hơi buồn, anh đưa em ra ngoài đi dạo chút, em muốn đi đâu? Anh đưa em đi. Sơ Hàn vẻ dễ thương,
Đâu cũng được, miễn đi là được. Cô bấm nút thang máy. Lâm Mặt hẳn là đã đi theo Mạc Hành Thận đến khu này rồi. Hành Thận chống một tay vào tường ép Sơ Hàn. Ôi trời chúa ơi, bầu không khí khó xử này thật ngột ngạt. Được một người đàn ông thâm tình chân thành nhìn, sao lại khó chịu như vậy nhỉ? Rồi Sơ Hàn cố gượng hỏi chuyện. Thận, gần đây anh đang làm cái gì dạ? Để kiếm gì nói cho anh ta đừng nhìn mình. Hành Thận ghé sát vào cô. Ngoại trừ chuyện công ty anh chỉ toàn suy nghĩ về em thôi. Ta sắp nhẫn nại đến cực hạn rồi. Tầng 1 còn chưa tới nữa sao? Sau đó cũng có tiếng mở cửa. Sơ Hàn lao ra ngay. Hôm nay trời đẹp quá, có gió mát nữa, đi dạo là cực cool. Hành Thận ôm lấy eo cô. Sơ Hàn, hoa hải đường trong nhà anh đã nở rộ, em có muốn đi xem không? Vào mùa xuân chúng ta đã trồng cùng nhau. Bây giờ nó nở rất đẹp, chỉ thiếu một người đi cùng anh để ngắm thôi. Được, em cũng muốn đi xem nó như thế nào rồi. Bộ não tình yêu của đàn ông khủng hơn phụ nữ mà. Sơ Hàn rớt nước mắt, thì ra nữ chính của những bộ phim ngôn tình không phải là dễ chịu như vậy. Lâm Mạt đứng từ xa nhìn. Anh Thận, Mạt Nhi sao em ở đây? Em lo lắng cho anh. Thấy Hành Thận khoác vai Sơ Hàn, cô ta lườm ngác. Anh Thận, hai người làm hòa rồi sao? Em đi theo làm gì? Chuyện của bọn anh không cần em phải nhọc lòng. Rồi Lâm Mạt ôm lấy Sơ Hàn. Chị Sơ Hàn, lần trước là em không đúng, đã làm cho chị hiểu lầm anh Thận. Chị yên tâm, lần sau em sẽ không làm như vậy nữa đâu. Chị tha thứ cho em chứ? Lợi hai chỉ một chữ thôi, tuyệt. Sơ Hàn cũng vui vẻ. Em tuổi còn nhỏ không hiểu chuyện, chị có thể hiểu được. Vậy cái này coi như là chị đã tha thứ cho em rồi hen. Sơ Hàn nghĩ trong bụng. Lần này tôi nhất định phải tìm lại vị trí của mình với tư cách là nữ chính mới được. Lâm Mạt, hãy bắt đầu màn trình diễn của cô đi. Hành Thận khoác vai Sơ Hàn. Đi nào, chúng ta cùng đi ngắm hoa hải đường. Đợi em với. Lâm Mạt theo sau. Em cũng muốn đi xem. Anh Thận đưa em đi cùng được không? Hành Thận có vẻ bị mềm lòng. Này, Sơ Hàn đi trước. Thận, nếu Lâm Mạt đã muốn đi thì cho em ấy cùng đi. Chị Sơ Hàn thật tốt, em thích nhất là hoa hải đường. Cô ta đang giả vờ bình tĩnh sao? Hành Thận mở cửa xe. Sơ Hàn mời. Nhưng Lâm Mạt đã leo lên trước. Chị Sơ Hàn, chị không để bụng nếu em ngồi chỗ này chứ? Hành Thận ngạc nhiên. Mạt Nhi sao em lại không? Sơ Hàn cũng thản nhiên, rồi kéo lưng Hành Thận. Mạt Nhi tuổi còn nhỏ, em ấy muốn ngồi thì cho em ấy ngồi đó đi. Mấy chuyện nhỏ này em không để ý. Hành Thận ôm lấy cô. Vẫn là Sơ Hàn của anh tinh ý nhất, em đâu có tốt như anh nói. Lâm Mạt nhìn thấy hai người thân mật tức giận, hồ ly tinh buông chân cô ra. Nữ phụ tức giận bắt đầu từng chút một. Ngồi trên xe, Lâm Mạt bắt chuyện. Anh Thận, nhìn xem, hướng này là trường đua ngựa chúng ta thường đến năm tốt nghiệp. Anh còn nhớ dạy em đua ngựa không? Tất nhiên, Mạt Nhi rất thông minh, học một lần đã biết. Vậy chúng ta còn đi du lịch cùng nhau và đi qua nơi này. Chỉ muốn nói rằng Lâm Mạt cô ta mới là thanh mai trúc mã, mà Bạch Sơ Hàn cũng chỉ là một tiểu tam thấp hèn, có thể xứng với Mạc Hành Thận sao? Xem tôi chị cô thế nào? Sơ Hàn bỗng nhiên kêu lên. Em sao vậy Sơ Hàn? Sơ Hàn ngồi sau nói. Thận, em không biết trước đây anh có nhiều chuyện như vậy, thật đáng tiếc. Hành Thận nói. Quá khứ đã qua rồi, tương lai chúng ta có thể tạo ra vô số kỷ niệm đẹp của riêng chúng ta. Lâm Mạt ngồi bên tức giận. Đáng ghét, không dễ gì mới làm anh Thận vui trở lại, chốc lát đã bị câu nói này đả kích. Mình tuyệt đối không thể nhận thua. Sau khi tới nơi, Sơ Hàn, anh đỡ em xuống xe. Cảm ơn. Lâm Mạt vẫn ngồi bên ghế lái phụ. Thận ca ca, sao anh không đỡ em xuống xe? Hành Thận thắc mắc. Đứa trẻ này bình thường rất ngoan, sao hôm nay luôn gây rối như vậy? Em có tay có chân, tự mình xuống xe không được sao? Rồi cô ta giãy giụa. Bạch Sơ Hàn cũng có chân có tay, dựa vào đâu đỡ chị ấy mà không đỡ em? Sơ Hàn nói. Thận, anh vẫn nên đỡ Lâm Mạt xuống đi. Tính khí của trẻ con không thể không để ý, tính khí của trẻ con cũng thể quen được. Sơ Hàn đương nhiên khác với em. Cùng một lời anh không muốn nhắc lại 3 lần. Tự mình xuống xe. Rồi Lâm Mạt chạy xuống. Anh Thận, em chỉ đùa thôi mà, anh đừng hung dữ với em như vậy. Chúng ta vẫn nên đi xem hoa hải đường trước đi. Sơ Hàn, chúng ta đi thôi. Sơ Hàn ánh mắt khiêu khích. Mình không thể để Lâm Mạt yên phận nhanh như vậy được. Lâm Mạt tối sầm mặt. Người phụ nữ này giả vờ yếu đuối, tôi nhất định sẽ vạch trần cô. Thận ca ca, anh đợi em với. Tống Càn ngồi chờ sốt ruột. Đã 5 giờ chiều rồi, sao một tin nhắn cũng không có? Nhắn tin không trả lời, gọi điện không nhấc máy. Không lẽ lại gặp khó khăn gì đấy rồi? Sau đó có tiếng mở cửa. Cuối cùng cũng về rồi. Nhiệm vụ thông qua chưa? Sơ Hàn bê hộp lớn. Tôi sắp chết đói rồi, chỗ anh có gì ăn không? Hả, rốt cuộc mọi chuyện thế nào? Rồi cô ấy vứt đống đồ sang cho Tống Càn. Này, đống đồ này là đồ bổ Mạc Hành Thận mua. Tống Càn lôi ra đọc. Bổ huyết điều kinh, bồi bổ làm đẹp. Chỗ tôi chắc cũng chả có nhiều đồ bổ cho cô ăn. Ai à? Ai muốn ăn đồ bổ chứ? Tôi muốn ăn lẩu cơ. Tống Càn đặt cốc nước xuống bàn. Thời bát bát, đây là phòng của tôi. Hết tình huống ngày hôm nay, mời cô yên ả ra khỏi chỗ này được không? Sơ Hàn ngồi trên ghế. Được rồi. Trong ấn tượng của Mạc Hành Thận, Lâm Mạt luôn là một người thông minh, ngoan ngoãn nghe lời. Lâm Mạt cũng tự mình giả tạo thuận theo sở thích, phong cách ăn mặc cũng cố tình bắt chước Bạch Sơ Hàn. Chúng tôi đến biệt thự của Mạc Hành Thận, vì để tôi biết khó mà lui. Lâm Mạt gạt Mạc Hành Thận và cuối cùng xé bỏ mặt nạ. Lâm Mạt cho mặt nói, anh Thận sớm muộn gì cũng là của tôi. Cô tưởng dựa vào gia cảnh của cô, Mạc phu nhân sẽ cho cô bước vào cửa sao?
Chim sẻ mãi là chim sẻ, chung quy cũng không thể bay lên trời thành phượng hoàng, nhưng cô lấy lại thành như vậy, tôi là người duy nhất trong tim anh Thận. Lâm Mặt nghe xong câu này, chỉ số thịnh nộ của cô tăng tới 99%, trước đây từng mắng một lần, nên tôi rất có kinh nghiệm để kích thích cơn thịnh nộ của Lâm Mặt đến mức cao nhất. Mạc Hành Thận đang đến, nắm lấy cơ hội, Lâm Mặt đẩy Sơ Hàn trượt chân xuống cầu thang, "Sơ Hàn, Hành Thận tới đỡ lấy cô." Bây giờ hình tượng của Lâm Mặt trong lòng Mạc Hành Thận đã giảm mạnh. Và khi Mạc Hành Thận biết Lâm Mặt lén lút thái độ với Bạch Sơ Hàn, nó khiến anh ta cảm thấy áy náy đau lòng. "Lâm Mặt, anh Thận, xin lỗi, được rồi. Nhiệm vụ hôm nay hoàn thành tốt đẹp, cảm ơn ly nước của anh." Tống Càn vuốt tóc hỏi, "Vừa nãy không phải cô bảo muốn ăn lẩu sao?" "Đúng vậy, anh muốn mời à, dù sao cô cũng vất vả một ngày tôi." Sơ Hàn ngạc nhiên nhìn Tống Càn hình ảnh mờ ảo, "Này Tống Càn, làm sao anh?" "Thời Bát Bát." Sơ Hàn ngã xuống. "Thời Bát Bát." Tống Càn vội chạy đến lo lắng khi Sơ Hàn ngất đi. Trong không gian hệ thống, Bạch Sơ Hàn bước đi, "Chuyện gì thế này?" Màn hình tối, không dễ gì lúc mình yêu cầu Tống Càn nâng cấp cốc nước thành nồi lẩu, hệ thống trò chơi bị sập rồi sao? Trên màn hình hiện lên, hệ thống này rất hoàn hảo. Tuy nhiên do thể lực của Bạch Sơ Hàn chỉ có 5, không thể dày vò, đã rơi vào trạng thái hôn mê, thời gian hôn mê ước tính từ 1 đến 6 giờ. Bạch Sơ Hàn ngạc nhiên, "Cái gì? 6 giờ, nồi lẩu sẽ bị nguội đó, có cách nào thức tỉnh tôi ngay lập tức không?" "Cái này rất dễ. Ưu đãi hôm nay đổi 10 điểm tích lũy lấy 2 điểm thể năng." "Khái niệm 2 điểm thể năng là gì? Có đấm được Mạc Hành Thận không? Nếu còn dám động vào tôi nữa, tôi sẽ he he." Bạch Sơ Hàn trong bộ đồ cường lực giơ cú đấm, khuyên cô nên đổi toàn bộ điểm tích lũy nhé. Sơ Hàn sau đó bấm đổi, "Được rồi, trước hết cứ nói 2 điểm thế năng." Dinh, chỉ số thể năng đang giao. Sơ Hàn sau đó mở mắt tỉnh dậy. Tống Càn đang ẵm cô lên, "Cô tỉnh rồi." "Tôi." Hai người chạm mặt nhau quá gần, Sơ Hàn hét lên quỷ. Tống Càn buông tay làm cô ấy ngã xuống. "Cô đừng độc ác như vậy chứ, tôi chỉ đặt cô lên giường nghỉ thôi mà cô đã bao giờ thấy con ma đẹp trai như tôi chưa?" Sơ Hàn gãi đầu, "Ngại quá, ai bảo anh đến gần như vậy, dù đẹp trai đến gần mấy cũng sợ gương gấp 800 lần, hơn nữa giá trị nhan sắc của anh cũng không bị ảnh hưởng, yên tâm." Không ngờ điểm thể năng này lại mạnh mẽ thế, Tống Càn nói, "Còn không phải vì đột nhiên cô ngất xỉu, giờ cô không sao cả rồi chứ?" Sơ Hàn đi loạng choạng, "A đầu tôi đâu nên bị hạ đường huyết, nếu có thể mau chóng ăn lẩu tôi sẽ không sao cả, đừng diễn nữa, tôi không phải Mạc Hành Thận nổi hết da gà rồi." Sau đó Tống Càn đi vào phòng bếp, hứa với cô nồi lẩu không thể không ngon, cứ chờ ở đấy. Anh ấy vừa lau bát đĩa vừa nghĩ, vừa nãy vẫn còn không chịu được, trong nháy mắt đã khỏe như vâm rồi. Sức khỏe mạnh lại còn lớn như vậy, nhưng nhìn như vậy, Thời Bát Bát quả thực một chút cũng không giống Bạch Sơ Hàn mà mình đã điều tra, nhưng ngoài vỏ bọc Bạch Sơ Hàn, thân phận cô ấy là gì, những nhiệm vụ kia đến từ đâu, ai, mỗi khi thất bại mình sẽ phải khởi động lại một vòng thời gian tuần hoàn, cũng may mình đây là một thám tử có trái tim mạnh mẽ, khả năng tiếp nhận cứng cỏi, có thời gian thì vẫn nên điều tra một chút về thời gian Bát Bát này, không thể cứ bị dắt mũi hoài như này được. Sơ Hàn ngồi trước nồi lẩu, "Cảm ơn thám tử Tống đã chiêu đãi." He he, sau đó có tiếng chuông điện thoại, theo tình tiết tiểu thuyết, mẹ của Mạc Hành Thận sắp xuất hiện rồi chứ. Cuộc gọi này, sau đó cô bắt máy, "Xin chào, ai vậy?" "Xin chào Bạch tiểu thư, đây là biệt thự Mạc gia. Phu nhân chúng tôi muốn mời cô ngày mai đến một chuyến, mong cô không từ chối, hệ thống mới đã đến, thông qua nhiệm vụ mẹ chồng con dâu. Thông qua nhiệm vụ mẹ chồng con dâu được thưởng 200 điểm tích lũy, thất bại trừ 200 điểm tích lũy." Sơ Hàn nói với Tống Càn, quả nhiên cái gì? "Đừng nói với tôi đây là nhiệm vụ mới của cô chứ?" Sơ Hàn nghĩ trong bụng với khuôn mặt độc ác, "Chúc mừng đoán đúng, quan hệ mẹ chồng con dâu là vấn đề na giải nghìn đời." Tống Càn hỏi, "Cô là đi giết người hay là đi lấy lòng Mạc phu nhân vậy?" "Đương nhiên là giết, bốc đồng là ma quỷ." Cô bình tĩnh. Sơ Hàn cầm con dao trên tay lại tươi cười, "Đùa thôi, đương nhiên là đi lấy lòng Mạc phu nhân rồi, biết người biết ta trăm trận trăm thắng, cho nên tư liệu về Mạc phu nhân." Tống Càn lấy hai tay ôm lấy cơ thể, "Tôi có phẩm đức nghề nghiệp, có thể nói cho cô, Mạc phu nhân là người nhờ tôi điều tra cô, đã là gián điệp rồi." "À thế anh lấy lòng gián điệp đi, đợi tôi thất bại rồi thì làm lại tất cả đi." Rồi cô ấy bỏ đi. Tống Càn giơ tay lên, "Đứng lại, cô nói đúng, cuộc sống chính là không ngừng đột phá, cho nên tôi quyết định vì cô đột phá một lần mật thám." Sơ Hàn quay lại nói, "Tôi nói rồi mà." Rồi lại ngồi xuống bàn ăn. Tống Càn lấy cuốn tư liệu ra, "Chính là như vậy, thói quen sở thích của Mạc phu nhân tôi đều nói cho cô rồi. Cô đừng làm hỏng, tôi là nạn nhân, tôi không muốn bị cô làm liên lụy mà lặp lại ngày hôm nay, nếu đã là đồng minh rồi, làm gì có chuyện liên lụy hay không, một chút đồng cảm cũng không có. Muốn tôi lấy lòng Mạc phu nhân còn khó hơn lên trời." Tống Càn giơ chiếc dây chuyền ra, "Này nhìn khuôn mặt của đồng minh, cái này cho cô, cái này bộ định vị sắn. Vạn sang phải có thể kết nối với điện thoại của tôi, nếu cô gặp chuyện gì bất cứ lúc nào cũng có thể liên lạc với tôi, chúng ta liên thủ, chắc chắn có thể làm xong việc Mạc phu nhân." Không ngờ lần đầu tiên mình tặng quà cho con gái vậy mà lại trong hoàn cảnh như này. Sơ Hàn nhìn dây chuyền, "Vầng trăng sáng khuyết sáng bạc này hợp với tôi, cảm ơn, tôi đeo vào rất đẹp đúng không?" "Đúng là hời cho cô rồi, tôi là nữ chính, không hời cho tôi thì hời cho ai."
đi đây, nghỉ ngơi dưỡng sức ngày mai chiến đấu với mẹ chồng. Đêm khuya Sơ Hàn ngồi trong phòng, nói chuyện qua chiếc dây chuyền, ngủ thôi đừng nhớ Tống Càn nữa, không ngừng suy nghĩ về cậu ta. Cô sắp chết rồi, ai nhớ cậu ta. Tôi thấy kỳ lạ, NPC sao lại có thể cùng tôi nhớ cùng một hồi ức. Cô cứ việc làm tốt nhiệm vụ của cô, không cần nghĩ đến những thứ khác, nhưng trong bản gốc của tiểu thuyết không có việc này. Tôi sợ nó sẽ ảnh hưởng đến nhiệm vụ của tôi, không thì cậu điều tra tôi sẽ không ngủ. Cha, cô mau ngủ đi. Hợp tác vui vẻ. Ngày hôm sau biệt thự Mạc gia, Mạc phu nhân đang ngồi cùng với Lâm Mạt, chỉ là một họa sĩ minh họa nhỏ làm trong công ty con chúng ta, vẫn muốn dựa vào khuôn mặt dụ dỗ Thận Nhi nhà ta, đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Bác gái, con không phải lo, vị trí con dâu nhà họ Mạc này chỉ có con là luôn hợp ý bác. Có bước chân vào, bác gái chị Sơ Hàn đến rồi, chị ấy đúng là được anh Thận yêu thích. Chúng ta không thể thất lễ với chị ấy, để chị ấy ngồi xuống trước, rồi ra lệnh cho quản gia. Đúng rồi, cậu đi pha cho chị Sơ Hàn một ấm trà đến đây. Sơ Hàn đứng trước cửa, ép dạ cầu toàn gì đó. Bạch Sơ Hàn này đã thử qua một lần, thôi không ăn chay. Lâm tiểu thư khách sáo rồi, không biết Mạc phu nhân tìm tôi có việc gì. Mạc phu nhân hỏi, nghe nói cô đang cùng con trai tôi qua lại, nhà nghèo quả nhiên không có lễ nghĩa, vốn dĩ ban đầu muốn gạt bỏ cô ta, cuối cùng chính mình lại ngồi xuống. Sơ Hàn ngồi vắt chéo chân, đúng, vốn dĩ đã chia tay rồi, nhưng là anh ta nói không thể rời xa tôi, cầu xin tôi ở bên anh ta, có thể anh ta thích tôi ở điểm này, người khác muốn chia rẽ cũng vô dụng, em nói có phải không Mạt Nhi? Lâm Mạt tức giận, chị nói cái gì chứ? Mạc phu nhân cười khỉnh, hạ ý cô là con tôi dây dưa với cô, đừng tưởng người như cô có thể bước vào cửa lớn Mạc gia. Cô chẳng qua chỉ là đồ chơi mà thằng bé tạm thời thấy hứng thú thôi, dùng chán rồi thì sẽ vứt bỏ. Sơ Hàn cười, tôi cũng không có ý định vào cửa nhà mấy người, rõ ràng là mấy người mời tôi đến. Mạc phu nhân đập bàn, hỗn xược, bác gái xin bác bớt giận. Hỗn xược ư? Mạc phu nhân, nên tôn trọng lẫn nhau, thái độ của bà như thế nào thì thái độ của tôi như thế đó, nếu bà cũng cho rằng tôi là đồ chơi không lâu sau sẽ bị vứt bỏ, cần gì phải hao phí tâm ý mời tôi đến đây, lại nói, chuyện tình cảm ấy mà, càng ngăn cách thì lại càng muốn ở bên nhau. Bà thuận theo ý anh ta, biết đâu một ngày chúng tôi vì trục trặc tình cảm mà chia tay trong hòa bình thì sao, nhưng nếu bà không muốn ở bên anh ta một giây phút nào, hay là như vậy đi, đưa tôi 300 triệu. Hai người đó nghe xong thì há hốc mồm, bà đưa tôi 300 triệu, tôi sẽ lập tức chia tay anh ta, trốn thật xa để anh ta không bao giờ tìm thấy tôi nữa, bà thấy thế nào? Mạc phu nhân tức giận quát lớn chỉ trỏ mặt. 300 triệu, câu này cô cũng đã nói ra sao? Thực sự đưa cho cô rồi, tôi cũng sợ cô không có mệnh để tiêu. Sơ Hàn bịt hai lỗ tai, có mệnh để tiêu hay không? Bà đưa cho tôi thử xem, có được hay không là biết. Mạc phu nhân chắc chắn sẽ không đưa cho mình số tiền này. Sư tử mở miệng lớn chẳng qua là buộc bà ta chọn ra phương án trước, không ngăn cản mình cùng Mạc Hành Thận phát triển. Rồi bà ấy vỗ tay, rất tốt, tôi muốn xem những thủ đoạn vụng về của cô có thể mê hoặc con trai tôi trong bao lâu rồi. Người giúp việc ra nói, Bạch tiểu thư phòng đã chuẩn bị xong, mời đi theo tôi. Sơ Hàn bất ngờ, không phải chứ, mình đã chọc tức bà ta đến mức đó mà vẫn còn muốn mình ở lại đây, chẳng lẽ lại là có biện pháp hành hạ khác sao? Mình một chút cũng không muốn ở lại Mạt gia có được không? Lâm Mạt nắm chặt tay, mình lấy lòng Mạt phu nhân chẳng phải là vì có cơ hội được ở riêng với anh Thận, sao lại có thể để Bạch Sơ Hàn quấy rối được chứ? Rồi cầm lấy tay Mạc phu nhân, bác gái tối nay anh Thận về ăn cơm, để cô ta ở lại đây chẳng phải là, bác tự có chừng mực, đỡ bác lên lầu đi. Vâng, Bạch Sơ Hàn, tôi nhắc nhở cô, làm dâu nhà chúng tôi không dễ đâu, đừng tưởng tôi nhìn không thấu thủ đoạn của cô. 300 triệu chẳng qua là mượn cớ để tôi chấp nhận cô, tôi sẽ không vì một món đồ chơi mà làm mất đi sự hòa hợp với con trai tôi. Nó thích cô, tôi tác hợp, đợi nó nhìn rõ bộ mặt của cô, tôi sẽ lập tức đuổi cô ra ngoài. Cửa ải hôm nay coi như là cô thoát được. Sơ Hàn hoảng hốt, cửa ải này qua rồi, chỉ là tôi ôm tâm lý thử một lần, đại khái là bắt đầu từ con số 0, như vậy có được không? Nhìn hai người họ rời đi, không thể đơn giản như vậy. Tiến độ mới được một nửa, khởi đầu thuận lợi, sau đó tiếp tục kiên trì, rất nhanh sẽ được thông qua thôi. Tôi đang vượt qua, cậu ở đây vui vẻ cái gì chứ? Tống Càn nói qua dây chuyền, cô không hiểu đâu, đây giống như là xem người khác chơi game, chơi tốt thì tôi xem rất vui, chơi không tốt thì xem muốn chửi bậy. Dừng lại, làm ơn đừng cười bỉ ổi như vậy nữa, tôi muốn đi tận hưởng căn phòng của phu nhân hào môn rồi. Sau đó Sơ Hàn tới nhảy ườn lên giường, Tống Càn mới gọi điện tới, sao rồi, là qua rồi hay chưa? Qua một nửa rồi, qua một nửa rồi, ít nhất là hôm nay anh không cần lo lắng nữa. Bà ta bảo tôi ở đây rồi, ngoài mặt đối với tôi rất tốt, đoán chừng bà ta muốn dùng thủ đoạn khiến tôi và Mạc Hành Thận chia tay. Tốt đấy, ngày mai tôi còn bận những việc khác, không có chuyện gì thì đừng gọi điện cho tôi. Sơ Hàn ném điện thoại, vậy mà đã tắt máy rồi, thân là đồng minh, cũng lạnh nhạt quá. Bây giờ còn có chuyện gì cần thiết hơn chuyện giúp tôi vượt qua cửa tiếp theo? Bận gặp bạn gái sao? Tống Càn gặp một cô gái đang đưa một hộp quà. Thám tử Tống cảm ơn sự giúp đỡ lúc trước, đây là em tự tay làm, tuy không đáng tiền nhưng em đã bỏ rất nhiều tâm ý, hy vọng anh có thể nhận nó. Tống Càn nói, Dư tiểu thư, đều là chuyện nhỏ,
Là tiện tay mà thôi, cô không cần quá để ý, mình không biết xấu hổ sao, sao tai lại nóng như vậy? Là ai mắng mình sau lưng? Dư tiểu thư đưa quà cho anh, xin anh hãy nhận lấy, có lẽ đối với anh là chuyện nhỏ nhưng với em mà nói lại là chuyện lớn, thám tử anh nhận lấy đi. Rồi bỏ chạy. Này, Tống Càn đặt quà xuống, rồi soi gương, khuôn mặt này của mình nhìn thế nào cũng thấy đẹp trai. Ai người quá ưu tú chính là phiền phức như vậy đấy. Rồi nhìn sang bàn làm việc, không đúng, đây không phải là vị trí mình để lúc trước. Ngoài cửa có tiếng bước chân, Dư Kiều Kiều, thế nào lại quay lại rồi? Rồi anh ấy mở cửa phòng ra. Tôi đã nói chỉ là tiện tay mà, nhưng không có một bóng người, không đúng vừa nãy nhất định có người đứng ngoài cửa, là ai đang theo dõi mình, lẽ nào là hắn? Tống Càn nhìn lên tường manh mối phổ thông, vụ án giết người hàng loạt, sát thủ không mặt, ta nhất định sẽ tìm ra người. Hành Thận về tới nhà, Thận Nhi con đã lâu không về đây thăm mẹ rồi, lúc trước kêu con đều không về. Lần này sao về sớm vậy? Nhớ mẹ dĩ nhiên là về rồi. Lâm Mạt chạy ra, anh Thận sau này phải về nhiều hơn. Em thường ở bên bác gái, biết bác gái cũng rất nhớ anh, con cũng chỉ quan tâm đến bác. Hành Thận liếc mắt sang Sơ Hàn đang đứng sau, nào Thận Nhi, con ngồi cạnh mẹ đi. Sơ Hàn nghĩ bụng, quả nhiên sẽ giao oai phủ đầu. Hành Thận nói, mẹ đây là bạn gái của con, Bạch Sơ Hàn, mẹ biết, đã gặp qua rồi, hôm nay không nói chuyện mất hứng. Chúng ta ăn cơm trước đi, lâu rồi gia đình mình không ở bên nhau, cô cũng ngồi đi, người có tiền thật biết chơi. Cái bàn lớn như vậy mà ba người lại chen chúc một chỗ. Lâm Mạt gắp thức ăn, anh Thận đây là món anh thích ăn nhất, nhưng Hành Thận không thèm nhìn. Thực ra Sơ Hàn luôn nói với con phải đến thăm hỏi mẹ, không ngờ mẹ lại trực tiếp bảo Sơ Hàn đến nhà rồi, xem ra mẹ và Sơ Hàn thực sự là tâm linh tương thông. Anh ấy lấy tay gạt bát cơm đi khi được Lâm Mạt gắp thức ăn. Mạc phu nhân nói, thế giới này làm gì có chuyện tâm linh tương thông, mẫu tử liền tâm ngược lại thì có. Đáng tiếc hiện tại con lòng đã có chủ, mẹ cũng không thể mong chờ con quan tâm giống như trước kia nữa, không đem một thân già như mẹ tức giận đến đi đời nhà ma đã là không tệ rồi. Sao có thể chứ, nếu mẹ đã không khỏe thì ăn cơm xong con đưa Sơ Hàn về, mẹ an tâm ở nhà nghỉ ngơi, chúng con không quấy rầy mẹ nữa. Ai, hôm nay vừa nghe nói mẹ phái người đến tìm Sơ Hàn, mình nhanh chóng chạy về, xem ra bà ấy lúc này vẫn chưa chấp nhận Sơ Hàn. Mạc phu nhân ẩn ý, trong nhà rộng nuôi thêm một người nhàn rỗi vẫn được, nếu đã là người con chọn, tuy mẹ không thích cũng sẽ thử tiếp nhận, bây giờ mẹ cho các con cơ hội ở bên nhau. Nếu con không nguyện ý thì bỏ đi. Hành Thận vui mừng, mẹ nói thật sao, mẹ đã bao giờ đùa con chưa? Cảm ơn mẹ. Sơ Hàn thật ra rất hy vọng mẹ có thể chấp nhận cô ấy, phải không Sơ Hàn? Sơ Hàn cười giả dối, đương nhiên rồi, sự tình khác thường tất có quỷ. Mạc phu nhân trăm phương ngàn kế giữ mình lại, nhất định là đang tìm cách đối phó mình. Hành Thận đưa Sơ Hàn về phòng. Sơ Hàn đừng nghĩ nhiều nữa, em yên tâm, mẹ anh ngoài mặt hung dữ nhưng thật ra rất dịu dàng, nếu mẹ đã nói cho chúng ta một cơ hội, vậy chứng tỏ là có hy vọng, vì tương lai của chúng ta em nhất định phải biểu hiện thật tốt. Sơ Hàn mặt lại ủ rũ, em cảm thấy Lâm Mạt em ấy nói xấu em không ít, để phu nhân có chút hiểu nhầm em, hay là anh tìm cơ hội giải thích rõ ràng với bà ấy, hiện tại mẹ anh cảm thấy anh bị mê muội tâm trí. Hơn nữa bà nhìn Lâm Mạt từ nhỏ đến lớn thích còn không kịp, chỉ sợ là anh nói gì bà cũng không tin, lương thiện như em, thời gian dài hơn bà ấy sẽ thấy được em tốt như thế nào. Sơ Hàn nổi nóng, biết là để người khác cố gắng, nhưng chính mình lại không thể kiên cường vì có anh làm chỗ dựa, giống như đánh người nhưng phải duy trì nụ cười. Hành Thận ôm cô vào lòng, được rồi đừng lo lắng nữa, tối nay anh sẽ ở ngay cạnh em. Ngủ ngon, ngủ ngon. Sau đó cô đóng cửa lại. Mạc Hành Thận quả thực đau đầu vì mắc kẹt giữa mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu. Lớn lên đẹp trai cũng uổng, ôi không dựa được Mạc Hành Thận, độ khó qua cửa mẹ chồng nàng dâu lớn hơn không ít, cũng không biết Mạc phu nhân có âm mưu gì nữa. Cô đưa dây chuyền lên, hỏi Tống Càn là được rồi. Tống Càn hiện tại tôi cảm thấy không ổn, Mạc phu nhân khẳng định ra chiêu lớn rồi. Anh nhanh nghĩ biện pháp đối phó đi. Tống Càn đang nằm trên giường, trước đây Mạc phu nhân là nhân vật lớn trên thương trường, lần này tuyệt đối là độc chiêu. Bà ta ngoài mặt giả vờ cho cô cơ hội, có được lòng tin của Mạc Hành Thận, như vậy đến lúc nảy sinh bất cứ vấn đề gì đều là cô làm không tốt, không trách được bà ta. Tống Càn cười khi nghĩ tới, anh đừng dọa tôi, vậy làm thế nào để cô có thể thuận lợi gánh tội mà Mạc phu nhân không cần phải chịu trách nhiệm đây? Dùng chính bà ta làm mồi nhử. Sơ Hàn nói, đây có thể là chủ ý của Mạc phu nhân, bà ta muốn làm việc mà tôi không thể ngăn cản được. Tính khả thi của việc quăng nồi hồ bằng không, thế này còn chơi thế nào, chỉ có thể tránh tiếp xúc với bà ta, không để bà ta vu oan cho cô. Tôi lại không vào được Mạc gia, những việc khác tôi cũng bất lực tòng tâm. Sơ Hàn bất lực tắt máy, biết ngay là không trông chờ vào anh được. Sơ Hàn kéo chăn ngủ. Dù gì nhiệm vụ thất bại trở lại ngày 22 cũng đâu phải chỉ có mình, không có gì đáng sợ cả. Tống Càn cũng nằm suy nghĩ, với tính khí của Bát Bát, xem ra phải chuẩn bị cùng cô ấy làm lại lần nữa rồi. Bạch Sơ Hàn thời Bát Bát. Sáng hôm sau, mẹ ơi, Sơ Hàn bật dậy, chết tiệt, vậy mà lại mơ gặp ác mộng suốt một đêm, hiện tại mình cũng quá nhập tâm vào cái trò chơi này. Chắc chắn là cái thế giới này quá chân thực rồi, ra ngoài đi dạo, hít thở không khí là ổn rồi. Lâm Mạt đứng bên ngoài định gõ cửa,
đây là phòng của anh Thận. Sơ Hàn từ phòng bước ra nói làm cô giật bắn mình. Lâm Mặt, cô làm gì ở đây? Tôi không ngủ được nên tùy tiện đi lại trong nhà, còn phải cần báo cáo với một người ngoài như cô sao? Sớm biết cô ở phòng này tôi đã đi đường vòng rồi. Sơ Hàn tới kéo cô ta đi. Đừng, đã lén đi tới đây rồi, không vào xem là không có lợi đâu. Bạch Sơ Hàn, cô đừng quá khoa trương. Đừng tưởng bác Mạc cho cô ở đây là đã chấp nhận cô, bác ấy có biện pháp để đuổi cô ra ngoài, nhưng mà Mạc phu nhân nhất ngôn cửu đỉnh đã nói là cho tôi một cơ hội rồi. Đợi bà ấy chấp nhận, tôi cũng nên chuẩn bị lễ rồi, không bằng cô đến làm phù dâu cho tôi đi, cô thích thanh niên tài tú như thế nào? Đến lúc đó chị dâu sẽ chọn lựa giúp em. Lâm Mặt tan nát khi nghe hôn lễ phù dâu chị dâu, đủ rồi. Đợi bác gái vào bệnh viện rồi, cô hãy đợi anh Thận đuổi đi. Lam Mặt lỡ miệng. Sơ Hàn thắc mắc, bệnh viện ư? Bạch Sơ Hàn tiến gần chất vấn Lâm Mặt, giờ bác gái đi bệnh viện, bà ấy bị ốm sao? Khiến cho cô ta sợ hãi bất giác lùi về sau chối bỏ. Không, không phải. Bạch Sơ Hàn càng tra khảo thêm, phải không? Vậy những gì cô vừa nói nghĩa là gì? Lâm Mặt càng lùi về sau, cuối cùng ầm một cái vào cánh cửa và ngượng ngùng nói, tôi có nói cái gì đâu. Bạch Sơ Hàn sắt đá nhìn cô ta thăm dò, chẳng lẽ vì A Thận không thích cô nên bất bình chửi rủa bác gái. Bỗng cô ta tức giận đẩy một phát thật mạnh về phía Bạch Sơ Hàn, cô nói nhảm, tránh ra. Bạch Sơ Hàn ngơ ngác bị đẩy ngã về sau. Đúng lúc này Mạc Hành Thận bước vào. Anh thất thanh gọi cô. Sơ Hàn và nhanh tay nắm lấy tay cô và đỡ cô, khung cảnh hai người đầy lãng mạn. Anh ôm eo đỡ lấy cô và thăm tình hỏi, em không sao chứ? Còn cô có chút e thẹn đáp, em không sao, cảm ơn anh. A Thận. Bạch Sơ Hàn đắc ý cảm thán, Mạc Hành Thận này cái khác không được, nhưng thiết lập nam chính anh hùng cứu mỹ nhân rất vững vàng. Thấy tình hình không ổn, Lâm Mặt lặng lẽ trốn đi. Mạc Hành Thận cùng liếc mắt một cái và nhỏ nhẹ hỏi Bạch Sơ Hàn, anh vừa nghe thấy tiếng cãi nhau ngoài cửa, là Mặt Nhi sao? Bạch Sơ Hàn bắt đầu tỏ vẻ yếu đuối, em ấy đến tìm anh, vừa hay gặp được em, trong lòng em ấy luôn oán giận em, không cẩn thận nói vài lời ồn ào. Thấy vậy Mạc Hành Thận cũng tỏ ra bực bội nói, cô ấy đúng là ngày càng không có chừng mực. Nắm lấy cơ hội Bạch Sơ hỏi anh với giọng điệu có chút giận dỗi, em ấy thích anh như vậy, anh một chút cũng không động lòng sao? Anh ta đã trúng chiêu ôm chầm lấy cô và bày tỏ, em nói linh tinh gì thế, anh chỉ coi em ấy là em gái, trong lòng anh em là duy nhất, em không tin tấm lòng của anh sao? Cô cười vui vẻ kèm nhưng theo chút ngượng ngùng đẩy anh ra, dĩ nhiên em tin tưởng anh. Thận, bây giờ trời vẫn còn sớm, anh quay về ngủ thêm nhé, hôm nay còn phải đi làm đấy. Đột nhiên anh ta làm hành động cương chiều, dùng tay chạm nhẹ vào sống mũi cô và nói, anh không buồn ngủ, trái lại là em. Tạp chí Đồng Nội nửa tháng nữa là phát hành, em đã chuẩn bị trang bìa chưa? Vẫn thuận lợi chứ? Bạch Sơ ngơ ngác, thầm nghĩ, hả? Tạp chí, trang bìa, bức họa? Cô ngây thơ cho rằng vốn dĩ mình là nữ chính ngôn tình mà vẫn có nghề nghiệp sao? Hệ thống lập tức nhắc nhở, não cô bị hỏng à? Bạch Sơ Hàn là người vẽ tranh minh họa, trực tiếp nộp bản thảo cho Đồng Nội, cô và Mạc Hành Thận biết nhau cũng vì bức họa đó. Cô ngượng ngùng đáp lại, nhất thời không phản ứng kịp không được sao? Ai mà biết tôi đến chơi game thôi mà cũng phải làm việc, có còn thiên lý hay không? Và rồi cô bắt đầu ngồi vào làm việc, còn Mạc Hành Thận ngồi bên cạnh say đắm ngắm nhìn cô. Thấy cô có vẻ làm không thuận lợi, Mạc Hành Thận nhỏ nhẹ hỏi, Sơ Hàn, sao rồi? Em gặp khó khăn gì sao? Bỗng cô đắc ý nảy ra ý tưởng trong đầu, có rồi. Cô e thẹn nói, em đã để tất cả những đồ họa ở nhà rồi, không kịp mang theo. Nếu bây giờ em về lấy, em sợ bác gái sẽ hiểu lầm. Anh ta nhanh chóng lấy điện thoại ra, vui vẻ nói, chuyện này quá đơn giản, anh lập tức cử người tới nhà em mang đến. Cô không ngờ tới, gấp gáp ngăn cản, không cần đâu, Thận, em sẽ nhờ bạn mang đến. Chút chuyện nhỏ này em tự làm được. Thế rồi, anh ta xoa đầu cưng chiều cô rồi rời đi. Được, vậy anh về phòng sửa soạn một chút, lát nữa anh cùng em xuống nhà. Cô ngoan ngoãn nghe lời, vâng. Ở bên này, Tống Càn vẫn còn đang nằm ngủ thì một cuộc điện thoại gọi đến. Anh càng lấy điện thoại nghe trong mơ màng. Alo, bên kia đầu dây nhỏ giọng nói, Tống Càn. Nghe thấy giọng nói của Bạch Sơ Hàn, anh lập tức nhổm dậy, lo lắng hỏi, cô ổn chứ? Mạc phu nhân nhanh như vậy đã động thủ rồi sao? Cô thích thú đáp, đừng căng thẳng, đừng căng thẳng. Vẫn chưa đâu, tôi chỉ nhờ anh mang bảng vẽ tay từ nhà đến. Anh bất lực đạp tay lên trán và mắng mỏ cô, thời bát bát, cô có biết bây giờ là 6 giờ và cô thì đang làm gì không? Cô vui vẻ nói, kìa, chuyện này cũng không cần viện cớ, mời anh đến Mạc gia giúp tôi phân tích tình hình nha, thời gian không chờ ai, chuẩn bị sớm không bao giờ sai, anh cũng không muốn làm lại tất cả đúng không? Nói xong cô trực tiếp cúp máy. Anh cau mày bực bội hét lên, cô thật tàn nhẫn, chờ đã. Ở bên này cô vươn người vui vẻ chúc mừng, lần này có người giúp đỡ đến cổ vũ, cuối cùng cũng có tinh thần rồi. Đúng lúc này Mạc Hành Thận đi tới, thắc mắc hỏi cô, có chuyện gì mà em vui như vậy? Cô ngượng ngùng đáp, em có ý tưởng mới cho bức tranh, nghĩ về nó một lúc và thấy rất hài lòng. Anh hài lòng nâng tay cô lên, tốt đấy, chúng ta đi xuống thôi. Hai người cùng nhau đi xuống cầu thang. Mạc Hành Thận lên tiếng, mẹ, lát nữa có cuộc họp quan trọng, con phải đi trước. Bà ta lạnh nhạt thản nhiên uống tách trà và đáp,
con cứ yên tâm làm việc, còn bạn gái con, ta sẽ giúp con chăm lo cô ấy thật tốt. Rồi bà ta cho Bạch Sơ Hàn một cái liếc nhìn sắt đá khiến cô sợ hãi, ánh mắt này không phải là chăm sóc mình đến chết nhỉ, nhưng vẫn phải ngượng ngùng cảm ơn phu nhân. 15 phút sau, bà ta vẫn chẳng hề để ý đến cô đứng sững ở đó ngượng ngùng nói, Mạc phu nhân, nếu không có việc gì thì cháu xin phép lên trước. Bà ta lúc này mới lên tiếng đe dọa. Thế nào, Thận Nhi vừa đi cô đã không chịu giả vờ lấy lòng tôi nữa rồi. Bạch Sơ Hàn, cô vậy mà không đặt tôi vào mắt rồi. Nghe thấy những lời đó, Bạch Sơ Hàn nhanh chóng liếc nhìn xung quanh, ngượng ngùng nói, thế nào mà, bỗng thấy người giúp việc đứng sau cầm ly trà, cô nhanh chóng đến cầm lấy, để tôi mang cho. Cô cười vui vẻ đưa ly trà cho Mạc phu nhân, bác ăn uống khó khăn, mời bác uống trà ạ. Bà ta nhận lấy, được rồi, nhưng có vẻ không đơn giản như vậy. Quả nhiên, bà ta dùng tay hất nhẹ một cái khiến ly trà đổ ra ngoài, ai dô, nước đổ ào xuống giày cô và ly trà vỡ tan tành. Cô sững sờ khi thấy điều này xảy ra rồi trực tiếp đi lên lầu. Nếu tôi giả vờ lấy lòng mà bà cũng không cảm kích thì đừng trách tôi không ở đây cản mắt bà nữa. Điều này khiến bà ta tức điên, đứng lại, tiếp nhận hay không là việc của tôi. Việc gì nên làm thì cô phải làm, cô được ở lại là cơ hội tôi cho, không thích cũng phải chịu. Nghe thấy những lời này bỗng nhiên cô dừng lại, rồi quay lại khiêu khích. Không đấy, bà làm gì được tôi. Bà ta như bị cô cho tức điên, nắm tay và nghiến răng đe dọa cô, Bạch Sơ Hàn, chỉ cần ta còn sống, đời này cô đừng mong bước vào cửa Mạc gia, nhưng hôm nay ta phải dạy cô quy tắc nói chuyện với bề trên. Rồi bà ta bực bội hét lớn, ta bảo cô dừng thì cô phải dừng, cô xuống đây. Cô chẳng hề quan tâm lè lưỡi lêu lêu khiêu khích bà ta, đừng có lên động thủ với tôi, về già bà có chuyện gì thì tôi không gánh nổi đâu. Bà ta khinh bỉ, nếu tôi có chuyện gì, là cô. Chưa kịp nói hết, bà ta bị vấp chân mà ngã xuống trong sự ngỡ ngàng. Bạch Sơ Hàn cũng lo lắng hét lớn, phu nhân. Cô không dám nhìn, che mặt lại đau khổ, thôi, chuyện này coi như xong. Bỗng nhiên nghe thấy bà ta nhẹ giọng kêu, ai dô, cô mới mở mắt ra và kinh ngạc. Mạc phu nhân ngã xuống đè bẹp Tống Càn sấp mặt dưới đất, trong khi đó bà ta vẫn còn ngơ ngác thốt lên, sàn nhà này sao lại có tính đàn hồi tốt như vậy. Tống Càn bị đè ở dưới thì đau đớn, giấy vẽ và mực viết rơi lả tả trên sàn. Lúc này Bạch Sơ Hàn mới mở mắt ra nhìn thì kinh ngạc hét lên, Tống Càn, anh bực bội kêu cứu. Cô còn ngẩn ra đó làm gì, mau cứu người, xương cốt đều sắp gãy rồi. Trong lòng anh thầm than vãn, đừng xem Mạc phu nhân này gầy nhỏ, khi rớt xuống thật sự lại có thể chua chát như vậy. Lúc này Bạch Sơ Hàn mới vội vàng chạy lại, đến ngay, Mạc phu nhân, con đỡ bác đứng dậy. Bà ta vẫn ngồi ý đó tỏ vẻ không chịu. Đúng lúc này Lâm Mạt xuất hiện tới đỡ Mạc phu nhân dậy, ta hống hách đẩy Bạch Sơ Hàn ra, tránh ra. Bạch Sơ Hàn, chị vừa rồi là muốn hại chết bác gái sao? Bây giờ lại giả bộ đến giúp, ai biết chị lại muốn làm gì? Bạch Sơ Hàn bực bội đáp trả ta, Mạc phu nhân trượt ngã là ngoài ý muốn, cô bớt ở đây đổi trắng thay đen. Huống hồ bạn tôi vì để cứu bác ấy đã lấy thân làm thịt đệm rồi, nếu như tôi muốn hại phu nhân, sao anh ta phải làm như vậy? Sau đó cô nhẹ nhàng đỡ Tống Càn dậy, anh không sao chứ? Giọng điệu anh yếu ớt, cô trông bộ dạng tôi giống không sao à? Cái lưng già yếu của tôi đã chịu đựng quá nhiều. Bỗng cột sống anh kêu rắc một cái, Bạch Sơ Hàn có chút buồn cười. Thật vất vả cho thắt lưng của anh rồi, nhưng ít nhất chúng ta không cần làm lại từ đầu. Bỗng nhiên bà ta chỉ tay vào cô chỉ trích, bạn bè. Bạch Sơ Hàn, bản thân cô thậm chí còn chưa vào cửa lớn cái nhà này, đã tự làm chủ mời người ngoài vào rồi, có phần quá coi thường tôi rồi. Thấy vậy Bạch Sơ Hàn có chút ngây người. Còn Tống Càn bất lực thầm nghĩ, nghiêm túc mà nói tôi chẳng qua là thám tử tư do bà thuê, không tính là người ngoài, nhưng mà ai bảo từ ủy thác đến thanh toán đều là thuộc hạ ra mặt. Chúng ta quả thực chưa từng gặp qua. Bạch Sơ Hàn nhẹ nhàng giải thích, phu nhân hiểu nhầm rồi, là cháu đến gấp quá, đồ cần dùng trong công việc quên mang theo. Thận vốn muốn giúp cháu đi lấy, nhưng cháu không muốn vì chút chuyện nhỏ này mà làm lỡ công việc anh ấy, vậy nên mới nhờ bạn đưa tới giúp. Cô tỏ vẻ vô tội nũng nịu nói, việc này cháu đã cùng Thận thương lượng qua, tuyệt đối không có tự làm chủ, không thể phản bác. Bà ta tức giận nắm chặt tay run run, được lắm, cô thật biết lấy danh nghĩa của Thận Nhi. Đột nhiên bà ta chừng hai mắt như lại có mục đích gì đó, bỗng bà ta khom người ho liên tục, khụ. Lâm Mạt vội vã nói lớn, bác gái, bác làm sao vậy? Bạch Sơ Hàn cũng lo lắng hỏi, Mạc phu nhân, bác không sao chứ? Cô ngơ ngác nói với Tống Càn bên cạnh, sao lúc đầu đang tốt bỗng nhiên bệnh tình chuyển biến xấu, sẽ không phải là bị tôi chọc tức chứ? Bỗng nhiên bà ta ngất xỉu ngã xuống, Lâm Mạt đỡ bà ta hét lớn, bác gái bác tỉnh dậy đi. Bà ta véo nhẹ vào tay cô ta ra hiệu, cô ta trừng mắt kinh ngạc, rồi thầm đắc ý, Bạch Sơ Hàn, tôi xem cô lần này làm sao phủi sạch liên quan. Ta lớn tiếng ra lệnh cho Bạch Sơ Hàn, bác gái phát bệnh rồi, mau vào phòng bác ấy lấy thuốc qua đây, còn đứng đơ ra đấy làm gì? Bạch Sơ Hàn kinh ngạc, tôi đi lấy thuốc sao? Tống Càn quay lại ra lệnh cho người hầu ở sau, không nghe thấy sao, mau đến phòng phu nhân lấy thuốc, chậm trễ ai cũng không gánh nổi trách nhiệm. Cô người hầu sợ hãi ấp úng, tôi. Lâm Mạt thấy có vẻ không ổn, cô ta tìm thấy người trợ giúp thì phiền phức, ta lớn tiếng phẫn nộ chỉ trích, Bạch Sơ Hàn,
Mẹ trong tương lai cô xảy ra bất trắc cần giúp đỡ, cô không tự mình đi lấy còn đợi người khác, cô còn có lương tâm không? Anh Thận để cô ở trong nhà, lẽ nào chính là để bảo cô làm mẹ anh ấy tức chết sao? Bạch Sơ Hàn trực tiếp kéo tay cô người hầu lại. Đến đây, cô phẫn nộ kéo theo người hầu đi lên lầu. Tôi không có chìa khóa phòng phu nhân, cô dẫn tôi đi. Thấy vậy Tống Càn cũng đòi đi theo. Tôi đi cùng cô. Bạch Sơ Hàn thầm nghĩ, bây giờ Mạc phu nhân hôn mê quả thật không phân biệt được thật giả. Bất luận có chuyện gì xảy ra, e rằng cái nồi này cũng phải mang theo. Vậy không bằng cứu người thử, tình trạng sức khỏe bà ấy tốt hơn một chút, cơ hội trở mình của tôi cũng nhiều hơn một chút. Đi đến phòng, Bạch Sơ Hàn bực bội ra lệnh, còn không nhanh tới lấy thuốc. Trên kệ sách có tận 8 lọ thuốc. Cô người hầu run rẩy, đáng sợ quá, rốt cuộc có nên lấy cái lọ Lâm tiểu thư dặn không? Thấy cô ta cứ lướt tay qua lại giữa hai lọ nhãn xanh và vàng chần chừ mãi, Bạch Sơ Hàn hiểu ra mọi chuyện. Được rồi, thì ra mọi người đều biết đó là một cái bẫy, ngay cả người hầu cũng thông đồng với nhau, đều ở đây chơi mình, chỉ đợi mình nhảy xuống. Bạch Sơ Hàn trực tiếp lấy lọ nhãn vàng rồi trừng mắt đe dọa cô ta. Nghe đây bình thường đều là các người hầu hạ phu nhân, tôi không biết phu nhân uống thuốc gì, nhưng các người lại nắm được cực rõ. Thuốc này nếu tôi lấy sai, các người lại trơ mắt nhìn không cản, vậy chính là đồng phạm, đến lúc đó ai cũng không thoát được. Vậy nên cô hãy nghĩ kỹ, là lọ thuốc này sao? Cô ta òa khóc ngập ngừng nói, tôi lấy nhầm rồi. Cô ta lấy lọ nhãn xanh run rẩy đưa cho Bạch Sơ Hàn, là cái này. Thành công lấy được lọ thuốc cô đầy đắc ý. Tống Càn cũng khen ngợi cô, làm tốt lắm. Tại phòng khách, Mạc phu nhân yếu ớt nằm trên sofa được người hầu chăm sóc. Phu nhân, thoạt nhìn thần sắc người tốt hơn rồi, uống thêm chút nước đi. Thấy vậy Bạch Sơ Hàn thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên bà ta lại bắt đầu ho liên tục, khụ khụ. Bà ta giơ chiếc khăn tay bị dính máu ra, lớn tiếng chỉ trích cô, Bạch Sơ Hàn, cô vậy mà lại hại tôi. Rồi bà ta lại ngất đi. Lâm Mặt cùng cô người hầu kinh ngạc, bác gái, cả Tống Càn và Bạch Sơ Hàn ngây người, xảy ra chuyện gì vậy? Tại bệnh viện, Tống Càn dầu dĩ than vãn, ôi, không ngờ chúng ta lại đưa thuốc. Mạc phu nhân thực sự tàn nhẫn với chính mình, cố tình không uống đủ liều, nhìn thì có vẻ nguy hiểm, thực ra lại không hề tổn hại. Bạch Sơ Hàn ngồi bệnh cảnh buồn rầu, còn anh thì ngồi thảnh thơi thản nhiên nói, bà ta sớm đã tính xong rồi, lúc bệnh tình sắp tái phát, giả vờ bị cô khiêu khích rồi nhập viện. Tôi nghĩ bây giờ Mạc Hành Thận và cô lại ầm ĩ rồi. Bạch Sơ Hàn đơn thuần nghĩ mình không sai nói lớn, nhiều người ở đó như vậy, rõ ràng là bà ta chọc tức tôi trước. Tôi cũng chẳng phải người lấy lọ thuốc. Tống Càn thản nhiên đáp lại, chỗ đó ngoài tôi ra chỉ có bà ta. Tôi đoán Mạc Hành Thận đang ở phòng bệnh nghe được phiên bản đúng hay sai. Tại phòng bệnh đặc biệt, đột nhiên Lâm Mặt lao tới ôm chầm lấy Mạc Hành Thận nức nở nói, Bạch Sơ Hàn đó chỉ muốn giết bác gái, may thay bác gái mệnh lớn sống sót. Anh Thận, anh đừng để nữ nhân giả tạo đó làm mờ con mắt nữa. Anh ta trực tiếp đẩy cô ta ra, chuyện này chắc chắn có hiểu lầm, khi mẹ anh tỉnh lại, anh sẽ tìm hiểu rõ ràng tình hình. Tốt nhất là em nên ít lời thôi. Bỗng nhiên bà ta tỉnh dậy cất lời, Thận nhi, mẹ đã như vậy rồi, con vẫn chưa nhìn ra bộ mặt thật của nữ nhân đó sao? Vừa nói bà ta vừa khó khăn mà ho, khụ khụ. Mạc Hành Thận lo lắng gấp gáp nói, con hiểu rồi, mẹ đừng kích động quá. Ở bên ngoài Bạch Sơ Hàn quyết tâm chạy đến phòng bệnh, bỏ đi, cứ đối mặt, được ăn cả, ngã về không. Mạc Hành Thận đến rồi, tôi mà rời đi thì là tôi chột dạ rồi. Tống Càn lập tức cản lại, đợi đã, thời bát cô mà vào phòng bệnh với khí thế này, chỉ sợ Mạc Hành Thận hiểu lầm cô. Vậy tôi phải làm thế nào? Lớp học nhỏ của thám tử Tống lại được mở ra. Bài học hôm nay là tủi thân dễ bắt nạt, nếu có ai bị oan, đừng vội phủi sạch liên quan, bạn có thể thể hiện sự tủi thân nhu nhược, dễ bị bắt nạt, tập trung vào việc cô không chăm sóc tốt cho Mạc phu nhân, nhưng tuyệt đối không thừa nhận những tội danh có lẽ có kia. Tống Càn đắc ý nói, theo cách này, với tính cách của Mạc Hành Thận nhất định sẽ điều tra, tôi sẽ ở bên này bí mật tung ra một số manh mối để cậu ta khám phá chân tướng, đến khi cậu ta phát hiện đã hiểu nhầm cô, cơ hội của cô đến rồi. Nghe xong Bạch Sơ Hàn mắt chữ A mồm chữ O thán phục, đỉnh, quá là đỉnh, nhân tài như anh nên đi đóng phim cung đấu, là người kế tục quán quân cung đấu, xứng danh là đại thám tử khuất tài rồi. Anh bực bội, cô nói vớ vẩn gì đấy, mau tranh thủ đi tìm chỗ Mạc Hành Thận. Cô chạy một mạch đi, đi đây. Đột nhiên rắc một cái, Tống Càn đau đớn ôm lấy cái cột sống, cái lưng này vẫn chưa được nhanh nhạy, cứ nhấc chân lên là bị đau. Bỗng nhiên anh nhíu mày hoài nghi, bên dưới sàn có một bóng người phía sau, anh lập tức quay người lại đuổi theo hắn. Đứng lại, chạy đến cửa thoát hiểm. Tống Càn ngó xuống cầu thang đã không thấy tăm hơi đâu, chết tiệt, cứ để hắn ta trốn trong bóng tối như thế này cũng không phải cách. Bên kia tên kia hắn thần bí nhắn tin cho ai đó, tìm ra chỗ đó rồi, ngày mai hành động. Trời đã tối, Tống Càn về đến nhà, lục hục cấp cứu ra tìm thuốc, mình nhớ vẫn còn thừa 2 lọ thuốc cao, để chỗ nào rồi? Bỗng rinh rong, có ai đó bấm chuông, anh vội vã ra mở cửa, thì ra là Bạch Sơ Hàn. Sao cô lại đến đây? Ban ngày cô tới phòng bệnh của Mạc phu nhân có thuận lợi không? Cô vui vẻ nói, anh không tin kỹ năng diễn xuất của tôi sao? Lúc vừa bước vào tôi đã cương quyết véo đùi mình, nước mắt tuôn rơi luôn. Lúc đó tôi ủy khuất run rẩy nói, tất cả là lỗi của em đã không chăm sóc tốt cho bà ấy,
làm anh thất vọng rồi, tối nay em sẽ rời khỏi Mạc gia, chờ ngày mai phu nhân bớt giận, em sẽ đến thăm bà ấy. Nghe thấy tiếng khụ khụ bên trong phòng bệnh, Mạc Hành Thận lập tức lạnh nhạt nói, mẹ ở bên này có người chăm sóc rồi, em không cần qua đây đâu. Còn có chúng ta trong thời gian này cố gắng gặp nhau ít nhất có thể, anh cần thời gian để bình tĩnh một chút. Thấy anh như vậy cô liền nhẹ nhàng nắm lấy tay anh nói, anh đang trách em sao? Chẳng lẽ với anh, em không đáng tin sao? Anh ta liền hất tay cô ra, Sơ Hàn, anh cũng muốn tin em. Nhưng mẹ anh hiện tại đang nằm trên giường bệnh, chờ anh cho bà ấy một lời giải thích. Cô rưng rưng nước mắt tự trách, là em không chăm sóc tốt cho bác gái, anh nên tức giận. Nhưng trong tim em có anh, tuyệt đối sẽ không hại mẹ anh, có lẽ anh nói đúng, chúng ta cần xa nhau một khoảng thời gian để bình tĩnh. Nói xong cô òa khóc chạy đi, khung cảnh này thật là ngược luyến. Kể xong, cô đắc ý cười lớn, tôi e là màn trình diễn này sẽ khiến cho Mạc Hành Thận tối nay không thoải mái ngủ không nổi. Giờ Tống Càn mới nhận ra Bạch Sơ Hàn đã vào trong nhà rồi, không đúng, cô đến nói chuyện, lại tự ý xông vào nhà tôi rồi. Bỗng nhiên cô giơ lọ thuốc ra, tôi đưa thuốc đến tận cửa cho anh, suy cho cùng lưng anh bị thương là tôi hại, tôi không thể mặc kệ được. Tống Càn kinh ngạc nói, cái này là thứ tôi cần. Anh nhanh tay giơ tay ra định lấy thì bị cô rụt lại, cô trực tiếp chỉ vào sofa ra lệnh, kéo áo anh lên, nằm xuống đó, tôi sẽ xoa thuốc cho anh. Tống Càn ngơ ngác có chút ngại ngùng, cái gì? Không cần đâu, tôi có thể tự xoa được. Cô trực tiếp lại lôi anh qua đó, đại trượng phu thì sợ cái gì? Mau lên, anh cố gắng giải thích, không phải thực sự không? Cô thầm nghĩ, nói cho cùng chẳng phải là người giấy NPC trong game thôi sao? Tôi đã nhìn thấy quá nhiều thân hình đẹp đẽ của người giấy rồi. Bỗng nhiên anh trượt chân, Bạch Sơ Hàn bị anh đè xuống, hai người e thẹn đối mắt nhìn nhau. Bỗng chốc Bạch Sơ Hàn thất thần làm rơi lọ thuốc xuống sàn. Tống Càn kinh hoàng thầm nghĩ, điên rồi, chẳng lẽ thời bát bát này muốn dùng kỹ xảo đối phó Mạc Hành Thận áp dụng trên người mình sao? Trong bỗng chốc Bạch Sơ Hàn ngơ ngác bị đuổi ra ngoài, đây là bảng vẽ tay tôi tốt bụng giúp cô sửa, cầm lấy đi. Bị đuổi ra ngoài rồi. Cô thầm thích thú, mặt lạnh nhưng có trái tim trong sáng. Tống Càn lại được thiết lập như vậy, cô không còn ở đây, anh ở bên trong thở phào nhẹ nhõm. Mới sáng sớm, Bạch Sơ Hàn còn đang đắm chìm trong giấc ngủ thì bỗng hệ thống khẩn cấp cảnh báo, Mạc phu nhân và Lâm Mạt đang gặp nguy hiểm, mau đến bệnh viện cứu người. Bạch Sơ Hàn không muốn dậy, mơ màng nói, phòng bệnh đặc hộ của tư nhân có nhiều vệ sĩ như vậy, nguy hiểm từ đâu được. Cô bực bội giơ nắm đấm về phía hệ thống, hơn nữa, tôi cũng không muốn cứu bọn chúng, để bọn chúng đau khổ đi. Lúc này hệ thống điên cuồng mắng chửi cô ngu à, nếu như bọn họ gặp bất trắc, cốt truyện tiếp theo sẽ không được mở ra, cô không muốn bắt đầu lại từ đầu chứ. Nghe thấy vậy cô mới kinh hoàng bật dậy, hệ thống vẫn tiếp tục nói cho cô, biết đâu cú đánh này là nhân tố quan trọng để cô thuận lợi vượt qua màn chơi. Cô chống cằm suy nghĩ hỏi, cậu chắc chứ? Tôi nhớ tiểu thuyết nguyên tác không có tình tiết này, là tôi phát hiện ra khi giúp cô điều tra về Tống Càn, trên người cậu ta có những số liệu không thể đoán trước được đang hoạt động, tình tiết ẩn náu này có thể là do cậu ta tung ra. Thấy vậy cô lập tức chạy đi tìm anh ta, đến trước của nhà anh, cô điên cuồng ấn chuông và hoảng hốt gọi, Tống Càn, mở cửa ra, tôi biết anh có nhà mà, có chuyện lớn. Vô cùng khẩn cấp, anh ra mở cửa thản nhiên nói, thời bát bát, cô xem bây giờ là mấy giờ, hôm qua tôi còn không ngủ được, chẳng nói lời nào. Cô tức tốc kéo anh đi, không kịp giải thích, đi bệnh viện đã. Trên đường nói, anh ngơ ngác chạy theo cô và đe dọa, thời bát bát, tốt nhất là cô nên nói điều vô cùng khẩn cấp đó, bằng không cô sẽ mất đi người đồng minh này. Cô nói với giọng điệu chắc nịch, tôi đảm bảo cách để thông quan chính là đây, tại bệnh viện lúc này. Lâm Mạt thức dậy mệt mỏi than vãn, ngủ ở giường bệnh không thoải mái nổi, nếu không phải vì muốn được gả cho anh Thận, mình đã không ở đây cả đêm chăm sóc cho bà già đó tỏ lòng hiếu thảo. Đi bên ngoài hành lang, một người đàn ông thần bí khoác trên mình đồng phục bác sĩ đẩy giường bệnh đi qua. Lâm Mạt sợ hãi cảm thấy rùng mình, người vừa rồi khiến mình cảm thấy đáng sợ, nhưng cô ta không biết đó là người xấu, chỉ là bác sĩ mà thôi. Mình sao vậy? Có lẽ do ngủ không ngon, sao mình lại đang nghi thế này? Ở phòng bệnh, Lâm Mạt ngồi trang điểm bên giường và trông nom Mạc phu nhân, bỗng có người bước vào. Hôm nay bác sĩ đến kiểm tra phòng sớm vậy sao? Hắn thần bí bước vào, rồi khóa trái cửa. Lâm tiểu thư, tôi không đến để kiểm tra phòng, mà là để bắt cô. Hắn hung dữ cầm theo một cái rìu trên tay, đó không phải người vừa nãy sao? Bác sĩ bình thường căn bản không thể đến phòng đặc hộ, bây giờ cô ta mới nhận ra và sợ hãi nói, anh đừng có lộn xộn, anh không biết có vệ sĩ ở ngoài sao? Người đâu? Kẻ đó nhíu mày hung dữ tiến đến gần. Là sao? Lâm Mạt sợ hãi lùi lại. Anh muốn làm gì? Mạc phu nhân nghe thấy động tĩnh tỉnh dậy. Sao lại có kẻ xấu đột nhập? Mình phải tìm cách cầu cứu. Bà ta vươn tay lên định bấm nút khẩn cấp, nhưng tên đó phát giác ra trực tiếp đến rút bỏ hết dây cắm. Đừng có giở trò, vô dụng thôi. Bị hắn ta đe dọa, bà ta giật mình run sợ. Lâm Mạt nhân cơ hội lùi lại, chạy ra cửa nhưng mãi không thể mở. Đáng ghét, cái khóa này thật phiền phức. Cô phát ra những tiếng cạch cạch, khiến hắn ta phát giác quay lại chĩa cây rìu về phía cô ta. Mạt Nhi, tránh ra. Cô ta sợ hãi né ra, chiếc rìu trong một cái đạp vỡ kính cửa.
Mạc phu nhân cố gắng kéo chân hắn ta, đừng làm hại Mặt Nhi. Rốt cuộc cậu là ai? Hắn ta bực đá bà ta ra, cút đi. Bà ta bị văng ngã xuống sàn nằm co ro, khụ khụ. Tên đó hung dữ tiến về phía Lâm Mạt. Cô ta sợ hãi quỳ xuống khóc lóc xin tha, xin anh, đừng giết tôi, nhà tôi có rất nhiều tiền, tôi sẽ cho anh bao nhiêu tùy thích. Xin anh đừng giết tôi. Hắn ta chẳng hề quan tâm, tàn bạo nắm đầu cô ta, câm mồm đi. Mạc phu nhân cố gắng cứu ả ta, giữ tay hắn kêu lên, cậu tha nó đi, cứu mạng. Bà ta chắn trước cô, Mặt Nhi đừng sợ, ta sẽ không để hắn làm tổn thương con đâu. Cút đi, bà không muốn sống nữa à? Lâm Mặt như đang có suy tính gì đó, cô trực tiếp đẩy bà ta cho hắn rồi chạy đi. Bà ta không thể ngờ được cô ta là người như vậy, kinh ngạc rồi đau lòng rơi nước mắt, là mình mù rồi, lại có thể đối xử với Lâm Mặt như con gái ruột của mình. Hắn ta hung dữ, bà già, làm hỏng việc của ta, tìm chết đi. Bỗng một bàn tay đập bình sứ vào đầu hắn, phu nhân cẩn thận. Thì ra là Bạch Sơ Hàn, cô xuất hiện đầy xoáy khí, tên đó quay lại nhìn nghi hoặc, sao có thể, rõ ràng tất cả đều đã bị gây mê rồi. Sao vẫn có người, nhưng hắn chẳng thể nói gì rồi trực tiếp ngất xỉu. Bạch Sơ Hàn chửi bới hắn ta, lại ức hiếp những người già yếu như phu nhân, bản lĩnh cái gì. Tống Càn ở bên ngoài ngó vào xem, thấy vậy hắn suy tư thắc mắc, Mạc phu nhân vậy mà lại thực sự gặp nguy hiểm, nhưng sao Thời Bát Bát lại biết trước được, là bởi vì nhiệm vụ của cô ấy sao? Bạch Sơ Hàn nhẹ nhàng giơ tay ra đỡ Mạc phu nhân dậy, bà ta ngơ ngác hỏi, cô sao cô lại ở đây? Mạc phu nhân, người không sao chứ? Thấy cô ân cần như vậy. Bà ủy khuất nói, vừa nãy ta gần như chẳng nói hết câu bà òa khóc ôm chặt lấy cô, không ngờ lại là con đến cứu ta thực sự cưng chiều Lâm Mạt vô ích rồi. Cô vui vẻ an ủi bà, không sao rồi, tất cả đã qua rồi. Mạc phu nhân ngày thường mạnh mẽ là vậy, lại có thể sợ đến phát khóc. Tống Cản lên tiếng, cái khác nói sau đi, toàn bộ bệnh viện này có gì đó không ổn, chúng ta hãy rời khỏi đây trước. Bạch Sơ Hàn liền đồng ý, cô dìu Mạc phu nhân cùng rời đi. Vừa đi cô vừa đề phòng quan sát xung quanh, đi đến nhà kho, hệ thống khẩn cấp báo, cảnh báo, có đồng bọn, phía sau nguy hiểm tránh ngay. Phía đằng sau, một tên cầm rìu lao thẳng tới, Bạch Sơ Hàn nhanh chóng ôm lấy Mạc phu nhân cúi người xuống, may mắn né được một đòn, hai người sợ hãi ngồi dưới đất, tên đó hung dữ tiến tới. Lúc này Tống Càn mới phát giác ra, quay người lại, hoảng hốt lỡ gọi cô là Thời, rồi mới kịp sửa lại, Bạch tiểu thư, anh lao ra cho tên đó một đòn, hai người đi trước đi. Không được, tôi không thể bỏ anh lại được, đừng quên trước đây tôi đã làm những gì, mau đi đi, anh có thể đánh bại chúng sao? Anh đắc ý nói, có vẻ như ngươi vẫn chưa biết rõ về ta. Anh nhẹ nhàng né đòn tấn công của hắn ta rồi đã bay chiếc rìu trong tay hắn, đối phương không có vũ khí trong tay nên sẽ dễ đối phó hơn một chút. Thấy vậy, cô thầm nghĩ, không biết trước đây Tống Càn có từng đánh nhau trong cảnh đội không, tốt nhất nên ra ngoài tìm sự giúp đỡ. Bạch Sơ Hàn tức tốc dìu Mạc phu nhân đến thang máy. Bỗng nhiên tên lúc nãy xuất hiện, hai người kinh ngạc sợ hãi, ha ha, một người phụ nữ vừa chạy, người khác lại đến, vừa hay, yên tâm, ta sẽ không giết cô ngay đầu. Cô sẽ phải trả giá vì đã đả thương ta. Bạch Sơ Hàn nhíu mày, đáng ghét, chẳng lẽ cấp độ này sẽ kết thúc sao? Bỗng hệ thống thông báo, cố lên, các người vừa đi qua một lối thoát hiểm, đó là cách nhanh nhất để trốn. Nghe thấy vậy cô vào đầu bứt tai bất lực gào thét, thân thể của Mạc phu nhân như vậy, sao tôi có thể chạy trốn với bà ấy được, đánh không được thì chạy. Đổi 20 điểm tích lũy lấy 2 điểm thể năng. Thấy vậy, cô mới nhớ ra, nhỉ, sao mình quên mất. Cô nhanh chóng chọn quy đổi điểm, trao đổi thể năng thành công. Bỗng chốc cô tràn đầy khí thế cõng bà ta tức tốc chạy. Mạc phu nhân, để con cõng bác. Tốc độ chạy của cô thật kinh hoàng, tên kia căn bản chạy không kịp. Cô chạy qua chỗ Tống Càn, giúp tôi chặn hắn ta lại. Tống Càn thấy cũng kinh ngạc, cừ thật, cô ấy tập chạy Việt dã mang nặng rồi sao? Nhưng đột nhiên cô chạy nhanh quá rồi trẹo chân một cái. Tống Càn lo lắng quay lại nhìn, cẩn thận, tên kia chớp lấy thời cơ, ngươi phân tâm rồi he, hắn đánh anh một đao xẹt vào lưng. Anh bộc phát ném chiếc rìu về phía tên đó, tên kia còn khinh bỉ, một người phụ nữ có thể chạy bao xa với một bà già trên lưng. 20 phút sau, ở bên ngoài khu rừng. Sao cô ta chạy nhanh như vậy, đáng ghét, vậy mà lại để cô ta thoát rồi, chẳng sao cả, chúng ta sẽ sớm gặp lại, ở bên này. Bạch Sơ Hàn thở hồng hộc, Mạc phu nhân, có lẽ bây giờ chúng ta an toàn rồi, vất vả cho con rồi Sơ Hàn, mau đặt ta xuống nghỉ một lát, con là một người tốt, ta đi vội quá nên không mang theo thứ gì. Con mau gọi điện cho Thận Nhi đến đón chúng ta cùng nhau về nhà. Vâng, bác ngồi đây nghỉ một lát, con sẽ ra đằng kia tìm tín hiệu. Chẹp, đứng mà nổi cả da gà rồi. Chuyện anh hùng cứu mỹ nhân thì ai cũng phù hợp, trước đây mình đã tự đạo diễn một vụ án để thông quan rồi. Cô mở điện thoại ra, thấy thông báo gần đây, 10 cuộc gọi nhỡ, 20 tin nhắn chưa đọc. Cô mở ra thấy toàn là tin nhắn của Tống Càn. Thời Bát Bát, cô không sao chứ? Cô chạy đi đâu rồi? Trả lời điện thoại, Thời Bát Bát, cô đừng làm tôi sợ, tìm cách kéo dài thời gian, giờ tôi sẽ cho người đến giúp cô. Bỗng tinh một cái, một tin nhắn mới hiện lên, tìm được cô rồi. Ngẩng đầu lên, Tống Càn lấm lem với bao nhiêu vết thương trên người xuất hiện. Bạch Sơ Hàn kinh ngạc, sao anh tìm được? Rồi cô bỗng nhận ra,
A là máy định vị. Tại quán cà phê, Bạch Sơ Hàn vui vẻ đến mua đồ uống, nhiệm vụ công lực mẹ chồng hào môn của người đã hoàn thành xuất sắc, giải thưởng là 200 điểm tích lũy. Cô vui vẻ, cho điểm tích lũy trong thế giới trò chơi thoải mái giống như trả lương vậy. Ở bên này, Tống Càn ở nhà ngồi trong thư phòng viết loạt soạt. Cậu nhớ đến lời Liên Hùng đội trưởng cảnh đội, đồng đội và bạn thân của Tống Càn nói, người anh em thiện lành, cấp trên cực kỳ coi trọng vụ án giết người hàng loạt này. Cộng thêm áp lực từ Mạc gia, tôi không còn cách nào khác ngoài việc gửi cho cậu hồ sơ nội bộ của đội, mau giúp tôi tìm manh mối nhé. Anh ngồi suy tư. Đại đội đã làm việc không nghỉ cả một tuần rồi, ngoại trừ người đàn ông mà mình bắt trong bệnh viện đã cung cấp một chút thông tin, hầu như chẳng có tiến triển gì. Tống Càn, mở cửa. Sau đó bệnh viện không cho cô biết mật mã ổ khóa sao, tự vào đi. Cô vui vẻ vào, lần này mời đại công thần uống cà phê. Ngày hôm đó tôi tốt xấu gì cũng là cứu tinh của cô, chỉ đáng một cốc cà phê thôi sao? Ai ra, vốn dĩ chúng ta đều muốn hoàn thành nhiệm vụ. Giữa đồng minh cần gì tính toán rõ ràng vậy? Vậy vấn đề mẹ chồng nàng dâu đã được giải quyết rồi. Đúng vậy, Lâm Mạt xem như bị loại rồi. Mạc phu nhân hiện tại đang điều dưỡng tại nhà, ngày ngày đều thúc giục Mạc Hành Thận sớm đón tôi vào cửa. Anh có chút lưỡng lự hỏi cô rất vui sao? Cô chẳng hề suy nghĩ gì thản nhiên nói, tất nhiên rồi, thuận lợi thông quan, tạm thời chưa có nhiệm vụ mới. Có thể không vui được sao? Anh buồn rầu quay người lại, ồ vậy sao? Vậy thì tôi phải chúc mừng sớm rồi. Rồi anh im lặng ngồi viết gì đó. Này, sao anh không uống? Biết anh không thích đồ ngọt. Tôi đã đặc biệt gọi một cốc cà phê vị chanh. Anh lạnh nhạt đáp, tôi cũng không thích chua. Anh giận dỗi, cô vẫn còn tâm tư để ninh hót người khác. Chi bằng cứ giữ cho Mạc Hành Thận thôi. Cô liếc mắt đáp lại anh, chậc, nhưng sao tôi cảm thấy anh đây không thể nói lời vừa nãy. Nếu chưa ăn vài miếng nhỉ? Anh tức giận xối xả nói, hôm nay cô đến đây để khua môi múa mép à? Có chuyện thì nói, không thì mau biến. Cô thay đổi thái độ 180 độ. Cô vui vẻ hỏi anh, quả thực có chuyện muốn hỏi anh tìm chút manh mối nào về tên nghi phạm chạy trốn chưa? Chỉ biết hắn ta tên Triệu Hành, người ở Lâm Xuyên. Hắn ta bị mẹ ruột bỏ rơi từ năm 8 tuổi nên trở thành trẻ mồ côi. Tôi đoán chính những trải nghiệm thời thơ ấu dẫn đến việc hắn ta căm thù phụ nữ. Đồng phạm cùng anh ta gây án hoàn toàn là vì tiền, nạn nhân đều là những người phụ nữ trẻ, kinh tế khá giả, hiện đã hơn 5 người, một người phụ trách tống tiền, một người phụ trách giết người và xử lý thi thể. Bạch Sơ Hàn suy tư, quả nhiên là Triệu Hành, nhưng tại sao lại sớm như vậy? Quả thực có một vụ án giết người có liên quan đến bối cảnh tiểu thuyết. Hung thủ đúng là tên Triệu Hành, nhưng nó chỉ xảy ra khi Bạch Sơ Hàn và Mạc Hành Thận cãi nhau mà, khi đó Bạch Sơ Hàn đã rất đau lòng và bỏ chạy. Cắt đứt liên lạc với Mạc Hành Thận, Mạc Hành Thận nhầm tưởng rằng cô ấy bị Triệu Hành bắt, cố gắng hết sức giải cứu nhưng chỉ tìm thấy một thi thể, lúc đó gần như thổ huyết. Mặc dù sau đó phát hiện ra rằng người chết không phải nữ chính mà là một cô gái khác, Mạc Hành Thận đã nhận ra rằng anh không thể không có Bạch Sơ Hàn. Cô ấy cố gắng trở về và hai người họ đã làm hòa như trước, hai người họ ôm chầm lấy nhau, anh thực sự không thể mất em, Sơ Hàn. Lúc này Tống Càn đuổi cô đi, này, đang nghĩ gì vậy? Chuyện cũng nghe rồi, chuyện này không liên quan gì đến cô rảnh thì về nhà vẽ tranh đi. Đừng suốt ngày đến nhà tôi quậy phá, sao lại không liên quan đến tôi, dù gì tôi cũng từng sống chết với tên hung thủ đó mà, tôi là một nhân chứng quan trọng, anh hiểu không? Được rồi, vậy xin hỏi nhân chứng quan trọng đây, cô có thể cung cấp cho tôi những thông tin nào? Cô cứng họng, bất lực nói, hiện tại tâm trạng tôi không tốt, không nói với anh. Thấy vậy, anh lớn tiếng cười nhạo cô, xì, tôi biết cô không có gì để nói mà. Cô bực bội, mình nghĩ anh ta sẽ phiền não vì vụ án nên muốn đến đưa anh ta một số manh mối vậy mà. Cô bực bội chạy đi, anh tự tìm hiểu đi, không tiễn. Trước khi nắm chắc về Triệu Hành, cô vẫn nên chuyên tâm vẽ tranh đi, hơn nữa, hắn ta xuất hiện trùng hợp nhiều như vậy, cảm giác như bị theo dõi giám sát, là hắn ta sao? Ở bên này, Bạch Sơ Hàn bực bội ngồi vẽ tranh, anh ta kiêu ngạo cái gì chứ? Chẳng phải chỉ là một thám tử tư thôi sao? Nếu không phải hệ thống nói Triệu Hành vì theo dõi anh ta mà để mắt đến Lâm Mạt và Mạc phu nhân thì mình chẳng muốn quan tâm. Hai người cãi nhau, tôi từ chối gánh vác trách nhiệm, thấy hệ thống hiển thị, cô lập tức nói xối xả, cũng là cậu nói về khu trinh thám. Hệ thống khu ngôn tình không thể can thiệp, tôi có thể nghe ngóng tin tức thôi được không? Manh mối chính của cốt truyện thay đổi là do anh ta, cậu không thể tìm ra nguyên nhân. Cậu không có trách nhiệm gì sao? Hệ thống lập tức im lặng, tôi sai rồi, người tiếp tục đi. Bạch Sơ Hàn vui vẻ trở lại, thật là, dựa vào đâu mà mình phải ở nhà vẽ tranh như lời anh ta nói. Ngày mai thời tiết tốt, ra ngoài leo núi. Ngày hôm sau, Bạch Sơ Hàn tình cờ gặp Dư Kiều Kiều, cô ta cầm theo một hộp quà, bỗng hai người va vào nhau. Hộp quà đổ ra đất, là những ngôi sao giấy. Xin lỗi, cái này em tặng bạn trai à? Chị sẽ giúp em nhặt nó ngay. Cô ta ngại ngùng đáp, không vẫn chưa là. Bạch Sơ Hàn vui vẻ trêu chọc, hình như sắp rồi, em đáng yêu như này ai mà không thích chứ, chúc em tỏ tình thành công. Vâng cảm ơn chị, rồi cô lại tung tăng đi, vừa xuống thì gặp một cô gái đáng yêu, xem ra hôm nay thích hợp để leo núi, nhưng cô không biết là tên đó lại theo dõi cô. Bạch Sơ Hàn vừa đi lên núi vừa nói chuyện cùng hệ thống,
cậu thật sự không tìm được lý do tại sao Triệu Hành theo dõi Tống Càn à? Mọi người đều là hệ thống, cậu sắp tới gần khu trinh thám đó sao? Tôi cứ cảm thấy Tống Càn đang che giấu chuyện gì đó, không phải cô cũng có chuyện giấu anh ta sao? Không ảnh hưởng cô thông quan là được rồi, đừng quên cô đang chơi trò chơi ngôn tình. Ai, tôi giấu anh ta cũng là hết cách rồi, lẽ nào tôi phải nói với anh ta chính là một NP. Bạch Sơ Hàn vừa nói vừa selfie, hệ thống thấy cô có chút kinh ngạc thắc mắc hỏi, làm sao vậy? Nói một nửa, cô nhìn trong camera thấy có gì đó kỳ lạ, vừa rồi trong camera, hình như có cái bóng người vụt qua ở phía sau bên phải, sẽ không phải là Triệu Hành đang theo dõi mình chứ? Nhưng trong nguyên tắc tiểu thuyết Bạch Sơ Hàn vốn dĩ không phải đối tượng gây án của anh ta, cô lo lắng cầm sợi dây chuyền trên cổ và gọi cho Tống Càn, Tống Càn mau nghe điện thoại. Hắn ta cầm theo con dao dần dần tiến gần cô, thấy hệ thống cảnh báo cô tức tốc chạy đi, cảnh báo, đối phương có vũ khí đặc biệt nguy hiểm, trốn mau, vừa chạy cô vừa than vãn, mình sẽ không bao giờ một mình lên núi tìm đường chết nữa, cho mình thêm một cơ hội, mình thà ở nhà vẽ đến chọc đầu. Hắn ta cũng tức tốc chạy theo, lại có thể phát hiện ra ta rồi, không thể để cho cô ta chạy mất. Bạch Sơ Hàn sợ hãi chạy thục mạng, vừa chạy cô vừa trách móc. Cái thằng cha Tống Càn này thời điểm quan trọng lại đang làm gì rồi? Ở bên này, Tống Càn đang ở nhà thì Dư Kiều Kiều đến, thám tử Tống, em biết áo len lần trước em đan không đẹp. Vậy nên lần này em đã gấp một ít ngôi sao tặng cho anh hãy nhận lấy. Có lẽ em có thể đem chiếc áo len lần trước mang về sửa. Vừa nói cô ta vừa ngoái đầu vào bên trong thẩm mỹ. Tại sao không cho em vào ngồi? Trong phòng có cô gái khác sao? Tống Càn đóng cửa cái rầm, trực tiếp từ chối cô. Dư tiểu thư, tôi không nhận quà của cô, bản thân tôi với món quà không có liên quan. Ở trong phòng điện thoại của anh liên tục reng lên, nhưng anh chẳng hề hay biết. Lúc này, Bạch Sơ Hàn vẫn cố gắng chạy trốn. Tống Càn mau nghe điện thoại đi, nữ nhân này rõ thật là vẫn chạy không biết mệt. Hắn đắc ý lôi ra khẩu súng chĩa về phía cô. Nguy hiểm, đối phương sắp bắn súng gây mê, hãy tránh sang bên trái. Cô kinh hoàng rồi nhanh chóng né đi. Nguy hiểm quá, đoàng, bao nhiêu phát súng được bắn ra, cô khóc lóc kêu gào, đáng sợ quá đi. Tên đó cũng ngơ ngác, không ngờ, thực sự có thể tránh được. Cô cho rằng lần này còn chạy thoát sao? Cuối cùng cũng chạy ra khỏi cánh rừng rồi, cô mệt mỏi thở hồng hộc. Lúc này Tống Càn mới nghe điện thoại, Thời Bát Bát, sao đột nhiên dùng dây chuyền tìm tôi? Mạc Gia bên đó lại có nhiệm vụ mới sao? Không phải Mạc Gia, là Triệu Hành, tôi ra ngoài leo núi bị anh ta theo dõi, nhưng bây giờ có lẽ không sao rồi. May mà tôi chạy nhanh, thiếu chút nữa là chết rồi. Anh lo lắng lớn tiếng trách móc cô, không phải tôi bảo cô ở nhà vẽ tranh của cô sao? Chạy gì đến những ngọn núi cằn cỗi, cô thậm chí có khả năng chôn ngay tại chỗ khi chết, trong lòng không rõ sao? Này, anh đừng giáo huấn tôi nữa. Vừa rồi tôi cũng đã rất hoảng sợ, thiếu chút nữa bị súng gây mê của hắn ta bắn trúng, bây giờ chân đều nhũn ra rồi, hay là tôi đi đón cô đi, khó đảm bảo Triệu Hành âm hồn không tan. Cô vui vẻ đồng ý, vậy thì cảm ơn nhiều Tống đại thám tử, nhưng cô không để ý đến phía sau cô có một chiếc xe đang lao tới, cảnh báo nguy hiểm. Đi chết đi, cô trực tiếp ngã nằm xuống đất, trên tay cô cầm sợi dây chuyền, tiếng Tống Càn vang lên. Thời Bát Bát, cô làm sao vậy? Thời Bát Bát, Bạch Sơ Hàn yếu ớt nói, vầng hào quang của nữ chính tốt bụng thì sao? Bị xe tông có bao nhiêu đau đớn cậu không biết sao? Xin lỗi, nhanh quá, thậm chí tôi còn không kịp nhắc nhở, hướng đi của cốt truyện càng ngày càng mất kiểm soát. Tôi cũng hết cách, tên Triệu Hành đắc ý xuống xe xem, chậc, vốn dĩ tôi còn muốn đem cô về từ từ hành hạ, đáng tiếc cô gái này lại trơn giống như cá trạch. Vậy nên đành phải hời cho cô rồi, dùng thủ đoạn mà tôi không vừa ý lắm một đao kết liễu cô. Nghe thấy những lời này, Tống Càn sững người, anh căm hận hét lớn, Triệu Hành, cậu dừng tay. Hắn ta nghe thấy âm thanh, giật lấy sợi dây chuyền. Lại có thể có loại đồ vật này. Bạch Sơ Hàn giơ tay yếu ớt, của tôi. Hắn cầm sợi dây chuyền lên nói, thám tử Tống, chi bằng thế này đi, anh chọn bây giờ đây cô ta bị tông đến nửa sống nửa chết, không chắc còn mạng cứu được về. Hay là cùng tôi trao đổi một đáp án có giá trị hơn, anh có lẽ đã từng điều tra tôi rồi, đối tượng mà tôi luôn gây án đều là phụ nữ, tại sao đột nhiên lại theo dõi anh? Đáp án này, anh nhất định sẽ muốn biết, và không có. Tống Càn chẳng hề do dự, kiên định nói, tôi chọn cô ấy. Tên Triệu Hành cầm sợi dây chuyền đắc ý nói, thông tin của người đó rất khó tra, nên anh quyết định chọn người phụ nữ này một cách qua loa như vậy sao? Tôi có thể cho anh thêm một cơ hội nữa. Tống Càn tức giận lớn tiếng nói, tôi có thể trả lời anh thêm một lần nữa, tôi chọn cô ấy. Nếu anh là vì người đó mới ra tay với người bên cạnh tôi, không bằng gặp mặt nói chuyện với tôi, anh hiểu rất rõ người đó đến cuối cùng cũng sẽ không giữ lại tính mạng của anh. Hắn ta chẳng hề quan tâm đắc ý nói, ồ, vậy thì sao, đã lấy đi nhiều mạng người như vậy, rơi vào trong tay cảnh sát. Lẽ nào tôi có thể sống sao? Thám tử Tống, câu trả lời của anh tôi rất không hài lòng, vậy nên hay là để tôi thay anh chọn đi. Hắn ta trực tiếp ném rơi dây chuyền xuống đất, sợi dây chuyền vỡ tan tành, tiếng của Tống Càn vẫn vang lên, đừng. Triệu Hành anh dừng tay. Bạch Sơ Hàn đau lòng nhưng chẳng thể làm gì, chỉ kịp nói một từ cuối cùng, Tống, rồi trực tiếp bị tên Triệu Hành đâm chết.
Tống Càn bên này run sợ, anh đau lòng, giọng nói cũng trở nên không còn sức lực. Là tôi, sao tôi có thể để cô về nhà rồi thật sự yên tâm không quản chứ? Triệu Hành sao có thể bỏ qua cho người từ trong tay anh ta chạy trốn? Tống Càn lập tức sụp đổ, cúi gằm mặt òa khóc. Bỗng nhiên, chiếc điện thoại của anh tĩnh lại, nó hấp thụ sức mạnh xung quanh đưa anh vào một không gian thần bí. Đây là đâu? Bỗng chốc anh trở về ngày 22, anh nhìn lịch trên bàn kinh ngạc, ngày 22 lại bắt đầu lại sao? Anh sáng mắt hiểu ra mọi chuyện, nếu tất cả đều bắt đầu lại, vậy anh tức tốc chạy đi tìm Bạch Sơ Hàn. Dinh dong, Bạch Sơ Hàn hoàn toàn không nghe thấy tiếng chuông. Cô vẫn chìm trong cơn ác mộng. Đừng giết tôi. Mật khẩu khóa mà Bạch Sơ Hàn đặt có lẽ là. Anh trực tiếp mở khóa. Lúc này Bạch Sơ Hàn vừa bị cơn ác mộng đánh thức. Cô nhổm dậy gào lên, đừng. Hai dòng nước mắt tuôn trào. Tống Càn chạy vào ôm chầm lấy cô. Không sao rồi. Thời bát bát. Cô ngơ ngác. Tình huống gì đây? Tống Càn uống nhầm thuốc à? Hệ thống hiện lên. Cũng đâu phải não cô bị Triệu Hành tông mất trí nhớ sao? Gì? Tôi nhớ ra rồi. Cái thằng cha Triệu Hành đó rốt cuộc làm sao vậy? Không theo nguyên tắc tới sao? Đã nói rồi, trên người Tống Càn có số liệu không ổn định đang hoạt động. Tất cả đều có khả năng. Thấy cô không sao, Tống Càn thở phào nhẹ nhõm. Cũng may thời gian quay ngược rồi. Lại có thể giống với chơi game, chết rồi thì có thể bắt đầu lại. Nhưng mà, cô không sao thì tốt rồi. Cô ủy khuất nói lớn, ai nói tôi không sao chứ? Vừa rồi tôi rõ thật là đã chết không thể chết thêm nữa. Bị tên điên Triệu Hành đó lái xe tông xong, lại cầm dao đâm vào tim. Bây giờ chỗ ngực tôi vẫn thấy đau âm ỉ nè. Anh xoa đầu tự trách, không phải, là sơ suất của tôi nên cảnh giác hơn một chút. Con người Triệu Hành tự phụ như vậy, chắc chắn sẽ lại tìm cơ hội ra tay lại với cô. Cô cũng tự trách bản thân, này, thực ra tôi cũng có trách nhiệm, anh đã bảo tôi ngồi không trong nhà rồi. Tôi còn một mình chạy vào trong núi, cũng là tôi tự tìm phiền phức, là trước đây mình lúc nào cũng dùng góc nhìn thượng đế mà coi thường NPC trong game. Nhưng họ đều có cảm xúc vui buồn yêu ghét riêng, đối mặt với cái chết cũng sẽ cảm nhận rõ ràng được sự sợ hãi và đau đớn giống mình, là sự thờ ơ và coi thường của mình đối với họ. Cho rằng sự việc không liên quan đến bản thân, mới khiến tôi cũng trở thành vong hồn dưới dao của kẻ giết người. Cuối cùng cô cũng hiểu ra mọi chuyện, và rồi cô phấn chấn hơn. Vậy nên, tiếp theo, chúng ta cùng cố gắng hợp tác, chia sẻ thông tin nào. Đen Triệu Hành đưa ra công lý, không thể để anh ta tiếp tục làm hại người vô tội khác. Ý của cô là cô có manh mối, không sai. Cô ngồi khoanh tay đắc ý nói, theo tôi biết, khi đó Triệu Hành để mắt đến một cô gái tên là Dư Kiều Kiều, người làm vườn bán hoa, lập tức làm việc ở gần đó. Địa điểm gây án là một cái gọi là khách sạn nhỏ của Hồng Thăng, thời gian dự tính chính là trước hoặc sau hôm đó tôi chết. Chỉ có điều nguyên tắc anh ta phải ra tay với Dư Kiều Kiều, cũng không biết sao nhân vật mục tiêu đổi thành tôi nữa. Bây giờ rất nhiều cốt truyện cốt đều thay đổi rồi, mình cũng chỉ có thể suy đoán đại khái thôi. Tống Càn thắc mắc, Dư Kiều Kiều, khi cô ra ngoài có phải đã đi qua một cô gái dáng người tầm trung trong tay đang ôm hộp? Đúng vậy, cô gái đó chính là Dư Kiều Kiều. Tôi nghĩ ngày đó Triệu Hành có lẽ bám theo cô ấy đến, nửa đường lại tình cờ gặp cô, đến lúc đó thay đổi chủ ý, chuyển sang truy sát cô, và rồi anh bỗng nhận ra, và chắc chắn điều đó là chính xác. Điều đó đúng rồi, lần đầu tôi nhận ra bị người theo dõi chính là lần Dư Kiều Kiều đến tặng áo len cho tôi, nhưng Lâm Mặt có lẽ cũng chỉ là mục tiêu mới Triệu Hành để mắt đến khi theo dõi tôi, muốn tiện tay làm một phiếu. Không ngờ bị chúng ta phá hỏng. Bạch Sơ Hàn cũng tán đồng, đúng, nhất định là như vậy. Được Tống đại thám tử suy luận quả nhiên hiểu được sáng tỏ thông suốt. Nhưng anh vẫn thắc mắc, nhìn chằm chằm cô hỏi, vậy sao cô biết mục tiêu sau của Triệu Hành là ai? Tống Càn quay lưng lại với Bạch Sơ Hàn và nói chuyện với giọng điệu có chút giận dỗi, đừng nói với tôi cái gì cũng dựa vào trực giác, cũng không thể nào là tình cờ. Bạch Sơ Hàn vẫn mỉm cười nhẹ nhàng giải thích, đó là vì chẳng để cô nói xong, anh quay đầu lại liếc nhìn cô chất vấn. Lần trước ở bệnh viện cũng là cô biết trước hành động của Triệu Hành, cô hiểu rất rõ Triệu Hành, cô từng điều tra hắn ta. Cô ngơ ngác suy nghĩ, lần trước, rồi bắt đầu giả bộ ngây thơ, thì nói về điều tra, thông tin của tôi đâu có nhanh bằng anh vẫn còn đang hợp tác cùng lực lượng cảnh sát, chẳng qua là vì tôi phải làm nhiệm vụ, mới được nhiệm vụ gợi ý tiết lộ một chút mà. Nhìn dáng vẻ của cô, anh biết thừa cô đang lừa mình. Anh thản nhiên nói, nhiệm vụ của cô không phải luôn chỉ có liên quan đến Mạc Hành Thận à? Cô bắt đầu giải thích tận tình cho anh xem, mẹ con Mạc Hành Thận tình cảm thắm thiết, trước khi Triệu Hành bị bắt vì làm hại Mạc phu nhân như vậy, anh ta chắc chắn không có tâm tư đến tìm tôi tái hợp. Tôi muốn tính kế Mạc Hành Thận thì cần phải xử lý xong Triệu Hành, vì vậy gợi ý nhiệm vụ sẽ chỉ dẫn tôi bắt được Triệu Hành. Anh tỏ vẻ lãnh đạm, nếu nói như vậy thì cũng có lý, nhưng bên trong thì anh thầm nghĩ, cô cứ làm theo gợi ý của hệ thống chết bẩm đó đi, rồi một ngày nào đó cô sẽ thất bại cho coi. Nhìn thấy anh buồn rầu ngồi ở sofa, cô lắc đầu thầm nghĩ, ẩu rồi, khi con người mới hồi sinh khó tránh tinh thần kích động. Sớm biết nên tìm một cách khác đem tin tức tiết lộ cho Tống Càn, dù sao vẫn cứ cảm thấy trong lòng không chấp nhận nổi lời nói dối này. Và rồi cô nghĩ đến một điều, hay là tranh thủ thời gian phản ra me một trận, thay đổi chủ đề,
Để tránh anh ta truy tìm rõ ngọn ngành, cô tỏ vẻ tức giận đến lớn tiếng trách móc anh. Không đúng, Tống Càn, anh chỉ lo nói tôi thôi, sao anh quen Dư Kiều Kiều, cái lọ thủy tinh đầy sau đó có phải cô ấy tặng cho anh không? Anh bị cô làm cho giật cả mình và sợ hãi toát mồ hôi, cô vẫn được nước lấn tới gặng hỏi, thành thật nói, hai người phát triển đến mức độ nào rồi? Nghe xong anh bất lực, nói linh tinh cái gì vậy, tôi với cô ta không thể nào. Cô dịu dàng lại gần nâng cằm anh lên. Anh có chút ngại ngùng e thẹn mà đỏ mặt, hai người đối mắt nhìn nhau, cô đầy quyến rũ nói, sao lại không thể? Xem mặt anh đỏ hết lên kìa, đây là chuyện tốt sắp đến sao? Tôi cảm thấy cô ấy rất tốt, nếu như lần này anh có thể anh hùng cứu mỹ nhân, cô ấy nhất định sẽ lấy thân báo đáp. Anh buồn bực quay người đi, đầy cự tuyệt nói, không thích là không thích. Lấy đâu ra nhiều lý do như vậy? Trước khi làm bà Mai, tôi khuyên cô trước tiên vẫn là nghĩ xem làm sao đem nhiệm vụ lần này kết thúc, lại tới bao đồng của tôi. Cô ở đó vẫn còn thích thú thầm nghĩ, cũng không biết loại con trai thẳng tính nói chuyện luôn có khả năng khiến người khác nghẹt thở nói tới yêu đương đến cùng sẽ là cái kiểu gì. Anh đang rời đi thì cô vui vẻ nói lớn ngăn lại, không được, anh nói với tôi trước anh thích kiểu gì, sẽ không phải vừa ý ai khác rồi chứ. Anh dứt khoát đáp lại, dù sao cũng không thích cô như vậy. Cô bực bội giơ tay ra đấm anh, hỏi anh hai câu không ngờ anh đã đắc ý rồi, tôi ưu tú như vậy, tôi còn không vừa ý anh đấy. Anh đắc ý né được cú đấm của cô rồi khiêu khích, tiếc quá, đánh không được. Anh đầy mãn nguyện trêu chọc cô. Tôi đã bảo cô đừng quan tâm mà, còn nhất quyết hỏi ra lời nói thật thì tổn thương tâm lý rồi sao, đánh không được thì càng tức giận hả? Cô tức giận nói không nên lời nói thật phải không, đánh không được phải không? Đột nhiên cô bị tấm thảm làm vấp chân, trực tiếp ôm Tống Càn ngã nhào xuống. Tống Càn có chút ngại ngùng đỏ mặt, bỗng chốc Bạch Sơ Hà cười đắc ý. Bây giờ tôi đánh chả có thể không đánh được sao? Anh tức giận chỉ trích, cô vừa rồi là diễn sao? Cô không sợ nếu tôi không đỡ cô thì đầu sẽ bị đập vào góc bàn, sẽ nguy hiểm đến tính mạng à? Đây gọi là khi giả là thật, thật cũng là giả, không nỡ bỏ đứa trẻ không bẫy được sói. Anh biết không, đột nhiên khung cảnh trở nên lạ, hai người không còn đấu khẩu nữa mà đối mắt nhìn nhau. Anh có chút ngại ngùng, mặc dù tôi không biết, nhưng lỡ như không đỡ được, lần sau đừng đùa kiểu này nữa. Cô cũng đã ngại ngùng đỏ mặt, nhỏ nhẹ đáp, được. Một lúc sau, dinh một cái, Bạch Sơ Hàn hoảng hốt nói, tiếng thang máy tiêu rồi, là Mạc Hành Thận đến để tái hợp. Cô nhanh chóng dí đầu Tống Càn xuống, anh mau trốn xuống gầm giường. Anh bất lực nói, cô ra ngoài gặp anh ta không phải được rồi sao? Lúc này cô mới ngượng ngùng nhận ra, cũng đúng, nhưng tôi làm sao lại trông giống như suýt bị cưỡng chế trên giường. Đi ra bên ngoài, Mạc Hành Thận nắm lấy tay cô nhẹ nhàng nói, Thận, em rất nhớ anh ta ủ rũ giải thích, Sơ Hàn, em không giận anh chứ? Anh với Lâm Mạt không cần nói bất cứ điều gì nữa, Thận, cùng em ra ngoài đi dạo đi. Một thời gian sau, đã có kinh nghiệm thông quan thành công lần trước, lần này tất cả đã sẵn sàng nhanh chóng, đem cốt truyện lần nữa đẩy mạnh đến điểm nút. Sau khi cùng Triệu Hành đánh nhau, chúng tôi sớm đã bắt đầu điều tra kẻ giết người Triệu Hành. Dưới sự sắp xếp của đội trưởng Liên Hùng, Dư Kiều Kiều đã chuyển vào sống trong nhà tôi, được lực lượng cảnh sát bảo vệ. Bạch Sơ Hàn thấy Dư Kiều Kiều thẹn thùng liếc nhìn Tống Càn, cô thì thầm hỏi, Kiều Kiều, sao em có thể nhìn trúng Tống Càn? Cái tên đàn ông độc mồm miệng tự đại này. Cái này, 3 tháng trước, ba em đột nhiên phát bệnh tim, thiếu chút nữa mất mạng. May mà có thám tử Tống đúng lúc ở sát vách hỏi thăm sự tình, anh ấy ngay lập tức cõng bố em đến bệnh viện gần đây, từ đó về sau em liền. Bạch Sơ Hàn vừa ngồi ăn dưa vừa cảm thán, chạc, chỉ đơn giản như vậy, số đào hoa của Tống Càn này thật là lợi hại. Tống Càn vui vẻ đến hỏi họ, Coca ướp đá uống không, nhưng chẳng ai để ý đến anh thầm nghĩ, tôi thấy cô đối với chuyện của Triệu Hành có vẻ cũng không quá để tâm. Đoán chừng di chuyển tới càng nhiều hay là vì để một gian hàng gần mặt nước. Cô với Kiều Kiều vẫn ngồi tâm sự, Kiều Kiều ngập ngừng nói, thật ra em rất sợ, nhưng em chỉ là người bình thường, không thể tưởng tượng được nếu có người xấu muốn động tay với em sẽ như thế nào, hơn nữa đã nửa tháng rồi đều không có động tĩnh. Thấy vậy, Bạch Sơ Hàn cũng lo lắng, quả thật, bây giờ chúng ta được cảnh sát bảo vệ quá an toàn. Triệu Hành không dám manh động, tiếp tục kéo dài như vậy không phải cách. Sau đó cô quả quyết nói, chúng ta nhất định phải chủ động tấn công, khiến bản thân hắn ta không nhịn được mà xuất hiện. Tống Kiền thắc mắc nói, ý của cô là ra ngoài làm mồi nhử? Kiều Kiều kinh ngạc, như vậy sao được, quá nguy hiểm, nếu như bị người đó bắt được, chắc chắn mất mạng rồi. Nghe thấy vậy, Tống Càn cũng bất lực không biết nói gì, anh đến đưa cho cô chai coca và hỏi, cô nghỉ sao, trong lòng có đối sách chưa? Bạch Sơ Hàn nhận lấy chai coca bất lực thầm nghĩ, đúng là ế bằng thực lực, lại có thể đưa nước cho mình trước, miễn cưỡng giúp anh ta bù đắp tốt vậy. Cô vui vẻ đưa chai nước cho Kiều Kiều, nè, uống nước đi. Sau đó cô bắt đầu bày ra kế sách. Triệu Hành suy nghĩ rất tỉ mỉ, anh đã theo dõi anh ta lâu như vậy, cũng không lấy được chứng cứ then chốt, vậy nên cho dù bị bắt, anh ta ở trên tòa cũng chưa chắc không thể thoát tội. Vừa nói cô vừa thầm suy nghĩ đến cốt truyện. Theo nguyên tắc, vụn da trên người Triệu Hành còn sót lại trong móng tay thi thể của Dư Kiều Kiều. Tống Càn vừa tìm được hiểu nguồn gốc đã tìm được hung khí,
lúc này cuối cùng mới kết tội cho Triệu Hành, vậy nên bây giờ cốt truyện không thể tiếp tục. Chính là vì việc hành hung này vẫn chưa xảy ra, suy nghĩ xong cô cất lời, nhưng nếu tôi đến khách sạn Hồng Thăng, dẫn dụ anh ta hành hung ngay tại chỗ. Tống Càn nghe thấy vậy lo lắng ngăn cản, không được, tôi không đồng ý, tình hình hiện trường rất phức tạp, sơ suất một cái, cô có thể sẽ lại bị giết một lần nữa. Kiều Kiều nghe xong ngơ ngác, lại bị giết một lần nữa, hai người kia ngượng ngùng giải thích, a ha ha, chính là trước đây Triệu Hành đã từng truy sát tôi một lần đó. Tống Càn nói chuyện không cẩn thận, đúng đúng, bình thường hai chúng tôi nói chuyện tùy ý quen rồi. Cô quay sang chất vấn anh, nhưng nói gì thì nói, nếu anh không đồng ý thì có cách nào tốt hơn à? Anh đắc ý, cách sao? Tôi thật sự vẫn có một cách, ai nói chúng ta không có chứng cứ then chốt. 2 ngày sau, tại quảng trường Tân Thiên Địa, mưa rơi lớn lách tách, Bạch Sơ Hàn cầm ô đi bên ngoài, bỗng một người phụ nữ hớt hải cầm chiếc túi che đầu chạy qua dẫm phải vũng nước bắt té tung. A xin lỗi, trên tay Bạch Sơ Hàn cầm báo cáo, còn người phụ nữ kia mang theo thiết bị nghe lén. Lướt qua người phụ nữ đó đắc ý liếc nhìn, Bạch Sơ Hàn chỉnh tai nghe nói, đúng, tôi lấy được chứng cứ then chốt rồi. Đầu lọc thuốc lá mà anh tìm được ở bãi rác của anh ta, phòng xét nghiệm DNA đưa ra báo cáo rồi, đúng như anh dự đoán, số liệu ăn khớp 98%. Đợi tôi đem phần báo cáo này giao đến cho anh, chỉ cần bắt được anh ta thì có thể lập tức định tội. Tại quảng trường Tân Thiên Địa tòa nhà văn phòng cho thuê, một người đàn ông đang nghe lén. Lần này Triệu Hành thật là cẩn thận đến mấy cũng có sai sót rồi, có phần chứng cứ này hắn ta muốn chối đều chối không hết. Người đàn ông này kinh ngạc, đầu lọc thuốc lá. Đúng, lần đó khi vứt xác vào 2 tháng trước, mình thực sự đã hút mấy điếu thuốc ở hiện trường. Ông ta tức giận đập bàn đứng dậy. Chẳng lẽ lúc đó bị Tống Càn đuổi tới bắt được, trốn vội quá, đã để sót đầu lọc thuốc lá không xử lý hết. Ông ta phẫn nộ đập tay xuống bàn cái rầm. Đáng ghét, người đàn bà này và tên thám tử đó là cùng một ruột, nếu như để bọn chúng lấy được chứng cứ thì quá bất lợi đối với mình rồi. Ông ta đứng bên cửa sổ dùng ống nhòm quan sát, mình phải cướp chứng cứ về, nhưng ông ta vẫn có chút hoài nghi, đây có thể là một cái bẫy hay không. Nếu xung quanh quảng trường sớm đã bố trí xong mai phục, vậy mình vừa xuất hiện chẳng phải đã không thể chạy trốn. Ở bên dưới Bạch Sở Hàn bực bội quát mắng, sao các anh lại tới nữa vậy? Thời gian dài như vậy đã không bắt được người thì cũng nên bỏ qua đi, còn cả ngày chỉ biết đi theo tôi, cảnh sát các anh như vậy đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt bình thường của tôi. Bạch tiểu thư, phần báo cáo giám định này liên quan đến vụ án giết người, phiền cô đưa cho tôi. Bạch Sở Hàn càng hung hăng hơn, đây là chứng cứ Tống Càn tìm ra, dựa vào cái gì mà đưa cho các anh? Vất vả cực nhọc tìm lâu như vậy, thật khó mới có tiến triển kết quả đến cuối, toàn bộ công lao bị các anh cướp mất, các anh không có bản lĩnh lại muốn chiếm lợi. Đạo lý ở đâu, nếu các anh thật sự muốn thứ này, cũng được thôi, cầm 100 vạn đến trao đổi đi. Bạch tiểu thư, cô như vậy không hợp quy củ. Sau đó cô dứt khoát rời đi, đừng đi theo tôi nữa. Tên Triệu Hành quan sát dường như đã trúng kế của họ. Hừ, trong một khoảng thời gian dài tên thám tử đó vô duyên vô cớ nhất quyết gây khó dễ với mình, hóa ra là vì để kiếm tiền. Cô gái đó cùng cảnh sát trở mặt đường ai nấy đi, chắc chắn là không thương lượng được giá cả. Bây giờ người và chứng cứ cùng một chỗ, vừa vặn giải quyết cùng nhau. Ở bên này, Bạch Sở Hàn nhận được thông báo, chất xúc tác cảm xúc đã cấy ghép, tiêu hao 20 điểm tích lũy. Triệu Hành đang ở trong trạng thái bốc đồng, xin người chơi lưu ý bảo vệ bản thân. Lúc này hắn ta đang ở đằng sau cô và cầm theo con dao, hắn ta trực tiếp lao tới, đi chết đi. Tống Càn dùng thêm lực, không chế hắn ta, nằm im còn muốn chạy à, thằng cha này không trung thực, cứ thêm một chút cho yên tâm. Sơ Hàn giơ thêm điện, cho anh đâm tôi này, cho anh đâm tôi này. Cảnh sát ngầm chạy tới, được rồi. Cảnh sát tới rồi, lợi dụng việc công trả thù riêng cũng đừng để người khác thấy chứ, cảm ơn, nên làm đồng minh mà. Bắt sống tội phạm, mọi người phối hợp vất vả rồi. Cảnh sát nói, đâu có, phải là cảnh sát chúng tôi tạ lỗi với hai vị mới đúng, chúng tôi lập tức mang người này về trước. Trước khi áp giải, Tống Càn nói thêm, có điều trước đó Triệu Hành giết người lập kế hoạch chu đáo tỉ mỉ, vậy nên 5 năm liên tiếp đều không để lại chứng cứ gì. Cái gọi là đầu lọc thuốc là chỉ là mồi nhử, muốn định tội phải tìm bằng chứng thực sự trong máy tính hắn ta. Vừa nãy tôi ở góc tối để mắt đến, anh ta mang laptop xuống tầng, giấu ở sau chậu cây trước quầy lễ tân của tòa nhà văn phòng đó. Sơ Hàn kéo tay anh đi, vậy còn đợi gì, chúng ta mau đến lấy đi. Phá án trong tiểu thuyết ngôn tình quả thực dễ hơn nhiều so với suy luận tiểu thuyết tội phạm, hơn nữa hệ thống cũng từng nói Tống Càn là nhân vật chính của khu thám tử, chỉ anh ta mới có thể giải quyết vấn đề then chốt. Tìm thấy túi máy tính của Triệu Hành rồi. Tại quầy lễ tân, Tống Càn đứng trước máy tính, quả nhiên đã cài mật khẩu. Không sao, chúng tôi mang về bảo đồng nghiệp phòng kỹ thuật 7 khóa thử, cũng chỉ có thể vậy rồi. Sơ Hàn sang bấm bàn phím, đăng nhập vào máy. Trong máy quả nhiên có bản kế hoạch gây án của anh ta. Tống Càn ngạc nhiên, cô mở khóa rồi, sao cô biết mật khẩu? Cái này, Thời Bát Bát à, Thời Bát Bát, sao mày quên nhanh vậy? Lần trước vất vả lắm mới thuận lợi vượt qua, lần này lại, tôi nói tôi tùy tiện đoán. Anh tin không? Tôi nói tôi tin thì sao? Thời Bát Bát, nhưng mà không chỉ mỗi cô có thể tìm ra lời giải. Phá vỡ bí mật cũng là việc tôi thích làm nhất đối với cô, tôi có đủ nhân nại.
Nhà đội trưởng Liên Hùng, vụ án của Triệu Hành thế nào rồi? Hai người đang ngồi chơi game trong phòng khách. Yên tâm đi, câu cá không có biện pháp anh thám tử Tống, kết thúc công việc thẩm vấn đội cảnh sát chúng ta còn không làm được sao? Liên Hùng nói, ngược lại là em, còn định ở lì nhà anh bao lâu hả? Anh gặp Dư tiểu thư rồi, không tệ nha. Trốn tránh người ta đến mức biến thành cái dạng này sao? Tống Càn nói, anh không biết đâu, một mình Dư Kiều Kiều thì thôi, thời điểm mấu chốt. Bách Sơ Hàn còn ở trong làm loạn, hai, vẫn là đợi Dư Kiều Kiều chuyển đi, hết bộ dạng tinh thần nóng này, nghĩ thông rồi em sẽ quay về. Kiều Kiều tới, Sơ Hàn sống chung với chị lâu như vậy, đột nhiên phải chuyển đi cũng có chút lưu luyến, nay chị thấy người lưu luyến nhất không phải chị nhỉ? Em yên tâm, Tống Càn về một cái chị lập tức báo tin cho em, vẫn là chị tốt nhất. Sơ Hàn nghĩ tới cảnh Tống Càn quỳ dưới chân cô, thời đại tiểu thư, cô tuyệt đối đừng tìm Dư Kiều Kiều, tôi sai rồi, tôi chỗ nào cũng sai rồi, chật chật, Dư Kiều Kiều nhất định là thiên địch của Tống Càn. Sau này nếu anh ta dám cay nghiệt độc mồm độc miệng, mình lập tức báo Dư Kiều Kiều đến chị anh ta. Có tiếng chuông cửa, hả quên mang theo cái gì rồi sao? Sơ Hàn ra mở cửa, Mạc Hành Thận, Sơ Hàn xin lỗi anh đã hiểu lầm em rồi. Sơ Hàn nghĩ, thời gian này chỉ nghĩ đến việc đối phó với Triệu Hành, suýt nữa thì mình quên nam diễn viên chính. Việc anh hiểu lầm em không phải lần một lần hai, nếu ngay cả chút tin tưởng này cũng không có, em cảm thấy giữa chúng ta không cần thiết phải nói chuyện nữa. Trông đẹp trai lại có tiền giỏi thật đó, Bạch Sơ Hàn có năng lực, ngoại hình, con trai ưu tú tùy tiện lựa chọn, nhất quyết nhìn chúng tên đàn ông nhu nhược không thể gánh vác trách nhiệm như vậy. Lại còn không thay đổi thiếp lập đúng là tức chết rồi, thế giới này có tiền thì đã rất tài giỏi, lại còn đẹp trai, đối với Bạch Sơ Hàn lại thâm tình làm nam chính là thỏa mãn rồi. Điều quan trọng nhất của đàn ông là gánh vác trách nhiệm, chỉ biết hứa sướng thật, anh ta muốn vì cái gì, hơn nữa anh ta nhiều tiền như vậy kết quả người bạn gái tôi đây, không được hưởng thụ bất kỳ quyền lợi gì, ngay cả mua cho thành viên đều phải tự bỏ tiền túi. Hành Thận nắm lấy tay cô, Sơ Hàn anh biết là anh không đúng, là anh nhiều lần phụ lòng em, sau này anh sẽ không như vậy nữa, em lương thiện như vậy nhất định sẽ tha thứ cho anh đúng không? Nếu không hả giận thì em đánh anh đi, đánh tới khi nào em hả giận thì thôi. Này bỏ tay ra, sóng cầu tái hợp thao thao bất tuyệt này, không ngờ Mạc Hành Thận còn che giấu tính cách này, cho rằng như vậy tôi sẽ mềm lòng sao? Đương nhiên tôi không. Hệ thống báo, nhiệm vụ mới tới đây, tăng độ hảo cảm Mạc Hành Thận lên 100, được thưởng 100 điểm tích lũy, được thôi anh thắng rồi. Hành Thân ngồi trên ghế, Sơ Hàn em thực sự tha thứ cho anh rồi sao? Sơ Hàn đưa cho anh ấy túi trường lạnh, đồ ngốc. Thực ra từ trước đến nay em chưa từng trách anh, bệnh của Mạc phu nhân tốt hơn nhiều chưa? Hành Thận nắm lấy tay cô, bà ấy rất tốt, lúc nào cũng bảo anh đến tìm em xin lỗi, chỉ là khoảng thời gian này anh luôn không dám đến tìm em, anh sợ em giận anh, sẽ cự tuyệt anh. Nhưng trong giấc mơ của anh đều là em, khi làm việc vẫn luôn nhớ đến em, anh sắp không thể chịu tiếp được nữa rồi ôm cô vào lòng. Sơ Hàn không có em, anh không thể sống tiếp được nữa, anh nhớ em, nhớ đến mức sắp chết rồi, anh đảm bảo sau này anh tuyệt đối sẽ không tiếp tục khiến em đau lòng khó chịu. Chỉ cần em bằng lòng tha thứ cho anh, cái gì anh cũng nguyện ý làm, cho dù dâng hiến cái mạng này của anh cũng can tâm tình nguyện. Sơ Hàn như bị cứng đơ, đây chính là lời thoại của nam chính trong kịch Quỳnh Giao thành sự thật sao? A Thận thực ra em không cần anh vì em mà làm cái gì, chỉ cần anh đừng khiến tôi buồn ôn nữa. Cảm ơn, nhưng Hành Thận lại nắm chặt lấy hai bàn tay cô, không, anh sớm phải vì em mà làm một vài việc gì. Lâu lắm rồi chúng ta không ra ngoài hẹn hò, thời gian tối ngày kia để dành cho anh, không ai có thể tiếp tục làm phiền chúng ta nữa. Mạc Hành Thận đây là lời hung bạo gì vậy? Sơ Hàn nghĩ, lần hẹn hò này, Lâm Mạt và Mạc phu nhân chắc chắn sẽ không tìm cách ngăn cản nữa, ngộ nhỡ sống một mình lâu. Anh ta thú tính bộc phát muốn làm chút gì đó với mình, nếu không đi là lại không lấy được điểm tích lũy. Sơ Hàn có phải em vẫn đang trách anh vì vậy mới do dự không chịu? Sơ Hàn vỗ vai, sao có thể chứ, là em vui quá háo hức thôi, rồi đẩy Hành Thận đi, anh đi chuẩn bị đi, lần đầu chúng ta hẹn hò sau khi làm hòa. Em tin anh nhất định sẽ cho em một bất ngờ, được, em đợi anh nha. Sơ Hàn đóng cửa lại rồi dựa tường nghĩ. Theo kinh nghiệm đọc tiểu thuyết ngôn tình của mình, 80% tổng tài bá đạo lúc đầu sẽ làm ra chuyện không thể diễn tả được với nữ chính, 20% còn lại cũng sẽ gặp rắc rối. Với nữ chính khi tình cảm phát triển được hơn một nửa, theo cốt truyện lần này mình và Mạc Hành Thận thế nào cũng phát triển đến bước này, không được, mình không thể khoanh tay chờ chết, phải tìm một người đến phá rối. Rồi cô gọi cho Tổng Càn, Tống Càn đang chơi game, có anh lại thắng rồi ha ha. Rồi có chuông điện thoại, nếu như cô lại nhắc đến Thích Kiều Kiều tôi sẽ lập tức tuyệt giao với cô. Sơ Hàn nghiêm túc, lần này yên tâm đi, không phải vì cô ấy, vậy lại gặp phải vấn đề gì khó khăn sao? Là Mạc Hành Thận tối ngày kia tôi phải ra ngoài hẹn hò cùng anh ta, vì sao? Còn có thể vì sao? Anh không phải không biết nhiệm vụ của tôi đều có liên quan đến Mạc Hành Thận, lần này muốn tăng độ hảo cảm Mạc Hành Thận thì phải ra ngoài hẹn hò. Tống Càn vẫn đang cầm điều khiển trò chơi trên tay. Tôi còn tưởng cô thực sự bỏ đi, vậy nhiệm vụ thì đi làm gì chứ? Tìm tôi làm gì? Sơ Hàn bắt đầu dài dòng, đây không phải là sợ lỡ như anh ta muốn làm chút gì đó với tôi sao? Tống đại thám tử chính nghĩa của chúng ta nhất định sẽ không làm ngơ không đếm xỉa chứ?
chi bằng đến lúc đó anh bí mật đi theo, tìm thêm mấy người đến giúp vào thời điểm mấu chốt phải phá rối làm loạn. Tống Càn nói, ai ra, Mạc Hành Thận này cao giàu đẹp trai lại không thiếu phụ nữ, không được sự cho phép của cô, sẽ không làm sàng bậy. Sơ Hàn dãy này, biết người biết mặt không biết lòng, huống hồ, bỏ đi. Nói cho cùng thì Tống Càn cũng chỉ là người qua đường thám tử hạng nhất, không có lý do việc gì cũng giúp mình, huống hồ cái gì, không có gì. Có lẽ là tôi nghĩ nhiều rồi, anh bận gì thì làm đi. Sau đó Sơ Hàn tắt máy. Liên Hùng hỏi, điện thoại của Bạch tiểu thư, cô ấy sẽ gặp phải rắc rối gì sao, sẽ không phải lại bị phần tử phạm pháp nào để mắt chứ? Tống Càn vẫn đang mẩn mê game. Không có gì, buồn lo vô cớ thôi, chúng ta tiếp tục mở trận. Liên Hùng nghĩ, cái sắc mặt này nhìn thế nào cũng không giống không sao. Sau 5 phút, Tống Càn vứt điều khiển, này lão Liên, em nhớ anh có người họ hàng có mối quan hệ rộng ở khu ăn uống giải trí trong thành phố. Tối ngày kia có lẽ sẽ có người triển khai hoạt động lớn, giống như đặt bao hết, có thể giúp em nghe ngóng một chút xem đó là nơi nào không? Liên Hùng nói, có thể thì có thể chứ, nhưng chú ý nghe ngóng cái này làm gì, cách mới để tìm hung thủ giấu mặt à? Yên tâm, không có liên quan đến vụ án, việc riêng. Tài xế tới, Bạch tiểu thư Mạc thiếu cử tôi đến đón cô, đây là lễ phục mà ngài ấy chuẩn bị cho cô. Xin cô nhất định phải mặc nó đến nơi hẹn, tôi ở dưới lầu đợi cô. Sơ Hàn bước xuống xe trong bộ đầm dạ tiệc, chỗ này là khu vui chơi giải trí nổi tiếng nhất của thành phố Lâm Xuyên. Khu vui chơi giải trí buổi tối cuối tuần không phải rất đông sao, sẽ không phải Mạc Hành Thận đặt bao hết rồi chứ? Sơ Hàn tá hỏa. Thông thường trong tiểu thuyết khi chủ tịch chơi lớn như vậy lẽ nào anh ta định tối nay cầu hôn, chú gấu tặng cô bông hoa, cảm ơn. Sau đó Tống Càn ló mặt ra sau chú gấu, thời bát bát là tôi. Sơ Hàn ôm chầm lấy chú gấu, là hắn. Hành Thận ra thấy, nhân viên này làm việc kiểu gì vậy, đều đã bố trí ổn định quy trình lại còn có thể tự bày thêm trò. Anh ấy giả ho khụ. Tống Càn nhìn sang, bỏ đi, trên lý thuyết vẫn là phải giữ lại chút thể diện cho nam chính hẹn hò, vậy tôi đi trước. Hành Thận tới nắm tay cô, Sơ Hàn, trái tim anh giống như bông hoa hồng, chỉ vì em mà nở rộ, một lòng một dạ không bao giờ đổi thay. Khá lắm, nhan sắc của nam chính đúng là nghịch thiên mà. Sơ Hàn rớt nước miếng, vâng bó hoa này đẹp quá, Mạc Hành Thận làm thâm tình như vậy, sao đột nhiên cảm thấy bản thân có chút cặn bã vậy. Tống Càn đi ngang qua, thấy Hành Thận đang đứng với Sơ Hàn, 11 bông hoa hồng này nghĩa là chọn đời chọn kiếp. Tống Càn nghĩ, nhanh như vậy đã động chân động tay rồi sao, mình đến thật không sai. Hành Thận chu mỏ ra, đợi chút, sao vậy? Sơ Hàn ấp úng, không có gì, thì ra em xấu hổ. Sơ Hàn em thật đáng yêu, được rồi, nếu em cứ tiếp tục cúi đầu chắc chắn sẽ bỏ lỡ thế giới cổ tích tiếp theo đó. Sau đó anh ra hiệu bằng tay, Tống Càn trong vai nhân viên đang đi chiếc xe ngựa ra. Hành Thận chìa tay ra, công chúa điện hạ của anh, em có bằng lòng cùng anh đi xem lâu đài của chúng ta không? Vâng. Hai người ngồi trên xe, kia chính là lâu đài mà hoàng tử và công chúa đang sống bên nhau. Thế giới cổ tích thật sự đẹp. Có phải chỉ có nữ chính trong câu chuyện cổ tích mới có thể được người ta coi như ngọc ngà châu báu mà nâng niu yêu chiều? Sơ Hàn em đang nghĩ gì vậy? Chính là cảm thấy không chân thực. Tất cả những thứ này vốn dĩ đều là một trò chơi, nhưng vừa nãy mình lại đột nhiên hy vọng nếu như một ngày có thể trở về thực tại, cũng sẽ có một người đối xử với mình như vậy. Hành Thận nắm tay cô, ngốc quá, sao lại không chân thực? Em muốn một nơi cổ tích, anh liền tặng em một nơi cổ tích. Ngay cả bản thân mình anh cũng muốn tặng cho em đó, công chúa điện hạ của anh. Hành Thận ghé sát vào tay cô. Sơ Hàn nghĩ, không phải chứ, mình có nên đẩy anh ta ra, nhưng mà điểm tích lũy, thôi cắn răng chịu đựng. Tống Càn ngồi bên ngoài, lại tới, rồi anh phanh gấp, ai dô ngại quá, không biết sao trên đường lại có mấy tảng đá lớn, vốn dĩ muốn tránh nó một chút. Tiên sinh tiểu thư, hai người không sao chứ? Sơ Hàn thở phào, Tống Càn lợi hại quá, ở đâu cũng làm rất ngầu. Cậu, à không sao, anh cứ lái tiếp đi. Sơ Hàn xoa trán Hành Thận, a Thận anh vẫn ổn chứ? May mà anh đã chắn cho em một cái, nếu không thì em cũng sẽ bị té, chỉ là chảy một chút, đừng lo lắng. Em không sao là tốt rồi, bảo vệ em vốn là chuyện anh nên làm mà, cho dù thế nào tối nay cũng phải cảm ơn anh, nếu em là vì buổi hẹn hò lần này. Vậy em cảm ơn sớm rồi, đây mới chỉ là một chút khởi đầu. Hành Thận vuốt ve khuôn mặt cô, càng huống chi, chuyện cổ tích long trọng có thể sẽ hạ màn, nhưng tình yêu của anh đối với em vĩnh viễn sẽ không. Sơ Hàn buồn nôn trong bụng, mình rút lại cảm khái và xúc động vừa rồi, trong thực tế bị đối xử như vậy, chỉ có một loại kết thúc, đó chính là bị bôi dầu. Vâng, vậy giờ chúng ta đi đâu? Hành Thận giơ like lên, chiếc xe ngựa này sẽ đưa chúng ta đi tới địa điểm tiếp theo, có thể đem lại cho em sự bất ngờ, đến lúc đó em sẽ biết. Tống Càn ngồi ngoài, hư cái gì mà bất ngờ hay không bất ngờ, tất cả vốn đều nằm chắc trong tay thám tử này. Hai người tới nơi và xuống xe. Sơ Hàn bất ngờ, trời ơi đúng là một bất ngờ đầy mùi tiền, chiếc tàu lớn đang đợi hai người trên sông, thích không? Thực ra anh muốn dẫn em đi du thuyền ngắm cảnh sông nước từ lâu rồi. Sơ Hàn nói, chỉ cần là anh hết lòng chuẩn bị thì em đều thích. Suy nghĩ, cũng không biết tối nay phải làm thế nào để tăng độ hảo cảm của Mạc Hành Thận đây, một chút động tĩnh cũng không có, không cần phải phát sinh gì đâu nhỉ. Hành Thận nắm lấy tay cô, em thích là tốt rồi.
chúng ta lên thuyền thôi. Nhìn hai người họ đi, Tống Càn hỏi, mình phải tìm cách vào trong. Sau đó anh ấy lén lút chạy vào nhưng lại bị tên vệ sĩ ngăn lại. Hai đại ca, tôi ở khu vui chơi, vừa chở ngài Mạc và Bạch tiểu thư trên chiếc xe bí ngô, đột nhiên đau bụng, này có hơi. Rồi anh ấy chắp tay, nhân hữu tam cấp đại ca làm ơn cho thoải mái chút đi. Vệ sĩ nói, đây, không được, đây là du thuyền riêng của ngài Mạc. Ngoài trừ phu nhân không ai được phép tùy tiện lên. Tống Càn cắn khăn, đại ca, nhân lúc còn chưa gấp, các người không thể thấy chết mà không cứu được. Vậy tôi đành gọi xin chỉ thị từ ngài Mạc một chút. Không được, sao rồi, sao có thể vì chuyện này mà phá hủy nhã hứng của công tử nhỉ? Tôi hiện tại bụng lại đột nhiên không đau rồi, có thể tự giải quyết được, không cần mượn nữa, cảm ơn đại ca, anh quả là nhiệt tình. Tống Càn quay lại xe, đùa thôi, nãy mình vừa đụng xe một chút, đã phá chuyện tốt của Mạc Hành Thận rồi, giờ gọi hắn xin chỉ thị thì chẳng phải chủ động bị lộ sao, chắc phải nghĩ cách khác thôi. Nhìn du thuyền đang đi ra xa, du thuyền tư nhân nhưng không gian so với khách sạn vẫn riêng tư, thời bát bát, cô đang ở trên tàu cướp biển rồi, cảnh tượng tưởng tượng. Hành Thận áp sát Sơ Hàn, bỏ em ra, Sơ Hàn em biết không, em so với cảnh sông nước còn quyến rũ hơn khiến người ta muốn có. Tống Càn nghĩ tới tức giận, không được, mình phải mau tìm ra cách. Hành Thận và Sơ Hàn đang ngồi trên bàn rượu, Sơ Hàn nhìn ra xa, Tống Càn không lên thuyền sao? Chắc là người ở du thuyền tư nhân không dễ bị đánh lừa như ở công viên giải trí rồi. Sơ Hàn em sao vậy? Du thuyền này có gì không tốt, hay bít tết không hợp khẩu vị? Không có, chỉ là em nghĩ, Thận điều bất ngờ anh nói với em là du thuyền đúng không? Hành Thận sau đó kéo cô đi, ồ vẫn là Sơ Hàn hiểu anh. Hai người ra mũi thuyền, trời đêm đẹp quá, rồi có màn pháo hoa, là pháo hoa. Hành Thận nhìn Sơ Hàn luôn đẹp, nhưng gần đây mỗi khi gặp cô ấy, mình lại nghĩ rằng cô ấy đã không còn như trước đây, quyến rũ hơn. Rồi anh ôm lấy cô, Sơ Hàn cẩn thận bị cảm. Sơ Hàn nghĩ, câu tiếp theo là bên ngoài gió lớn, chúng ta vào cabin nghỉ ngơi thôi. Tống Càn vẫn đứng bên bờ, tôi còn đang ở đây uống gió Tây Bắc. Mạc Hành Thận anh thanh cao giỏi giang vẫn muốn bão đắc mỹ nhân quy là sao? Tôi sẽ không làm những gì cô muốn nữa, thám tử này còn nhiều việc phải làm lắm. Rồi điện thoại reo lên, Sơ Hàn hoảng hốt. Có điện thoại, sao cái đồ này lại gọi trực tiếp rồi? Alo, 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 Bạch tiểu thư sao? Tôi là dịch vụ sửa chữa Tiểu Tống, phòng vệ sinh nhà cô lại bị rỉ nước rồi cô biết không? Sơ Hàn thắc mắc, bị rỉ nước ư? Tống Càn này đang chơi câu đố gì vậy? Đúng, bác Vương dưới lầu tìm tôi nói, muốn tôi nhanh chóng tìm cô giải quyết. Bây giờ tôi đang ở trước cửa nhà cô rồi, cô không ở nhà sao? Hành Thận tới đằng sau cô, đúng vậy, bây giờ tôi đang ở bên ngoài, anh rất vội sao? Bên kia đầu dây điện thoại, sao mà không vội chứ? Nếu như trần nhà của bác Vương bị thấm nước, ông ta cũng phải tìm dịch vụ sửa chữa khiếu nại tôi làm việc không tận tâm, cô mau quay về một chuyến đi. Nhưng mà, được rồi, vậy tôi lập tức về ngay, anh bảo bác Vương đừng vội trước, nếu như thật sự là vấn đề rỉ nước của nhà tôi nhất định sẽ phối hợp với bên dịch vụ sửa chữa giải quyết. Được, vậy tôi đợi cô. Hành Thận hỏi, Sơ Hàn trong nhà em bị rỉ nước có cần anh? Sơ Hàn chạm nhẹ vào môi anh, Thận anh biết mà, em không muốn chuyện gì cũng đến tay anh giúp em giải quyết. Được thôi, anh tôn trọng quyết định của em, nhưng nếu như thật sự gặp phải khó khăn gì, nhất định phải nhớ rằng anh sẽ luôn đứng phía sau em, nhưng ít nhất để anh đưa em về chứ. Vâng. Rồi hai người ngồi trên chiếc xe con, Sơ Hàn chống cằm nghĩ, mặc dù vẫn chưa hoàn thành nhiệm vụ để lấy điểm tích lũy, nhưng tối nay tiếp tục ở lại trên thuyền thật sự có chút nguy hiểm. Chỉ có thể tiếp tục nghĩ cách khác để làm tăng độ hảo cảm của Mạc Hành Thận. Phía trước đó là, cô mở cửa kính xe ra, Dư Kiều Kiều đang chạy la lớn, cứu mạng với. Sơ Hàn nói, dừng xe, mau dừng xe. Sao vậy? Bạn em đang gặp nguy hiểm. Sơ Hàn xuống xe chạy tới, Kiều Kiều với tay, cứu tôi, cứu. Sau đó cô ấy ngã bịch, cầu xin các người bỏ qua cho tôi đi, trên người tôi có rất nhiều tiền, các người đều cầm hết đi. Mấy tên đó nói, bỏ cô em xinh đẹp thế này không quan tâm, chúng tôi cần tiền để làm gì chứ, đi thôi, cùng mấy anh vào trong hẻm thì mới chơi đủ. Rồi bọn hắn kéo Kiều Kiều đi, các người đừng làm cản. Hôm nay lão tử vừa có tiền vừa có gái đẹp. Hắn nhặt chiếc ví lên, sau đó bị cú đánh của vào gáy. Sơ Hàn tới, này ba người các ngươi, buông cô ấy ra. Sơ Hàn lại mang đến một con bé, hôm nay thật có duyên với phụ nữ. Kiều Kiều nói, cô không phải đối thủ của bọn chúng, mau đi đi. Sơ Hàn cầm chiếc gậy, cho rằng thể lực của tôi để trang trí bên ngoài thôi sao, giúp mày giảm mỡ bụng vậy, hiệu quả không tồi chứ. Có tên khác cầm chiếc dao lên, mày tìm chết à? Hành Thận xông tới cho hắn một đấm, mày mới là tìm chết đấy. Sơ Hàn em dẫn cô ấy đi trước đi, đến nơi an toàn đợi anh. Vâng. Hai tên đó đứng lên, mẹ nó chứ, tên khốn này lại là ở đâu liều lĩnh vậy, cùng lên đánh chết nó. Được. Sơ Hàn kéo Kiều Kiều đi, mau lên chúng ta đi trước. Tên khác đứng chặn, chạy đi đâu hả? Chính cô đánh lén lão tử nhỉ, thật là đáng tiếc khi cái đầu xinh đẹp như vậy mà bị đánh cho nở hoa. Ha ha ha. Hành Thận vừa đánh vừa nói, Sơ Hàn chạy mau. Sơ Hàn nhìn viên gạch trên tay hắn rồi giả bộ, anh đừng qua đây, tôi không muốn chết, bây giờ mới biết sợ sao, muộn rồi. Hành Thận hét lớn, Sơ Hàn không
Sơ Hàn nhìn cú đấm của anh ta, người vừa bị đánh cho choáng váng, quả nhiên động tác chậm chạp hơn nhiều, né tránh cũng không phải dễ như ăn kẹo. Để hắn mở mang kiến thức đoạn tử tuyệt tôn của giang hồ thất truyền, Sơ Hàn dùng chân đá vào hạ bộ, hắn ngã khuỵu xuống ôm kêu đau, này thì làm việc xấu, này thì phách lối. Kiều Kiều em còn ngẩn ra đó làm gì, cầm cây gậy lại đây, đánh chết tên khốn này luôn. Kiều Kiều vẫn chưa hoàn hồn. À được. Giây phút nguy hiểm như vừa rồi mình sợ đến mức không giúp được, nhưng chị Sơ Hàn có thể làm được, mình có lẽ cũng có thể mà. Nhìn Sơ Hàn đánh tên đó tay tua, đúng. Lần này mình không thể tiếp tục hèn nhát được nữa, mình phải học tập chị Sơ Hàn, tránh xa tên lưu manh đó đi, để em tới. Kiều Kiều dùng gậy đánh vào đầu hắn. Ta đánh, oái đừng đánh nữa. Hành Thận sau khi xử lý xong mấy tên khác, Sơ Hàn em không sao chứ, chạy sang ôm lấy cô. Vừa rồi anh tưởng rằng em thật sự sắp mất em rồi. Sơ Hàn chỉ sang Kiều Kiều, em cảm thấy có sao, có lẽ là anh ta đó. Kiều Kiều sau khi đánh hắn ta sưng đầu. Hóa ra mình có thể đánh như vậy sao? Ha ha ha, cô tha mạng, tôi không xong rồi, cứu mạng. Hành Thận và Sơ Hàn tới ngăn Kiều Kiều. Ai kêu anh bắt nạt tôi nói cho anh biết, phụ nữ cũng đâu phải dễ chơi đâu. Thôi được rồi, tiếp tục đánh nữa sẽ chết người đó. Trước tiên dừng lại một chút đã. Đúng. Sơ Hàn thả tim cho Kiều Kiều. Hành Thận nghĩ, trước đây mình luôn cảm thấy Sơ Hàn mỏng manh lương thiện, đối với ai cũng đều dịu dàng và chu đáo, là thiên sứ thanh khiết nhất, nhưng tối nay cô ấy lại vô cùng linh hoạt sống động, trông như thể yếu đuối, thực chất bên trong lại mang theo tính bền bỉ không chịu thua. Tại phòng cảnh sát, cảm ơn ba vị phối hợp lấy lời khai. Kết quả xử lý cuối cùng chúng tôi sẽ nhanh chóng phản hồi cho mọi người. Sơ Hàn nói, Kiều Kiều, muộn thế này rồi, em một mình đi về chị không yên tâm, bọn chị đưa em về trước. Vâng, tối nay thật sự cảm ơn chị Sơ Hàn, hôm khác em mời chị đi ăn một bữa rất ngon. Được. Sau đó Hành Thận và Sơ Hàn về, hôm nay đúng thật là vừa lãng mạn vừa nguy hiểm. Sơ Hàn nhìn tay Hành Thận đang lái xe, tay anh ấy vẫn còn đang chảy máu. A Thận dừng xe ở chỗ này chút, anh đợi em một lát. Sơ Hàn chạy vào hiệu thuốc tiện lợi. Mặc dù tối nay Sơ Hàn rất khác, nhưng bất luận cô ấy là dáng vẻ nào, đều là Sơ Hàn mà mình yêu. Sơ Hàn cầm gắp bông sát khuẩn, đưa tay ra đây đi. Vết thương cần phải xử lý một chút, đều là vết thương nhỏ thôi, vết thương dù nhỏ nhưng đó cũng là vì em mà bị, em không thể để yên không quản. Hành Thận nói, từ trước đến nay anh không biết em lại dũng cảm như vậy. Lần trước mẹ bảo em đã cõng bà ấy chạy 3 km, lúc đó anh còn cho rằng bà ấy thích khoa trương. Tối nay mới phát hiện em lại thật sự là một tiểu hiệp nữ. Hả? Sau đó anh ấy ôm lấy cô, nhưng mà lần sau gặp phải chuyện như thế này đừng tùy tiện ra mặt, nhất định phải đảm bảo chắc chắn an toàn của bản thân trước, đừng khiến anh lo lắng được không? Sơ Hàn cười, vâng, trong lòng em có tính toán mà. Vừa nãy không phải là có anh ở đó sao? Đúng, có anh ở đó, em muốn làm gì thì cứ làm. Hệ thống báo, độ hảo cảm của Mạc Hành Thận tăng lên 100, nhiệm vụ hoàn thành. Thưởng 100 điểm tích lũy, phần thưởng bổ sung người tốt việc tốt 50 điểm tích lũy, hy vọng bạn tiếp tục phát huy. Sơ Hàn bất ngờ, hóa ra chiến lược lần này là ở chỗ Mạc Hành Thận, khiến cho anh ta cảm thấy được tôi dựa dẫm còn kiếm được ngoài mức quy định 50 điểm, tối nay là một chuyến đi rất đáng giá đó. Hành Thận ngồi bên nói, đúng rồi, Sơ Hàn muộn như vậy rồi chuyện gì nước nhà em làm sao đây? Toang rồi, đánh người xong nhất thời kích động mất đi sáng suốt, mình lại có thể quên mất Tống Càn. Sơ Hàn thật sự không cần anh giúp em giải quyết sao? Không cần, vừa nãy em đã gửi tin nhắn cho Tiểu Tống rồi, bác Vương cũng bằng lòng sáng mai sẽ giải quyết. Sơ Hàn xuống xe vẫy chào, anh lái xe cẩn thận, sau đó cô thở phào nhẹ nhõm, nhìn đồng hồ, đã muộn như vậy rồi, Tống Càn trước đó đã nói đợi mình trong điện thoại. Có lẽ bị dỉ nước chỉ là do vở kịch yêu cầu thôi nhỉ, sẽ không thực sự đợi mình chứ, cho dù thế nào cũng phải ở trước mặt cảm ơn chút. Sơ Hàn tới nhà Tống Càn gõ cửa, chờ đã, lỡ như là mình tự đa tình, anh ta đã ngủ rồi, cả ngày Tống Càn có vẻ mất ngủ, hay là ngày mai rồi nói đi. Tống Càn mở cửa ra, thời bát cô mới về sao, anh vẫn chưa ngủ à, muốn ra ngoài sao? Tống Càn ngáp ngắn ngáp dài. Thì, vốn dĩ ngủ rồi nhưng vừa nãy trên lầu có thằng nhỏ bị đánh, khóc đến mức kêu cha gọi mẹ, làm tôi tỉnh ngủ, thấy hơi đói nên ra ngoài ăn chút đồ ăn khuya. Sơ Hàn ngạc nhiên, trên lầu, nhưng tôi nhớ chủ của căn nhà đó tháng này vẫn đang giao cho thuê mà, người nào sống chứ? À vậy chính là âm thanh của lầu dưới rồi, không chú ý lắm, lầu dưới là studio nổi tiếng cho thuê, mọi người đã sớm tan ca hết rồi, anh sẽ không là? Tống Càn giấu đầu hở đuôi, sẽ không là thế nào chứ? Sẽ không phải tôi vốn dĩ không ngủ, đứng gần cửa nghe động tĩnh đợi tôi về chứ? Sơ Hàn suy đoán. Đồng chí Tiểu Tống à, bịa ra một lời nói dối thì cần dùng trăm lời mới tạo thành được, chim nhạn đi quả để lại dấu vết, chuyện đã làm không thể không để lại manh mối được. Anh là thám tử sẽ không phải không hiểu đạo lý này chứ? Tống Càn dí sát gần cô, vậy nên cô mang toàn bộ dấu vết để lại ở đồn công an sao? Sao anh biết? Hay lắm. Rõ ràng là đợi mãi không thấy mình, sợ mình xảy ra chuyện, còn nhìn chằm chằm vào vị trí di chuyển trên máy bay định vị cả đêm. Tống Càn rớt nước mắt, người an toàn trở về rồi còn không được nữa. Mình còn phải mở ra xem một cái thật là tạo nghiệp mà, tôi về ngủ đây, đừng mà Tống Càn,
dày vò cả buổi tối, tôi cũng đói rồi nên là anh đi ăn khuya cùng tôi nhé, tôi rất có thành ý mà. Địa điểm anh chọn, món anh gọi, tôi trả tiền. Tống Càn quay đầu lại, sau đó hai người tới nhà hàng tôm càng xanh cay. Tống Càn nhìn Sơ Hàn ăn như bị bỏ đói, đã nói là mời mình, đoán chừng cuối cùng phần lớn nửa số đồ ăn đều vào bụng cô ấy. Sơ Hàn giơ xiên hồ lô lên, anh cũng ăn đi, đừng uống rượu nữa, đau dạ dày đấy. Cô vẫn chưa nói, trên đường về nhà rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Sơ Hàn cầm con tôm lên, đúng lúc gặp mấy tên lưu manh bắt nạt Dư Kiều Kiều, tôi liền vội đến giải cứu, ra tay nghĩa hiệp. Hơn nữa, nhờ đó mà nhiệm vụ nâng cao độ hảo cảm của Mạc Hành Thận cũng đã hoàn thành rồi. Một công đôi việc. Tống Kiền hoảng hốt, vậy cô không bị thương chứ? Yên tâm, tôi và Dư Kiều Kiều đều không sao. Vậy được rồi, chỉ là Mạc Hành Thận đã bị thương ngoài ra, nhưng vẫn không nói với tôi, không nhìn ra anh ấy có thể đánh nhau rất giỏi đó, một đánh ba luôn. Hèn chi lúc đó điểm tích lũy thể lực tăng cấp, là lúc mình muốn đấm Mạc Hành Thận, hệ thống khuyên mình đổi hết. Tống Càn nghĩ, tối nay khi cô ấy nhắc đến Mạc Hành Thận, dường như không thấy cô ấy mất khống chế như trước đây nữa. Thời bát bát, nếu như Mạc Hành Thận tiếp tục hẹn cô ra ngoài lần nữa, cô vẫn đi à? Có nhiệm vụ thì đi, không có nhiệm vụ thì không đi, hẹn hò với anh ta cũng rất mệt. Nơm nớp lo sợ, đề phòng cái này đề phòng cái kia, nếu không phải có anh phá đám cũng không biết khi nào mới về nhà được. Tống Kiền cười, thật không, tôi còn lo Mạc Hành Thận làm lãng mạn như vậy, cô sẽ động lòng và thay đổi cách nghĩ, sau đó sẽ trách tôi nhiều chuyện. Sơ Hàn nghĩ, xem ra Tống Càn rất để tâm đến thái độ của mình với Mạc Hành Thận, chọc anh ta một chút vậy. Thành thật mà nói, cuộc hẹn hò tối nãy tôi cũng rất vui đó. Tống Càn phụt nước, vui ư? Thời bát bát, cô đã quên Mạc phu nhân đã hại cô như thế nào rồi? Đã quên khi bà ta vu cáo hãm hại cô, Mạc Hành Thận lại hoài nghi cô ra sao chứ? Hẹn hò ngọt ngào rồi cô liền quên đau sao? Chết rồi, phản ứng của mình có hơi quá không? Tống Càn ôm chặt đầu, bạn bè là cái gì, đều là mượn cớ quang minh chính đại, nhất định là mình ăn giấm ghen, thực sự khó thừa nhận như vậy sao? Bát bát, trước đây, xin lỗi Mạc Hành Thận, tôi không nhẫn tâm nhìn bạn mình nhảy vào chỗ chết, khó tránh kích động một chút là bình thường thôi. Tôi nói vì Mạc Hành Thận mới cảm thấy vui khi nào vậy? Vậy là vì sao? Sơ Hàn nói, vì anh đó. Tống Càn đứng lên, vì tôi sao? Đúng vậy, những thứ Mạc Hành Thận đã chuẩn bị tối nay, thế giới cổ tích, du thuyền riêng, còn cả pháo hoa bên sông, thật sự rất lãng mạn và mộng mơ, nhưng những thứ này đều là anh ấy chuẩn bị cho Bạch Sơ Hàn, chứ không thuộc về tôi. Thứ duy nhất thực sự thuộc về thời bát bát tôi đêm nay, chỉ có cái ôm của anh thôi. Tống Càn, anh biết không, chỉ những lúc ở với anh tôi mới thực sự cảm thấy vui vẻ, đôi khi tôi còn quên mất anh là NPC trong trò chơi. Tống Càn ngượng ngùng, tôi chủ yếu sợ rằng cô không nghe thấy những gì tôi nói qua trang phụ Ragdoll, tóm lại cô không bị lừa đến nỗi đầu óc choáng váng bởi tiểu kỹ của Mạc Hành Thận nữa. Điều đó rất đáng để ăn mừng. Anh ấy cầm chai rượu lên, tôi uống hết chai này rồi, cô cứ tùy ý. Sơ Hàn cầm chai lên, xem thường ai vậy, chị đây tử lượng cao, cạn ly cũng không say đâu nhé. Đêm khuya, Sơ Hàn say mướt, lại còn cạn ly không say, uống hết 2 chai bia giờ thành cái bộ dạng gì đây? Tôi thực sự đã tin cô cơ đấy, tôi thật sự không lừa anh, người không thể uống là Bạch Sơ Hàn không phải tôi, cái nồi này cũng quăng thật là chuẩn. Tống Càn dìu cô vào phòng, hử, đây có phải nhà tôi đâu, vào nhầm rồi, đây không phải nhà cô, chắc là nhà tôi. Sơ Hàn trèo lên đầu lên cổ anh, không đúng, đây là nhà anh mà, nhà tôi có phải như này đâu, nhà tôi to hơn, phong cách trang trí cũng khác. Tống Càn rớt nước mắt, bà cô của tôi ơi, cô đừng có say rượu rồi làm loạn. Rồi Sơ Hàn bỏ chạy. Hãy chú ý đến sự khác biệt giữa thế giới thực và thế giới trong game, đây là nhà của nữ chính Bạch Sơ Hàn, tôi muốn về nhà, đợi hoàn thành xong nhiệm vụ tôi sẽ về. Tống Càn kéo cô lại, mau quay lại đây, không muốn. Rồi anh ấy ẵm cô lên, thời bát bát, bây giờ đang là nửa đêm, hay là cô muốn đánh thức làng trên xóm dưới hả? Sơ Hàn vuốt ve khuôn mặt anh, Tống Càn, thành thật mà nói, có phải anh phải lòng tôi rồi không? Tôi nhức đầu quá, anh còn đứng đây làm gì, mau đưa tôi về nhà. Được rồi, đưa cô về nhà nào. Tống Càn đưa Sơ Hàn lên giường nằm, kệ đi, động lòng thì động lòng, đổ tội cho rượu làm gì. Thời bát bát, tôi sẽ về và đợi câu hỏi vừa nãy của cô. Thật ra tôi bỗng nhiên có âm thanh tin nhắn, vẫn nên đợi khi nào cô tỉnh táo rồi tìm cơ hội nói cô biết câu trả lời của tôi. Tống Càn đọc tin nhắn, vô diện sát thủ có manh mối mới, anh ta đã gây án ở thành phố Minh Hải, quả nhiên cái này khác xa với Bạch Sơ Hàn, người phụ nữ mà Mạc Hành Thận thích. Sơ Hàn ngủ say vẫn đang nói mơ, uống tiếp. Tại phòng bếp, Sơ Hàn mở hé mắt ra, thơm quá, ai đang trong nhà bếp thế nhỉ? Tống Càn ra ngoài nghe điện thoại, Liên Hùng, em không nghĩ vô diện sát thủ sẽ dễ dàng rời khỏi Lâm Xuyên đâu, vụ án ở thành phố Minh Hải e rằng có gì đó kỳ lạ, được, em sẽ lập tức đến tìm anh. Ngày hôm sau, đã 8 giờ sáng nhưng Bạch Sơ Hàn vẫn nằm ngủ, có tiếng chuông điện thoại gọi tới. Sơ Hàn mắt nhắm mắt mở nhìn điện thoại, chị Lương. Cô tỉnh dậy vươn vai, nhìn điện thoại vẻ háo hức. Ô, nhân vật mới xuất hiện rồi, cốt truyện phát triển nhanh thật. Chị Lương ngồi cầm chén trà tại văn phòng gọi nói với Sơ Hàn. Sơ Hàn, lâu rồi không gặp, trang bìa cuốn The Wilderness sẽ ra mắt trong 1 tuần nữa. Em chuẩn bị đến đâu rồi?
Sơ Hàn nghe xong như sét đánh ngang tai, hoảng hốt nhận ra, chỉ còn 1 tuần nữa. Nhà thiết kế trò chơi này đúng là một kẻ lập dị, ai muốn làm việc trong một trò chơi chứ, chính là vì không muốn làm việc học tập, nên mới vào đây chơi trò chơi. Chị Lương thấy cô im lặng rồi hỏi nói qua điện thoại, Sơ Hàn em có đang nghe không? Sơ Hàn vội giơ máy lên nghe. Em đã có phương án thiết kế sơ bộ rồi, 1 tuần nữa sẽ được giao nộp đúng hạn, cô nghĩ bụng. Mặc dù là bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối, nhưng bản thân cũng không tin vào sự bảo đảm này. Chị Lương vui vẻ nhấp chén trà và nói, được vậy thì chị sẽ đợi tin vui của em. Như nhắc đến tin vui, chị nghe nói hôm qua Mạc Tổng đã cầu hôn em, tin tức đã truyền khắp tập đoàn, kết hôn với hào phú rồi, đừng quên sự ủng hộ và chăm sóc của chị Lương đây dành cho em khi đó, cũng đừng quên nói vài lời tử tế về chị trước mặt Mạc Tổng nhé. Sơ Hàn hoảng hốt, há hốc mồm, sao mà cái này lại được lan truyền, anh ta vốn không hề cầu hôn. Chị Lương hài hước, ai chả loại chuyện này không thể nói năng linh tinh bên ngoài được, chị đây biết hết rồi, giờ chị bận rồi nói chuyện với em sau đó chị ấy tắt máy. Còn Sơ Hàn ngồi bần thần trên giường nhìn điện thoại, ôi thiết lập của chị Lương là người nhiều chuyện, không thể che giấu nổi chuyện gì mà. Nhưng con người chị cũng không tệ, không nên để ảnh hưởng mạch chuyện chính, cứ để chị ấy hóng hớt đi. Cô giữ chán. Chậc, vừa nãy không cảm thấy gì, sao đầu mình có chút đau? Sơ Hàn nhìn sang bàn thấy lá thư và vào một cốc nước, là chữ của Tống Càn, uống ít nước mật ong sau khi say rượu rất tốt cho cơ thể. Cô ấy tới và cầm cốc nước lên, Sơ Hàn uống cốc nước đó, cảm nhận hơi ngọt, độ nóng vừa phải. Nhìn không ra Tống Càn đại thẳng thắn đó cũng có tiềm năng trở thành người đàn ông ấm áp đấy chứ. Rồi cô lại nghĩ, nhưng mà tối qua là anh ta đưa mình về nhà sao? Hình như vẫn còn chút ấn tượng nhưng lại chẳng nhớ nổi gì nữa. Mình uống nhiều như vậy sao? Mất trí nhớ rồi ư? Sơ Hàn vào đầu bứt tai, chờ đã, mình không uống say rồi nói gì kỳ lạ trước mặt Tống Càn chứ? Giống như đây là một trò chơi, có phải tất cả đều là NPC gì đó không? Sau đó hệ thống báo, yên tâm cô không nói gì cả. Sơ Hàn bất ngờ, ồ mặt trời mọc đằng Tây, ngươi từ bao giờ mà lại chu đáo vậy, lại chủ động nói chuyện với ta. Quá khen, không chu đáo được bằng Tống Càn, nhanh uống hết nước mật ong đi rồi còn đi chạy đi Lin, tôi là một cái máy nhắc nhở không cảm xúc. Ở chỗ cảnh sát, Liên Huy và Tống Càn đang nói chuyện với nhau, sau khi tổng hợp thông tin mà đội cảnh sát hình sự thành phố Minh Hải đồng bộ đêm qua chắc tình hình là như vậy. Mặt nạ không mặt thực sự đã được tìm thấy tại nơi chôn cất, và để lại mặt nạ là hành vi điển hình của cô diện sát nhân sau khi phạm tội. Tống Càn cầm cốc nước và nói, chính vì mặt nạ là biểu tượng của vô diện sát nhân khi phạm tội nên rất có thể bị sẽ bắt trước, hơn nữa vô diện sát thủ chưa bao giờ xử lý thi thể khi gây án. Hắn không những không muốn giấu xác mà thậm chí còn hy vọng xác chết được phơi bày trước mặt mọi người. Liên Huy suy đoán, chú nói có lý, nhưng nếu muốn bắt chước phạm tội thì tại sao hung thủ lại bắt chước vô diện sát thủ, biết đâu đó lại là điểm mới của hắn. Thành phố Minh Hải đang cần bọn anh tiến hành hợp tác xuyên khu vực để xử lý vụ việc, sẽ xuất phát trong vài ngày tới, chú có muốn đi cùng không? Anh có thể xin cho chú hỗ trợ với tư cách nhân viên ngoài biên chế. Tống Càn ngồi gãi đầu vẻ chần chừ, em vẫn còn vài việc cần phải giải quyết, nếu không thể đi kịp lúc cùng với các anh cứ đi trước đi, em sẽ cố gắng hết sức đi theo sau. Liên Huy nói nhỏ, vậy nên là vì Dư tiểu thư hay Bạch tiểu thư đấy? Tống Càn vội đánh trống lảng, nếu không có việc gì thì em đi trước đây, đã cùng anh chịu đựng cả đêm rồi, em về ngủ bù. Sơ Hàn ngồi tước màn hình máy tính làm việc, tuy thực tế mình cũng là một họa sĩ vẽ tranh minh họa, nhưng phong cách chuyên nghiệp này không hợp với mình. Tạp chí The Wilderness luôn luôn chọn con đường mới mẻ và ấm áp, còn mình chỉ là phong cách kinh dị, thế này cũng làm khó người ta quá rồi. Cô ngồi vắt chéo chân và xoay người, suy cho cùng Bạch Sơ Hàn cũng muốn trở thành một bà chủ giàu có và quyền lực, nên công việc này mình sẽ thay cô ấy từ bỏ trước. Vừa dứt lời, hệ thống báo, nhiệm vụ mới đã đến, hoàn thành bì ngoài gốc của tạp chí The Wilderness, thưởng 100 điểm tích lũy. Sơ Hàn tức giận mắng chửi xa xả, cái thứ chết tiệt nhà ngươi là cố ý muốn đối đầu với ta sao? Một nữ chính xuất sắc của tiểu thuyết ngôn tình ngoài tướng mạo còn phải có tài năng, cái này là chuẩn mực. Hãy nhìn xem, các nữ chính khác sau khi xuyên không đều thay đổi chóng mặt hô mưa gọi gió, dù có xấu đến đâu chí ít còn có 2 vị hoàng đế vì nàng mà tranh giành. Cô như thế này vốn đã rất yếu rồi, nếu không tranh thủ kiếm mấy điểm kỹ năng thì làm sao có đủ tư cách để trở thành nữ chính. Sơ Hàn ngồi bên bàn ngáp ngắn dài chống cằm nhìn màn hình. Rồi, nhân vật nữ chính xuất sắc trong tiểu thuyết ngôn tình tương lai đây sẽ hỏi ngươi việc này trước, thiết lập của nha đầu Dư Kiều Kiều có gặp nhiều tai nạn không? Sau khi đã khó khăn cứu cô ấy khỏi nanh vuốt của tên sát nhân biến thái rồi, bao lâu nữa sẽ bị lưu manh theo dõi? Hệ thống nói về Dư Kiều Kiều, cô ấy là một nhân vật trong khu trinh thám. Khu trinh thám có hệ thống hoạt động độc lập và hoàn chỉnh, một nơi vốn dĩ mang màu sắc của cái chết, mỗi ngày tình hình càng thêm bất ổn. Vì vậy cô ấy sẽ tiếp tục gặp phải nguy hiểm cho đến khi cô ấy chết. Sơ Hàn tức giận, hai tay nắm chặt, gì cơ, tôi khó khăn lắm mới cứu được cô ấy. Bây giờ ngươi nói thể thì mọi công sức của ta đều uổng công vô ích à? Không được, phải tìm cách, nếu ở khu trinh thám cô ấy đã không thể sống vậy thì ngươi mang cô ấy vào khu ngôn tình đi. Cũng được, nhưng mà muốn làm gì đó trong trò chơi thể nào cũng phải tốn ít điểm tích lũy không phải sao? Chỉ cần 50 điểm. Sơ Hàn ngạc nhiên, 50 điểm,
Lúc trước khi đối diện với cái chết của Triệu Hành trong lúc nguy cấp, tôi cũng chỉ cần nạp 20 điểm để anh ta thoát thân. Ngươi đúng là lòng dạ hiểm độc, giá của dịch vụ xuyên khu vực đương nhiên cao hơn, không lừa giả dối trẻ con. Cứu cô ấy hay không là do cô quyết định. Bạch Sơ Hàn nghe xong thì thở dài, tôi cũng chưa nói là không đưa. Lấy đi, cứu người mới là quan trọng. Hệ thống sau đó báo, thỏa thuận, tôi sẽ theo dõi ID cá nhân của Dư Kiều Kiều và ghi đè lên thông tin ban đầu. Ngay cả khi cô ấy đã vào khu ngôn tình, nhưng có một điều tôi muốn nhắc nhở cô. Tuyệt đối đừng ngăn cản cô ấy liên lạc với Tống Càn. Tống Càn là nhân vật nòng cốt của khu trinh thám, trên người vẫn còn một số dữ liệu không thể điều khiển đang khiêu động. Mặc dù tôi không tra ra là do nguyên nhân gì, nhưng nếu hắn tiếp cận với Dư Kiều Kiều, thế thì rất dễ dàng lấy được thuộc tính ID của cô ấy rồi sửa lại. Sơ Hàn chống cằm nghĩ, dù sao thì khi Tống Càn nhìn thấy Dư Kiều Kiều hắn ta sẽ không muốn đi đường vòng, tôi phải quay lại và nghĩ cách làm cho Dư Kiều Kiều khiến hắn từ bỏ ý định là được. Tại phòng bếp, Tống Càn đang múc cháo vào hộp, cũng không biết thời Bát Bát ngủ lúc mấy giờ, thôi thì làm bữa sáng muộn mang đi cho cô ấy. Anh đi ngang qua tivi, phát thanh nói, theo như những người biết rõ tình hình thì pháo hoa bên sông đêm qua là do Mạc Thị mạnh tay thực hiện. Một thiếu gia giàu có, khả năng tán tỉnh cao, liệu câu chuyện cổ tích cô bé lọ lem có được dàn dựng thành hiện thực? Vấn đề này chúng tôi đã may mắn được phỏng vấn Mạc phu nhân. Bát Bát đang ngồi làm việc có chuông điện thoại tới, là Tống Càn sao? Sớm thế này đã tìm mình có việc gấp hay sao? Tống Càn qua điện thoại nói với vẻ cáu giận tím mặt, đừng ngủ nữa, mau mở tivi ra xem tin tức kìa. Bát Bát nhận điện thoại như là sét đánh qua tai. Bát Bát bật tivi lên, có tin tức gì mới mà đến nỗi như vậy? Tai mình suýt bị tiếng hét của anh ta làm cho điếc rồi. Rồi sau đó cô hoảng hốt, không phải chứ? Trên tivi chiếu, vũ đài ngoài trời, Kiều Kiều đang cầm biển hiệu. Dư Kiều Kiều yêu Tống Càn, ở dưới khán đài thì hô hào, chúng tôi ủng hộ cô, Tống Càn em thích anh. Xin anh hãy chấp nhận. Phát thanh nói, hiện tại rất nhiều cư dân mạng đã có những hành động bá đạo, cả thành phố đang tìm kiếm quý ông tên Tống Càn này. Để cùng giúp cô Dư tỏ tình, Sơ Hàn hỏi, đây có phải là hành động được thiết lập sẵn của Dư Kiều Kiều không? Sao đột nhiên lại nóng vội như vậy? Hệ thống nói, đây có thể là do sau khi thuộc tính ID của Dư Kiều Kiều đổi thành khu ngôn tình, bộ não đột nhiên biến thành trạng thái cầu yêu, bị kích thích. Đợi qua thời kỳ hỗn loạn rồi cô ấy sẽ dần trở nên bình thường. Sơ Hàn rớt nước mắt, cái hệ thống rác rưởi gì thế này, cũng nhiều lỗi quá rồi. Lần này tôi có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa hết tội. Tống Càn gọi điện, alo, thời Bát Bát, cô xem tin tức chưa? Cô có gì muốn giải thích với tôi không? Xem rồi, nhưng tôi có thể thề với trời, chuyện này với tôi không liên quan gì nhau. Tôi không biết gì hết, thật sao? Cô chưa đồng ý chứ? Tống Càn vừa hỏi vừa nghĩ, cũng được. Mình biết ngay là mơ tưởng riêng cô ta cái gã mặc hành thận kia. Sơ Hàn chưa hiểu anh nói gì nhưng vẫn vội trả lời, chưa. Dư Kiều Kiều tỏ tình với anh tôi thì đồng ý cái gì? Tống Càn nghe xong mới ngạc nhiên, Dư Kiều Kiều, tỏ tình ư? Đợi đã, cô xem ở kênh nào? Tôi bảo cô xem kênh 1 kìa. Tôi xem ở kênh 2, cho nên là anh xem tin tức. Mạc phu nhân trên truyền hình nói, chỉ có một người con dâu được nhà họ Mạc chúng tôi công nhận. Đó chính là Bạch Sơ Hàn. Tôi không giỏi thúc giục chuyện cưới xin, nhưng vẫn mong hai bạn trẻ đính hôn càng sớm càng tốt. Hơn nữa Mạc gia cũng đã chuẩn bị xong những chuyện liên quan rồi. Rồi sang kênh 2, Tống Càn anh không xuất hiện em sẽ ở đây đợi đến khi nào anh tới. Sơ Hàn và Tống Càn trong phòng cùng giải quyết. Sơ Hàn gọi điện, ai đó có thể nói cho tôi biết rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra không? Kiều Kiều mãi không nghe điện thoại. Bên anh sao rồi, có kìm hãm được sức nóng internet không? Tống Càn thì đang ngồi trước màn hình máy tính, này mọi người vẫn đang ở quảng trường, không thể kìm hãm nổi đâu. Tôi cũng không có cách nào ra đó túm người đi lúc này, nếu cứ tiếp tục thế này nhất định chỗ này sẽ bị mọi người kéo đến, hay là tôi đi, anh cứ ở trong nhà ẩn náu. Đừng để mọi người bắt được. Tống Càn cười khẩy, bây giờ cô không còn giúp đỡ cô ta nữa à? Tôi còn tưởng cô muốn xúi giục chấp nhận lời tỏ tình cơ. Sơ Hàn nhắm mắt, tôi nghĩ kỹ rồi, hai người không hợp nhau, cô gái tốt như thế không nên để lãng phí. Tống Kiền tức giận, đừng phí lời nữa còn không mau đi. Sơ Hàn chạy ra cửa quay lại chào, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Một lúc sau, Dư Kiều Kiều trong bộ áo cưới. Bạch Sơ Hàn nói ra sợ chị không tin, thật ra em đã có ý nghĩ này từ lâu rồi, biển quảng cáo và áo cưới đã sẵn sàng nhưng em vẫn chưa dám thực hiện. Nhưng sáng nay, một giọng nói đột nhiên vang lên trong đầu em, bảo em đừng chần chừ gì nữa mà hãy công khai tỏ tình với anh ấy ngay lập tức, thế nên đã bị kích thích. Không ngờ lại gây nhiều rắc rối cho thám tử Tống như vậy, anh ấy không bị mọi người bao vây chứ? Anh ấy có tức giận gì em không? Sơ Hàn trấn an cô, anh ta không sao. Bây giờ em đã bình tĩnh lại rồi, chuyện này cũng không trách em được, cũng may thời kỳ hỗn loạn không lâu, cảm ơn chị. Chị Sơ Hàn, tối qua chị đã giúp em, hôm nay cũng may mà nhờ có chị, nếu không em không biết mình đã gây ra rắc rối gì cho thám tử Tống Càn. Sơ Hàn cầm ly trà, đều là chuyện nhỏ thôi, Kiều Kiều vẫn một lòng nghĩ cho Tống Càn, cô ấy cần dừng lại cái suy nghĩ này càng sớm càng tốt. Nếu không cô ấy sẽ không an toàn, Tống Càn cũng gặp rắc rối, kiểu người nào mới có thể khiến Dư Kiều Kiều mất hết thiện cảm với Tống Càn đây? À có rồi. Cô hớn hở,
sau đó bị hắt xì vài cái. Sơ Hàn, chị ốm rồi sao? Không phải, có lẽ vì trận ẩu đả hôm qua mà chị bị đổ mồ hôi. Lúc về nhà còn có gió to nữa, có chút lạnh, không phải chuyện gì lớn đâu, Kiều Kiều nói. Sao có thể chứ, bệnh nhẹ không quan tâm, lỡ như bệnh chuyển nặng thì sao, em sẽ cùng chị đi viện. Sơ Hàn từ chối. Không cần, nếu em không yên tâm vậy thì đi mua giúp chị ít thuốc cảm cúm đi, không xa đâu, ở bên kia chung cư có một hiệu thuốc. Chị tắm nước nóng rồi sẽ cảm thấy thoải mái hơn trước. Kiều Kiều sau đó ra ngoài, vậy được rồi, uống ít thuốc trước cũng được. Em đi mua đây, chị nghỉ ngơi đi. Sơ Hàn like, kế hoạch thành công. Sơ Hàn tắm mình dưới vòi sen. Dư Kiều Kiều đi mua thuốc cũng nhanh thôi, mình phải tính thời gian, nắm bắt cơ hội. Cô lấy điện thoại gọi. Tống Càn Anh vẫn ở nhà chứ? Nếu muốn giải quyết triệt để vấn đề của Dư Kiều Kiều hãy đến nhà tôi trong 10 phút nữa. Cô định dùng cách gì để giải quyết? Cô đang làm gì? Âm thanh gì đấy? Không phải đang gài tôi đấy chứ? Sơ Hàn đang xả nước, tôi đây có thiện ý muốn giúp đỡ anh đấy. Cuối cùng có đến hay không? Hay sợ tôi áp bức anh? Tống Càn vẻ cam chịu. Được. Đến thì đến, tôi đây chả sợ cô bị áp bức gì đâu. 10 phút sau, Tống Càn xuất hiện. Đây tôi đến rồi. Giờ thì có thể nói cho tôi cô nghĩ ra cách. Tống Càn trố mắt nhìn Sơ Hàn. Thế nào, đẹp không? Sơ Hàn đang mặc bộ đồ áo tắm. Tống Càn Anh bước vào nhà, thì ra tiếng nước chảy vừa rồi là cô ấy đang tắm sao? Thời bát gan cũng lớn nhỉ, thật sự coi mình là anh em ư? Đang trầm ngâm suy nghĩ bỗng Bạch Sơ Hàn bước ra. Tống Càn Anh lấy tay xoa đầu, giả như mình vừa đến đây. Cô đang làm cái quái gì vậy? Dư Kiều Kiều đâu rồi? Cô ấy không ở đây làm sao giải quyết được vấn đề? Đột nhiên Sơ Hàn bước tới choàng hai tay lên vai anh. Kiều Kiều sẽ quay về sớm thôi. Đợi một lúc, anh chỉ cần phối hợp với tôi, bảo đảm cô ấy đối với anh sẽ hết hy vọng. Anh khó xử quá. Vò đầu. Cô diễn ở đâu vậy? Tiếng thang máy vang lên. Sơ Hàn trong bộ áo tắm thật sự rất xinh đẹp. Suýt, chính là lúc này anh bị kéo xuống ghế mà chưa kịp phản ứng. Này cô, hai người đang ở trong tư thế vô cùng mờ ám. Đúng lúc này Dư Kiều Kiều vừa từ ngoài về. Chị Sơ Hàn, em về rồi. Kiều Kiều thấy cảnh trước mắt liền hét toáng lên. Hai người đang làm gì vậy hả? Anh còn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, Bạch Sơ Hàn chỉ nói vỏn vẹn 3 chữ. Xin lỗi nhé, rồi tát mạnh vào mặt anh, làm anh ta ngã xuống đất. Sơ Hàn lúc này mới bắt đầu khóc lóc. Tống Càn Anh đúng là tên lưu manh xấu xa. Không ngờ tới anh ta là loại người như vậy. Anh nghĩ thầm, lực của con bé này hình như là nên mạnh hơn thì phải. Nói đánh là đánh cũng không xì một tiếng nào. Sơ Hàn lộ vẻ yếu đuối, khóc lóc sợ hãi. Uổng công tôi xem anh là bạn tốt nhất, không ngờ anh lại nhân lúc tôi bị bệnh, anh lại làm ra chuyện với đó tôi. Rồi Sơ Hàn liền lao tới cạnh Kiều Kiều. Tống Càn Anh thật sự làm tôi quá thất vọng rồi. Hu. Anh vừa bị tát vẫn còn ngơ ngác. Loại việc này, người phụ nữ này trước khi diễn thì không thể nói trước một tiếng sao? Tỏ ra bí hiểm sao? Sơ Hàn yếu đuối. Hôm nay tôi mới biết thế nào là biết người biết mặt không biết lòng đó. Đến giờ anh mới hoàn hồn. Đợi đã. Cô ấy khó khăn như vậy là vu tội mình thành kẻ háo sắc, lợi dụng lúc người khác hoạn nạn. Như vậy Dư Kiều Kiều sẽ triệt để hết hy vọng với mình. Kiều Kiều lên tiếng lấy lại công bằng cho Sơ Hàn. Tống Càn, chị Sơ Hàn và bạn trai chị ấy đều đã công khai thông tin đính hôn rồi. Bây giờ anh lại làm ra chuyện như vậy, lại nghĩ đến việc phá hoại hạnh phúc của chị ấy sao? Kiều Kiều vô cùng thất vọng. Cô nhận ra được sự thật bàng hoàng. Em nghĩ anh là người chính trực ngay thẳng, em đã thích anh như vậy, nhưng anh lại dùng thủ đoạn hèn hạ để giành giật thứ không thuộc về mình. Kiều Kiều kích động hét lớn, em thật sự bị mù rồi. Sơ Hàn cảm thấy bản thân có hơi quá tay. Xem ra loại tuyệt chiêu này có tác dụng rồi, nhưng mà chấn động hơi lớn. Trước tiên an ủi em ấy một chút, Kiều Kiều em cũng đừng đau lòng quá. Tống Càn giờ đã biết phối hợp. Sơ Hàn, em nghe anh giải thích, anh chỉ là quá yêu em. Từ lần đầu nhìn thấy em anh đã biết cuộc đời của anh xong rồi. Ngày nào anh cũng nghĩ đến em, nghĩ đến đêm không thể ngủ, để nhìn thấy em anh thậm chí chuyển nhà đến bên cạnh em. Tống Càn nói xúc động tới mức nghẹt thở. Anh hét vào mặt Sơ Hàn, cảm giác rất thật. Anh không ngừng khuyên răn bản thân, em có một người bạn trai hoàn mỹ như Mạc Hành Thận, mà anh cái gì cũng không phải. Nhưng lúc anh nghe tin hai người sắp kết hôn, anh quả thật sắp gục ngã. Anh lại không khống chế được bản thân, anh chỉ muốn có thể nhìn em nhiều hơn một chút. Tống Càn quỳ xuống trước mặt Sơ Hàn. Sơ Hàn, tối nay là anh sai, anh không nên làm vậy, nhưng anh chỉ xin em có thể cho anh một cơ hội, được không? Anh sẽ chứng minh so với Mạc Hành Thận, anh càng yêu em hơn. Sơ Hàn có chút bất ngờ, thầm nghĩ, Tống Càn như vậy có thể gọi là có thể nhận kịch bản rồi sao? Nếu không phải hiểu rõ tình hình, mình cũng muốn tin rồi. Kiều Kiều bây giờ mới nhận ra, thì ra thời gian đó đến nay, luôn là mình không cẩn thận nhìn xem suy nghĩ. Thì ra anh ấy đã yêu chị Sơ Hàn từ lâu, mới luôn từ chối mình, thậm chí anh ấy đối với Sơ Hàn hẳn là một lòng. Sơ Hàn lên tiếng, Tống Càn anh thật sự là một người tốt, nhưng chúng ta thật sự không hợp, em thật sự không nghĩ lại lần nữa sao? Tống Càn bất ngờ áp sát Sơ Hàn vào tường. Sơ Hàn, anh thật sự yêu em. Sơ Hàn nói nhỏ, này, nên ngưng diễn rồi. Đột nhiên Kiều Kiều lao đến cắn vào cánh tay của anh. Anh còn muốn làm gì chị ấy? Anh không buông chị ấy ra. Kiều Kiều giận sôi máu. Sơ Hàn phải ra ngăn em ấy lại. Kiều Kiều,
Em đừng kích động, chị không sao, làm anh ấy bị thương sẽ không có lợi cho em. Kiều Kiều hét lớn, tại sao anh lại có mặt mũi ở lại đây? Còn không mau cút, anh ta như vậy so với tên khốn kiếp tối qua có khác biệt gì chứ, chính là đáng đánh. Anh tủi thân ngồi trong góc nhà, vừa bị tát vừa bị cắn, tối nay mình quá thảm rồi, sao mình lại cảm thấy bị thời bát bát lừa đến để đánh vậy? Anh quay đầu lại nói với Sơ Hàn, Sơ Hàn, bất luận thế nào, anh vẫn chờ em. Vừa nói xong anh liền chạy biến đi mất. Sơ Hàn nghĩ thầm, cho nên Quỳnh Giao là nợ em một nam chính sao? Sơ Hàn vừa thay quần áo đi ra, chị thay đồ một lát, để em đợi lâu rồi. Kiều Kiều, chị đưa em về nhé. Kiều Kiều vội từ chối, không cần đâu, tối nay chị cũng kinh sợ, sau này cái tên khốn đó còn đến tìm chị nhất định không được mở cửa tùy tiện. Sơ Hàn như chẳng nghe thấy lời từ chối, quay người đi ra phía cửa. Kiều Kiều vội chạy lên để khoác tay chị, nhưng loại người đó lại ở bên cạnh, hiện tại không an toàn, chi bằng chị dọn đến Mạc ra đi, Mạc Hành Thận nhất định sẽ bảo vệ chị tốt thôi. Sơ Hàn trấn an Kiều Kiều, chị tin Tống Càn chỉ là nhất thời kích động, nếu thật sự có gì chị sẽ gọi Mạc Hành Thận đến, đổi lại là em nhất định phải bảo vệ tốt bản thân, tối qua may mắn chỉ là đụng chúng thôi. Tống Càn ở bên ngoài nghe lén vào, Kiều Kiều đang nói chuyện với Sơ Hàn, Hừng bây giờ trong túi em lúc nào cũng mang gậy điện để phòng biến thái, ai dám đụng đến em sẽ giật điện họ bất tỉnh. Hay là chị cũng thử một lần với Tống Càn xem. Sơ Hàn từ chối khéo, không đến mức đó đâu. Tống Càn ở bên ngoài tưởng tượng cảnh Kiều Kiều giật điện mình, ôi mẹ ơi, vì yêu sinh hận thật đáng sợ mà. Sơ Hàn đưa Kiều Kiều đến thang máy, chị Sơ Hàn tiễn tới đây là được rồi. Lúc này Tống Càn mới dám lộ mặt, người đi rồi à, không vấn đề gì hả? Sơ Hàn nháy mắt ra ký hiệu ngón tay cái, giờ anh trong lòng em ấy là một tên háo sắc biến thái, gặp em ấy thì nên cẩn thận nếu không sẽ tiện tay giật điện anh thấy bất mãn, một phương pháp thật tổn thất, cô nói cho tôi biết sớm để tôi chuẩn bị không được sao? Cô không biết lúc nãy Dư Kiều Kiều dùng nhiều sức cỡ nào đâu, tay tôi hiện giờ còn đau, hình như rách ra rồi. Sơ Hàn làm ra bộ dáng vô tội, anh không phải sợ mất hình tượng, không muốn làm tên biến thái sao? Hơn nữa quá trình không quan trọng, anh chỉ cần nói kết quả anh có hài lòng không? Tống Càn cảm thấy vô cùng bất mãn nhưng chẳng thể làm gì. Hài lòng, là tên biến thái. Sơ Hàn biết lỗi rồi, được rồi, tôi cũng không ngờ Kiều Kiều sẽ như vậy. Anh qua đây, tôi giúp anh xử lý vết thương trên tay, anh cảm thấy bị như vậy cũng có phần may mắn, vậy còn được, anh ta thầm nghĩ. Bỗng nhiên bị Dư Kiều Kiều cắn một cái cũng không phải chuyện xấu, hai người vào trong nhà, Sơ Hàn lấy túi thuốc còn thừa hôm qua ra, vừa hay thuốc bôi cho Mạc Hành Thận hôm qua còn thừa, không dùng thì lãng phí rồi. Sơ Hàn bôi thuốc cho Tống Càn, vừa bôi vừa nói, vẫn ổn, vết thương không sâu, chỉ rách ra một chút, sát trùng một chút rồi dán một cái băng dán là được rồi. Tống Càn bị dùng lại đồ thừa, vẻ không cam chịu, không cường điệu lên dùng đồ thừa còn lại sẽ chết sao? Sơ Hàn giải thích cho Tống Càn tại sao Kiều Kiều lại phản ứng dữ dội như vậy, nhưng mà anh cũng đừng trách Kiều Kiều. Hôm qua cô ấy vừa bị vài tên lưu manh bắt nạt, bây giờ rất ghét những tên biến thái, anh là người em ấy từng thích, điều đó lại càng tăng sát thương lên gấp bội. Anh điềm tĩnh đáp lại, tôi biết, với tính cách của cô ấy dũng cảm công khai bày tỏ không phải dễ gì, chỉ là tôi không có cảm giác với cô ấy, không thể kéo cô ấy vào. Đợi khi cô ấy triệt để buông bỏ, tôi sẽ xin lỗi cô ấy và nói rõ. Sơ Hàn, đến lúc đó tôi đi cùng anh. Dù sao chủ ý lừa gạt em ấy cũng là tôi mà, anh, được cùng đi. Hai người ở trong cái không khí vô cùng mờ ám. Thấy vậy Tống Càn liền gợi chủ đề nói chuyện, à đúng rồi, vừa nãy nhìn tranh trên máy cô bắt đầu làm việc rồi à, tôi còn nhớ tạm chí đồng nội không phải loại tranh cõi âm à. Sơ Hàn, vậy tôi cũng không phải Bạch Sơ Hàn, sở trường không về những điều tươi mát nhỏ rộng khắp, lúc chiều trước khi anh gọi đến, tôi đã vẽ nhiều tiếng rồi, vẫn chưa có cảm hứng. Sơ Hàn dán băng cho Tống Càn xong, dặn dò một chút, được rồi những ngày tới chú ý đừng đụng nước, trong tuần này tôi phải nộp bản thảo, phải tiếp tục làm việc, anh về đi. Tống Càn cầm tay Sơ Hàn, dù cô ấy đi dạo, cô trốn trong phòng thì có cảm hứng gì chứ, ra ngoài nhìn ngắm nói không chừng sẽ có thu hoạch mới. Sơ Hàn bị kéo đi bất ngờ, này anh muốn dẫn tôi đi đâu? Tống Càn, lúc trước tôi ở ngoài chạy bộ, phát hiện ra vài địa điểm đặc biệt thích hợp khuây khỏa, đi rồi đảm bảo cô sẽ không thiệt. Sơ Hàn nán lại, vậy anh cũng phải chờ tôi lấy máy tính bảng đã. Đến nơi, Tống Kiền giới thiệu một chút. Đây là một công viên rừng rậm mới được khai quá, nhưng mà phong cảnh quanh đây rất đẹp. Sơ Hàn cảm thán, không ngờ trai thẳng như anh lại cũng có gu thẩm mỹ lãng mạn vậy nha. Chỗ này thật sự quá đẹp, cảm ơn anh, tôi rất thích. Đột nhiên Sơ Hàn trượt chân, Tống Càn liền đưa tay ra đỡ, vẻ vô cùng dịu dàng, nhìn xem, ở đây từ đâu đến đâu, chỉ là một ít hoa vàng, đi, dẫn cô đi xem phong cảnh mỹ lệ hùng vĩ thật sự. Nói rồi Tống Càn liền nắm tay Sơ Hàn, kéo cô đi. Ở đằng sau, Sơ Hàn nghĩ thầm, hình như đây là lần đầu tiên mình nghiêm túc nhìn ngắm sau lưng của anh ấy. Trước đây mình chưa bao giờ hy vọng có thể có một người trong lúc mình không có cảm hứng sẽ dắt tay mình như vậy, dẫn mình cùng đi lên núi giải khuây sao. Nếu như anh ấy không phải là NPC thì tốt biết mấy. Đến nơi, Sơ Hàn reo lên thích thú, trời ơi đẹp quá đi. Sơ Hàn và Tống Càn cùng ngồi xuống nền cỏ xanh. Tôi có cảm hứng rồi,
Một bức tranh phong cảnh tự do và có chút hoang dã lại có khí thế hào hứng hướng về phía trước, rất phù hợp với đồng nội, đây là chủ đề của kỳ này. Tôi sẽ vẽ phác họa trước. Tống Càn ngắm nhìn Sơ Hàn, thì ra tốc độ dòng chảy thời gian thật sự sẽ thay đổi, đặc biệt là khi người người trong lòng bạn đang ở ngay bên cạnh bạn. Sơ Hàn cảm thấy nhột nhột nơi sống lưng, quay lại thì thấy Tống Càn đang nhìn mình. Anh làm gì mà nhìn tôi như vậy? Buổi tối vẫn chưa diễn qua cảnh say mê này hả nam chính? Tống Càn nói nửa thật nửa đùa. Nếu như tôi nói những lời tối qua nói với cô không hoàn toàn đều là diễn thì sao? Sơ Hàn ngượng chín mặt. Sơ Hàn nhắc lại chuyện tối qua lúc tôi uống say đã hỏi anh một vấn đề, tôi hỏi anh có phải anh yêu thầm tôi không? Sơ Hàn ngập ngừng. Vậy anh trả lời tôi như thế nào? Lúc đó chưa trả lời, sợ tôi lấy lý do say rượu mà chối cãi, bây giờ tôi có thể nghe rõ ràng rồi. Thời Bát Bát, anh đã thích em rất lâu rồi. Sơ Hàn đang vẽ bỗng khựng lại. Thời Bát Bát, anh yêu em, anh yêu sự chân thành của em, không liên quan em là Bạch Sơ Hàn, cũng không liên quan đến bất kỳ ai. Anh thừa nhận lúc đầu anh rất ghét khi trở về số 22, cũng rất ghét em dùng cớ nhiệm vụ thất bại mà trói buộc anh, sau đó dần dần cách nghĩ của anh cũng thay đổi. Anh bắt đầu cảm thấy như vậy cũng tốt, số 22 giống như trên thế giới này nó là bí mật thuộc về riêng hai ta, vận mệnh của chúng ta bị trói buộc vào nhau. Chúng ta có thể không sợ hãi bất cứ việc gì cả hai chia cách nhau. Thời Bát Bát, em có bằng lòng cùng anh bên nhau mãi như thế này không? Sơ Hàn có chút bất ngờ, chưa kịp hiểu được tình hình. Tống Càn, tôi, tạm thời Sơ Hàn vẫn chưa biết nên trả lời như thế nào, vốn dĩ không cần thế giới chuyện cổ tích, cũng không cần băng qua khói lửa. Chỉ cần một lời bày tỏ đơn thuần chân thành đã có thể khiến tim mình đập liên hồi. Sơ Hàn ngập ngừng, Tống Càn, tôi, giờ đây Sơ Hàn mới nhận ra, hóa ra mình cũng đã sớm thích Tống Càn rồi sao? Tống Càn tiến lại, chuẩn bị đặt nụ hôn lên môi Sơ Hàn, đột nhiên hệ thống thông báo, cảnh báo, số liệu trên người Tống Càn không thể khống chế được đang vô cùng không ổn định. Đang vô cùng không ổn định, Sơ Hàn chợt bừng tỉnh, Thời Bát Bát, mày phải tỉnh táo lên, ở đây là thế giới trò chơi. Tống Càn chỉ là NPC trong trò hơi thôi, mày dựa vào cái gì mà nhận lời cùng anh ấy mãi ở bên nhau? Nói rồi cô ôm chầm lấy Tống Càn. Tống Càn thấy Sơ Hàn có hơi khác, em sao vậy? Sơ Hàn, xin lỗi, tôi vẫn không thể trả lời anh. Tống Càn tạm thời chưa thể chấp nhận được, tại sao? Anh không phải loại người sẽ sợ Mạc Hành Thận trả thù, hay là em? Thật ra trong lòng em cũng không có anh. Nét mặt Sơ Hàn thoáng buồn, xin lỗi Tống Càn. Ít nhất hiện tại tôi cũng không biết nên nói với anh thế nào. Tống Càn thở phào, vậy chính là trong lòng có anh rồi, bất luận em gặp phải vấn đề gì, anh có thể cùng em đối mặt, cùng em giải quyết. Tống Càn đứng dậy, nếu như tạm thời em vẫn chưa nghĩ ra phải nói gì cho tốt, cũng không cần gấp gáp, dẫu sao việc cấp bách bây giờ vẫn là hoàn thành xong bản thảo. Anh không muốn hại em mất luôn việc làm. Sơ Hàn, nhưng mà, đợi đã, anh ấy sẽ không định nói ra những câu thả thính như kiểu anh nuôi em chứ? Tống Càn nói nhỏ, chỉ đủ anh ấy nghe, nhưng mà em mất việc cũng không sao. Tống Càn nảy ra sáng kiến mới, chỉ cần chúng ta nhớ được số vé vài kỳ, sau đó em chết lần nữa, chúng ta sống lại, chẳng phải phát tài rồi sao? Sơ Hàn chịu thua với cái sáng kiến của Tống Càn. Tống Càn, anh có tin bây giờ tôi sẽ cho anh chết ngay tại đây không? Tống Càn chọc ghẹo Sơ Hàn, không tin, vừa rồi em còn thừa nhận thích anh rồi, làm sao nỡ giết chết anh chứ? Sơ Hàn đuổi theo, ai thừa nhận hả? Dư Kiều Kiều ở đâu? Sao còn không mau đến giật điện chết anh đi? Sơ Hàn vẽ xong rồi liền gửi cho sếp, cảm giác ảnh bìa rất tuyệt, tương đối phù hợp với chủ đề. Sơ Hàn làm việc thật đáng tin. Sơ Hàn trả lời lại tin nhắn, vẫn phải cảm ơn chị Lương đã tin tưởng. Sơ Hàn nằm vật xuống giường, cuối cùng cũng đã kết thúc rồi, sức khỏe của Bạch Sơ Hàn cũng quá tệ rồi. Đều tại Tống Kiền làm những chuyện bày tỏ chân tình, hại mình mất ngủ cả tối, cảm xúc đến nỗi chạy ra ban công hít gió lạnh cảm mạo luôn. Buồn ngủ quá chịu không nổi rồi. Ngủ tới trời đất tối mịt rồi nói tiếp, trong lúc Sơ Hàn ngủ, sếp liên tục gửi tin nhắn tới, gần đây em nghỉ ngơi cho tốt đi, ảnh bìa kỳ tới vẫn chưa vội. Em và Mạc tổng sao rồi, đính hôn trước hay là trực tiếp chuẩn bị hôn lễ luôn? Ngày mai tập đoàn Phong Khải có một buổi yến tiệc, Mạc tổng dự định dẫn theo em công khai với mọi người không? Trong giấc mơ, Sơ Hàn gặp lại Tống Càn, hệ thống thông báo, chúc mừng người chơi Thời Bát Bát đã thông qua trò chơi, chuẩn bị trở về thế giới thực tại. Tống Kiền bên dưới không ngừng gọi Sơ Hàn, Thời Bát Bát, em muốn đi đâu? Sơ Hàn, anh đừng như vậy. Sơ Hàn vừa ngủ, miệng không ngừng lẩm nhẩm, xin lỗi, nước mắt cũng chảy rồi. Tống Càn đột nhiên xuất hiện, kiểm tra nhiệt độ cơ thể, sao lại nóng thế này? Chả trách bấm chuông cửa cả ngày trời cũng không ai trả lời, làm sao mà để bản thân ra nông nỗi này chứ? Sơ Hàn nói mớ, tôi cũng không muốn rời xa anh. Tống Càn, đồ ngốc, không muốn rời xa thì không cần rời xa thôi, cuối cùng em còn giấu anh chuyện gì vậy? Có khó khăn nào chúng ta không thể cùng nhau đối mặt sao? Được rồi, không cần biết chuyện gì, cũng đợi sức khỏe em tốt đã rồi nói sau. Tống Càn đo nhiệt độ cho Sơ Hàn, kết quả lên tới 38,5 độ. Tống Càn nấu cháo cho Sơ Hàn ăn, chăm sóc Sơ Hàn từ tối tới sáng. Sáng hôm sau Sơ Hàn tỉnh dậy, thấy bát cháo trên bàn liền qua ăn thử. Vừa nãy đã biết là tay nghề của Tống Càn, tối qua luôn chăm sóc mình đến sáng sớm lại nấu cháo rồi mới đi sao?
Rinh rong, có tiếng chuông cửa. Sơ Hàn chạy. Tống, là Mạc Hành Thận đến. Đưa. Cái gì? Sơ Hàn chống chế. Em còn tưởng là người giao hàng chứ. Mạc Hành Thận dặn dò Sơ Hàm, đừng ăn thức ăn bên ngoài nữa, mẹ anh ở Mạc gia đang chuẩn bị cho buổi tiệc tối nay, đặc biệt bảo anh qua đây đón em. Sơ Hàn thầm nghĩ, ô, là Mạc phu nhân đích thân ra ngoài cứu quá trình, vậy là kịch bản chính lại bắt đầu sao? Trước cửa nhà Mạc gia, Lâm Mạt chạy đến ôm tay Mạc Hành Thận, anh Thận, em sai rồi, anh tha thứ cho em được không? Mạc Hành Thận lạnh lùng, cô cũng là vì bảo toàn tính mạng mà thôi, không làm gì sai cả. Mạc gia và Lâm gia vẫn còn hợp tác với nhau, giữa chúng ta không cần phải để mối quan hệ trở nên quá cứng nhắc, vướng mắc cũng không có ích gì, cô cũng nên trở về đi. Hành Thận đẩy tay Lâm Mạt ra, em thật sự không cố ý để lạc mất bác gái, anh Thận anh trước kia sẽ không đối xử với em như vậy. Lâm Mạt thấy không lay chuyển được Mạc Hành Thận, liền chuyển qua năn nỉ Sơ Hàn, chị Sơ Hàn, chị thay em nói một câu đi, em biết lần này em đã làm tổn thương bác gái, em đã biết em sai rồi, con người trên thế giới này ai mà không có sai lầm chứ, xin chị nói với anh Thận cho em một cơ hội bù đắp đi. Mạc Thận lúc này tức giận rồi, đủ rồi, cô ở đây làm trò khùng điên gì vậy, người đâu, kéo cô ta ra ngoài, đi ra. Lâm Mạt bị kéo đi, miệng vẫn không ngừng nói, các người mau buông tôi ra, anh Thận, sao anh có thể nhẫn tâm với em như vậy. Mạc Thận dẫn Sơ Hàn vào nhà, lại gặp mẹ của Mạc Thận, lần trước được cháu cứu, bác vẫn luôn tìm cơ hội cảm ơn cháu, không ngờ tới kéo dài đến tận bây giờ. Sơ Hàn cháu sẽ không trách bác chứ? Sơ Hàn nói chuyện vui vẻ cùng mẹ của Hành Thận. Không sao ạ, sức khỏe của Mạc phu nhân đã tốt hơn chưa ạ? Gọi Mạc phu nhân nghe xa cách quá, gọi ta là bác gái đi, nói không chừng rất nhanh sẽ đổi thành gọi mẹ đấy. Sơ Hàn vẫn cảm thấy có chú hơi ngượng, lần trước gặp mặt như kẻ thù, lần này gặp mặt như mẹ và con gái, điều này ai có thể đỡ được chứ? Mạc phu nhân đưa hai tay ra kéo Sơ Hàn và Mạc Thận lại gần nhau, lần này chính thức mời cháu đến đây, một là để thể hiện lòng biết ơn của bác, hai là để chuyện của cháu và Thận Nhi có thể nhanh chóng quyết định. Thời gian này bác và Thận Nhi đang chuẩn bị cho lễ đính hôn, trước chỉ cần cháu đồng ý, lập tức có thể tiến hành lễ đính hôn. Sơ Hàn bất ngờ, điều này có phải quá nhanh rồi không? Cháu vẫn chưa chuẩn bị xong. Hơn nữa việc này trước hết nên thương lượng với bố mẹ cháu, yên tâm đi, thông gia bọn họ biết chuyện của cháu và Thận Nhi rồi, chỉ cần cháu trả lời, bọn họ sẽ đồng ý thôi. Những việc khác về phương diện tập đoàn và dư luận cũng không cần bận tâm, bác gái sẽ xử lý ổn thỏa. Sơ Hàn còn chần chừ việc này, nhưng mà bỗng nhiên giúp việc vội vào thông báo, không hay rồi, cô Lâm tự sát trước cửa nhà rồi. Giúp việc đang cố gắng ngăn Lâm Mạt lại, cô Lâm đừng kích động mà. Lâm Mạt vùng vẫy, các người tránh ra, đều tránh xa tôi ra, để ta đâm chết ở cửa nhà Mạc gia. Mạc phu nhân bước ra, uy nghiêm ra lệnh, được rồi, đừng cảm cô ta, để cô ta tìm chết đi, trước mặt ta bày ra mánh khóe lấy chết đền tội, vẫn còn non lắm. Mạc phu nhân ra lệnh, buông cô ta ra, các người đều lui xuống đi. Lâm Mạt quỳ xuống níu tay áo Mạc phu nhân, bác gái, người biết cháu từ nhỏ đến lúc lớn, trong lòng cháu, người chính là mẹ ruột của cháu ngàn vạn lần không nên để bác lại một mình mà chạy đi. Lúc đó cháu thật sự muốn quay lại tìm bác, cháu biết nói nhiều cũng vô ích, chỉ cần bác đồng ý tha lỗi cho cháu có thể đem mạng của mình ra đền bù. Mạc phu nhân mặt lạnh không một giọt máu, mạng của cô Mạc gia chúng tôi nhận không nổi, nể mặt bây cô, ta không tính toán với cô, coi như là ta đã tha thứ cho cô rồi, chỉ là cô đảo ngược lại, vậy mà quay lại muốn làm khó ta sao? Lâm Mạt khóc lóc thảm thiết, bác gái, cháu tuyệt đối không có ý này, cháu chỉ muốn xin lỗi mà thôi. Mạc phu nhân hất tay Lâm Mạt ra, Lâm Mạt, cô thật sự cho rằng ta lừa gạt cô sao? Lời xin lỗi của cô chính là lấy mạng cô uy hiếp, ngay trước của Mạc gia làm loạn, lại tìm truyền thông đến tung tin đồn bịa đặt làm cho Mạc gia trở thành nôi bất nghĩa sao? Lần cuối cùng ta cảnh cáo cô một câu, đừng giở những trò tỏ ra mình thông minh, nếu không đừng trách ta không quan tâm đến tình cảm hai nhà. Đem toàn bộ chuyện xấu chấn động của cô công bố ra ngoài. Lâm Mạt không năn nỉ được Mạc phu nhân, liền chạy đến ôm chầm lấy Mạc Thận, anh Thận, anh giúp em nói với bác gái đi, bác ấy thật sự hiểu lầm em rồi. Em không. Mạc Thận nghiêm giọng nói, đừng ép tôi triệt đường sống của Lâm gia ở Lâm Châu, nếu cô không muốn tin thì có thể thử xem. Lâm Mạt nghe như sét đánh ngang tai, lập tức không quấn lấy Mạc Thận nữa. Mạc Thận liền nắm tay Sơ Hàn kéo đi, đi thôi, Sơ Hàn, chúng ta đi ăn cơm, đừng vì loại con gái này mà làm hỏng tâm trạng. Sơ Hàn cùng Mạc Thận đi dạo trên đường. Sơ Hàn, ngày mai tập đoàn Phong Khải có một buổi yến tiệc, em muốn em tham dự với tư cách là một nửa của anh, chính thức lộ diện. Anh đã giúp em chọn xong lễ phục, ngày mai em sẽ kêu tài xế đến đón em, được không? Được, em sẽ đợi anh. Chờ đợi ngày mai của em. Sơ Hàn, đưa em đến đây là được rồi. Thận, anh cũng nên về nghỉ ngơi sớm đi. Cửa thang máy đóng lại, Sơ Hàn vui mừng, yến tiệc tối mai cuối cùng cũng đến rồi, coi như không cần phí công phí sức đối phó với Mạc Hành Thận nữa rồi. Hệ thống, bởi vì tôi đến để thay đổi vận mệnh của nhân vật chính trong nguyên tác, Bạch Sơ Hàn ở yến tiệc sẽ gặp phải tất cả chuyển biến xấu, dựa theo mạch truyện trước mắt. Lâm Mạt bị Mạc Hành Thận hoàn toàn chán ghét, Bạch Sơ Hàn phút chốc được công khai trước mọi người,
cô thông qua xây dựng dư luận trở thành chính thất sẽ bị vạch trần. Bất luận hiện tại là phương tiện truyền thông dư luận, toàn bộ toàn thắng, ranh giới thoát ra cũng không còn, cô di chuyển thế nào đều có thể sử dụng để mời người chơi chú ý ứng đối. Nhiệm vụ mới mở khóa. Chia tay Mạc Hành Thận thành công, sẽ nhận được 200 điểm tích lũy, mời người chơi chuẩn bị làm tốt. Sơ Hàn suy nghĩ, vận mệnh chuyển biến xấu, nói vậy là mở cửa nhà. Đột nhiên Sơ Hàn thấy Tống Kiền đang ngồi trong nhà. Tống Kiền, tối qua còn bị sốt, hôm nay sao không ngoan ngoãn ở nhà nghỉ ngơi? Tống Càn đưa tay lên trán Sơ Hàn. Ai ra, tôi không sao mà. Mạc Hành Thận sáng sớm đã lại trước cửa, đón tôi đến nhà anh ta, tôi chỉ có thể đi với anh ta. Không kịp nói với anh, Tống Càn lo lắng cho Sơ Hàn, đến nhà anh ta làm gì? Anh ta không có tiếp tục động tay động chân với em chứ? Sơ Hàn, yên tâm đi, tôi đi nhận nhiệm vụ mới, nếu không có gì bất trắc, tối mai là có thể chia tay anh ta rồi. Tống Càn bất ngờ. Chia tay, đây cũng là nhiệm vụ hả? Nhiệm vụ cuối cùng à? Nếu như nhiệm vụ hoàn thành hết, vậy vận mệnh của mình và thời bát bát coi như không còn liên quan nữa sao? Sơ Hàn, không phải là nhiệm vụ cuối cùng đâu. Sơ Hàn suy nghĩ, dù sao trong nguyên tắc thì Bạch Sơ Hàn và Mạc Hành Thận sẽ ở bên nhau, sau đó còn kết hôn. Tống Càn muốn Sơ Hàn nói ra toàn bộ sự thật với mình, nhiệm vụ này của em đến cuối cùng. Sơ Hàn bỗng cất ngang lời Tống Càn, cái túi đó là sao? Anh phải đi xa à? Tống Càn có chút hơi buồn, xem ra cô ấy vẫn chưa sẵn lòng nói toàn bộ sự thật với mình. Bỏ đi, ít ra thì nhiệm vụ cũng chưa kết thúc, giữa mình và cô ấy vẫn còn đủ thời gian. Tống Càn xách cái túi lên, nói cho Sơ Hàn biết lịch trình của mình. Thành phố Hải Minh bên cạnh xuất hiện án mạng, tình hình trước mắt xem ra có liên quan đến vụ án ở Lâm Châu trước đó, đại đội cùng qua hỗ trợ. Mời anh đi cùng làm cố vấn đặc biệt, anh thu dọn một lát rồi chuẩn bị đi đến cảnh đội tập hợp. Thật ra anh đến thứ nhất là để xem em hồi phục như thế nào rồi. Thứ hai là muốn hỏi em, có bằng lòng đi cùng anh không? Sơ Hàn đỏ mặt, ngượng ngùng đáp, tôi đương nhiên đồng ý rồi, nếu nhiệm vụ thuận lợi. Chia tay Mạc Hành Thận xong cần phải ra ngoài trốn, giảm bớt anh ta vướng mắc không ra, cùng các anh đi phá án, nói không chừng có thể đưa ra chút manh mối đó. Nhưng tôi phải tham gia tiệc tối mai của tập đoàn phòng khỏi mới hoàn thành nhiệm vụ, xong mới có thể đi, có làm chậm trễ các anh không? Tống Càn xoa đầu Sơ Hàn, không sao, để đại đội đi trước, anh ở lại đợi em đi cùng là được, dù sao hộ còn phải làm nhiều công việc kết nối, lúc đầu cũng không đến lượt cố vấn như anh ra mặt. Sơ Hàn cười vui vẻ, nắm hai tay Tống Càn mà kéo đi, quá tốt rồi, vậy tôi nên hối lộ Tống đại cố vấn của chúng ta một chút, đi hôm nay mời anh ăn một bữa thịnh soạn. Tống Càn thắc mắc, đúng rồi, vụ án để sau đi, ngược lại là yến tiệc tối mai, có cần anh nghĩ cách lẻn vào giúp em không? Sơ Hàn, không cần, tôi đoán yến tiệc tối mai sẽ có người giúp tôi chia tay, anh chỉ cần ở nhà đợi tôi thôi. Tống Càn hoàn toàn tin tưởng vào Sơ Hàn, được, anh đợi em. Chuyển cảnh, tới ngày yến tiệc diễn ra. Mạc Hành Thận dẫn Sơ Hàn tiến đến thảm đỏ bước vào bên trong, hai bên là đông đảo phóng viên, anh Mạc, cô Bạch, nhìn bên này. Tại sảnh lớn của yến tiệc, đừng căng thẳng quá, anh đã chuẩn bị xong cả rồi. Mạc Thận trấn an Sơ Hàn, đợi một chút nữa em còn có việc phải làm. Anh gọi người đưa em đi nghỉ ngơi trước, lát nữa sẽ cho em một bất ngờ. Sơ Hàn cảm thấy không quá cần thiết, thật ra em ở sảnh đợi cũng được rồi. Sơ Hàn suy nghĩ, Lâm Mạt bên đó có thể đang giấu tuyệt chiêu không, mình nên lo lắng một chút, nhưng mà vận mệnh chuyển biến rồi, vậy thì Lâm Mạt sẽ mời rượu ai đây? Mạc Thận vẫn cảm thấy không an tâm về Sơ Hàn, cái đó không được đâu, em là của anh, lỡ như có tên háo sắc nhìn chúng em, làm em hôn mê rồi mang em đi thì phải làm sao? Sơ Hàn nói đùa lại với Mạc Thận, bị hôn mê mang đi còn chưa biết là ai nha. Bỗng nhiên Mạc Thận ôm lấy Sơ Hàn, vậy em phải trông chừng anh đó. Mạc Thận trao đổi lại với quản lý, Mạc tổng, xác nhận lại với anh một chút về lịch trình yến tiệc, một lát khi chúc rượu, anh sẽ lên sân khấu. Quản lý đang nói bỗng nhiên Lâm Mạt ở đâu xuất hiện trong bộ đầm đỏ quyết rũ, anh Mạc, từ nhỏ chúng ta lớn lên cùng nhau, tâm ý của em với anh hiểu rõ nhất, trước đây anh quý trọng em như vậy, bây giờ đến cả yến tiệc cũng không mời em, anh thật là độc ác mà. Mạc Thận thấy người phụ nữ trước mắt quả mặt dày, bây giờ còn dám xuất hiện trước mặt tôi, xem ra cô nghe không hiểu lời tôi nói rồi, nghe nói gần đây Lờ ra kinh doanh không được thuận lợi, có cần tôi giúp một tay không? Anh yên tâm, Lâm Mạt ngoan ngoãn, em không phải đến phá hoại, em biết em không có tư cách đòi hỏi anh tha thứ cho em, chỉ là nể mặt giao tình trước kia. Có thể uống cùng em một ly rượu cuối cùng không? Mạc Thận nhìn ly rượu Lâm Mạt cầm trên tay, nghi ngờ, con nhỏ này sẽ không tính kế gì chứ? Lâm Mạt thấy Mạc Thận nghi ngờ cô, liền giải thích, bây giờ chuyện hôn sự của anh và chị Sơ Hàn đã công bố rồi, cớ gì anh phải đề phòng em như vậy, chuyện hôm qua bố mẹ cũng mắng em một trận, còn quyết định phải đưa em đi nước ngoài, em có thể, từ nay về sau sẽ không ở nơi đau lòng này nữa, đi qua tất cả, phải trái đúng sai. Hôm nay có thể tạm thời buông bỏ, ly rượu này để em thực hiện, để chân tình mười mấy năm của em sẽ thành một dấu chấm tròn, có được không? Mạc Thận nhận lấy ly rượu trên tay Lâm Mạt. Được, vậy tôi chúc cô sớm tìm được lang quân như ý. Lâm Mạt nhìn Mạc Hành Thận uống ly rượu mà không hề nghi ngờ, khuôn mặt còn nở nụ cười vì đã đạt được mục đích. Anh Mạc, anh đừng trách em,
Sự việc đã đi tới bước này rồi, em không còn đường lui, càng không có cách buông bỏ anh. Chỉ có thể làm thế này. Mạc Hành Thận tỉnh dậy trong căn phòng xa lạ, thấy quần áo bị vứt tứ tung. Ây, đau đầu, là ly rượu đó. Quay sang thấy Lâm Mạt nằm ngay bên cạnh, không hay, bị tính kế rồi. Lâm Mạt tỉnh dậy, vẻ vô cùng đắc chí. Anh Mạc, anh tỉnh rồi sao? Mạc Hành Thận nghiến răng nghiến lợi. Cô, đột nhiên có tiếng gõ cửa. Lâm Mạt chẳng chờ gì liền chạy ra mở cửa. Mạc Hành Thận với tay níu lại. Lâm Mạt, cô điên rồi sao? Hóa ra là Sơ Hàn. Cô, các người. Sơ Hàn trong thâm tâm vô cùng vui mừng. Đến rồi. Lâm Mạt và Hành Thận thông gian trên giường, thật kích thích. Sơ Hàn giả bộ kích động. Mạc Hành Thận, đây là kinh ngạc anh chuẩn bị cho em sao? Anh thật sự thích cô ta thì chỉ cần nói rõ với em không phải không biết đúng sai đeo bám anh, không thể tác thành cho anh. Cần gì quấn em hai bên mà chạy? Mạc Hành Thận liền chạy ra giải thích. Sơ Hàn, em nghe anh giải thích. Sơ Hàn không phải vậy đâu. Anh thật sự không biết đã xảy ra chuyện gì. Anh, Lâm Mạt bỗng nước mắt giàn giụa, quỳ xuống ôm chân Mạc Hành Thận. Chị Sơ Hàn, bọn em thật sự yêu nhau. Anh Mạc chính là sinh mạng của em không thể không có anh ấy. Xin chị tác thành cho bọn em. Sơ Hàn quay lưng chạy đi. Được, tôi tác thành cho hai người. Mạc Hành Thận, giữa chúng ta hết rồi. Mạc Hành Thận gọi với theo. Sơ Hàn, phóng viên ở đâu kéo đến ồ ạt. Lâm Mạt ở đằng sau. Anh Mạc, em đã là người của anh rồi, anh không thể không lo cho em. Sơ Hàn nở nụ cười trên môi, để lại Mạc Hành Thận với mớ rắc rối. Khó thật đó, khóc không được coi như xong, thậm chí còn có chút mắc cười, nên nhanh chóng rút lui thôi. Mạc Hành Thận đóng sầm cửa lại, quay ra trách Lâm Mạt, cô thật sự tưởng rằng dùng thủ đoạn hèn mọn này có thể bước vào cửa Mạc ra sao? Tôi sẽ khiến cô hối hận về việc làm ngày hôm nay. Ký giả mà Lâm Mạt đã liên hệ trước lần đầu tiên công khai những bức ảnh đã chụp, tin tức hẹn hò vụng trộm của Mạc Hành Thận và Lâm Mạt lập tức ùn ùn kéo đến đứng đầu trang. Cả Mạc phu nhân cũng chờ tay không kịp dập tắt tin tức về mối quan hệ bất chính này, chỉ sợ ngày mai cổ phiếu của tập đoàn Phong Khải đều sẽ bị ảnh hưởng. Nhiệm vụ chia tay đã hoàn thành, cộng 200 điểm tích lũy. Thời Bát Bát mặc trên mình bộ váy sang trọng lộng lẫy, mọi đường nét trên cơ thể đều được khoe một cách tinh tế. Cô kiêu căng bước ra ngoài sảnh còn tinh nghịch. Dự đoán mẹ con Mạc ra lát nữa sẽ sức đầu mẻ chán, cũng may mình chuồn nhanh, đợi sau khi tụ họp với Tống Càn sẽ lập tức rời khỏi Lâm Châu. Tới thành phố Minh Hải làm một người hóng phốt thầm lặng ha ha, bước vào trong tòa chung cư sang trọng, đứng trước cửa phòng cô gõ cửa, bên trong có người ra mở, cô liền lập tức đi thẳng vào trong. Thời Bát Bát, em chia tay có cần phải làm loạn lớn vậy không? Cô hất tóc kiêu kỳ, đều do một tay Lâm Mạt tính kế, tôi chỉ là nhặt được của hời, tiện thể chia tay thôi. Anh đứng bên chỉ biết gãi đầu, đột nhiên cảm thấy Mạc Hành Thận có chút thảm là thế nào nhỉ? Bị hai cô gái cùng nhau tính kế. Cô thở dài đáp lại, ai bảo anh ta xui xẻo đụng phải Thời Bát Bát tôi chứ? Anh đến bên áp khuôn mặt điển trai vào cô, không thể nói như vậy, đối với anh gặp được em là hạnh phúc đó. Cô né tránh anh, bớt nói lời đường mật, đợi tôi về phòng thay quần áo, chúng ta xuất phát ngay, không làm khó cô. Anh lấy chìa khóa xe đi ra khỏi phòng, còn nói thêm, anh xuống dưới lầu đợi em. Sau khi anh xuống dưới, cô cởi bỏ chiếc váy trên người xuống, thay bằng chiếc áo tay dài và chân váy trẻ trung, có thể cùng Tống Càn anh đi phá án. Nghĩ thôi cũng đã thấy vui vẻ rồi. Bỗng điện thoại cô rung lên, ngó sang thấy là số Tống Càn gọi đến. Thật là nói không vội sao mà nhanh vậy đã gọi đến hối. Cô chỉnh trang lại rồi bắt máy hớt hải chạy xuống lầu. Tôi ra khỏi cửa rồi, phút nữa tới ngay. Đầu dây bên kia trầm mặc một hồi. Em không cần đến nữa, anh nghĩ kỹ rồi đưa em đi cùng, không thích hợp anh đi trước đây. Anh không ở đây em chăm sóc bản thân cho tốt. Nói rồi anh tắt máy. Đầu dây bên cô chỉ ú ớ, hả alo. Sau khi nhìn vào chiếc điện thoại đã tắt ngủm, cô bực dọc. Gì vậy chứ, đã nói xong rồi mà, sao mà lại đến lúc nuốt lời cũng không nói rõ ràng. Điện thoại lại rung chuông, nhưng lần này là số lạ gọi đến. Cô Bạch xin chào. Cô thắc mắc hỏi, ông là ai? Đừng căng thẳng, thám tử Tống là bạn cũ của tôi, giao giữa cậu ấy và tôi cũng có ngọn nguồn, cho nên gọi điện cho cô, cũng mong cậu ấy trước khi chết ít nhất có thể gặp mặt cô gái trong lòng một lần để không hối tiếc. Nghe đến đây cô sững sờ. Ông nói gì, sao lại trước khi chết? Anh ấy thế nào rồi? Bên kia lại vang lời nói ẩn ý, mau đi, một khi cậu ấy lái xe rời đi các người có thể không gặp mặt nhau nữa. Đến lúc đó chỉ còn tiếng bùm. Cô dập máy chạy nhanh đi, miệng thầm mắng, đáng ghét cái tên Tống Càn này. Bên trong xe Tống Kiền ủ rũ định nhấn ga đi thì bất ngờ cô lao ra chắn. Tống Càn, không để anh trả lời cô liền mở cửa chui thẳng vào xe. Anh liền mắng, em đến đây làm gì, về đi. Cô không nhường mà mắng lại, tôi còn phải hỏi anh làm cái quỷ gì vậy? Trên xe bị người ta cài bom anh không nói với tôi, một người trổ tài thì có gì anh hùng chứ? Thấy nặng không ưa anh nhẹ giọng, Thời Bát Bát, em nghe anh nói, quả bom kết nối với cảm ứng trọng lực, chính là điều khiển phía dưới ghế ngồi, lúc em ngồi lên đã khởi động rồi, không thể rời khỏi. Anh đã thông báo cho cảnh đội rồi nhưng thời gian quá gấp rút, anh cũng chưa biết uy lực của quả bom này lớn thế nào, chỉ có thể lái xe đến nơi ít người rồi lại nghĩ cách. Cô nhìn anh nói một cách kiên định, vậy mau đi thôi, anh và tôi cùng nghĩ cách. Anh bất lực trước sự bướng bỉnh của cô. Em ở đây cũng không có tác dụng gì, chỉ có thể chết nhiều thêm một người. Cô hất cằm nói,
Tôi sợ chết cái gì, chết rồi chúng ta lại có thể quay về số 22. Trái lại cần giải trừ mối nguy trước mắt, chẳng qua lại đến thêm một lần nữa thôi, không chừng còn có thể bắt được cái tên đã cài bom nữa, cùng nghĩ cách ứng phó với Triệu Hành. Không kiềm chế nổi anh quay sang nói bất lực, Thời Bát em căn bản chưa thấy người bị bom nổ chết sẽ có dáng vẻ gì nhưng anh đã thấy. Cô sững sờ mắt rưng rưng. Tống Càn, chợt những kỷ niệm năm đó ùa về, 3 năm trước bên ngoài công trường bỏ hoang anh vẫn còn ở trong đội cảnh vệ. Đám cháy xảy ra rất lớn còn người ở bên trong, đội cảnh sát thay phiên nhau dập lửa, tên cảnh sát nói hô to, mau vào cứu người, đội trưởng Tống vẫn ở bên trong, tiếng gọi xé lòng vang lên. Ba, còn anh chỉ biết đứng đó nhìn người bị thiêu mang ra ngoài, quay về thực tại, anh ghé đầu nhẹ giọng nói, Thời Bát anh đã từng trải qua một lần rồi, không thể lại mở to mắt nhìn em, cho dù tất cả quay lại anh cũng không làm được. Cô nâng đầu anh lên xoa xoa đôi tay mỉm cười. Tống Càn, tôi tuyệt đối sẽ không để cho anh rời vào tình cảnh đó lần nữa, tin tôi cũng tin tưởng bản thân anh, ít nhất ta nên lái xe rời khỏi tiểu khu trước đã được không? Màn đêm tĩnh mịch buông xuống, chiếc xe của cả hai lao vun vút trên đường, trong xe vang lên tiếng của nhân viên phá bom. Anh Tống, nhân viên tháo bom đang trên đường đi, nhanh nhất trong 4 phút nữa mới đến. Anh đã đến vị trí chỉ định chưa? Mắt anh vẫn nhìn về phía trước, miệng trả lời, tôi đến rồi, quanh đây không có người. Nhưng sợ là đến không kịp rồi, thời gian đếm ngược chỉ còn lại 3 phút. Không chờ bên kia trả lời cô liền áp tắt máy, vậy còn phí lời gì nữa, chúng ta tự tháo. Trong giờ phút này cô liền nói ra những lời trong lòng trong sự ngỡ là của anh. Tống Càn, em cũng thích anh rất lâu rồi. Cô trao anh nụ hôn, hai tay không tự nhiên mà tìm đến nhau. Nếu như em thành công, bất kể sau này gặp khó khăn lớn bao nhiêu chúng ta đều không chia tay. Hệ thống liên tục nhắc nhở. Này cô điên rồi, cô là người chơi, cậu ta là NPC, làm sao có thể bên nhau chứ? Cô nháy mắt tinh nghịch đáp chat, vậy thì đã sao chứ, tôi nghĩ thông rồi. Ai biết được trò chơi này còn có biến số gì nữa, nhưng cùng người mình thích bên nhau sẽ không sai, không cho hệ thống nói tiếng. Cô phẩy phẩy tay. Có nguyên tắc thì nói tôi cắt bỏ sợi nào là đúng, còn không thì cút. Chứng kiến hành động của cô nãy giờ anh phì cười, được anh cực cùng em, phải chết thật rồi, lúc tỉnh lại lần nữa nhớ nhào vào lòng anh khóc lóc là đủ. Cô chu mỏ, nằm mơ đi, nhìn vào quả bom đang đếm ngược từng giây, cả hai đam chiêu. Đây là bức chết người mắc chứng lựa chọn khó khăn mà, tin tưởng lựa chọn đầu tiên của bản thân đi cắt dây màu xanh lam. Cô hít thở sâu, vậy em cắt đây, không còn thời gian nữa rồi. May mắn sao quả bom đã ngưng lại, cả hai thở phào nhẹ nhõm. Điện thoại lại có người gọi và trùng hợp thay đó cũng chính là người đã gọi cho cô khi nãy, là người cài bom đó, vừa nãy ông ấy đã gọi cho em. Em mới biết đó, nhấn vào nút nghe người đàn ông lạ đó cất tiếng, thật là tình yêu cảm động lòng người. Chúc mừng vận may của hai người không tệ, ta cũng nhịn không được phải tặng các người chút gì đó rồi, ha ha. Nghe xong anh mở cửa xe chạy ra ngoài gọi to, sát thủ vô diện, ông đang ở đâu? Ông ta nói qua điện thoại, đừng tìm ta vội, hãy xem lễ vật tôi tặng các người trước đi. Cô ở trong xe nói vọng ra. Thời gian đếm ngược của quả bom lại khởi động lần nữa, còn tăng tốc. Anh quay ra ôm lấy cô, cả hai nắm tay nhau chạy ra xa khỏi chiếc xe. Nằm xuống đường cao tốc lạnh lẽo, ngỡ tưởng sẽ có một vụ nổ to, hóa ra lại chỉ có tiếng nhạc du dương vang lên. Chiếc điện thoại dưới đất lại có tiếng nói, ha ha, chúc người có tình rồi cũng thành thân thuộc, đây là lễ vật ta tặng các ngươi đây, không phải bom, chỉ là hộp nhạc. Biết bản thân bị lừa, cả hai chửi xối xả vào trong điện thoại. Ông có thú vui ác độc như vậy, ai cần lễ vật nát đó của ông, có bệnh thì đi viện đi. Người đàn ông kia cười phì, thám tử Tống, người bạn gái thú vị như vậy giữ gìn cẩn thận đi, đừng học ba cậu cố chấp như vậy, cắn chặt tôi không buông, cuối cùng không thể làm khác được. Tôi cũng không muốn liên lụy người, không nên bị thần linh phán xét, hối hận cả đời. Ngồi nghe ông ta nói những lời nhảm nhí, cả hai thật không biết nói gì hơn. Đây là loại ảo tưởng sức mạnh gì vậy, còn có phán xét của thần linh. Cô và anh nắm tay nhau đi dạo vòng quanh hồ tâm sự. Dưới bầu trời đầu sao cô hỏi anh biết ông ta sao? Anh xoa đầu cô, ông ta là sát thủ liên hoàn vẫn luôn ẩn náu ở thành phố Lâm Châu, lúc anh còn ở cảnh đội đã từng tiếp xúc qua. Nói đến đây tay anh nắm thành quyền đầy bức xúc, ba anh chính là người đã hy sinh trong lần hành động truy bắt ông ta. Từ đó về sau anh đã rút khỏi cảnh đội cùng với Liên Hùng, một ngoài sáng một trong tối, thể phải bắt được ông ta ra. Cô lắng nghe, ghé đầu vào vai anh, em tin anh nhất định có thể, em cũng sẽ đi cùng anh, hơn nữa chúng ta có thể là người auto, lần một thất bại thì làm lại lần hai. Lần hai không được thì lần ba, rồi sẽ có một lần có cách bắt hắn ta không thoát được đâu. Anh cười ôn nhu gõ gõ đầu cô, em đó, anh không nỡ để em chịu giày vò hết lần này đến lần khác, chúng ta phải làm được trong một lần. Cô nằm im để anh xoa xoa mái tóc, vậy thì phải xem thăm tử trổ hết tài năng rồi. Hai ánh mắt chạm nhau, hai con tim cùng chung nhịp đập vang lên bồi hồi, cô và anh trao nhau nụ hôn nồng thắm tại đồn cảnh sát Minh Hải. Viên cảnh sát thấy cả hai liền mỉm cười tiếp đón nồng hậu. Thời Bát gãi đầu ngượng ngùng, anh không cần bận tâm đến tôi chỉ đến giải sầu thôi, cần thiết thì tôi đưa ra vài chú ý, nếu không cần tuyệt đối không làm phiền. Viên cảnh sát chỉ cười đáp lại, cô Bạch ở cùng thám tử Tống cũng giúp không ít việc, tôi không có ý đó, nhưng mà có một vấn đề trước đó, không biết cô sẽ đến cho nên chỉ thuê một phòng, hiện tại người trong đội đều đang bận vụ án. Anh kéo anh cảnh sát sang một bên thì thầm, em ở cùng phòng với anh trước, để cô ấy ở phòng kia, ngày mai đặt thêm một phòng nữa.
Anh cảnh sát hiểu ý cười bí hiểm. Còn chưa đến bước đó ha. Cô đứng một bên nhìn cả hai thì thầm to nhỏ liền hỏi, hai người trụng mặt lại làm gì vậy, chúng ta không đi bàn về vụ án sao? Anh vỗ vai viên cảnh sát rồi tiến đến nắm tay cô dắt ra ngoài. Đương nhiên đi chứ. Nhìn bóng cả hai xa dần, vị cảnh sát mỉm cười mãn nguyện. Thật xứng đôi nha, đội trưởng dưới suối vàng có biết cũng sẽ đợi an ủi. Tại phòng họp cấp cao, nhiều viên cảnh sát đang chăm chú lắng nghe cùng Thời Bát Bát và Tống Càn Anh. Đại đội trưởng đứng trên chỉ đạo phân tích về vụ án. Ở nơi giấu thi thể phát hiện mặt nạ vô diện màu trắng. Cô thì thầm vào tai anh, thân phận người chết cũng đã xác minh rồi, tại sao lâu như vậy vẫn chưa điều tra ra đầu mối về người tình nghi thật sự là sát thủ vô diện làm sao? Tống Càn Anh ôn tồn giải thích. Trước khi chết, người này sau khi ra tù liền cắt đứt quan hệ với người trong nhà. Năm trước vừa được thả ra thuê nhà ở một khu đô thị ồn ào, quản lý lỏng lẻo. Đi về một mình nên từ những mối quan hệ xã hội cũng không tìm được manh mối. Thấy tiếng xì xào ngày càng to, vị đội trưởng liền báo hiệu, hèm. Cả hai liền hiểu ý mà giữ trật tự. Phía trên là toàn bộ chi tiết vụ án, những nhân viên ngoài cảnh đội chú ý không được tùy ý thảo luận và truyền ra ngoài. Hắn liền giơ tay ý kiến, đại hội cô ấy biết nặng nhẹ sẽ không nói bậy đâu. Đội trưởng nghe vậy cười mừng, nhanh vậy đã bao che rồi sao? Được rồi, hai người cứ tự nhiên, anh dẫn các anh em đi lấp đầy bao tử đây. Hôm nay thẩm vấn sắp xếp manh mối xong rồi, cô thấy hay liền tán thành. Anh nắm tay cô dẫn ra ngoài, vậy chúng ta cùng ăn chút đi. Lúc nãy thấy tiệm thịt nướng không tệ. Người chết sau khi ra tù không có công việc chính đáng, cũng không trộm cắp, không đánh bạc nữa, cũng không mượn tiền bạn bè người thân, nhưng trong tài khoản không kỳ hạn luôn có thể nhận được khoản tiền, hơn nữa số tiền không nhỏ. Em nói xem có phải rất lạ không? Tới nơi anh về, cô đặt một bàn cạnh cửa sổ, cô ngồi ngắm cảnh còn anh nướng thịt cười nói. Cô gật gù, đương nhiên kỳ lạ, có thể tra ra ai là người gửi tiền không? Anh nhún vai. Đều là tài khoản sử dụng một lần, dùng căn cước giả truy tìm tung tích chưa ra, nhưng mà anh có đối tượng tình nghi rồi. Cô thắc mắc, ai? Anh trêu đùa, vì là thông tin mật phải gần lại chút để nghe. Cô nhẹ dạ cả tin ghé người vào sát anh, nhưng anh lại nói vô cùng chậm, khoảng cách gần khiến cô vừa ngại vừa giận. Anh tăng tốc độ lên 0,5 lần được không, nói chuyện bình thường đi. Anh không trêu nữa mà nghiêm túc nói, người chết Tôn Minh lúc ở trong tù cũng với một bạn tù gọi là Tần Thiên Hà, cực kỳ thân thiết. Sau khi hai người ra tù đều ở thành phố Minh Hải, quan trọng là trước ngày Tôn Minh chết bọn họ đã từng liên lạc qua điện thoại, người này có tình nghi cực kỳ lớn. Cô hỏi thêm, vậy động cơ là gì? Anh chuyên tâm gắp thịt vào bát, cô vẫn không quên trả lời, chưa tìm được. Hai người quan hệ cá nhân bình thường không nhiều, cũng không có liên quan công việc. Hơn nữa hai người luôn giữ được mối quan hệ tốt trong thời gian dài. Anh ta vô cớ giết Tôn Minh nói ra cũng không có lý do gì. Chúng ta có chứng cứ, không thể mạo hiểm. Cô gật gù như đã hiểu. Vậy cái người Tần Thiên Hà đó tại sao lại vào tù? Anh suy nghĩ một chút. Cũng là trộm cắp, nhưng mà hình như lúc trước còn dính líu đến vụ Ánh Mạng nhưng không đủ chứng cứ, cho nên chỉ là tạm thời không rời khỏi thành phố Minh Hải. Phải phối hợp điều tra bất cứ khi nào. Nghe đến đây cô bất ngờ hỏi to lại, án mạng? Anh ngước mắt nhìn cô khó hiểu. Đúng rồi, sao vậy? Cô bắt đầu bật chế độ trinh thám. Vậy anh nói xem, có phải bọn họ đều là sát thủ không? Hay là phân chia tăng vật không đồng đều nên tranh chấp nội nộ Tần Thiên Hà oán hận mà giết người? Hay hắn ta đã thấy án mạng dẫn đến chú ý cảnh giác dứt khoát giết Tôn Minh, làm cho Tôn Minh chịu tội chết không đối chứng? Anh thấy không tệ, gật gù. Đúng rồi, sao anh không nghĩ tới vậy? Chỉ cần trích lục các cuộc gọi giữa hai người và thời gian thẻ ngân hàng nhận tiền để so sánh là có thể phán đoán ra được hai người có phải chăng đã hợp tác gây án không. Được người thương khen, cô nở cả mũi nhảy dựng lên đỏ mặt. Em lợi hại không? Anh vỗ tay. Lợi hại thật, đúng là trinh sát thời của anh. Sau khi thấy cô ngồi xuống ăn ngon lành, anh mới từ từ đứng dậy. Việc không thể trễ, anh đi tìm đại đội trước. Em ăn một mình xong về khách sạn nghỉ ngơi, không cần đợi. Bọn anh nhất định phải hy sinh đêm nay rồi. Mặt cô xị xuống, níu anh lại. Không cần gấp vậy chứ, anh cũng chưa ăn được mấy miếng. Anh ôm cô vào lòng, hôn lên mái tóc cô. Không sao đâu, đồn cảnh sát luôn có mì trên đường về khách sạn, chú ý an toàn. Sáng hôm sau, cô vươn vai mệt mỏi đi trên đường. Họ đều đang sắp xếp manh mối và tra hỏi một mình cũng nhàm chán quá nhưng cũng không giúp được gì. Cậu có biết ai giết Tôn Minh không, tiết lộ chút đi. Hệ thống trả lời, vụ án này là khu trinh thám tự triển khai ra, mà khu trinh thám nên là trò chơi thiết kế ra một thế giới những người cấu tạo độc lập. Tôi thuộc hệ thống khu ngôn tình, những thứ có thể biết được cũng không nhiều. Cô đăm chiêu, nếu như tôi liên kết với hệ thống khu trinh thám có phải càng có ích không? Hệ thống gắt lên, ai nói vậy, vụ án tôi cũng không biết, nhưng tôi nắm trong tay một đống nhiệm vụ phong phú giải thưởng, bây giờ tôi sẽ mở cho cô một bản sao. Hệ thống bắt đầu đưa ra các cửa ải một, an ủi cô gái thích khóc bên đường, hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ có rất nhiều thẻ hồi sinh rơi xuống, vượt qua cửa ải này đợi đạo cụ và điểm tích lũy khổng lồ. Thời Bát Bát nghe xong liền hứng khởi hẳn, ô phần thưởng này không tồi nha, còn có thể có loại thao tác này nữa hả? Nhưng mà nói thật thì Bạch Sơ Hàn là đẹp nhất rồi, người này cũng hoàn toàn không kém mà. Thích nhất là dính với các chị em xinh đẹp đó, nhiệm vụ này tôi thích. Cô tiến đến đem theo một chiếc khăn hồng dễ thương an ủi cô nàng kia. Đời người không có hố nào là không thể đi qua, hay là hãy khóc lớn một trận đi. Sau khi trút ra hết sẽ cảm thấy tâm trạng tốt hơn, tích cực đối mặt với cuộc sống, giải quyết vấn đề khó khăn. Cô nàng nín khóc nhận lấy chiếc khăn, cô nói đúng, rồi bỗng òa khóc ôm chầm lấy Bát Bát. Sau một hồi khóc đã đời,
Cả hai liền chọn một cái ghế trong công viên cùng trò chuyện. Cảm ơn cô, tôi cảm thấy tốt hơn nhiều rồi. Thời Bát Bát vỗ vai cô gái, tuy rằng không biết cô gặp vấn đề gì nhưng lúc không chống đỡ được nữa. Hãy nghĩ đến những người yêu cô, vì bọn họ cũng muốn ngày tháng sau này của bản thân cô sống tốt hơn. Cô sụt sùi ủ rũ, tôi sẽ làm vậy. Tôi biết cô nha, cô không phải là. Nghe tới đây cô nàng để biết thân phận của bản thân cô cũng chẳng giấu thêm nữa. Xem ra tất cả mọi người đều biết chuyện của tôi rồi. Thật ra cũng không phải chuyện lớn gì mà không vượt qua được, chỉ là chia tay thôi, sớm rời xa khỏi gã đàn ông cặn bã là tốt. Chúng ta có thể làm bạn không? Cô mỉm cười. Đương nhiên có thể rồi, tôi tên là Thời Bạch Sơ Hàn, tôi tên là Linh Hề. Buổi sáng ngày thứ hai, Thời Sơ Bạch Hàn mặc trên mình bộ đồ đi chơi tôn dáng xinh đẹp bước ra đường. Mới quen biết Linh Hề ngày thứ hai cô ấy đã hẹn mình ra ngoài chơi. Theo tốc độ này tin rằng cửa ải 2 sẽ không xa đâu. Tống Càn Anh từ đâu bước đến hỏi. Sao mới sáng sớm đã ra ngoài rồi, có hẹn với ai vậy? Cô hất tóc tươi cười đáp. Một tiên nữ cực kỳ xinh đẹp hẹn em, có cần giới thiệu cho anh không? Anh xoa xoa đầu cô. Vậy thì không cần, anh chỉ cần biết một tiên nữ gọi là Thời Bát Bát. Cô nháy mắt le lưỡi đầy đáng yêu. Dẻo miệng, anh hỏi lại cô. Vậy hôm nay bọn em hẹn nhau ở đâu? Anh đưa em qua đó. Sơ Hàn ngạc nhiên. Anh không cần điều tra án sao? Hôm qua đi tìm Tần Thiên Hà không thuận lợi hả? Anh buồn bã đáp. Đúng vậy, hắn đã sớm có cảnh giác trước, đi trốn rồi, nhất thời sợ rằng không tìm ra, lại làm đội trưởng đau đầu nữa rồi. Anh chuồn ra ngoài với em cũng có thể thay đổi tâm trạng, đổi mạch suy nghĩ mà. Cô rạng rỡ. Đúng đó, dục tốc bất đạt, vậy anh mau lái xe đến đây đi, em đợi. Rất nhanh, chỉ 5 phút sau Tống Càn Anh lái con xe mô tô đỗ ngay trước mặt cô. Anh sẽ không lái xe mô tô đưa em đi chứ? Anh phì cười nói lại. Nếu không thì anh dùng xe tuần tra của liên đội hả? Cô gắt lên. Vậy không cần đưa em đi nữa, em cảm ơn. Anh xem em ăn mặc trang điểm như vậy giống người có thể ngồi xe mô tô hả? Anh ngơ ngác nghe cô nói rồi gãi đầu. Hẹn hò con gái đúng là phiền phức mà, kiêng dè cái này kiêng dè cái kia. Sơ Hàn tức giận. Tống Càn, một người trai thẳng như anh có tin em sẽ để anh trong 1 phút trở lại làm người độc thân không? Nói rồi cô quay ra vẫy chiếc taxi gần đó, trước khi lên xe còn không quên tạm biệt le lưỡi anh. Chợt nhìn qua cửa kính vào trong xe, anh bắt gặp một người khá quen mắt, không ai khác đó chính là Tần Thiên Hà. Không chờ đợi thêm, anh ngồi lên chiếc mô tô phóng đuổi theo chiếc taxi đó, liên lạc cho phía bên cảnh sát. Alo liên đội, em phát hiện hành tung của Tần Thiên Hà, hắn đang điều khiển chiếc taxi biển số xe là Minh M98076. Bạch Sơ Hàn ngồi nhầm xe hắn ta, em đang đuổi theo hắn. Đầu dây kia vang lên. Được anh lập tức yêu cầu đồn cảnh sát Minh Hải giúp đỡ giám sát lần theo dấu vết. Phía bên cô sau khi nói chuyện điện thoại xong, mắt thấy đường đi có vẻ lạ liền hỏi. Bác Tài, có phải anh đi sai đường rồi không? Trung tâm thương mại Minh Đạt hình như không phải hướng này. Hắn ta không trả lời mà dứt khoát tăng ga. Cô hoảng hốt, anh là ai, muốn đưa tôi đi đâu? Hắn ta liền quay qua mắng cô, câm miệng không được làm ồn. Nhìn qua đằng sau thấy xe của Tống Càn Anh vẫn luôn theo sát khiến cô yên tâm thêm phần nào. Ngồi một hồi cô liền nói với tài xế Tần Thiên Hà, anh ấy đã phát hiện tung tích của chúng ta. Anh chạy không thoát đâu, còn muốn dùng tôi uy hiếp anh ấy, cách nghĩ của anh quá hồn nhiên rồi. Tên kia cũng không vừa mà đáp trả. Con người tôi từ trước đến nay không thích chịu thiệt, có người muốn tôi nếm vị đắng tôi cũng phải để hắn ta nếm chút vị đắng chứ. Cô nắm chặt tay gắt lên, anh đừng nằm mơ nữa, cảnh sát đã điều tra đến anh rồi. Anh bắt cóc tôi cũng vô dụng, uy hiếp anh ấy càng vô dụng. Tần Thiên Hà bỗng kích động mà nói to. Tôn Minh không phải tôi giết, anh ta là anh em tốt, tại sao tôi phải giết anh ta chứ? Cô chỉ cần ở đây với tôi, đừng phí lời nữa. Tôi chỉ muốn nói chuyện riêng với trinh sát Tống thôi. Thấy anh ta như vậy cô xua xua tay. Được anh đừng kích động, lái xe đàng hoàng đã, đừng nói gì, kẻo cái mạng nhỏ của hai chúng ta đều giao phó cho tai nạn xe cộ thì không đáng. Chiếc xe dừng chân tại một công trường bỏ hoang, hắn lôi cô xuống một cách mạnh bạo. Lúc này Tống Càn vừa tới, sao lại là công trường bỏ hoang này, cảm thấy thật bất an. Xuống đây. Cô suýt chút nữa ngã vì cái kéo mạnh. Anh nhẹ tay chút làm tôi đau đó. Tống Càn Anh cũng đã tới nơi. Thấy người thương bị gã đàn ông kia ghì cổ kề dao không khỏi đau xót, hắn đe dọa. Đừng qua đây, anh lùi ra xa một chút rồi nói. Được, tôi sẽ đứng ở đây, anh đừng làm tổn thương cô ấy. Tôi tin anh mạo hiểm xuất hiện dẫn tôi đến nơi này, không phải để giết người, có phải anh muốn nói gì không? Chạm trúng tim đen hắn nói, tôi không có giết Tôn Minh, tôi trong sạch. Nếu anh không giết anh ta, tại sao anh không báo cảnh sát? Hắn ta kích động. Cảnh sát sẽ không tin tôi đâu, tất cả manh mối để lại ở hiện trường đều chỉ ra tôi, bọn họ chỉ tị chứng cứ thôi. Nhưng anh là một người thông minh, anh nên biết lời tôi nói không phải là giả. Cái tên khốn kiếp đó hại chết anh em tôi còn muốn để tôi chịu tội thay. Tống Càn Anh khuyên nhủ, vậy anh nói hết toàn bộ sự tình đi, có lẽ tôi sẽ giúp được anh. Hắn ta dần buông con dao xuống kể lại, thân phận của tôi và Tôn Minh đều bị các anh điều tra rồi, không sai, chúng tôi là cộng sự của nhau. Bình thường phụ trách giúp những người có tiền đi xử lý rắc rối, nhưng mà rõ ràng tên Vương Phú Minh đó không tuân thủ quy tắc giang hồ. Chúng tôi nhận đơn của hắn, vậy mà hắn ta phải diệt sạch chúng tôi. Anh lắng nghe chăm chú, cớ gì hắn ta phải giết các anh vậy? Hắn ta nói một cách oan ức. Vương Phú Minh bắt chúng tôi giết cái tên phước lớn mạng lớn Khâu Tôn Nhậm Cường kia,
chúng tôi mai phục 2 lần đều để hắn chạy thoát. Vương Minh Phú cho rằng chúng tôi làm việc không chắc chắn nên muốn giết để diệt khẩu, sau khi hắn ta cố ý giết Tôn Minh còn lừa tôi qua đó và đánh ngất ở hiện trường lúc tôi tỉnh đã không cách nào quay lại. Kể một hồi hắn ta bỗng chĩa dao về phía Tống Càn. Anh đứng lại đó, có phải anh đang kéo dài thời gian không? Bây giờ anh đi điều tra đi, tôi đứng đây chờ. Hắn ta tiến thêm một bước, được anh bỏ dao xuống trước, tôi sẽ cử người đi điều tra Vương Phú Minh. Hắn đang định đe dọa tiếp thì bất ngờ cô quay sang đánh lén phản đòn khiến hắn ngã quỵ. Cả hai phối hợp ăn ý đã khống chế được hắn, trói tay buộc chân hắn lại. Cô cười sung sướng. Xong xuôi, lần này anh có thể đem người về giao cho liên đội báo cáo kết quả rồi. Hắn nhìn cô cười trìu mến. Em còn cười được hả? Em có biết lúc này nguy hiểm lắm không? Anh ta là người không còn gì liều chết đó. Em là người có thể cõng Mạc phu nhân chạy khắp núi đó. Anh thật sự cho rằng Tần Thiên Hà cầm dao là có thể kìm kẹp em sao? Em vẫn còn lực tay mà, chỉ chờ anh ta nói hết câu chuyện mà thôi. Tống Càn bắt lực nhìn cô. Em đó. Lát sau cảnh sát đến, anh không thể đem tôi giao cho cảnh sát, những gì tôi nói đều là thật. Tống Càn nhất định phải tin tôi. Lời anh là thật hay giả? Phía cảnh sát tự nhiên điều tra, pháp luật sẽ không dung túng một tên tội phạm may mắn chạy thoát, cũng không vô cớ để người khác phải chịu án oan. Vương Phú Minh giết người, phải giao cho tòa án phán quyết, tội anh phạm phải cũng như vậy. Nửa tháng sau, cả hai hẹn nhau trong quán cà phê cùng bàn bạc nói về vụ án. Vương Phú Minh liên quan đến Tần Thiên Hà đã có hiểm nghi nhưng lại để lại một câu đố. Cô hỏi, giám sát trên đường có kiểm tra tới chưa? Ghi chép ra khỏi thành phố cũng không có sao, cũng không có tin tức về vé xe của hắn ta à? Toàn bộ không thể không có một chút vết tích nào chứ? Anh ngửa đầu đầy mệt mỏi. Em xem người khác đều ngốc hả? Những thứ đó sớm đã điều tra rồi, cái gì cũng không có. Giống như là hắn ta biến mất luôn vậy. Không nói về vụ án nữa, nói về người bạn mới kết giao của em đi. Gần đây sao không thấy hai người liên lạc với nhau nữa? Anh đút cho cô miếng bánh kem ngọt lịm cười yêu. Cô ấy và bạn trai xảy ra một chút mâu thuẫn, hình như cãi nhau rất lớn đó. Từ ngoài cửa, Mạc Hành Thận vừa vào đến cửa đã gọi to, Sơ Hàn, em chính là vì anh ta mà trốn tránh anh sao? Cô bất ngờ lại cảm thấy phiền phức trước sự xuất hiện không báo trước này. Mạc Hành Thận giơ nắm đấm lên với Tống Càn. Cái tên tiểu tử này, ngươi tránh xa cô ấy ra một chút. Sau đó đấm vào mặt cậu ấy. Sơ Hàn đứng ngoài. Tống Càn, anh có sao không? Không sao. Tống Càn nói, anh Mạc, hình như anh phải làm rõ một chuyện. Bây giờ anh không có tư cách can thiệp cô ấy gần ai hay xa ai. Mạc Hành Thận ánh mắt đăm đăm. Tôi cũng khuyên cậu làm rõ một chuyện. Bạch Sơ Hàn vẫn luôn là người phụ nữ của tôi. Nếu như ai muốn dùng tấm lòng gì đó để hy vọng có được cô ấy, tôi có là thủ đoạn để đối phó hắn. Sơ Hàn trợn tròn mắt. Mạc Hành Thận, ai là người phụ nữ của anh? Chúng ta đã chia tay rồi. Tôi muốn qua lại với ai, tôi muốn đi đâu, tôi muốn làm gì cũng không đến phiên anh quản. Bây giờ còn ra tay đánh người, anh quá đáng lắm rồi. Bây giờ anh mau xin lỗi anh ấy. Mạc Hành Thận đưa tay ra với ánh mắt nghiêm nghị. Bạch Sơ Hàn, hiện tại em lại vì người khác mà nói với anh như vậy, còn muốn anh xin lỗi cậu ta? Quá đáng chính là em. Sơ Hàn tức giận lớn giọng. Ha, tôi quá đáng ư? Anh và Lâm Mạt nằm trên giường quần áo không chỉnh tề, tôi phải giúp hai người che chắn mới tính là không quá đáng phải không? Mẹ của anh mưu hại tôi, anh hoài nghi tôi phải nhị mới tính là không quá đáng phải không? Chỉ sợ anh đã cùng người phụ nữ khác xác định quan hệ, chúng ta chia tay rồi, tôi cũng phải vì anh cả đời ở vậy mới tính là không quá đáng sao? Mạc Hành Thận, anh quá ích kỷ rồi. Trước giờ anh chỉ đứng ở góc độ của mình mà suy xét vấn đề, chỉ cần anh sống tốt, tôi khó chịu hay không cũng không quan trọng nữa. Anh thật sự yêu tôi sao? Mạc Hành Thận ngập ngùng. Anh, tôi với anh đã không có gì để nói rồi. Anh đi đi, tôi không muốn nhìn thấy anh nữa. Phía diện tạp chí Đồng Nội, tuy rằng tôi dựa vào năng lực bản thân mà đến làm việc, nhưng tôi không muốn có bất kỳ liên quan gì đến anh nữa. Khi trở về tôi sẽ đưa cho chị Lương đơn xin nghỉ việc. Sau đó cô ấy khoác tay Tống Càn rời đi. Chúng ta đi. Nhưng Hành Thận kéo tay cô ấy lại. Trước đây mẹ vì anh chịu quá nhiều uất ức, anh cũng thật sự không đủ suy nghĩ thay em, nhưng vì em những việc này anh đều bằng lòng từ từ sửa đổi. Chúng ta không dễ dàng gì mới đi đến bước này, em thật sự nỡ lòng từ bỏ anh sao? Sơ Hàn nghĩ bụng, con đường cha nam cầu tái hợp làm sao lại đến nữa rồi. Thật phiền mà. Nhưng Tống Càn lại nắm lấy tay Sơ Hàn. Tôi đảm bảo tôi đã nghe quá nhiều lần rồi, nó quá rẻ mạt rồi, không có bất kỳ ý nghĩa gì. Lâm Mạt rất yêu anh, vì anh cô ấy có thể làm bất cứ chuyện gì. Hai người là thanh mai trúc mã, chuyện nên xảy ra cũng đã xảy ra rồi. Tôi không tin anh đối với cô ấy không có một chút cảm giác tình cảm nào. Tôi chúc phúc hai người. Hành Thận với tay ra. Nhưng người anh yêu là em. Sơ Hàn, anh không thể không có em. Tống Càn giữ lấy tay anh ấy. Đủ rồi, cô ấy đã nói rất rõ ràng rồi, anh cũng không cần vướng mắc không ngừng. Phó Minh Hải không phải nơi anh chỉ cần đưa tay có thể che trời. Hành Thận nói, cậu tránh ra, chuyện giữa chúng tôi cậu không có tư cách xen vào. Sơ Hàn lấy tay che miệng, thật nực cười, bạn trai tôi nhỉ, không quen tôi bị người ta quấy rối, sao lại không thể xen vào. Hành Thận chỉ trỏ, Sơ Hàn em đừng bị tiểu nhân này lừa, anh đã điều tra cậu ta rồi, lúc đầu không biết xảy ra chuyện gì mà từ cảnh đội ra làm cái gọi là thám tử tư nhân, trăm phương ngàn kế tiếp cận em, ở bên cạnh nhà em, trước đây còn từng phá hoại cuộc hẹn của hai chúng ta, em biết cậu ta an tâm cái gì chứ? Anh nói rồi,
Anh sẽ không để Lâm Mặt phá hoại tình cảm giữa chúng ta một lần nữa, chúng ta chính là một đôi trời sinh, lẽ nào em muốn từ bỏ và ở bên một kẻ nghèo hèn lòng dạ hiểm ác sao? Sơ Hàn sực nghĩ, con người Mạc Hành Thận rõ ràng là quý ông lễ mạo mà, nhưng xem ra hiện tại sao lại càng suy sụp càng đáng sợ rồi. Hệ thống báo, bởi vì ở gần bên Tống Càn sẽ bị số liệu không ổn định trên người cậu ta ảnh hưởng đó. Đây là một cuộc cãi nhau, số liệu của Mạc Hành Thận đã bắt đầu lệch khỏi quỹ đạo rồi. Sơ Hàn bất lực sợ hãi, vậy phải nhanh chóng chuồn đi. Sau đó cô vác Tống Càn chạy, nè nè, trong khi anh ấy đang tức giận. Nè nè, ai lòng dạ hiểm ác, ai nghèo hèn hả? Ây ia, anh ta có tiền như vậy nhìn ai cũng thấy nghèo hèn mà. Đừng quan tâm nữa, chúng ta trở về khách sạn. Hành Thận nói lớn, Bạch Sơ Hàn, em thật sự muốn vì cậu ta mà rời khỏi anh sao? Sơ Hàn ngoảnh đầu lại nói, đúng, bởi vì anh ấy đồng ý giải quyết toàn bộ mọi việc của tôi, lúc tôi cần luôn toàn lực giúp đỡ, lúc tôi gặp nguy hiểm luôn bảo vệ tôi, lúc tôi bị người khác mưu hại, nỗ lực thay tôi làm sáng tỏ hiểu lầm, vĩnh viễn để ý đến cảm xúc của tôi. Quan trọng nhất chính là, anh ấy không giống anh, luôn mập mờ không rõ ràng với các cô gái khác. Hành Thận với ánh mắt khó hiểu. Được, Tống Càn, đừng tưởng rằng như vậy là cậu đã đạt được rồi, tôi sẽ không để các người sống tốt đâu. Tại khách sạn, bên ngoài trời đang đổ cơn mưa, có tiếng gõ cửa lớn. Sơ Hàn trong phòng. Đến ngay, có phải là vụ án có tiến triển, liên đội tìm anh có việc không? Hai người ra mở cửa. Linh Hề ư, cô làm sao vậy? Linh Hề với nước mắt giàn giụa, Sơ Hàn cô giúp tôi đi. Hiện tại tôi không chịu nổi nữa, đã xảy ra chuyện gì rồi, mau vào trong trước đã. Linh Hề kể, tôi không muốn có bất kỳ dính líu gì với Lệ Thiệu Quân nữa. Con người anh ta như vậy tôi yêu không được, chuyện của cô và Mạc Tổng tôi cũng đã nghe nói hết, tôi biết nói ra việc này sẽ chọt vào vết thương của cô. Nhưng rồi chỉ muốn hỏi cô làm sao thoát khỏi anh ta vậy? Sơ Hàn vẫn thắc mắc, Lệ Thiệu Quân ư, hơi thở bá tổng này đột nhiên phả vào mặt là chuyện gì vậy? Sơ Hàn nói với Tiểu Linh, chuyện giữa tôi và Mạc Hành Thận có chút phức tạp, nếu như cô tin tưởng tôi có thể nói với tôi giữa cô và Lệ Thiệu Quân đã xảy ra chuyện gì không? Tại sao cô lại không thể thoát khỏi anh ta à? Tiểu Linh ngồi đối diện với cô, tôi sẽ nói hết với cô, thật ra Lệ Thiệu Quân và Mạc Hành Thận rất giống nhau, đều có thể hô mưa gọi gió, ở thành phố Minh Hải không ai không biết đến tổng tài Lệ Thiệu Quân của tập đoàn Lệ Thị. Trong tờ khế ước, năm đó trong nhà tôi có chuyện bất trắc, mắc nợ một khoản tiền lớn, kẻ đòi nợ dồn ép bức bách, tôi chỉ là một nữ sinh vừa mới tốt nghiệp, thật sự không có cách nào khác để trong một thời gian ngắn có thể kiếm được một khoản tiền lớn như vậy. Đi đến bước đường cùng, tôi lựa chọn bán thân trở thành nhân tình của Lệ Quân. Vốn dĩ tôi tưởng rằng giữa tôi và Lệ Thiệu Quân sẽ chỉ là một giao ước đơn thuần, nhưng không ngờ được rằng chúng tôi rốt cuộc lâu ngày đã nảy sinh tình cảm. Nhưng tôi chờ đợi không được câu chuyện cổ tích lãng mạn giữa cô gái nghèo và chàng hoàng tử, thân phận khác biệt khiến anh ta lựa chọn lý trí, là kết thông gia cùng tiểu thư An gia. Nếu như tôi muốn tiếp tục ở bên cạnh anh ta, thì chỉ có thể tiếp tục làm tình nhân trong bóng tối không thể gặp ai. Tôi không đồng ý, anh ta liền dùng nhiều cách để giày vò tôi, còn đem nhiều người phụ nữ khác về nhà bắt tôi phải ghen. Anh ấy cưỡng chế, Tiểu Linh chỉ bất lực, anh buông tay. Linh Hề, anh yêu em, không có sự cho phép của anh, em vĩnh viễn không thể rời xa anh, có biết không? Tôi ở bên cạnh anh ta nhiều năm như vậy, tiền sớm đã trả hết rồi, khuya hôm qua tôi đã ngả bài ngửa với anh ta, muốn rời xa anh ta để bắt đầu cuộc sống mới. Anh ta cũng đồng ý rồi, tự mình hủy bỏ bản khế ước này, ai ngờ đâu hôm nay anh ta lại đến tìm, rồi nói nuốt lời, tôi không nghe theo, anh ta bèn dùng vũ lực với tôi. Sơ Hàn nghe đến đây thì tức giận. Cái gì? Tự mình nói ra rồi lật mặt mà còn dùng vũ lực sao? Điều này quá đáng lắm rồi đó. Không cần biết phải dùng biện pháp gì, tôi nhất định phải giúp cô thoát khỏi nanh vuốt của anh ta. Linh Hề thỉnh cầu. Bây giờ tôi không cầu xin gì cả, chỉ muốn được rời khỏi anh ta. Sơ Hàn ngoại trừ cô, tôi không tìm được ai khác có thể giúp đỡ. Sơ Hàn nói, toàn thân cô ướt hết rồi, đi tắm nước nóng trước đã. Đừng để bị cảm đó, tôi sẽ nghĩ cách. Linh Hề hy vọng, thật sự sẽ có cách sao? Đương nhiên rồi, cô đừng nghĩ nhiều quá, đi tắm trước đã rồi ở một chỗ tôi ngủ một giấc. Nghỉ ngơi thật tốt, Tống Càn nói với Sơ Hàn, tuy rằng cô ấy thật sự rất đáng thương nhưng em lấy đâu ra vốn để đấu với Lệ Thiệu Quân, một Mạc Hành Thận đã đủ khó đối phó rồi. Em có thể nghĩ kỹ càng hơn. Sơ Hàn cũng không lung lay, chỉ cần tư tưởng không xuống dốc. Cách luôn có nhiều hơn khó khăn mà, hơn nữa không phải vẫn còn Tống đại trinh thám giúp đỡ em sao? Ai nói anh nhất định sẽ giúp em nhận lấy rắc rối lớn như vậy chứ? Sơ Hàn ghé sát má Tống Càn, bạn gái anh là em nói đó. Anh ấy ngượng ngùng, mỹ nhân kế cũng không dùng được đâu. Anh nói cho em biết, anh là thật sự cảm nhận được chúng ta không có loại năng lực này đâu. Đừng đến lúc để Lệ Thiệu Quân tức giận, chúng ta không phải là người Minh Hải. Đối mặt với trách nhiệm của anh ta, kế lớn nhất trong 36 kế chạy là thượng sách, nhưng Linh Hề chạy không thoát. Ngày tháng sau này của cô ấy sẽ càng khốn khổ hơn. Sơ Hàn nắm chặt tay, em hiểu ý anh, cho nên em nghĩ chúng ta có thể nên mượn lực đánh lực, dựa vào tình tiết trong tiểu thuyết. Nam chính là một tổng tài bá đạo, sắp xếp nam thứ căn bản là chàng trai ấm áp thâm tình, chỉ cần nữ chính đồng ý tìm một nơi tốt để trở về không khó. Vấn đề mấu chốt hiện nay là
Đi đâu tìm cho Linh Hề một nam thứ có thể bên nhau như hình với bóng cùng cô ấy đây? Tống Càn hỏi lại. Mượn lực đánh lực ư? Đúng, em muốn nhờ anh điều tra xem những người đàn ông bên cạnh Linh Hề, tướng mạo coi được chút, tính cách phải ôn hòa. Tuy rằng xuất thân không bằng Thiệu Lệ Quân nhưng thân phận địa vị ở thành phố Minh Hải cũng không thấp, điểm quan trọng nhất, anh ta nhất định cực kỳ quan tâm Linh Hề. Tốt nhất bắt đầu điều tra từ vòng quan hệ xã hội của Lệ Thiệu Quân. Tống Càn chống cảm nghĩ làm sao em biết bên cạnh cô ấy sẽ có một người như vậy. Sơ Hàn tự hào ngước mặt lên trời. Bởi vì bổn bán tiên thần cơ diệu toán mà. Tống Càn véo má cô, vậy mà dám hỏi bán tiên có thể tính cho toi Vương Phú Minh thời điểm hiện tại đang trốn ở đâu không? Sơ Hàn mếu mặt. Anh đừng nói, thật sự vừa rồi em có chút ý tưởng đó. Linh Hề vừa đến suýt chút nữa đã quên mất rồi. Rồi cô ra hiệu, thật ra em cảm thấy lâu như vậy, một chút tin tức cũng không có, nói không chừng Vương Phú Minh đã chết rồi, chỉ có người chết mới không lưu lại một chút vết tích của sự sống nào. Anh cũng đã suy nghĩ qua, chỉ là đến cả xác của ông ta cũng tìm không thấy manh mối, như vậy vẫn là toàn bộ đều đứt đoạn rồi, nếu như người chết cũng không được. Vậy bắt đầu từ người sống nào? Đúng vậy, vẫn còn người sống có thể điều tra. Em thật sự quá thông minh rồi, chúng ta có thể điều tra Nhậm Cường mà. Sơ Hàn thắc mắc, Nhậm Cường ư? Anh ta không phải người Vương Phú Minh muốn giết sao? Tính là người bị hại mà. Tống Càn xoa đầu cô. Sao em lúc thông minh lúc ngốc vậy? Nếu em là Nhậm Cường em biết có người muốn hại em, có phải em sẽ nảy sinh cảnh giác với người đó, thậm chí là có ý định giết chết? Sơ Hàn lúc này há hốc mồm, nếu như Vương Phú Minh thật sự đã chết rồi, vậy thì ngoại trừ Tần Thiên Hà ra, động cơ lớn nhất chỉ có Nhậm Cường. Chính xác, anh lập tức đi tìm Liên đội trưởng để nói rõ tình hình. Trước hết em hãy chăm sóc tốt cho Linh Hề, có vấn đề gì có thể tìm anh bất cứ lúc nào. Rồi anh ấy rời đi. Sơ Hàn với tay theo. Đừng quên giúp em tìm người nha, sự giao phó của bạn gái làm sao quên được. Trưa hôm sau, Sơ Hàn thắc mắc, vẫn còn không khỏe sao, hay là đến bệnh viện một chuyến đi. Hôm qua cô bị dính mưa nhất định đã cảm lạnh rồi. Linh Hề nói, tôi không thích đến bệnh viện. Sơ Hàn tới gần, không được. Xem bộ dạng bây giờ của cô kìa, tôi chỉ sợ cơ thể của cô sẽ sụp đổ mất. Tôi đi thu xếp một chút ở bên ngoài đợi tôi. Tôi cùng cô đến bệnh viện làm một buổi kiểm tra tổng quát. Được thôi. Khi đang đi ra ngoài, Linh Hề nói với Sơ Hàn, tôi đã để lại một chút đồ ở trong khách sạn, nếu như tôi không quay lại được, cô nhớ phải mở ra xem đó. Hà đi bệnh viện thôi mà sao lại không quay về được? Linh Hề chỉ nói, cô không hiểu tính nết của anh ta đâu. Hai, bỏ đi, đi thôi. Trong phòng bệnh, trước tiên cô phải chăm sóc tốt cho bản thân, mới có sức lực đối đầu với Lệ Thiệu Quân. Bỗng nhiên có đám người mặc đồ đen chạy ảo tới. Người ở bên kia, Linh Hề xoay mặt đi, là anh ta đến rồi, quả nhiên anh ta không buông tha tôi. Sơ Hàn liền nắm tay Linh Hề kéo đi, cô ấy không theo các anh về đâu, nếu các anh dùng vũ lực bắt người khác là phạm pháp đấy. Hai người chạy đi thì bị một người chặn lại. Sơ Hàn ngạc nhiên bảo tránh ra, anh là ai? Linh Hề đơ người, anh ta liền nói tôi là Lệ Thiệu Quân, tôi đến để đón bạn gái của tôi về nhà có được không? Sơ Hàn ánh mắt sát thương, các người đã chia tay rồi, sao phải làm khó cô ấy nữa chứ? Anh không nhìn thấy cơ thể của cô ấy bây giờ không khỏe sao? Sơ Hàn nghĩ bụng, trong những người tổng tài bá đạo người mình ghét nhất chính là loại rõ ràng yêu thương một người, nhưng lại cứ khăng khăng tìm mọi cách ngược đãi cô ấy, dường như không ngược đãi người khác là không thể biểu hiện tình yêu của bản thân với đối phương, điển hình tính cách của người máu S. Thiệu Quân nói, chia tay ư? Việc này trước giờ tôi chưa từng đồng ý, cô ấy là người phụ nữ của tôi, cô ấy bị bệnh tự khắc tôi sẽ có cách, không cần Bạch tiểu thư cực khổ nhúng tay vào. Cô vẫn nên quan tâm đến Mạc Hành Thận nhiều hơn đi, nhìn kỹ chút, cũng không đến nỗi náo loạn ra việc như vậy. Sơ Hàn đứng trước che chắn cho Linh Hề. Việc của tôi không phiền đến Lệ tổng tài quan tâm, một người đàn ông to lớn lại mang nhiều người như vậy, đến trước mặt mọi người ra vẻ oai phong làm khó hai người con gái chúng tôi. Nói ra anh cũng không sợ mất mặt sao? Không hổ là người Mạc Hành Thận coi trọng, dám trước mặt mọi người nói tôi như vậy cũng không có mấy người đâu. Cô được xem là nhân vật tiên phong nhỉ? Nhưng tôi không có thời gian với cô, việc tôi đã quyết định trước nay chưa từng không làm được. Cô tưởng rằng cô và tôi tranh luận vài câu là có thể ngăn cản tôi sao? Nực cười. Rồi anh ấy đưa ra ký hiệu, hai tên mặc đồ đen lôi Sơ Hàn ra một bên. Lệ Thiệu Quân, anh nói đạo lý không được, chỉ biết dựa vào vũ lực sao? Thiệu Quân nắm chắc lấy vai Linh Hề, cô ấy chỉ biết đứng gọi, Sơ Hàn, đừng làm loạn nữa, theo anh trở về. Tôi không. Thiệu Quân mặt nghiêm nghị, chuyện giữa anh và em, anh cũng không hy vọng làm phiền đến người khác. Linh Hề trầm tư, được tôi theo anh đi. Sơ Hàn với theo Linh Hề đang bị Thiệu Quân dẫn đi. Linh Hề cô đừng sợ, cũng đừng bao giờ bỏ cuộc, tôi nhất định sẽ nghĩ ra cách. Linh Hề ngoái đầu lại, còn Thiệu Quân thì cười khẩy, thì ra Mạc Hành Thận thích loại phụ nữ không biết lượng sức mình. Sơ Hàn nghe xong tức giận, đáng hận. Cái tên Lệ Thiệu Quân thật sự quá điên cuồng ngang ngược, đợi tôi tìm được nam thứ, xem tôi ngược chết anh. Tại phòng khám, bác sĩ nói, Linh Hề có thể lấy báo cáo kết quả rồi. Vâng, đến đây, bác sĩ đưa tờ kết quả cho Sơ Hàn. Có một chuyện vui muốn nói với cô, bạn của cô có thai rồi. Sơ Hàn cầm lấy tờ báo cáo và hoảng hốt, cái gì? Cô xác định là có thai sao? Báo cáo kết quả đều đưa chỉ rồi, còn có thể là giả sao?
nhưng mà bạn cô gần đây ưu buồn quá độ, dẫn đến thai nhi không ổn định, cần phải tĩnh tâm nghỉ ngơi điều dưỡng, nếu không thì rất dễ sảy thai. Vâng, cảm ơn bác sĩ, tôi biết rồi. Sơ Hàn trở về khách sạn. Đúng rồi, Linh Hề nói rằng có để lại đồ cho mình. Sơ Hàn mở bức thư ra. Sơ Hàn, nếu như tôi bị Lệ Thiệu Quân dẫn đi, tôi sẽ nghĩ cách 3 ngày sau chạy trốn. Đến lúc đó cô nhất định phải đến gần biệt thự của Lệ Thiệu Quân đón tôi. Sơ Hàn vừa đọc vừa nghĩ, thật sự đón cô cũng không phải việc gì khó, chỉ là sau đó thì sao? Cô cứ chạy, Lệ Thiệu Quân cứ bắt, đi đi về về đến cuối cùng khi nào mới kết thúc? Dẫu sao đến cả đi một chuyến đến bệnh viện cũng bị người của Lệ Thiệu Quân tìm được. Sơ Hàn vào đầu. Đây lẽ nào là em chạy anh đuổi trong truyền thuyết sao? Cô có chạy đằng trời cũng không thoát sao? Tống Càn thò đầu vào, thời Bát Bát, em làm gì đó? Sao đến cửa cũng không đóng? Linh Hề đâu? Bát Bát nói, đừng nhắc nữa, em thấy cô ấy không được khỏe. Em muốn dẫn cô ấy đến bệnh viện kiểm tra một chút, không ngờ bị Lệ Thiệu Quân bắt được dẫn cô ấy đi rồi, hơn nữa càng xui xẻo hơn là Linh Hề có thai đứa con của Lệ Thiệu Quân, nếu như Lệ Thiệu Quân biết được, càng không thể để cô ấy đi, đến lúc đó còn không biết sẽ đối phó với cô ấy thế nào. Tống Càn vuốt cằm, việc đó đúng là có chút khó giải quyết rồi. Thật ra Liên Huy từ đâu xuất hiện tới khoác vai anh, Lệ Thiệu Quân, anh ta đối phó ai? Người này chính là loại người lang sói, hai người phải cẩn thận một chút. Đại đội, lời nói này của anh rất chí khí. Lệ Thiệu Quân lại lợi hại, không chừng cũng phải ngoan ngoãn tuân thủ theo pháp luật, nếu như phạm pháp do các anh ra mặt xử lý anh ta có thể tung tăng mấy ngày. Không đơn giản vậy đâu. Sơ Hàn bước ra, đại đội yên tâm, chúng em biết nặng nhẹ, nhất định sẽ không lấy đá chọi đá với Lệ Thiệu Quân, sẽ không gây ra phiền phức đâu. Đại đội giơ tay, vậy thì được, anh chuẩn bị nhà tang lễ một chuyến. Hai người nói chuyện trước đi, nếu thật sự gặp phải phiền phức cũng đừng cố sức, phải nhớ nói với anh. Cảm ơn đại đội. Rồi cô quay sang hỏi Tống Càn, đúng rồi, vừa rồi có phải anh muốn nói gì không? Thật ra em nhờ anh tìm người đó, anh đã tìm được rồi. Các phương diện đều rất phù hợp với yêu cầu mà em nói. Sơ Hàn mắt chữ O mồm chữ A, nhanh vậy sao? Là ai vậy? Mẫn Trạch Văn. Sơ Hàn ngồi sau xe Tống Càn, thật sự so với cảm giác an toàn, kiểu tóc xinh đẹp và chiếc váy đẹp cũng có thể xem nhẹ không tính toán được mà. Tống Càn đỡ cô xuống xe, đến rồi, đây chính là nhà của Mẫn Trạch Văn. Sơ Hàn nhìn qua, tuy rằng so với Mạc Gia vẫn kém một chút, nhưng gia sản của Mẫn Trạch Văn cũng không phải dạng vừa đâu, xem ra lần này tìm đúng nam thứ rồi. Tống Càn nghĩ lại, đúng rồi, rốt cuộc là một cuộc hẹn trên du thuyền bao lạc viên, đều có thể lên tin tức trên truyền hình với Mạc Hành Thận. Sơ Hàn nhìn với ánh mắt phán xét, nói như kiểu dường như tin tức của ai đó được Dư Kiều Kiều bày tỏ không được lên truyền hình vậy. Toàn thành phố tìm đâu ra người lãng mạn như vậy? Tống Càn chạy theo cô, khi cô ấy đang chuẩn bị tới cửa nhà Mẫn Trạch Văn, cái đó anh luôn kiên định cự tuyệt Dư Kiều Kiều mà, em cũng không phải không biết. Nè em đợi anh với. Sơ Hàn bấm chuông, từ trong nhà, xin hỏi hai vị là ai? Chúng cháu đến để tìm Mẫn Trạch Văn. Ông nói cho anh ấy biết, chúng cháu là bạn của Linh Hề, được sự ủy thác của cô ấy có việc gấp cần tìm anh ấy. Quản gia mở cửa, thì ra là bạn của Linh Hề tiểu thư, tiên sinh đặc biệt dặn dò, những việc liên quan đến Linh Hề tiểu thư đều phải báo cáo đầu tiên cho cậu ấy. Chỉ là hiện giờ tiên sinh vẫn còn đang ở bên ngoài thương lượng việc làm ăn, mời hai vị vào đợi một lát, tôi sẽ thông báo cho cậu ấy. Được ạ? Cảm ơn. Sơ Hàn nghĩ, thì ra Mẫn Trạch Văn đối với Linh Hề quả nhiên là có tình cảm, mà còn không hề đơn giản. Mẫn Trạch Văn sau đó vừa về tới, anh chạy nhanh ra phòng khách. Linh Hề có việc gấp tìm tôi sao? Vậy cô ấy, sao cô ấy không đến chứ? Sơ Hàn nói, Mẫn tiên sinh, nếu anh đã quan tâm Linh Hề như vậy thì những lời này không thể không nói, cô ấy đến không được. Cũng không phải là cô ấy bảo tôi đến, nhưng bởi vì là bạn của cô ấy, tôi không thể dương mắt nhìn cô ấy gặp khó khăn, lại không có năng lực giúp đỡ, cho nên mới nghĩ đến tìm anh ra tay giúp đỡ. Mẫn Trạch Văn thay đổi sắc mặt, vậy là cô tìm sai người rồi, cô ấy tự có người bảo vệ, nào đâu cần tìm đến tôi chứ, tôi làm gì có cách thay mặt cô ấy ra mặt. Sơ Hàn tức giận tột độ, qua đây là nam thứ nộ tỳ bất tranh gì sao? Xem ra phải tốn chút công phu xúi giục anh ta rồi, ai nói tôi tìm sai người chứ, anh chỉ cần nói anh có thích cô ấy hay không, có nghĩ tới việc phải cùng cô ấy ở bên nhau không? Nếu như đáp án đều là có, vậy tôi không tìm sai người. Mẫn Trạch Văn có vẻ buồn rầu, hiện giờ những điều đó không phải mấu chốt, bất kể tâm ý tôi thế nào, tôi cũng không có lập trường ra mặt thay cô ấy, mối quan hệ giữa chúng tôi không hề đơn giản như cô nghĩ đâu. Cô không hiểu đâu, không hiểu là anh mới đúng, tính cách tàn bạo của Lệ Thiệu Quân không hiểu được thế nào là yêu một người đâu, Linh Hề bị anh ta tổn thương rất nhiều lần. Tôi không tin là anh không biết, biết rõ người mình yêu thương rơi vào cạm bẫy, tại sao không thể ra tay cứu cô ấy, lẽ nào thật sự phải chờ đến ngày cô ấy xảy ra chuyện sao? Mẫn Trạch Văn nói lớn, sao cô biết tôi chưa từng ra tay chứ? Trước đây tôi chính là tự làm chủ giúp đỡ cô ấy một lần, ngược lại đã đem đến cho cô ấy phiền phức càng lớn hơn. Lệ Thiệu Quân yêu cô ấy, chuyện tình cảm giữa hai người bọn họ, tôi không có quyền nhúng tay vào, càng huống hồ Linh Hề cô ấy đối với thái độ của tôi thật sự luôn rất lãng trách. Có lẽ trong lòng cô ấy vẫn yêu Lệ Thiệu Quân, mà tôi nên tôn trọng lựa chọn của cô ấy. Sơ Hàn nói,
Cô ấy không mở miệng với anh có lẽ là không muốn làm liên lụy đến anh. Anh có biết thời gian trước cô ấy đã gặp phải chuyện gì không? Lệ Thiệu Quân bắt cô ấy ngủ cạnh mình. Mỗi ngày đều đem những người phụ nữ khác nhau về kích động cô ấy. Linh Hề bị tổn thương sâu sắc, muốn rời xa anh ta bắt đầu cuộc sống mới, nhưng Lệ Thiệu Quân không những không cho phép, còn dùng vũ lực với cô ấy. Mẫn Trạch Văn ngạc nhiên, cái gì? Sơ Hàn nói tiếp, hơn nữa chính là trưa hôm nay tôi dẫn Linh Hề đến bệnh viện để kiểm tra sức khỏe. Lệ Thiệu Quân đã trực tiếp đến bệnh viện bắt cô ấy đi, hoàn toàn không quan tâm tình trạng sức khỏe của cô ấy có gay go bao nhiêu. Trước đó có thể trong tim cô ấy vẫn còn yêu Lệ Thiệu Quân, nhưng hiện giờ cô ấy chỉ nghĩ đến phải rời xa anh ta. Trạch Văn nắm chặt tay Lệ Thiệu Quân lại, tôi tưởng rằng anh ta sẽ thật lòng yêu cô ấy, bảo vệ cô ấy, mới nhẫn nại lùi lại để. Tống Càn nói, cho nên thả hy vọng ở bên cạnh người, hay là dùng tình cảm chân thành của chính mình bảo vệ cô ấy, càng đáng tin cậy hơn một chút, không phải sao? Anh nói đúng, nếu như Linh Hề thật sự nghĩ phải rời xa, lần này tôi nhất định sẽ không tiếc bất cứ thứ gì mang cô ấy đi. Vậy thì tốt rồi, 3 ngày sau cô ấy sẽ tìm cơ hội chạy trốn ra ngoài. Anh phái người đi đón cô ấy, đem cô ấy đến nơi trốn an toàn, không bị Lệ Thiệu Quân phát hiện. Đợi tình thế lắng xuống, hai người ra nước ngoài sống bắt đầu lại tất cả. Anh cảm thấy thế nào? Sơ Hàn chắp tay hy vọng. Trạch Văn có vẻ trầm tư. Chỉ cần cô ấy đồng ý tôi đương nhiên muốn cùng cô ấy sống bên nhau rồi, đối xử thật tốt với cô ấy, mang đến cho cô ấy những ngày tháng hạnh phúc vui vẻ. Sau đó Sơ Hàn đưa lá thư cho anh. Nếu đã như vậy, đây là lá thư trước khi Linh Hề bị bắt đi đã để lại cho tôi, anh hãy đến địa điểm mà cô ấy nói để đợi cô ấy. Tống Càn lại cảm Sơ Hàn lại, đợi một lát, thật ngại quá. Cái đó, anh nói nhỏ với Sơ Hàn, em không phải đã quên mất chuyện Linh Hề có thai rồi chứ? Lẽ nào em còn nghĩ đến giấu giếm hay sao? Sơ Hàn mới ngớ người, nhất thời kích động, em thật sự suýt chút nữa quên mất, bây giờ mà nói ra anh ấy sẽ không nuốt lời chứ? Trạch Văn thấy Sơ Hàn trầm tư suy nghĩ thì hỏi, sao thế, có điều gì không hợp lý khi tách Linh Hề khỏi chuyện này à? Sơ Hàn tím mặt, thôi vậy cái gì nên đến cũng sẽ đến, chuyện này cũng không thể giấu mãi được. Còn có một chuyện ban nãy tôi quên nói với anh, nếu như anh cảm thấy không thể chấp nhận được thì đừng ép buộc bản thân. Có chuyện gì mà nghiêm trọng thế? Linh Hề mang thai rồi. Trạch Văn nghe xong thì đứng người. Sơ Hàn nhìn thấy bộ dạng anh ấy như vậy, không biết kết cục cuối cùng của nam phụ si tình trong tiểu thuyết ngôn tình này sẽ thế nào. Mẫn Trạch Văn nên học cách chấp nhận. Trạch Văn thở dài, xem ra tôi phải chuẩn bị đồ cho đứa bé rồi. Cô ấy đang mang thai, tâm trạng nhất định không thể chịu kích thích, tôi sẽ thu xếp mọi việc ổn thỏa. Sơ Hàn bất ngờ vui sướng, hình tượng nam phụ trong tiểu thuyết ngôn tình thật là tuyệt vời. Tống Càn giơ lá thư lên, có vẻ như con đường chạy trốn mà tôi đã tìm thấy này có thể sử dụng được. Linh Hề nhờ vào anh nhé. Trạch Văn giọng cương quyết, mọi người yên tâm, tôi có thể bảo vệ tốt cô ấy và đứa bé. 3 ngày sau, Lệ Thiệu Quân và một cô gái đang đứng bên ngoài. Lệ tổng dễ dàng đưa em về nhà như thế, không sợ em ở lì nhà anh không đi à? Không muốn đi thế thì tối nay ở lại đây nhé. Ai ra người ta không có ý như thế, hi hi hi. Linh Hề đang nằm đọc sách trong ghế, tại sao rõ ràng không yêu mình nhưng lại muốn giam cầm mình ở bên cạnh, lẽ nào chỉ để hành hạ mình thôi ư? Sao vậy Lệ tổng? Không có gì, em đi tắm rồi về phòng đợi anh nhé. Thật ư? Sao lại gấp như thế? Không muốn ư? Để anh gọi người đưa em về phòng. Ai ia, không phải là do người ta chưa chuẩn bị tốt tâm lý sao? Thế em đợi anh. Lệ Thiệu Quân nhìn cô gái chân dài đó đi và nghĩ, rõ ràng có rất nhiều phụ nữ cố gắng hết sức để leo lên giường của tôi, nhưng người phụ nữ đó lại cố tình không biết tốt xấu. Sau đó anh vào với Linh Hề. Rốt cuộc em còn muốn ầm ĩ đến khi nào? Không ăn không uống, em cho rằng làm thế có thể khiến tôi đau lòng à? Linh Hề nằm trên giường đọc sách và quay lưng đi. Chuyện của hai chúng ta đã giải quyết xong rồi, anh không có quyền giữ tôi ở đây. Thiệu Quân sau đó ghì chặt cô, em muốn rời khỏi tôi đến thế cơ à? Đúng vậy, mối quan hệ của chúng ta em không có quyền quyết định, tôi còn chưa chơi đùa em đủ, hiện tại chưa thể đi. Sau đó anh ấy hôn lên môi cô, rồi hít hà xuống vùng cổ. Linh Hề ngước nhìn lên và rơi nước mắt. Thiệu Quân nhìn thấy cô ấy như vậy rồi đứng dậy, được lắm, nếu ở bên cạnh tôi khiến em đau khổ như thế thì em cứ đau khổ cả đời đi. Sau đó anh ta rời đi. Linh Hề ngồi dậy ôm mặt, mối quan hệ của chúng ta cuối cùng cũng đi tới bước đường này rồi đúng không? Cuối cùng anh cũng bắt đầu chán ghét tôi rồi phải không? Cũng tốt, như thế thì đi trong lòng cũng không còn gì vướng bận. Sau đó cô ấy xách đồ rời đi. Không biết Sơ Hàn chuẩn bị đến đâu rồi mở cửa ra và chạy xuống lầu. Nghe tiếng trong phòng Thiệu Quân, Lệ tổng đừng thế mà ha ha. Không còn gì để lưu luyến nữa rồi, trốn khỏi Lệ gia mình được tự do rồi. Sau đó Linh Hề chạy đi ra ngoài thật nhanh. Sơ Hàn hẹn gặp mình ở đây. Đó là xe của cô ấy đúng không nhỉ? Sơ Hàn làm gì có chiếc xe đẹp như thế nhỉ? Linh Hề cuối cùng anh cũng tìm được em rồi. Trạch Văn bước ra. Trạch Văn anh sao anh lại ở đây? Mẫn Trạch Văn nói, là bạn của em nhờ anh đưa em đi. Linh Hề từ chối, không được, làm thế sẽ gây rắc rối cho anh. Em không thể làm thế được, em sợ gây ra rắc rối cho anh, chẳng lẽ không sợ gây rắc rối cho bạn của em à? Lệ Thiệu Quân nhắm vào anh thì ít nhất anh còn có biện pháp chống lại. Linh Hề mặt ủ rũ, anh nói đúng, em không nên lôi cô ấy vào mớ rắc rối này. Là do em quá ích kỷ,
Với tính cách của Lệ Thiệu Quân, nếu như đã quyết định ra tay thì sẽ không để ý đến quan hệ của Sơ Hàn và Mạc Hành Thận. Vậy thì em có đồng ý cho anh một cơ hội để chăm sóc em không Linh Hề? Trạch Văn chìa bàn tay ra, Lệ Thiệu Quân không phải là người dễ đối phó. Em sợ anh sẽ hối hận Trạch Văn. Trạch Văn vẫn đang chìa bàn tay ra, không thể nào, chỉ cần em quyết tâm rời xa Lệ Thiệu Quân, anh sẽ sắp xếp tất cả. Cho dù lúc đó hậu quả như thế nào anh cũng có thể gánh vác. Linh Hề nghĩ tới Lệ Thiệu Quân lúc ôm ấp cô gái khác, đã đến nước này rồi, mình cũng không còn gì nuối tiếc. Tất cả những gì đáng lưu luyến giữa mình và Lệ Thiệu Quân đều đã bị anh ta phá vỡ rồi. Được rồi, em sẽ đi với anh. Sau đó cô giơ tay đặt lên tay của Trạch Văn. Anh ấy nắm tay cô, Linh Hề em yên tâm đi, anh nhất định có thể cho em cuộc sống mới, không có nỗi buồn, chỉ ngập tràn niềm vui. Em tin anh. Buổi sáng, Lệ Thiệu Quân đang nằm trên giường trong bộ dạng không mảnh vải che thân cùng một cô gái, cô ta vuốt ve khuôn mặt anh. Sau đó anh giữ chặt lấy tay cô ta, sao cô còn chưa đi? Lệ tổng anh làm em sợ quá. Rồi anh ta lạnh nhạt đứng dậy mặc áo. Cô ta chạy tới ôm anh ấy từ phía sau, tối hôm qua rõ ràng Lệ tổng bảo em ở lại, em không muốn đi đâu, nhà Lệ tổng lớn như thế giấu được cả Linh Hề, còn có thể giấu cả em không? Thiệu Quân tức giận, cô nói cái gì? Cô không xứng đáng để nói về cô ấy. Rồi anh đẩy mạnh cô ta ra, nếu cô còn muốn tiếp tục sống ở thành phố Minh Hải thì lập tức cút đi cho tôi. Cô ta sợ xanh mặt, vâng vâng Lệ tổng tôi lập tức đi. Sau đó Thiệu Quân ra ngoài hỏi đầu bếp đang phục vụ, cô ấy còn chưa tỉnh à? Hôm nay tôi tới đưa cơm. Vâng. Anh ấy bê đĩa thức ăn, thôi bỏ đi, một lát nữa nhất định phải khuyên cô ấy ăn chút gì đó, nếu không thân thể sẽ không chịu đựng được. Rồi gõ cửa, Linh Hề là tôi, vẫn còn tức giận à? Cũng phải ăn cơm mới có sức để tức giận với tôi chứ. Tôi vào nhé. Anh bước vào trong phòng và hoảng hốt rồi làm đổ đĩa thức ăn. Quản gia chạy tới, Lệ tổng có chuyện gì thế? Linh Hề lại bỏ trốn rồi, gọi quản gia mở camera giám sát đi. Tại phòng giám sát, Lệ tổng ở đây. Cô Linh Hề đã lên một chiếc xe màu đen. Có một người đàn ông đã mở cửa cho cô ấy, phóng to nữa lên. Vâng. Thiệu Quân nhìn vào màn hình. Mẫn Trạch Văn, quả nhiên là anh ấy tức giận nắm chặt tay đập bàn mạnh. 2 ngày sau, Linh Hề gọi điện. Cô yên tâm đi, Trạch Văn sắp xếp cho tôi ở trong một căn nhà riêng bí mật của Mẫn gia, trước mắt Lệ Thiệu Quân không thể tìm ra tôi, cũng không dám ngang nhiên làm gì Mẫn gia, đợi khi nào mọi việc ổn định Trạch Văn sẽ đưa tôi ra nước ngoài. Sơ Hàn ngồi bên cửa sổ nghe điện thoại. Thế sức khỏe của cô thế nào rồi? Đừng có tiếp tục không quan tâm bản thân mình nhé. Yên tâm đi, mọi việc của tôi đều ổn cả, thật sự cảm ơn cô rất nhiều. Sơ Hàn. Sau đó Linh Hề cùng Trạch Văn tới bờ biển, mở nắp nước ngọt. Trước đây tôi luôn nghĩ cả đời này không thể thoát khỏi Lệ Thiệu Quân, không ngờ tới còn có thể có được cuộc sống bình yên như thế này. Sơ Hàn vui sướng, thật tuyệt vời, nếu có cơ hội, lúc cô ra nước ngoài tôi sẽ đi tiễn cô. Sau đó, tắt máy, thành công giúp cô ấy thoát khỏi người đàn ông khốn nạn, cảm giác này thật dễ chịu. Đã 2 ngày rồi sao hệ thống vẫn chưa gửi thông báo thông qua hải quan? Linh Hề đã tự nói ra 2 từ thoát khỏi, sao vẫn chưa thành công thoát khỏi hợp đồng nhân tình, chẳng lẽ sự việc còn có thể thay đổi? Sơ Hàn cầu xin, hy vọng Lệ Thiệu Quân không làm ra chuyện gì. Mình chỉ có thể hy vọng thôi. Tống Càn gõ cửa, Thời Bát Bát, anh đây. Đợi em một chút, chẳng phải Linh Hề được Mẫn Trạch Văn bảo vệ rồi à? Đừng lo lắng, cô ấy đang ở trong khách sạn, đi dạo cùng anh đi. Sơ Hàn vui sướng. Được thôi, đi đâu vậy? Tống Càn nói, nhà tang lễ thành phố bên. Sơ Hàn tức giận tím người, Tống Càn anh đang nguyền rủa em đấy à? Anh muốn chết đúng không? Làm gì có ai dẫn bạn gái đến nhà tang lễ thành phố hẹn hò. Tống Càn gãi đầu, ôi trời, hiểu lầm, anh phải đến đó để điều tra một vụ án. Anh muốn đưa em đi cùng, em thông minh như thế có thể phát hiện ra nhiều chi tiết có lợi cho quá trình phá án. Sơ Hàn chống 2 tay vào hông. Trình độ tâng bốc của anh quá kém, anh chỉ có thể được 59 điểm thôi. Anh đảm bảo đợi anh điều tra vụ án này xong, anh sẽ đưa em đi chơi ở tất cả các địa điểm hẹn hò ở thành phố Minh Hải. Thế thì còn được, nhưng tại sao lại phải đến nhà tang lễ? Thực ra hôm đó khi đại đội cử anh ấy đến nhà tang lễ em đã muốn hỏi rồi, nhưng bị chuyện của Mẫn Trạch Văn làm gián đoạn nên quên mất. Tống Càn kéo tay cô đi. Chuyện này rất phức tạp, chúng ta vừa đi vừa nói nhé. Sau đó 2 người cùng đi bộ bên đường. Mấy ngày nay bọn anh đã hỏi người của bên phía Nhậm Cường. Anh ta có vẻ rất bình thường, lời nói và hành động đều không để lộ ra sơ hở gì. Ngược lại là vợ anh ta Lâm Dụ Mai lại ấp a ấp úng, nhất định là đang che giấu chuyện gì đó. Thế là bọn anh đã bắt tay vào điều tra từ vợ anh ta. Em đoán xem bọn anh điều tra được gì? Sơ Hàn gãi đầu. Tội phạm giết người bình thường không thể nào tránh được liên quan đến tiền bạc, tình cảm, lợi ích. Nếu như với vợ có quan hệ mật thiết thì không phải bị cắm sừng chứ? Tống Càn nhìn vào mặt cô nói. Em đoán đúng rồi, nhưng sao khi nói đến vấn đề này em lại nhìn anh như thế? Sơ Hàn ngại ngùng, em thề chỉ là tình cờ mà em tuyệt đối không có ý gì khác. Ok, Tống Càn thở dài, tên Nhậm Cường này là một trùm bất động sản, rất có tiền nhưng lại chỉ quan tâm đến sự nghiệp mà không để ý đến vợ. Lâm Dụ Mai luôn trong tình trạng phòng không gối chiếc, Vương Phúc Minh là huấn luyện viên thể hình thân thể cường tráng. 2 người họ đã lén lút qua lại, cắm cho Nhậm Cường 2 cái sừng lớn, thế là kết thành thù. Bọn anh còn điều tra ra Nhậm Cường có xu hướng bạo lực gia đình,
Lâm Dụ Mai đã bị đánh nhập viện mấy lần, lần cuối còn bị đánh suýt chết. Lần trước lúc bọn anh đến thăm còn thấy vết bầm tím trên cánh tay, kể ra cũng thật đáng thương. Anh ấy hồi tưởng lại, Lâm Dụ Mai khi đó đang cầm cốc nước uống, trên tay có vết bầm tím, nói như vậy thì mọi chuyện thông suốt rồi. Vương Phúc Minh thấy Lâm Dụ Mai bị đánh thuê người giết Nhậm Cường, nhưng không muốn rút dây động rừng, ngược lại bị Nhậm Cường giết, nhưng chuyện này có liên quan gì đến nhà tang lễ? Tống Càn trả lời Sơ Hàn. Lần đầu tiên nhìn Nhậm Cường khi hắn biết Vương Phúc Minh muốn thuê người giết mình, hắn chỉ cảm thấy khinh thường, còn nói, nếu là tôi sẽ đem thi thể vào nhà tang lễ thiêu để không ai tìm thấy chứng cứ. Lúc đó bọn anh đang truy hỏi tung tích của Tần Thiên Hà, chỉ nghĩ anh ta nói đùa, giờ nghĩ lại. Sơ Hàn nói, em hiểu rồi, trong vô thức con người rất dễ nói ra những biện pháp thực tế. Nếu như Vương Phúc Minh là do Nhậm Cường giết, có lẽ hắn sẽ thật sự đem xác đi hỏa thiêu. Vì thế gần đây bọn anh đi điều tra khu vực xung quanh nhà tang lễ, chỉ là chưa tìm thấy điều gì khác thường. Có lý, nhưng trực giác của em mách bảo lần này chúng ta sẽ tìm ra manh mối. Hai người họ đi tới nhà tang lễ. Nhà tang lễ này thật ảm đạm, ngay cả khi có mặt trời cũng lạnh hơn bên ngoài 3 đến 4 độ, có khi nào có ma không? Tống Càn chỉ tay và nói, trên thế giới làm gì có ma, nếu có chẳng lẽ lại tình trạng bồ câu chiếm tổ chim ác à? Sau đó anh ấy huýt sáo, cánh cửa tự động mở ra, làm Sơ Hàn ngạc nhiên. Một ông chú bước ra, hai cháu tìm ai thế? Xin chào bác, cháu tìm quản lý Như. Ông ấy nói, chính là tôi, có chuyện gì không cháu? Tống Càn trả lời, cháu là thanh tra viên của đội điều tra tội phạm, có một số chuyện cần bác hợp tác điều tra. Cho cháu hỏi có danh sách những người đã chết gần đây không ạ? Cháu muốn xem thử. Quản lý Như nói, cảnh sát điều tra phá án chúng tôi là người dân tất nhiên sẽ phối hợp, tài liệu nằm trong phòng hồ sơ, mời đi theo tôi. Sơ Hàn nói nhỏ với Tống Càn, sao em cảm thấy ông ấy nói chuyện? Sau đó tại phòng tài liệu ông ấy đưa ra sấp giấy tờ, 1 tháng gần đây đều ở đây, hai người cứ từ từ xem. Tôi có việc phải ra ngoài. Vâng ạ, bác cứ làm việc đi ạ. Thời gian vẫn trôi đi, Tống Càn cùng Sơ Hàn đang ngồi bàn xem đống tài liệu, kỳ quái. Tất cả những giấy tờ về người chết đều đã xem qua một lượt, chúng đều được đóng dấu bình thường, hỏa thiêu đều phải chứng minh được cái chết. Nếu như Vương Phúc Minh bị hỏa thiêu nhất định có thể tìm ra minh chứng là giả, tất cả nhà tang lễ có thể tìm đều đã tìm hết, lẽ nào chúng ta phán đoán sai hướng rồi? Sơ Hàn sang an ủi anh, không sao, có lẽ chúng ta, cốc nước bị Sơ Hàn vô ý làm đổ, hỏng rồi. Tống Càn anh trầm tư nhìn tờ tài liệu, vẫn là có vài tờ bị ướt mất rồi. Bạch Sơ Hàn cũng hốt hoảng nhấc tờ tài liệu ướt sũng, xin lỗi, em không phải là cố ý đâu. Dứt lời, cô ra sức thổi khô tài liệu trên tay. Thấy vậy, Tống Càn anh liền đi tới cầm lấy tờ tài liệu đó. Đợi đã, đừng có thổi, đưa cho anh coi thử. Bạch Sơ Hàn tò mò hỏi, tờ giấy này có điểm gì đặc biệt sao? Tống Càn anh chỉ ngay vào tài liệu đáp, thứ mà chúng ta cần tìm chính là giấy chứng nhận tử vong đưa đi hỏa táng trong vòng gần 1 tháng. Về cơ bản thì ngày tháng đều được ghi trong năm nay, nhưng ngày tháng của tờ giấy này lại ghi 3 năm trước. Em nói có kỳ lạ không hả? Như nhận ra gì đó, Bạch Sơ Hàn đưa tay lên cằm suy nghĩ. Họ tên người chết là Phương Cốc Phong, cái tên khó phát âm quá. Tống Càn anh cau mày, anh hình như đã nhìn thấy cái tên này ở đâu đó rồi. Trong lúc Liên Hùng và Tống Càn cùng nhau đi điều tra ở nhà tang lễ trong thành phố, khi đang lục lọi sấp giấy chứng nhận tử vong, thì giấy chứng nhận tử vong nằm trên cùng nhất, có tên là Phương Cốc Phong. Nói đến đây, giọng điệu của Tống Càn anh liền trở nên kiên quyết, anh đã từng nhìn thấy cái tên này, có người đã sử dụng giấy chứng nhận tử vong của Phương Cốc Phong. Bạch Sơ Hàn bất ngờ, cái gì? Lẽ nào Vương Phúc Minh rất có khả năng chính là dùng danh nghĩa của Phương Cốc Phong để Nhậm Cường đưa đến đây hỏa táng? Chúng ta phải mau chóng thông báo lên đội trưởng. Tống Càn anh cũng tán thành, anh liền rút điện thoại làm theo lời Bạch Sơ Hàn ngay lập tức. Tại sở cảnh sát, Liên Hùng tay cầm hộp mì gói vừa bắt máy, anh biên đầu dây kia nói, Liên đội trưởng, em tìm được điểm đột phá. Bây giờ em đang ở nhà tang lễ ở huyện thành kế bên, anh còn có ấn tượng với cái tên Phương Cốc Phong không? Lúc tụi em điều tra nhà tang lễ trong thành phố thì có nhìn thấy giấy chứng nhận tử vong của ông ta, không ngờ chỗ này có một tờ giấy giống y hệt như vậy. Liên Hùng nhẹ nhàng đáp, quá tốt rồi, em phải bắt giữ người phụ trách của nhà tang lễ. Ông ta rất đáng nghi, tụi anh sẽ mau chóng đến đó. Sau khi ngắt máy, anh liền bỏ ngay hộp mì trên tay xuống, đứng dậy hô hào mọi người, tình hình cấp bách, hành động. Một bên khác, Tống Càn anh mừng rỡ ôm lấy Bạch Sơ Hàn, em đúng là phúc tinh của anh mà, lần nào dẫn em theo đều có bất ngờ, sau này đừng đi vẽ vời nữa, dứt khoát từ chức và làm trợ lý của anh nhé. Nói đến đây, Tống Càn anh liền vẽ ra viễn cảnh tốt đẹp thuyết phục Bạch Sơ Hàn, chúng ta liên minh làm một trận hoành tráng, mang danh tiếng của cơ quan thám tử càn khôn vượt tầm thế giới. Thế nhưng Bạch Sơ Hàn không hứng thú từ chối ngay, suýt, em không có dám dùng giấy tờ giả tạo để lừa gạt người khác giống như anh đâu. Em là công dân tốt tuân thủ pháp luật nhé. Cô đưa tay lên miệng cố nhịn cười, còn có cái tên cơ quan thám tử càn khôn gì đó, nghe quê mùa quá. Em xin phép từ chối. Tống Càn anh mỉm cười, chiêu này của anh gọi là trong tình thế đặc biệt thì phải sử dụng thủ đoạn đặc biệt, mọi thứ đều là vì chính nghĩa. Còn về cái tên cơ quan thám tử thì toàn quyền nghe theo bà chủ. Nghe vậy, Bạch Sơ Hàn liền nháy mắt đáp lại, như vậy sao? Thế thì để em suy nghĩ kỹ càng đã.
Một bên khác, ngoài cửa xuất hiện một đôi tay nắm cửa, đã chứng kiến cuộc hội thoại của Tống Càn Anh và Bạch Sơ Hàn từ lâu. Nhân lúc hai người bọn họ không chú ý, hắn ta liền động thủ, cầm chiếc cuốc lao tới phía họ, thế nhưng hành động của hắn đã được Bạch Sơ Hàn nhanh mắt nhìn thấy. Cô vội vàng ôm lấy Tống Càn Anh né qua một bên, cẩn thận, làm cho chiếc cuốc đập mạnh xuống bàn, nhìn rõ gương mặt của hung thủ ám sát mình. Tống Càn Anh và Bạch Sơ Hàn bất ngờ không thôi, phụ trách Hà với gương mặt hung dữ gằn giọng nói tao phải giết chết tụi bay. Nghe vậy, Tống Càn Anh và Bạch Sơ Hàn đều kinh ngạc. Lúc này, Tống Càn Anh đã hồi thần lại trước, vội đẩy Bạch Sơ Hàn qua một bên, em đi trước đi. Thấy hai người họ như vậy, phụ trách Hà hưng phấn giơ cao cây cuốc chạy lại, ai cũng đừng hòng chạy thoát. May thay Bạch Sơ Hàn nhanh chân đạp chiếc ghế gần đó về phía ông ta, tránh ra, khiến cho ông ta té ngã, cây cuốc cũng bị văng về phía cô. Bạch Sơ Hàn thầm nghĩ, tiêu rồi. Ngay lúc này một đôi tay lao tới chắn ngang bảo vệ cho Sơ Hàn. Thời bát bát là Tống Càn Anh, những giọt máu từ vết thương của anh cũng rơi xuống sàn. Lúc này, phụ trách Hà đã đứng dậy, vội vàng chạy trốn. Tống Càn Anh cũng mau chóng xoay người lại, không thể để ông ta chạy thoát. Nghe vậy, Bạch Sơ Hàn liền khởi động thân thể. Ông ta không chạy thoát được đâu, nhìn em này. Cô lấy đà nhảy lên lao về phía phụ trách Hà, khiến cho ông ta sợ đen mặt. Đất trời lúc này cũng rung chuyển, Bạch Sơ đã Hàn áp chế thành công phụ trách Hà, còn muốn chạy sao? Phụ trách Hà đau đớn hét lên. Đau quá. Bạch Sơ Hàn lớn giọng tra hỏi, thành thật khai hết mọi chuyện. Ông và Nhậm Cường có quan hệ gì? Tại sao ông muốn giết chúng tôi? Tên phụ trách Hà và Bạch Sơ Hàn đôi co một hồi, nhưng hắn vẫn kiên quyết không chịu khai ra. Tao không có gì đáng nói, buông tao ra, im lặng, ngoan ngoãn một chút đi. Tống Càn lúc này đang quan sát kệ sách bên đó, anh bỗng phát hiện ra gì đó. Có rồi, dùng nó vậy, dây buộc sách. Ánh mắt anh nham hiểm cầm lấy sợi dây. Bây giờ ông không trả lời cũng được, sau này tôi sẽ có cách khiến ông phải mở miệng khai hết mọi chuyện. Hắn ta bị trói lại thì kêu gào. Mấy người đang lạm dụng chức quyền đó. Đúng lúc này, Bạch Sơ Hàn phát hiện ra tay anh chảy máu do vết thương hồi nãy. Cô lo lắng chạy tới nắm lấy tay anh cuống cuồng nói, anh có bị làm sao không? Vết thương này không thể đùa được đâu, chúng ta mau chóng đi đến bệnh viện để xử lý. Không được, ai biết để ông ta ở lại đây một mình thì sẽ xảy ra chuyện gì chứ? Chúng ta vẫn nên ở lại đây canh chừng đi, đợi Liên đội trưởng bọn họ đến đã. Nhưng mà, thấy cô có chút không yên tâm, anh khoác vai cô nhẹ nhàng nói, đừng có như nhị nữa, chỉ là bị thương ở khuỷu tay thôi, em dìu anh đến đó ngồi trước, nghỉ ngơi một lát sẽ không sao. Cô nhìn anh có chút tự trách, nếu không phải vì bảo vệ mình, thì với thân thủ của Tống Càn, vốn dĩ sẽ không bị thương được. Thấy cô buồn rầu vậy, anh nhẹ nhàng an ủi, đừng tự trách nữa, bảo vệ em vốn dĩ chính là chuyện mà anh nên làm mà. Nói xong anh dựa vào vai cô chợp mắt, sao anh biết em đang nghĩ cái gì? Hơn nữa bảo vệ người khác nào có vụ nên làm hay không nên làm cơ chứ? Đồ ngốc, bởi vì bảo vệ người mà mình thích chính là lẽ đương nhiên. Đừng tưởng ăn nói ngon ngọt thì có thể lừa được em, lần sau gặp nguy hiểm như vậy nữa thì em không cho phép anh làm như vậy, có biết không? Anh có nghe em nói không? Sau này phải bảo vệ bản thân thật tốt. Tống Càn, cô lo lắng gọi anh đừng hù dọa em mà, em dẫn anh đi bệnh viện, kiên trì một chút. Sau đó cô dìu anh đến bệnh viện. Đúng lúc này, Liên đội trưởng cũng đã đến. Mau lên, chính là nhà tang lễ này. Hai người vừa đi ra khỏi cửa thì trùng hợp bắt gặp họ. Hai người bị làm sao vậy? Liên đội trưởng, anh ấy có khả năng là bị mất máu quá nhiều, anh mau chóng điều động xe chở chúng tôi đi bệnh viện đi. Tại bệnh viện, Bạch Sơ Hàn lo lắng ngồi bên giường bên chăm sóc anh, sau đó cô mơ màng ngủ thiếp đi, miệng lẩm bẩm, Tống Càn, anh nhất định không sao. Lúc này Tống Càn tỉnh dậy, anh nhìn cô trìu mến, anh lo lắng hỏi, em nằm mơ thấy ác mộng rồi sao? Anh đang định vươn tay ra chạm vào đầu cô thì bỗng cô giật mình tỉnh dậy hét lớn, Tống Càn. Nhìn thấy anh tỉnh dậy rồi cô lo lắng lại nâng mặt anh lên cuống quýt hỏi, anh tỉnh dậy rồi, anh thấy sao rồi, có chỗ nào không được khỏe không? Anh không sao, trái lại là em mới vừa nằm mơ thấy ác mộng sao? Cô khựng lại một chút rồi đáp, em mơ thấy anh, em thực sự xém chút nữa là bị anh dọa chết rồi. Tống Càn chẳng hề sợ sệt gì, thản nhiên nói, sợ cái gì chứ, em nhất định có cách cứu anh mà, đúng không? Cô nói với sự đầy quyết tâm, đúng vậy, cùng lắm chúng ta chết chung. Làm lại từ đầu, em đột nhiên cảm thấy thế giới trò chơi này cũng không tệ, luôn sẽ có cơ hội làm lại đó. Cô đột nhiên cảm thấy trò chơi này cũng thú vị hơn rồi. Đột nhiên Tống Càn nói một câu đầy ý đồ, em nói em như vậy có tính là chết vì tình không? Cô kinh ngạc, chết vì tình, rồi không khí lúc này trầm xuống. Cô dầu dĩ suy tư, từ khi bắt đầu, mình đã biết đây là tình cảm không có kết quả, nhưng Tống Càn lại không biết cái gì cả, anh ấy cứ ngu ngốc yêu mình, hy sinh tính mạng vì mình, làm như vậy rất bất công với anh ấy, mình có phải không nên che giấu anh ấy nữa không? Thấy cô suy tư như vậy, Tống Càn lập tức lên tiếng, sao vậy? Anh chỉ là tùy tiện nói thôi, em đừng cảm thấy áp lực, anh bảo vệ em là bản năng xuất phát từ yêu em, cho dù thời gian không thể quay lại thì anh cũng không hối hận, anh hy vọng bất luận xảy ra chuyện gì thì em vẫn có thể bình an sống sót. Cô có chút áy náy định ra sự thật với anh, Tống Càn. Thực ra,
Nhưng mỗi lúc như này thì đều có điều gì đó sẽ ngăn cản. Bỗng dầm một cái Lệ Thiệu Quân bước vào chất vấn, Bạch Sơ Hàn, chuyện Linh Hề chạy trốn, có phải do cô lên kế hoạch không? Bạch Sơ Hàn khí thế đối chất với Lệ Thiệu Quân, tôi không phải, tôi không có, anh đừng có ăn nói lung tung. Nhưng anh ta cũng chẳng hề kém cạnh đằng đằng sát khí nói, cô tưởng có sự giúp đỡ của Mẫn Trạch Văn thì có thể đối đầu với tôi rồi sao? Trong thành phố Minh Hải này, tôi muốn tìm một người, chỉ là vấn đề sớm muộn mà thôi, ai cũng không thể ngăn cản được. Nghe anh ta nói vậy, cô thầm khinh bỉ, nếu anh tìm được người rồi thì còn đến chỗ tôi để ăn nói vớ vẩn sao? Bỗng cô thay đổi thái độ 180 độ, cô đầy khách khí nói, Lệ tổng nói đi đâu vậy? Nhân vật có máu mặt như Lệ tổng, sao tôi dám đối đầu với anh được? Còn đối với tung tích của Linh Hề tiểu thư thì tôi rất đáng tiếc. Tôi hy vọng anh có thể sớm ngày tìm được cô ấy, cả nhà đoàn viên nhé. Anh ta bị cô nói cho cứng họng. Ồ, Liên đội trưởng có lẽ thấy ồn ào nên hé cổ ngó vào hỏi thăm, Bạch tiểu thư, bộ có bạn đến thăm A Càn sao? Bạch Sơ Hàn thấy vậy chạy lại chỗ anh và đe dọa tên Lệ Thiệu Quân. Lệ tổng, anh cũng nhìn thấy bên ngoài có cảnh sát canh chừng rồi đó, tôi khuyên anh đừng có động tay động chân với công dân tuân thủ pháp luật như tôi nhé. Liên đội trưởng cũng có mặt ở đây đó nha, tên đó chẳng thể làm được gì, chỉ có thể tối sầm mặt cắn răng chịu đựng. Rất tốt, Bạch Sơ Hàn, đừng để tôi nắm được thóp của cô. Rồi bực bội rời đi. Liên đội trưởng thấy vậy thắc mắc, các cô thực sự đắc tội với Lệ Thiệu Quân luôn sao? Bạch Sơ Hàn thản nhiên nói, không sao đâu, bây giờ anh ta không kịp tìm người đâu, đợi đến lúc anh ta quay về kiếm chuyện với chúng tôi thì chúng tôi chắc đã quay về thành phố Lâm Xuyên từ sớm rồi. Anh ta có muốn kiếm chuyện đi nữa thì cũng không thể làm gì thành phố Lâm Xuyên đâu. Cũng đúng, đợi A Càn khỏe hơn rồi thì chúng ta khởi hành, vụ án cũng tính là chấm dứt rồi. Tống Càn cũng hỏi thêm, tên phụ trách Hà đó khai hết mọi chuyện rồi sao? Ông ta là trợ thủ đắc lực của Nhậm Cường, sau này gặp phải sự cố ngoài ý muốn mà gia đình tan nát. Trong bước đường cùng, Nhậm Cường đã giúp ông ta và sắp xếp ông ta làm người phụ trách của nhà tang lễ, cho nên ông ta rất trung thành với Nhậm Cường. Nhậm Cường hận vợ cắm sừng mình, cho nên ông ta bình thường cũng hay đánh đập bà ta, cộng thêm tên gian phu Vương Phúc Minh đó còn tìm sát thủ để giết ông ta, vì thế ông ta nảy sinh lòng hận thù đối với Vương Phúc Minh, đồng thời đem thi thể đến nhà tang lễ ngay trong đêm để phụ trách Hà xử lý thi thể. Còn về Tôn Minh, hắn đúng thật là bởi vì giết Nhậm Cường thất bại, cho nên bị Vương Phúc Minh lên kế hoạch giết chết và đổ tội cho Tần Thiên Hà. Vừa xoay đầu thì Vương Phúc Minh lại bị Nhậm Cường giết chết. Nghe thấy vậy, Tống Càn vẫn thấy có gì đó kỳ lạ. Anh ngửa mắt lên trời suy tư, vẫn là có chỗ gì đó không được đúng cho lắm. Nếu đây chính là toàn bộ câu chuyện, vậy thì tại sao hiện trường chôn xác của Tôn Minh lại xuất hiện mặt nạ của sát thủ vô diện chứ? Chỉ là vụ án bắt chước thôi sao? Anh vẫn rất hoài nghi, bắt buộc phải được làm rõ. Liên đội trưởng, trước khi rời đi thì anh có thể sắp xếp cho em gặp mặt Nhậm Cường không? Một thời gian sau, khi bọn họ đã trở về Lâm Xuyên, Bạch Sơ Hàn vui vẻ cảm thán, vẫn là thành phố Lâm Xuyên quen thuộc này là tốt nhất. Nhưng lúc này Tống Càn trùng trùng tâm sự, anh bị làm sao vậy? Sau khi gặp Nhậm Cường thì vẻ mặt luôn có nhiều tâm sự. Cô lo lắng hỏi anh, ông ta nói gì với anh rồi? Nếu có manh mối liên quan đến sát thủ vô diện thì anh không thể che giấu em đó, đã nói rõ là sẽ cùng nhau đối diện mà. Anh nhẹ nhàng nói, cũng không phải là manh mối hữu dụng gì cả, Vương Phúc Minh đã chết rồi, anh nghĩ người có thể biết rõ hành tung khi ông ta còn sống chắc chính là Nhậm Cường. Người đã giết ông ta, Nhậm Cường chỉ nói cho anh biết, ông ta đúng thật có điều tra được việc Vương Phúc Minh đã từng nhận được hàng chuyển phát nhanh thần bí, bên trong chỉ có một mặt nạ vô diện, sau này lại nhận được vài cuộc gọi lạ. Anh nghi ngờ lần chó cắn chó này chắc do sát thủ vô diện xúi giục. Đúng thật là rất giống phong cách của hắn nghĩ rằng người có tội thì phải tàn sát lẫn nhau, hoàn thành hình phạt. Nghe xong Bạch Sơ Hàn run rẩy sợ hãi, tên này cũng biến thái thật đấy. Anh nhẹ nhàng xoa lưng cô an ủi, đừng lo, cho dù có biến thái hơn nữa nhưng hắn sẽ tuân theo quy luật của bản thân, chỉ cần tìm được dấu vết thì không đến mức là không phòng ngự được. Anh đã bảo Liên Hùng đi điều tra người gửi và người gọi rồi, có lẽ có thể điều tra được cái gì đó. Lúc này có hai người bên kia thì thầm với nhau, cô nghe nói chưa, Mạc Hành Thận sắp đính hôn rồi đó. Mạc tổng của tập đoàn Mạc Thị sao? Nhà gái chính là người đi khách sạn với anh ta và bị chó săn chụp lại, đứng đầu bảng hot search mấy tuần liền luôn đó, hình như tên là Lâm Mạt thì phải. Bạch Sơ Hàn nghe tai nghe trộm thì kinh ngạc, hả? Trong tiểu thuyết, Mạc Hành Thận và Lâm Mạt vốn dĩ không có đính hôn, hôn lễ duy nhất chính là hôn lễ của Mạc Hành Thận và Bạch Sở Hàn mà. Tình tiết bị làm sao thế hả? Lập tức hệ thống hiện ra ủy khuất trách móc cô còn có mặt mũi nói như vậy sao? Đều là vì cô suốt ngày đi cùng với virus Tống Càn này, anh ta đã làm ô uế nam chính của tôi rồi, bây giờ tôi không thể kiểm soát anh ấy, tuyến chính loạn cào cào hết lên rồi. Bạch Sơ Hàn kinh hoàng, cậu là hệ thống, cậu cũng không thể kiểm soát được anh ta, thì nhiệm vụ tuyến chính của tôi sẽ phải làm sao đây? Còn nữa, tôi đã hoàn thành phó bản rồi, sao còn chưa gửi giải thưởng của nhiệm vụ vậy? Tôi giới thiệu cô kích hoạt phó bản, chính là để cô đi tác hợp nam chính và nữ chính, cô thì hay quá rồi, đi tác hợp nữ chính với nam thứ. Còn hy vọng nhận được giải thưởng sao? Bây giờ tôi không giúp được cô nữa, muốn tháo nút thì cần người buộc nút, hợp tác với Tống Càn, nói không chừng có thể tìm được con đường mới đó.
Bạch Sơ Hàn cũng bực bội chỉ trích, nếu không phải tại cậu thì tôi sẽ bị kéo vào trò chơi này sao, bây giờ cậu đổ lỗi cho tôi. Cậu cũng mặt dày quá rồi đó, tôi trịnh trọng giải thích lại, cô tự đến đây, trò chơi có lối vào đặc biệt, nhất định phải có thẻ bài thì mới có thể kích hoạt được, đừng có chuyện gì cũng đổ lên đầu của tôi. Nghe xong Bạch Sơ Hàn tò mò, thẻ bài là cái gì cơ? Thấy cô dầu dĩ nãy giờ không nói gì, Tống Càn lên tiếng gọi cô. Thời Bát Bát, sắc mặt của em khó coi như vậy, lẽ nào vẫn còn để ý đến Mạc Hành Thận? Cô ngượng ngùng giải thích. Tất nhiên là không rồi, em chỉ là cảm thấy có hơi kỳ lạ, suy cho cùng anh ta hận Lâm Mạt đến tận thấu xương, em đang lo anh ta có phải có âm mưu gì không. Thật sao? Thấy Tống Càn có chút không tin, cô trực tiếp lao vào ôm anh dỗ dành, lần này anh tin rồi chứ. Sau đó nhiều chuyện nữa xảy ra, trong lúc Mạc Hành Thận chuẩn bị đính hôn thì thành phố Minh Hải cũng truyền đến một tin tức, trải qua một trận đấu đá với Lệ Thiệu Quân, Mẫn Trạch Văn cuối cùng dẫn Linh Hề đến thành phố Lâm Xuyên, tính ra nước ngoài ở sân bay thành phố Lâm Xuyên, Thời Bát Bát biết được tin thì lập tức đến đó đưa tiễn. Cô ôm trầm Linh Hề nói, nhìn thấy cô sống tốt thì tôi đã rất vui rồi, sau khi rời đi, cô còn tính quay về không? Cô ấy có chút ngập ngừng nói, có lẽ sau này sẽ không quay về nữa, không quay về cũng tốt, để tránh gây thêm phiền phức không cần thiết. Cô thầm suy nghĩ, tình cảm phức tạp giữa Linh Hề và Lệ Thiệu Quân, vẫn là mắt không thấy thì mới có thể cắt đứt hoàn toàn. Tôi chỉ là có hơi không nỡ rời xa cô thôi. Sơ Hàn, cô tốt bụng như vậy, cô nhất định sẽ hạnh phúc. Lúc này trên màn hình thời sự ở sân bay đưa tin, bây giờ sẽ công bố tin tức siêu hot, người kế thừa Lệ Thiệu Quân của tập đoàn Lệ Thị đã gặp tai nạn xe, tình hình bây giờ rất nghiêm trọng. Lệ Thiệu Quân đã được đưa đến bệnh viện, hiện tại tính mạng đang gặp nguy hiểm, nếu Lệ Thiệu Quân đột nhiên qua đời, sẽ khiến cho cổ phiếu của tập đoàn Lệ Thị đã vốn dĩ bấp bênh giảm mạnh. Tập đoàn này sẽ phải đối mặt với nguy cơ mới. Linh Hề nghe thấy tin tức này thì suy sụp, hàng khách của chuyến bay MK2670 xin chú ý. Các vị đã có thể lên máy bay rồi, xin hãy giữ kỹ giấy tờ tùy thân của mình, xuất trình vé máy bay, các vị hãy đến lối vào số 4 để lên máy bay số 17. Bạch Sơ Hàn thấy cô có vẻ buồn rầu, cô lo lắng mà nói, Linh Hề, các cô đến lúc lên máy bay rồi. Linh Hề, đến giờ lên máy bay rồi, chúng ta đi thôi. Thấy Bạch Sơ Hàn có vẻ lo lắng, Tống Càn thắc mắc, chỉ là tin tức mà thôi. Em căng thẳng cái gì chứ? Bạch Sơ Hàn dầu dĩ nói, anh hiểu cái gì chứ? Đây là chiến thuật đánh đòn tâm lý, Lệ Thiệu Quân rất tàn nhẫn. Anh ta lấy tính mạng của mình ra cá cược, anh ta cá cược tình cảm của Linh Hề dành cho anh ta rốt cuộc sâu đậm đến mức nào. Lúc này, nếu Linh Hề mềm lòng thì mọi thứ của lúc trước đều trở thành công cốc. Hơn nữa, em còn nghĩ, giả sử tác hợp bọn họ thì có tính là hoàn thành nhiệm vụ và có thể nhận được giải thưởng không? Nghe thấy vậy, Tống Càn kinh ngạc, chuyện giữa bọn họ thực sự là nhiệm vụ sao? Lúc này Bạch Sơ Hàn quay qua thì hoảng hốt, à, sao Linh Hề đột nhiên dừng lại vậy? Cô nhỏ nhẹ nói với Tống Càn, anh chơi game thì có từng chơi phó bản không? Bọn họ thuộc về nhiệm vụ phụ, nếu em hoàn thành được thì sẽ có được giải thưởng bất ngờ. Tống Càn thắc mắc nói, anh có thể nào lý giải thành, em coi thế giới này là thế giới game, em là gamer, còn những người khác là NPC không? Em nhất định phải hoàn thành nhiệm vụ đã được chỉ định, nếu không thì trò chơi sẽ bị khởi động lại. Lúc này Tống Càn mới kinh ngạc nhận ra, cũng chính là quay về ngày 22 sao, cho nên đây đúng là, anh kinh hoàng ôm đầu không thể tin được. Tống Càn, anh đừng nghĩ nhiều nữa. Thấy anh ấy ôm đầu run rẩy, Bạch Sơ Hàn lo lắng, thôi tiêu rồi, ý thức của NPC thức tỉnh thì có khi nào sẽ có tác dụng phụ nào không? Số liệu có khi nào cũng loạn cào cào lên không? Cô luống cuống kêu gào, hệ thống, cậu mau chóng xuất hiện giải quyết đi. Đột nhiên Tống Càn kéo cô lại, anh không thể tin mọi chuyện là sự thật, cố hỏi cô cho ra lẽ, cho nên, nơi này thực sự là thế giới game sao? Vậy thì anh là cái gì? Chỉ là một đống số liệu, đối với em mà nói thì anh chính là công cụ hình người giống với NPC khác, vậy thì tình cảm giữa chúng ta lại tính là cái gì? Cốt truyện đã được thiết kế từ sớm sao? Tất nhiên là không rồi, anh không giống với bọn họ. Anh phải tin em. Tống Càn thất vọng buông tay ra, chẳng trách, em sẽ do dự, thì ra đây chính là chân tướng mà em che giấu không nói cho anh biết. Anh ấy tuyệt vọng rời đi cùng với bao suy nghĩ. Gamer và NPC sao có thể sống bên nhau trọn đời chứ? Bạch Sơ Hàn níu kéo hét lớn, chúng ta sẽ sống bên nhau trọn đời, chúng ta cũng không phải được sắp đặt theo tình tiết. Đột nhiên Tống Càn ngất xỉu xuống đất, lúc này bên trong tâm trí anh khung cảnh về nghiên cứu game hiện ra, chúng ta còn có thể mở rộng lĩnh vực trinh thám ở trong tiểu thuyết để tăng tính kích thích. Nhân vật trung tâm của lĩnh vực trinh thám chi bằng cũng gọi là Tống Càn đi, thấy sao? Tôi từ sớm đã nói rồi, game tình yêu mà cậu mở rộng nhiều tuyến trinh thám như thế để làm cái gì? Bây giờ hay rồi, xảy ra vấn đề rồi chứ gì, mau chóng xóa bỏ kế hoạch của tuyến trinh thám đi. Hạng mục VR game trải nghiệm mối tình đầu, nhà thiết kế Tống Càn, game cải biên từ nguyên tác kiểu thê hào môn chạy đi đâu. Gamer nữ nhân vật Bạch Sơ Hàn, nếu xảy ra vấn đề thì có thể nghĩ cách giải quyết, tôi sẽ không xóa bỏ tuyến trinh thám đâu, tôi sẽ thử chơi game và tìm ra BUG. Lúc này anh tỉnh dậy, anh vội ngồi dậy và tự trách, cái gì vậy chứ, mình còn trách tội Thời Bát Bát. Nghiêm túc suy nghĩ lại, nhà thiết kế game như mình, không chỉ không phải là NPC mà còn có thể tính là nửa boss.
nhưng không ngờ bug của lĩnh vực trinh thám lại khó kiểm soát đến thế. Mình mới tiến vào game thì đã bị hệ thống tẩy não, cưỡng ép trở thành nhân vật trinh thám Tống Càn, quên mất bản thân là ai. Sự phát triển của tình tiết bây giờ cũng có sự thay đổi, không biết sẽ còn xảy ra chuyện gì nữa, vẫn là mau chóng tìm được thẻ bài, rời khỏi game này mới được. Anh trực tiếp rút ống nghiệm rồi rời khỏi bệnh viện, về tới nhà. Anh lục tung lên tìm kiếm thẻ bài, kỳ lạ, lúc mới vừa tiến vào đây thì rõ ràng còn cầm thẻ bài mà, sao biến mất rồi? Lẽ nào là bị mình tiện tay vứt luôn rồi? Bỗng nhiên Tống Càn nghi hoặc nhận ra, đợi đã, không đúng, game vốn dĩ vẫn chưa có công bố ra ngoài. Mình có thể tiến vào cũng không nói gì, nhưng tại sao thời Bát Bát lại tiến vào được? Bỗng nhiên Bạch Sơ Hàn lao tới ôm đầu ôm cổ anh kêu gào nói, Tống Càn, mau buông tay ra, em không buông tay, em sợ em vừa buông tay thì anh lại rời khỏi em thực sự không phải cố tình che giấu anh, em cũng rất mâu thuẫn, cũng sợ anh biết được chân tướng rồi thì sẽ bỏ rơi em, anh bị cô ôm mà muốn tắc thở, khụ, ai muốn rời khỏi em chứ? Em còn không buông tay thì anh mới là người phải rời khỏi thế giới đó. Đột nhiên cô quay ra chỉ trích anh còn nói anh sẽ không rời đi, lẽ nào anh không phải muốn lén lút dọn nhà, để em tìm không được anh sao? Tống Càn ngơ ngác nói, anh chỉ là muốn quay về tìm đồ mà thôi, do vội quá cho nên không báo với em một tiếng. Thấy vậy, Bạch Sơ Hàn thắc mắc, đồ gì cơ? Tống Càn lại gần nói, trước khi trả lời câu hỏi này, em hãy nhớ lại tại sao em đến với game này đi. Em chỉ nhớ, trước khi tiến vào thì em đúng lúc đang đọc cuốn tiểu thuyết có tên là Kiều Thê Hào Môn chạy đi đâu, mới vừa tỉnh dậy thì em đã ở trong thế giới game rồi. Tống Càn ngập ngừng nói, vậy em có từng nhìn thấy một tấm thẻ bài nhỏ bằng lòng bàn tay, bên trên có ký hiệu màu lam? Cô suy nghĩ rồi trả lời, hình như là có thứ này, em còn tưởng là đồ đánh dấu trang nữa, lúc này mới hiểu ra, thì ra là em nhặt được cuốn sách của anh. Bạch Sơ Hàn cũng nhận ra rằng, anh chính là người ở trong quán cà phê, là anh đấy. Bạch Sơ Hàn vui mừng vì đã có người chung hoàn cảnh, anh thực sự giống với em, đều là người từ bên ngoài đến đây sao? Vậy thì chúng ta có phải không cần chia lìa không? Tống Càn vui vẻ vuốt đầu cô, đúng vậy, đây là game do công ty tụi anh phát triển, anh là nhà thiết kế, vào đây để kiểm tra vấn đề, chỉ là giữa chừng xảy ra sự cố, khiến cho anh mất đi ký ức, tưởng bản thân thực sự là NPC. Tống Càn nghe thấy vậy Bạch Sơ Hàn mừng rỡ nắm lấy tay anh, quá tốt rồi, anh cũng không biết đâu, lúc anh tỏ tình với em và lúc em phát hiện bản thân em cũng thích anh thì em đã đau khổ và dằn vặt rất lâu đó. Tống Càn tỏ vẻ bí hiểm tạo dáng chống tay lên mặt nói, cho nên nói, có chuyện gì thì đừng có một mình chịu đựng, nếu em nói sớm với anh thì nói không chừng anh có thể nhớ lại tất cả mọi chuyện, nhưng bây giờ có thẻ bài của em rồi, chúng ta có thể kết thúc game sớm, cùng nhau ra ngoài. Bạch Sơ Hàn ngượng ngùng đáp, thì nếu em nói chỗ của em cũng không có thẻ bài thì sao nhỉ? Cả hai ngồi dầu dĩ, Bạch Sơ Hàn than vãn, tìm nửa ngày trời rồi mà không tìm thấy cái gì cả, tuy rằng em có từng chạm vào tấm thẻ bài đó, nhưng cuốn sách đó vốn dĩ không đi theo em vào thế giới game. Xem ra bây giờ chỉ có thể từ từ trải qua, hoặc hy vọng nhiệm vụ phó bản sẽ xuất hiện thẻ nhảy cấp độ mà thôi. Nhắc đến chuyện này, Bạch Sơ Hàn nhớ ra nói, không ngờ Linh Hề thực sự vứt bỏ Mẫn Trạch Văn, cứ muốn quay về tìm Lệ Thiệu Quân. Tống Kiền cũng thản nhiên nói, phó bản này đi theo con đường ngược luyến tình thâm, tan tan hợp hợp, Lệ Thiệu Quân là người luôn đặt lợi ích lên hàng đầu, cho đến cuối cùng ép chết Linh Hề thì mới hối hận, từ đó lòng như cho tàn, cô độc đến già. Lần này Linh Hề quay về, đối với Lệ Thiệu Quân mà nói chính là có lại được thứ mình muốn. Hai người có thể ngọt ngào thêm một khoảng thời gian, nhưng rất nhanh, tập đoàn Lệ Thị sẽ gặp phải phiền phức, cần dựa vào liên hôn với đại tiểu thư An gia mới có thể vượt qua được cửa ải. Đại tiểu thư An gia cũng không có hiền, dùng đủ mọi cách để khiến Linh Hề bị sảy thai. Nghe thấy vậy, Bạch Sơ Hàn kinh ngạc. Cái gì? Linh Hề? Tống Càn đắc ý nói, càng đều càng hơn là Lệ Thiệu Quân không những không xóa bỏ hôn ước với An gia, mà còn tỏ vẻ quan tâm an ủi Linh Hề, nhưng trên thực tế thì muốn cô ấy tiếp tục làm người tình của anh ta, cho nên chúng ta chỉ có thể đợi thêm một khoảng thời gian, đợi mâu thuẫn đạt đến đỉnh điểm thì giúp đỡ Linh Hề nhìn rõ con người thật của Lệ Thiệu Quân là được. Thấy anh nói thản nhiên như vậy, Bạch Sơ Hàn bực bội cho anh một cái tát điếng người. Tình tiết do anh thiết kế cũng đúng là máu chó thật đấy, oái, đau quá. Sau đó bỗng có người đến liền. Hề, giờ này mà còn có ai tìm mình vậy? Một người đến đưa cho cô một thiệp mời, cô là quý cô Bạch Sơ Hàn có đúng không? Tôi là quản gia của Lâm gia. Tiểu thư Lâm Mạt mời cô đến góp vui trong bữa tiệc đính hôn giữa tiểu thư và Mạc tiên sinh. Đây là thiệp mời, mong cô nể mặt đến tham gia bữa tiệc. Bạch Sơ Hàn nhận lấy thiệp mời thắc mắc, Lâm Mạt này muốn làm cái gì? Bộ muốn lấy tiền của em sao? Tống Càn lại gần nhíu mày có chút suy tư nói, đây chắc chắn là Hồng Môn Yến, nhưng cũng phải đi coi thử, biết mình biết ta trăm trận trăm thắng. Người quản gia ngơ ngác nói, quý cô Bạch. Chưa kịp nói gì đã giơ tấm thiệp lên quả quyết nói, chúng tôi sẽ nhận thiệp mời này, chuyển lại lời cho tiểu thư nhà anh biết, chúng tôi sẽ có mặt tại bữa tiệc. Dạ vâng, thế thì tôi đi trước. Thấy anh như vậy, bỗng nhiên Bạch Sơ Hàn trêu chọc, thiệp mời này chỉ mời em đi thôi, không có phần của anh, còn nói chúng tôi cơ đấy, đúng là tự mình đa tình mà. Khiến Tống Càn câm nín. Anh,
Bỗng tiếng chuông cửa lại vang lên. Kính cong, thì ra đó là tiếng chuông bên nhà Tống Càn. Người đàn ông kia thấy hai người họ ngó ra nhìn mình thì giật mình nói: "À, Tống tiên sinh làm khách ở nhà Bạch tiểu thư sao? Tôi là quản gia của Mạc gia." Tống Kiền thắc mắc hỏi: "Mạc Hành Thận tìm tôi sao?" "Vâng, tiên sinh muốn mời anh đến tham dự bữa tiệc đính hôn của cậu ấy vào tuần sau, không biết anh có nể mặt đến tham dự chung vui với chúng tôi không?" Tống Càn đắc ý nói. "Bảo anh ấy cứ việc yên tâm, tôi nhất định sẽ đến tham dự." Rồi nhận lấy tấm thiệp mời của anh nè. Anh lại được dịp đắc ý khoe mẽ với Bạch Sơ Hàn lúc nãy còn mỉa mai anh nữa chứ. Cô cứng miệng nói: "Hừ, có gì mà đắc ý cơ chứ, cẩn thận bị Mạc Hành Thận đánh đấy." Một tuần sau, tiệc đính hôn diễn ra, Bạch Sơ Hàn và Tống Càn cùng nhau đến dự. Bạch Sơ Hàn than vãn: bên ngoài cũng nóng nữa, lớp trang điểm của em không bị làm sao chứ?" Tống Càn nhẹ nhàng đáp: "Em đẹp lắm." Người quản gia hớn hở ra chào đón: "Bạch tiểu thư quả nhiên cũng đến, lão phu nhân đợi cô rất lâu rồi, lúc trước cũng hay nhắc đến cô lắm." Cô cũng khách sáo hỏi thăm qua: "Như vậy sao? Tôi rất vui vì bà ấy nhớ nhung đến tôi đấy, sức khỏe của bà ấy vẫn tốt chứ? Phu nhân vẫn luôn khỏe mạnh." "Nghi thức đính hôn sẽ bắt đầu sau vài tiếng nữa, chi bằng tôi dẫn cô đi lên lầu thay đồ nhé. Tôi thấy cô đổ mồ hôi rất nhiều, điều hòa ở trong sảnh được mở ở nhiệt độ thấp nhất. Đừng để bị cảm lạnh, phu nhân cũng muốn gặp riêng cô." Bạch Sơ Hàn do dự không biết làm sao. Thì may mà Tống Càn lại giải vây giúp cô. "Cảm ơn lòng tốt của anh, nhưng chúng tôi chỉ đến góp vui, lúc này Mạc phu nhân nên bầu bạn với con dâu tương lai mới đúng, tôi thấy hai người cũng không cần gặp lắm nhỉ." Nhưng người quản gia vẫn nhất quyết muốn đưa cô đi gặp Mạc phu nhân. "Lão phu nhân cố tình căn dặn tôi, nếu Bạch tiểu thư đến thì nhất định phải dẫn cô ấy lên gặp mặt, cô từng cứu lão phu nhân. Cho dù không làm được con dâu, nhưng lão phu nhân từ sớm đã coi cô là con gái ruột rồi." Thấy tình hình như này, Bạch Sơ Hàn thì thầm với Tống Càn nói: "Xem ra sau khi thay đổi tuyến chính thì đây là tình tiết cần phải đi tiếp xúc rồi, chi bằng để em đi coi thử có chuyện gì, hoặc là Lâm Mạt mượn danh nghĩa của Mạc phu nhân để hẹn em gặp mặt riêng đó." Không còn cách nào khác cũng chỉ đành đồng ý. "Cũng được, có việc gì thì lập tức liên hệ với anh." Bạch Sơ Hàn không hề sợ hãi an ủi anh: "Yên tâm đi, Bạch tiểu thư, mời cô đi bên này." Đi đến nơi thì chẳng thấy một ai. Bạch Sơ Hàn thắc mắc hỏi: "Lão phu nhân đâu?" Tên quản gia đứng phía sau mưu mô nói: "Lão phu nhân chắc đã đi đến chỗ của Lâm tiểu thư rồi, xin cô đợi ở trong phòng của lão phu nhân một lát, tôi đi mời lão phu nhân đến liền." Hắn bước ra ngoài thì trực tiếp đóng cửa cái rầm rồi khóa hết lại. Lúc này Bạch Sơ Hàn mới nhận ra nguy hiểm. Tiêu rồi, cô đập cửa la hét: "Quản gia, anh làm cái gì thế? Thả tôi ra ngoài." Này, bỗng nhiên cô cảm thấy có một thứ gì đó đang ở sau, và đó chính là Mạc Hành Thận. Bạch Sơ Hàn hoài nghi quay người lại thì kinh ngạc: "Mạc Hành Thận, Sơ Hàn, em mặc bộ đồ này đẹp thật đấy." Anh ta vô sỉ tiến đến ôm lấy cô và thốt ra những câu nói ghê tởm: "Sơ Hàn, anh rất nhớ em, lẽ nào em không nhớ anh sao?" Bạch Sơ Hàn kinh ngạc đẩy anh ta và nói lớn: "Anh làm cái gì thế? Buông tôi ra, hôm nay là tiệc đính hôn của anh và Lâm Mạt, làm phiền anh tỉnh táo một chút." "Sơ Hàn, lẽ nào em thực sự tưởng anh sẽ đính hôn với ả đàn bà đê tiện đó sao?" Anh ta nói những câu đó với vẻ mặt đầy mưu mô nham hiểm. "Tất cả những người muốn chia rẽ chúng ta, anh đều sẽ không buông tha." Thấy anh ta làm ra những hành động kỳ lạ như vậy, Bạch Sơ Hàn lớn tiếng quát mắng: "Hôm nay có không ít người đến, anh đừng có làm bậy." Ngữ điệu và tính cách của tên này đúng là khác hẳn với Mạc Hành Thận của lúc trước, trái lại khá giống với tính cách của Lệ Thiệu Quân. "Có chuyện gì vậy? Lẽ nào anh ta bị hắc hóa rồi?" Anh ta có chút buồn rầu cúi mặt nói: "Làm bậy, chỉ cần chứng minh được lòng thành của anh thì anh không có gì mà không thể làm vì em." "Sơ Hàn, tiệc đính hôn của ngày hôm nay chẳng qua chỉ là thế trận loại bỏ Lâm Mạt mà thôi, anh sẽ cho em đích thân nhìn thấy kết cục của cô ta." Bạch Sơ Hàn khó hiểu chất vấn anh. Nhưng Lâm Mạt và anh là thanh mai trúc mã mà. Hắn ta trực tiếp ép cô vào tường nham hiểm, nâng cằm nàng lên nói: "Đừng sợ, Sơ Hàn, đàn bà tiện nhân đó là tự chuốc lấy. Hơn nữa anh làm hại ai thì anh cũng sẽ không làm hại em đâu." Thấy anh ta kỳ lạ quá, cô thầm nghĩ: không đúng, Lệ Thiệu Quân là loại người ích kỷ từ xưa đến giờ rồi. Nhưng Mạc Hành Thận lại trở thành loại người hai mặt. Cách xây dựng nhân vật này càng đáng sợ hơn. Cô tự nhủ bản thân lấy can đảm để đối mặt. Vì kế hoạch của hôm nay, mình chỉ có thể trấn tĩnh anh ta trước, chạy khỏi căn phòng này rồi tính tiếp. Bạch Sơ Hàn tỏ ra có chút ủy khuất nói: "Tôi hiểu tâm ý của anh, nhưng bất luận ra sao, chúng ta vẫn là ra ngoài trước rồi nói đi. Trong tiệc đính hôn của hôm nay, nhân vật chính như anh mãi không xuất hiện cũng không tốt lắm nhỉ. Làm vậy chỉ sẽ khiến khách mời cảm thấy mình bị coi thường mà thôi." Hắn ta thấy vậy mãn nguyện nắm tay nàng đầy cương chiều. Anh biết ngay Sơ Hàn sẽ nghĩ cho anh mà, nhưng không cần vội. Anh đã sắp xếp ổn thỏa mọi thứ rồi. Cách thời gian diễn ra tiệc đính hôn vẫn còn một chút thời gian, ngồi với anh thêm một lát nữa nhé. Anh muốn ngắm em nhiều hơn, không được như ý nguyện. Thâm tâm Bạch Sơ Hàn như phát điên, không ngờ anh ta lại không trúng bẫy tỏ vẻ yếu đuối của Sơ Hàn. Điềm báo sụp đổ hình tượng đây mà. Hai người ngồi trên ghế sofa chẳng nói câu nào. Không gian đầy yên tĩnh, mỗi người ngồi một đầu. Anh ta liền lên tiếng: "Sơ Hàn, em ngồi xa như vậy để làm cái gì? Trước giờ em đều thích dựa vào vai anh mà." Bạch Sơ Hàn ngượng ngùng kiếm cớ:
Hôm nay nóng nực lắm, ngồi gần nhau cũng không tốt. Cô bất lực, tôi mới vừa đổ đầy mồ hôi nè, hắn ta nói với giọng điều đầy đe dọa. Vậy sao? Lúc này anh ta nhớ đến cô có vẻ rất thân với Tống Kiền. Ánh mắt ta đầy hung dữ, bây giờ, ngay cả việc ngồi gần anh mà em cũng không muốn sao, nhưng em trái lại rất thân thiết với người đàn ông đó. Bạch Sơ Hàn không thể cứ mãi ngồi đây đợi chết được, cô liền nhẹ nhàng nói với anh ta, Mạc Hành Thận, chúng ta thực sự không thể ngồi đợi ở đây nữa. Chúng ta, nhưng hiện giờ cơn ghen của anh ta đang bùng nổ, anh ta trực tiếp kéo cô lại để xuống ghế, rồi thâm tình bày tỏ với cô. Sơ Hàn, bất luận em có tin hay không, nhưng anh chưa từng đụng vào người của Lâm Mạt, ngoại trừ em thì anh sẽ không yêu ai cả. Còn về em và Tống Càn, anh cũng có thể tha thứ cho em, coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra, anh đã chuẩn bị xong hôn lễ của chúng ta rồi. Anh quyết định sẽ tổ chức vào tháng sau. Thấy anh ta quá đáng như vậy, Bạch Sơ Hàn không thể chịu được nữa, đẩy anh ta ra rồi hét lớn, Mạc Hành Thận, anh nên làm rõ, chúng ta đã chia tay rồi, tôi chưa từng làm gì có lỗi với anh, càng không cần anh tha thứ, hơn nữa, anh cầu hôn người con gái khác ở trong tiệc đính hôn của mình, chính là nỗi sỉ nhục lớn nhất đối với người con gái này, anh làm như vậy chỉ sẽ khiến tôi cảm thấy ghê tởm mà thôi. Nghe thấy những lời nói đó của cô, anh ta đầy tức giận, ghê tởm, anh cầu hôn em là một chuyện rất ghê tởm sao? Nhưng Bạch Sơ Hàn chẳng hề quan tâm mà tức giận đáp trả anh ta. Đúng vậy, hành vi bây giờ của anh được tính là quấy rối, anh còn không mau chóng thả tôi ra ngoài, nhưng cô chẳng thể ngờ anh ta bây giờ hoàn toàn mất kiểm soát. Quấy rối, được, vậy anh sẽ cho em biết cái gì gọi là quấy rối. Anh ta trực tiếp đè cô xuống hôn cô thật sâu, cô đau đớn chẳng thể làm gì. Tại sao không tài nào vùng vẫy được, làm sao đây? Sau đó cô chạm vào sợi dây chuyền cầu cứu Tống Càn, cứu em với, nhưng bị hắn ta trực tiếp ném văng sợi dây chuyền đó đi, là em ép anh, sợi dây chuyền trực tiếp vỡ tanh. Lúc này Tống Càn mới cảm nhận được cô gặp nguy hiểm liền vội chạy đi tìm cô, Thời Bát Bát, em đang ở đâu? Nhưng phía sau anh bị bao nhiêu người đuổi theo ngăn cản, đứng lại. Chạy đến phòng anh gấp gáp gọi tên cô, Thời Bát Bát, nhưng khi mở cửa ra nhìn thấy khung cảnh này thì anh không khỏi kinh hoàng, anh tức giận lao đến kéo hắn ta đấm cho một trận. Mạc Hành Thận cái đồ khốn kiếp, đám thuộc hạ đuổi theo sau thản nhiên báo cáo, Mạc tổng, tên nhóc này gian xảo lắm, nhưng sau đó phải há hốc mồm với cảnh tượng này. Tống Càn đỡ Sơ Hàn ngồi vào ghế, em có bị thương không? Xin lỗi, anh đến trễ rồi, em vẫn ổn, chúng ta mau chóng rời đi thôi. Mạc Hành Thận chạy tới cùng mấy tên mặc đồ đen, ra lệnh, mày hay lắm, dám đánh lén tao, người đâu, bắt lấy cậu ta cho tao. Tống Càn giơ nắm đấm lên, tránh ra. 5 phút sau, Tống Càn bị trói, Hành Thận đứng trước cậu ấy nói, chỉ dựa vào cậu, muốn dẫn cô ấy đi, không có dễ dàng như vậy đâu. Ngoan ngoãn đi, có ngon thì đánh tay đôi nè. Sơ Hàn bất lực, Mạc Hành Thận là nam chính hoàn hảo, cho dù đánh tay đôi, với thực lực của Tống Càn thì cũng không đánh lại anh ta. Không có ánh hào quang của nam chính, đúng là khiến người ta tuyệt vọng mà. Hành Thận liếc sang cô nói, Sơ Hàn, cậu ta không cứu được em đâu. Em tốt nhất là ngoan ngoãn tham gia tiệc đính hôn với anh đi. Sơ Hàn thỏa thuận, anh buông tha cho anh ấy trước, thì tôi sẽ phối hợp với anh. Hành Thận với ánh mắt nghiêm túc, tính mạng của cậu ta nằm ở trong tay của anh, em không có tư cách trả giá. Đi theo anh. Sơ Hàn nghĩ, làm sao đây, trạng thái của anh ta rất không đúng. Tống Càn đang bị trói nói, em đi theo anh ta đi, anh sẽ không sao đâu. Mạc Hành Thận sau đó nắm tay Sơ Hàn đi thôi. Sơ Hàn, kịch hay sắp bắt đầu rồi, nhưng mà Tống Càn trấn an, hãy tin ở anh. Tại bữa tiệc linh đình, Lâm tiểu thư, hôm nay cô đúng là đẹp lộng lẫy mà, nào có chứ. Khi Lâm Mạt rời đi lại là những lời bàn tán sau lưng, nhìn dáng vẻ đắc ý của cô ta kìa. Mạc tổng và Mạc phu nhân vẫn chưa lộ diện, nguyên cả hội trường chỉ có một mình cô ta là cười tươi như hoa thôi. Mạc phu nhân nắm giữ 30% cổ phần của tập đoàn Phong Khải, bà ấy không gật đầu thì ai có thể tiến vào cửa của Mạc gia chứ. Ban đầu ai mà không biết Lâm Mạt làm sao ngồi vào vị trí này, gia tộc có máu mặt nào lại nhìn chúng cô ta chứ, nói không chừng là cưới chạy bầu đấy. Lâm Mạt cúi gằm mặt, vì hôm nay mình có thể nói là mình đã hy sinh tất cả, mình nhất định phải nhẫn nhịn. Sau đó cô lại tươi cười nói, cảm ơn các vị đã đến tiệc đính hôn của tôi. Rồi tiếng mọi người thì thào, wow, mau nhìn kìa, Mạc tổng đến rồi. Hề, người phụ nữ đi cùng với anh ấy là ai vậy? Hành Thân nắm tay Sơ Hàn bước ra. Lâm Mạt vội chạy tới giả bộ vui mừng, lâu rồi không gặp chị Bạch, chị lại trở nên xinh đẹp hơn rồi, là em cố tình bảo anh Thận mời chị đó, em còn sợ chị để tâm đến chuyện của lúc trước mà không chịu đến. Nếu chị đã đến rồi thì chị nhất định phải chơi vui vẻ ở tiệc đính hôn của em và anh Thận nhé. Hành Thận sau đó đẩy phất cô ta đi, Sơ Hàn là người của tôi tất nhiên sẽ để cô ấy chơi vui vẻ ở tiệc đính hôn rồi, chuyện này không cần cô bận tâm. Sơ Hàn đi cùng anh ta mà rớt nước mắt, Mendes ơi, bầu không khí chết chóc khiến người ta ngột ngạt này, còn phải phối hợp trong bao lâu nữa, kịch hay mà anh chuẩn bị đâu. Hành Thận nói, khoan vội đã, đây chỉ là mở màn mà thôi. Rồi anh ra hiệu, sau đó ánh đèn chiếu rọi vào riêng hai người. Hôm nay tôi chính thức giới thiệu với mọi người, đây là vợ chưa cưới của Mạc Hành Thận tôi, cũng là người mà cả đời này tôi yêu nhất, Bạch Sơ Hàn.
cô ấy cũng là con dâu duy nhất được gia tộc Mạc thị thừa nhận. Mọi người ở dưới bắt đầu bàn tán, Bạch Sơ Hàn không phải chính là người bị Lâm Mạt đuổi đi sao? Đúng vậy, tôi nhớ Mạc phu nhân đã từng chấp nhận cô ấy làm dâu đó. Lâm Mạt từ phía sau hét lớn, không, anh Thận, anh rốt cuộc đang đùa cái gì thế? Vì tiệc đính hôn này, em đã hao tâm tốn sức đến mức nào? Bộ anh không biết sao? Sao anh có thể đối xử như vậy với em? Vợ chưa cưới của anh là em mà. Hành Thận cho mặt nói, không tiếc mượn danh tiếng của Lâm gia để đặt cược, bỏ thuốc hãm hại tôi, gọi phóng viên đến để thổi phồng tin tức của tôi và cô lên. Cô cũng đã nhiều lần ly gián khiến cho người phụ nữ mà tôi yêu rời xa tôi. Những hao tâm tốn sức của cô, tôi đều nhớ kỹ ở trong lòng. Sao tôi có thể thực sự đính hôn với ả đàn bà đê tiện giống như cô chứ? Lâm Mạt giãi bày. Nhưng em làm như vậy cũng chỉ vì em yêu anh mà thôi, nếu không thì anh cũng sẽ không đồng ý cưới em, không phải sao? Cô yêu tôi, đúng là nực cười. Điều mà cô yêu chính là tiền tài và địa vị của Mạc gia, có liên quan gì đến tôi chứ? Tôi mới vừa sỉ nhục cô ở trước mặt nhiều người đấy, cô vì lợi ích của mình, không phải vẫn nhẫn nhịn sao? Tình yêu đối với cô, đúng là rẻ mạt mà. Lâm Mạt chạy tới ôm lấy Hành Thận, không phải đâu, anh Thận, em thật lòng với anh mà, em vì yêu anh cho nên mới nhân nhượng, tất cả mọi người đều có thể hiểu lầm em, nhưng anh thì không thể. Vậy sao? Sau đó Hành Thận lại ra hiệu, thế thì để tất cả mọi người nhìn thấy chân tình của cô dành cho tôi đi. Màn hình chiếu lên cảnh của Lâm Mạt và người đàn ông khác. Mendes ơi, đây là Lâm Mạt và người đàn ông khác, đúng là không có mắt nhìn luôn mà, nhìn không ra cô ta chính là loại người như vậy đó. Chậc, mới nãy thấy cô ta khóc thảm thương như vậy, tôi xém chút nữa là bị cô ta lừa gạt mất rồi. Tôi nói mà, trông cô ta đầy tâm cơ như vậy, thủ đoạn để cô ta lên ngồi được vị trí này cũng dơ bẩn thật đấy. Lâm Mạt hoảng hốt nói, đừng nhìn nữa, người đó không phải là tôi. Không, cô ta ngã lăn ra sàn. Sơ Hàn nghĩ bụng, lần này đừng nói Lâm Mạt trở thành trò cười của giới thượng lưu, chỉ sợ nguyên cả gia tộc Lâm thị cũng sẽ không lăn lộn được ở thành phố Lâm Xuyên. Một khi Mạc Hành Thận tàn nhẫn thì đúng là đáng sợ mà. Hành Thận tới gần cô, đừng sợ, Sơ Hàn, anh mãi mãi sẽ không làm như vậy với em đâu, em khác với cô ta. Sơ Hàn chỉ mỉm cười nhẹ, làm ơn đi, anh càng nói như vậy thì càng sẽ làm ra những chuyện điên loạn này đấy. À nhưng bây giờ tôi muốn đi vệ sinh một lát, vì kế hoạch hôm nay chỉ có thể việc cớ đi vệ sinh thôi. Hành Thận khoanh tay trước ngực, được, anh đi cùng em nhé, anh đứng đợi em ở bên ngoài, em vào đi, anh đi vệ sinh cùng với tôi, không phù hợp lắm nhỉ. Sơ Hàn ngồi trong nhà vệ sinh rớt nước mắt, khẩn cấp tìm kiếm hệ thống. Đại ca, hệ thống mau chóng hiển linh, có việc cần cầu cứu. Hệ thống hiển thị, ồ, lần này lại gọi tôi là đại ca rồi sao? Lẽ nào cô muốn tôi giúp cô chạy thoát ra ngoài? Đại ca anh minh thần võ, tôi nghĩ chuyện nhỏ như vậy chỉ dễ như trở lòng bàn tay thôi nhỉ. Việc này đối với tôi đúng thật là dễ như trở lòng bàn tay, tôi có thể tạm thời che mắt của anh ta để cô chạy ra ngoài, nhưng cần bỏ 10 điểm tích lũy ra. Sơ Hàn xanh mặt, đây chỉ là kỹ năng dùng được một lần thôi mà, đắt thế sao? Hết cách rồi, gần đây tiêu hao dữ quá. Từ khi Mạc Hành Thận thay đổi hình tượng nhân vật thì có rất nhiều chỗ không nghe theo sự chỉ dẫn của tôi, tình tiết có dấu vết sắp sụp đổ, tôi cần điểm tích lũy để tăng cường năng lực, nếu không thì tôi không còn sức để giúp. Sơ Hàn bất lực bấm chọn, được rồi, thành giao. Sau đó cô bước ra ngoài với Mạc Hành Thận khi anh ấy đang đứng đợi. Hi hi, anh ta quả nhiên không có nhìn thấy mình, rồi nhẹ nhàng lướt qua cậu ấy. Có cần đạp vài cái vào chân của anh ta không? Hành Thận tự hỏi, mùi hương hoa này từ đâu ra vậy, có hơi quen, mình cứ cảm thấy bên đó có cái gì đó. Sơ Hàn đi vội, tiêu rồi, xem ra không thể đắc ý sớm quá. Hành Thận quay đi, ảo giác sao? Rồi hỏi vọng vào trong, Sơ Hàn, em không khỏe sao? Sơ Hàn sau khi đi qua Mạc Hành Thận, chuồn nhanh thôi. Sơ Hàn, cô ấy xách váy chạy đi, quá tốt rồi, thành công thoát khỏi Mạc Hành Thận. Tiếp theo sau chính là tìm Tống Càn và cùng nhau rời đi. Cô bước tới phòng khách mới nãy đã không còn ai nữa rồi. Mình cũng đã tìm hết những nơi ở trong bữa tiệc rồi, lẽ nào anh ấy đã rời đi rồi sao? Trong căn hộ tối đen như mực cũng không có ai quay về. Tống Càn, anh rốt cuộc đi đâu rồi? Tống Càn bị Hành Thận đấm một cái thật mạnh, vừa nãy không phải tỏ vẻ hùng hồn ở trước mặt Sơ Hàn sao? Sao rồi? Bây giờ biết sợ rồi sao? Trễ rồi, nhốt tên này vào căn hầm dưới lòng đất của biệt thự, bỏ đói 2 ngày. Vâng, Hành Thận nghĩ, Sơ Hàn, em nóng lòng muốn rời khỏi anh đến thế sao? Nhưng không sao, chỉ cần Tống Càn còn ở trong tay của anh thì em không chạy xa được đâu. Mấy tên tay sai của anh đứng nói chuyện với nhau, tôi chưa từng nhìn thấy Mạc tổng nho nhã ra tay tàn nhẫn như vậy, không biết tên nhóc này còn có thể kiên trì được mấy ngày. Đi thôi, uống rượu nào. Tống Càn trên mặt đầy thương tích, lấy ra chiếc tín hiệu nhỏ, cũng may mình có trở lại đường lui. Mẫn Trạch Văn trông chờ hết vào anh đấy. Sơ Hàn ngồi gục bên cầu thang, Tống Càn, không được khóc, lúc này khóc cũng vô ích, phải phấn chấn tinh thần lên. Tống Càn nhất định bị Mạc Hành Thận nhốt lại rồi, anh ta không phải muốn mình tự chui đầu vào lưới sao? Mình sẽ đi tìm anh ta bàn điều kiện. Sau đó có người gọi tới cô, là Mẫn Trạch Văn. Bên kia giầu dây điện thoại, Bạch tiểu thư, Tống Càn đang ở chỗ của tôi, các anh đang ở đâu? Bây giờ tôi đến đó liền. Cái đồ lừa gạt,
Tống Càn đang nằm trên giường bệnh băng bó. Sơ Hàn chạy tới ôm chầm lấy anh không phải nói anh sẽ không sao ư, sao lại thành ra nông nỗi này, dọa chết em rồi đó. Tống Càn ngăn cô lại, nhẹ thôi, vết thương của anh sắp rách đến nơi rồi. Trạch Văn tới, Mẫn Trạch Văn, sao các anh lại đi cùng vậy? Tống Càn đưa cái tín hiệu khi nãy ra, trước khi xuất phát thì anh đã gọi điện thoại cho anh ấy, nếu anh xảy ra chuyện thì sẽ dùng cúc áo đặc biệt này gửi tín hiệu vào vị trí, để anh ấy điều động người đến ứng cứu, suy cho cùng đó là địa bàn của Mạc Hành Thận, không ngờ thực sự có đất dụng võ. Trạch Văn hỏi, vậy thì tiếp theo sau nên làm sao đây? Chúng tôi còn có thể ở lại thành phố Lâm Xuyên không? Bây giờ, Mạc Hành Thận đang điều động người đi tìm kiếm các cô, chi bằng các cô cùng tôi đi về thành phố Minh Hải đi. Tôi còn có đất dụng võ tại nơi đó. Sơ Hàn mừng rỡ, anh bằng lòng thu nhận chúng tôi thì tốt quá còn gì, chỉ là chúng tôi sẽ gây thêm phiền phức cho anh mà thôi. Trạch Văn đứng dựa tường mặt u buồn, là tôi gây thêm phiền phức cho các cô mới đúng, thực ra tôi cũng có tâm tư riêng, tôi cảm thấy lúc này Linh Hề chắc cần cô ấy sảy thai rồi. Linh Hề đang ngồi trên giường bệnh với vẻ hốc hác u buồn. Sơ Hàn tới gần, Linh Hề, tôi đến thăm cô này, cô vẫn ổn chứ? Nhìn thấy Sơ Hàn, Linh Hề vui vẻ trở lại. Sơ Hàn, không ngờ cô lại chịu đến thăm tôi. Cô ấy rơi nước mắt, xin lỗi, ban đầu tôi không nên cãi lời cô, là tôi tự làm tự chịu, hại đứa bé, mất rồi. Sơ Hàn ôm lấy Linh Hề vào lòng, được rồi, mọi chuyện đã trôi qua hết rồi. Linh Hề vừa lau nước mắt vừa nói, Thiệu Quân đã mời bác sĩ tốt nhất, còn có chuyên gia dinh dưỡng, anh ấy chăm sóc tôi tốt lắm, đứa bé mất rồi, là tôi không cẩn thận. Sơ Hàn nói, tôi biết cô vẫn còn ôm ấp hy vọng với anh ta, nhưng làm người thì không thể bị mê hoặc bởi sự ngọt ngào bên ngoài, cô sớm muộn sẽ quay về hiện thực, tôi không muốn nhìn thấy cô bị anh ta giày vò, cô có hiểu không? Nếu không phải anh ta cho An Chi Hạ có cơ hội, thì sao cô có thể sảy thai được chứ? Sao cô vẫn chưa chịu hiểu vậy? Linh Hề ngồi bần thần, Sơ Hàn, ý của cô là Thiệu Quân. Tống Càn giơ ảnh trong điện thoại lên, tôi biết, chúng tôi nói thôi thì cô sẽ rất khó tin, cho nên cô tự mình xem cái này đi, video có cô gái đang nói chuyện cùng Lê Thiệu Quân. Trong bụng của cô ta có đứa con của anh thực sự nỡ vứt bỏ cô ta, kết hôn với em sao? Em yên tâm, hôn lễ của chúng ta đã chuẩn bị rồi. Anh sẽ không để cô ấy ảnh hưởng đến chúng ta, em có hơi đồng cảm với người phụ nữ đó đấy. Ha ha ha, Tống Càn nói với Linh Hề khi cô ấy đang bất ngờ. Linh Hề, trong mắt của Lê Thiệu Quân, cái gọi là tình yêu đó không so được với lợi ích mà gia tộc An gia đem lại cho anh ta đâu. Linh Hề ngồi ôm mặt, là do tôi quá ngu xuẩn rồi. Sơ Hàn an ủi, bây giờ quay đầu vẫn còn kịp, Mẫn Trạch Văn vẫn đang đợi cô đó, tôi không đáng để anh ấy đối xử tốt với tôi như vậy, cô có đáng hay không thì bản thân anh ấy biết rõ. Chúng ta không thể ở lại đây quá lâu, 3 ngày sau sẽ có người đến đó cô thông qua lối thoát hiểm, nếu cô bằng lòng thì cô tự đi đến đó. Linh Hề, đừng dày vào bản thân nữa, đây là cơ hội cuối cùng để cô thoát khỏi anh ta đấy, tin tưởng tôi, ít nhất tôi sẽ không làm hại cô. Sau đó hai người họ đi ra bãi đỗ xe, Tống Càn khoác vai Sơ Hàn, được rồi, đừng buồn nữa. Trạch Văn đứng đợi, sao rồi? Cô ấy có bằng lòng rời khỏi và đi cùng tôi không? Sơ Hàn gãi đầu, chắc là sẽ bằng lòng nhỉ, tuy rằng hiệu quả của thuốc hôm nay cũng không có gì phải nghi ngờ, nhưng Linh Hề suy cho cùng cũng là nữ chính bị ngược có ý chí tự do. Ai mà biết cô ấy có khi nào lại không muốn chạy thoát trong 3 ngày này không? Tống Càn nói với anh ấy, đừng lo, 3 ngày sau, cô ấy nhất định sẽ xuất hiện. Cảm ơn lời chúc này của anh. Sơ Hàn quay sang hỏi nhỏ Tống Càn, anh nhận được lời nhắc nhở nào sao? Hệ thống chắc đã nói cho em biết. Trên người của anh có số liệu không thể kiểm soát rồi nhỉ, có anh ở đây thì nhất định sẽ có biến số, sau khi bị chúng ta kích thích. Cô ấy đã dần dần thay đổi rồi, anh khá nắm chắc phần thắng đấy nhé, lợi hại quá, vẫn là đi theo đại ca mới có cơm ăn mà. Trạch Văn nhìn hai người họ rồi tự hỏi, hai người đang nói cái gì thế, có phải Linh Hề còn có bí mật nào che giấu tôi không? Nào có. Anh đừng hỏi nữa. Sơ Hàn khoác tay Tống Càn, là bí mật giữa chúng tôi thôi. 3 ngày sau, Linh Hề quả nhiên xuất hiện ở lối thoát hiểm giống như Tống Càn đã tiên đoán. Mẫn Trạch Văn vừa bất ngờ vừa hạnh phúc, vì để ngăn chặn sự cố ngoài ý muốn xảy ra, anh ấy dẫn Linh Hề ra nước ngoài ngay trong đêm. Để tránh bị người của Lệ Thiệu Quân điều tra được, Linh Hề kéo theo chiếc vali và ngoảnh lại, Sơ Hàn, lần này tôi thực sự phải rời đi rồi. Hy vọng cô và Tống Càn có thể mãi mãi hạnh phúc, còn về thời Bát Bát và Tống Càn trốn ở nơi an toàn do Mẫn Trạch Văn sắp xếp cho bọn họ và không còn lộ diện nữa, suy cho cùng. Bây giờ bọn họ là đối tượng truy đuổi của hai thế lực Lệ Thiệu Quân và Mạc Hành Thận mà, nhiệm vụ phó bản đã hoàn thành, nhận được 200 điểm tích lũy, còn có 2 tấm thẻ công năng đặc biệt. Điểm tích lũy đã lên đến 1020 điểm, vượt qua 1000 điểm thì có thể mở khóa kết cục, chúc mừng Gamer. Sơ Hàn chắp hai tay vui sướng. Giải thưởng đến rồi, thẻ hồi sinh. Tống Càn cũng trố mắt nhìn, ồ, giải thưởng của nhiệm vụ phó bản này cũng phong phú thật đó, hoàn thành một nhiệm vụ thì đã đưa 2 tấm thẻ rồi. Một tấm thẻ là thẻ hồi sinh, tấm thẻ còn lại là thẻ ý chí của nam chính, quá tốt rồi, anh ấy lôi Sơ Hàn lên vui sướng quay vòng vòng. Có thứ này rồi thì chúng ta sẽ có cơ hội cùng nhau bước ra ngoài rồi, này, đừng xoay em vòng vòng nữa.
Nhức đầu lắm, bây giờ anh có thể nào giải thích cho em biết thẻ ý chí của nam chính này là cái gì không? Dựa vào tấm thẻ này thì chúng ta có thể ra ngoài sao? Tống Càn nói với cô, anh đã làm mất thẻ bài, bây giờ chỉ có thể tính là NPC ở trong game. Muốn thuận lợi ra ngoài thì cách tốt nhất chính là kích hoạt thẻ ý chí của nam chính. Anh vốn dĩ còn tưởng sẽ không làm được, cho nên anh tính đưa em ra ngoài trước, sau đó em tìm cách cứu anh ra ngoài. Nhưng bây giờ xem ra thì chúng ta có thể cùng nhau ra ngoài rồi, nhưng em cũng làm mất thẻ bài rồi, có phải cũng cần thẻ ý chí của nữ chính không? Tống Càn xoa đầu cô. Là ai suốt ngày nói với anh là bản thân mình chính là nữ chính hả? Em muốn ra ngoài, vậy thì đó chính là ý chí của nữ chính rồi. Chỉ cần thuận lợi hoàn thành nhiệm vụ, rời khỏi game chỉ là chuyện sớm muộn. Sơ Hàn lại bần thần, đợi đã, cho nên thẻ ý chí của nam chính phải cần nam chính kích hoạt sao? Vậy thì lẽ nào chúng ta cần tìm đến Mạc Hành Thận sao hả? Đây rõ ràng là nhiệm vụ không tài nào hoàn thành được. Tống Càn rớt nước mắt, hình như là vậy. Anh ta phải bằng lòng đưa anh ra ngoài mới được. Quản gia tới báo, Bạch tiểu thư, tiêu rồi. Bên ngoài biệt thự có rất nhiều người mặc vũ trang đứng bao vây nơi này đó. Tống Càn nhìn xuống dưới sân qua cửa sổ, Mẫn Trạch Văn đã dẫn Linh Hề ra nước ngoài rồi. Không có sự bảo vệ của anh ấy, người của Lệ Thiệu Quân quả nhiên đã tìm đến nhanh như vậy. Liên hôn giữa Lệ Thiệu Quân và An gia đã quyết định được ngày giờ. Anh ta chỉ có thể chuyển sự tức giận và không cam lòng lên người chúng ta. Bọn họ bao vây nhanh quá, chúng ta không còn chỗ nào để chạy trốn cả, có thể chạy đi đâu được cơ chứ? Bây giờ người của Mạc Hành Thận và Lệ Thiệu Quân đều đang tìm chúng ta, hơn nữa, cứ ngồi đợi, không đẩy nhanh tiến độ tình tiết thì cũng không phải là cách. Tối nay chấm dứt mọi chuyện đi, Sơ Hàn bất ngờ hỏi, nói như vậy thì anh đã có kế sách rồi, khó khăn lắm mới mở khóa được kết cục. Sắp thông qua ải game, nếu bây giờ chết ở đây và làm lại, thì em thực sự khóc không thành tiếng mất. Mấy tên đó phá cửa, bọn họ đang ở trên lầu. Bắt giữ bọn họ. Tống Càn và Sơ Hàn đứng nghe thấy tiếng họ chạy lên, không ngờ Lệ Thiệu Quân đúng là bất chấp, dám phá luôn cửa nhà người ta. Bây giờ chúng ta chỉ có thể cược một ván, cố gắng kéo dài thời gian. Tống Càn kêu, chúng ta đi. Sơ Hàn ngạc nhiên, à, bây giờ còn có thể đi đâu cơ chứ? Sau đó anh ấy mở cánh cửa tủ ra, em không phải vẫn luôn hỏi tại sao mấy ngày nay anh cứ gõ tường sao? Chính là vì để tìm ra lối thoát hiểm đấy, có đường hầm. Sơ Hàn sau đó đi theo Tống Càn vào trong. Sao anh biết biệt thự này có đường hầm bí mật vậy? Tống Càn nắm lấy tay cô, biệt thự của đại gia tộc thì làm sao mà không có đường hầm bí mật được, phía trên là hầm trú ẩn cao 2 mét. Tận cùng của hầm trú ẩn còn có 2 con đường. Sơ Hàn vừa đi vừa thắc mắc, nhưng mà có gì đó không được đúng, nếu biệt thự của đại gia tộc đều sẽ có đường hầm bí mật, vậy thì Lệ Thiệu Quân nhất định có thể nghĩ đến, lối vào thì còn cần tìm, nhưng nói không chừng lối ra đã bị anh ta điều động người chặn cứng hết rồi. Đúng vậy, cho nên con đường này nhiều nhất chỉ có thể giúp chúng ta kéo dài một khoảng thời gian. Chỉ cần kiên trì đến lúc người của Mạc Hành Thận đến, thì em sẽ an toàn, kiên trì đến lúc Mạc Hành Thận đến. Sao anh ta có thể? Đây chính là kế sách của anh sao? Anh khó khăn lắm mới có thể thoát khỏi Mạc Hành Thận. Bây giờ lại chủ động bại lộ vị trí cho anh ta, bộ anh chán sống rồi sao hả? Thời Bát Bát, em bình tĩnh nghe anh nói đã. Chúng ta rơi vào tay của Lệ Thiệu Quân thì chắc chắn sẽ mất mạng, chỉ khi em hoàn thành nhiệm vụ, an toàn rời khỏi game, thì chúng ta mới có hy vọng. Nếu em chết ở đây, thì game sẽ bắt đầu lại, em cam tâm sao? Sơ Hàn hỏi, ý của anh là, để em quay về bên cạnh Mạc Hành Thận, kết thúc tình tiết cuối cùng sao? Không, vẫn là không được. Bây giờ anh chỉ là NPC, nếu anh chết rồi thì còn có thể hồi sinh không? Hơn nữa, trên người anh còn có biến số không thể dự đoán được, tồn tại rất nhiều khả năng không chắc chắn. Em không thể để anh rơi vào tay của Mạc Hành Thận hay là Lệ Thiệu Quân, nhưng đây là cách duy nhất phá vỡ cục diện bây giờ. Nhưng anh cũng từng nói game này đang được kết nối với sóng não của anh. Em không thể lấy mạng của anh để mạo hiểm, nếu không có trận mạo hiểm này ở trong thế giới game, thì chúng ta ở hiện thực sẽ không quen biết nhau. Cho nên có lúc mạo hiểm cũng không phải là tồi tệ. Tống Càn ôm lấy cô từ sau, yên tâm hoàn thành nhiệm vụ đi, anh tin em có thể làm được, em cũng phải tin anh. Anh sẽ bảo vệ bản thân thật tốt. Lệ Thiệu Quân tới, chẳng qua chỉ là những đường hầm bí mật nhỏ nhoi mà thôi, có thể kéo dài bao lâu chứ? Tiếp tục tìm kiếm cho tôi, báo cáo Lệ tổng. Trong phòng không có ai. 10 phút sau, bọn họ vẫn đang bước đi. Lệ tổng, chúng tôi tìm được rồi. Sơ Hàn và Tống Càn bị bắt giữ, đừng chạm vào tôi. Thiệu Quân lấy chân đạp mạnh vào người Tống Càn. Sơ Hàn đau đớn kêu, Tống Càn. Thiệu Quân sang siết chặt cổ cô, nói, Linh Hề đang ở đâu? Tôi chỉ cho cô một cơ hội. Sơ Hàn lấy 2 tay chống cự lại, chuyện chạy trốn là do Trạch Văn sắp xếp, thực sự không có liên quan đến chúng tôi cũng không biết bọn họ đang ở đâu, không tin thì anh có thể điều tra camera. Tối đó tôi và Tống Càn vốn dĩ không có xuất hiện tại chỗ đó, sau đó anh ta vung tay mạnh Sơ Hàn ra, Bạch Sơ Hàn, cô thực sự tưởng tôi là đồ ngu sao? Sau khi cô gặp mặt Linh Hề, chưa đến 3 ngày thì cô ấy đã lập tức đi theo tên khốn kiếp đó rồi, cô dám nói chuyện này không có liên quan gì đến cô sao? Sau đó Lệ Thiệu Quân rút con dao ra, khoan đã, anh không biết tại sao Linh Hề muốn rời khỏi anh sao? Thiệu Quân đứng khoanh tay trước ngực nói, vậy thì đã sao?
tôi muốn cái gì? Không có ai có thể ngăn cản. Sơ Hàn tới gần anh ta. Khoan đã, cô ấy đã biết tất cả mọi chuyện giữa anh và An tiểu thư rồi. Cô ấy ôm ấp hy vọng, bảo vệ đứa trẻ, muốn cùng anh xây dựng một tổ ấm nhỏ, nhưng anh lại bảo cô ấy âm thầm làm tình nhân của anh. Anh luôn miệng nói yêu, vậy thì anh thực sự hiểu tình yêu là cái gì sao? Nếu anh thực sự yêu cô ấy thì nên buông tha cho cô ấy, để cô ấy sống hạnh phúc đi. Anh không cho cô ấy được sự tôn trọng và tận tụy, nhưng Mẫn Trạch Văn thì có thể. Thiệu Quân giật lấy con dao sau đó kề lên cổ Sơ Hàn tức giận, cô câm miệng. Câm miệng lại, ai cũng không thể cướp cô ấy rời khỏi tôi. Dừng tay, có tiếng nổ lớn làm con dao từ tay anh ta vung ra, Mạc Hành Thận xuất hiện. Lệ tổng cũng không nể mặt tôi quá rồi đấy, anh biết rõ Bạch Sơ Hàn là người của tôi mà. Lệ Thiệu Quân khi bị chĩa súng vào trán, giữa tôi và Bạch Sơ Hàn có một chút ân oán. Tôi chỉ muốn hù dọa cô ta mà thôi. Hành Thận nói, nếu chỉ là một chút ân oán, vậy thì hôm nay nể mặt của tôi, làm phiền Lệ tổng bỏ qua được không? Hừ, Mạc tổng dẫn nhiều người đến như vậy, tôi cũng phải nể mặt anh thôi. Tôi có thể không nhắc đến chuyện này nữa, nhưng sau này Bạch tiểu thư đến thành phố Minh Hải cẩn thận một chút. Suy cho cùng, không phải lần nào cũng may mắn như vậy đâu. Sau đó đám người Lệ Thiệu Quân rời đi. Hành Thận hỏi Sơ Hàn, bây giờ biết sợ rồi chứ? To gan thật, không ngờ dám đụng vào người phụ nữ của Lệ Thiệu Quân. Anh thấy em không muốn sống nữa rồi. Sơ Hàn nói, cảm ơn anh đã bằng lòng đến cứu tôi. Anh cũng có nghe nói đến những chuyện không hay về Lệ Thiệu Quân, rơi vào tình cảnh này cũng là tự chuốc lấy. Em yên tâm, anh sẽ không đối xử em giống như anh ta đâu. Hành Thận nắm lấy tay cô, Sơ Hàn, chúng ta kết hôn đi. Sau này chúng ta chỉ sống những ngày tháng vui vẻ, đừng quản những chuyện vớ vẩn này nữa, có được không? Sơ Hàn nghĩ tới cái ôm của Tống Càn khi đó. Nhiệm vụ kết cục cuối cùng là do mình đích thân sắp đặt, đó chính là nam chính và nữ chính sẽ cử hành hôn lễ. Vậy thì tiểu thuyết này mới tính là có kết cục viên mãn, đến lúc đó thì cánh cửa của thế giới game cũng sẽ tự động mở ra. Cô ấy có vẻ bối rối, em bị làm sao vậy? Lại đang suy nghĩ lung tung cái gì nữa sao? Không có, tôi vừa mới bị dọa sợ, cho nên chân bị chuột rút mà thôi. Mạc Hành Thận nói trước mặt Tống Càn, có gì đáng xin lỗi chứ? Anh cõng em về là được. Sau đó Sơ Hàn được Hành Thận ẵm về, bây giờ Tống Càn rơi vào tay của Mạc Hành Thận. Mình không thể thể hiện là mình rất quan tâm anh ấy được, nếu không thì Mạc Hành Thận sẽ không để anh ấy sống yên. Bây giờ mình chỉ có thể lấy lòng Mạc Hành Thận thôi. A Thận, tuần sau đi thử áo cưới nhé. Mạc Hành Thận đứng khựng lại, đã bao lâu rồi mới nghe được Sơ Hàn gọi mình như vậy. Được, đến lúc đó thì em muốn áo cưới ra sao, chúng ta sẽ đặt may theo kiểu dáng đó. Lần này, bất luận ra sao, anh cũng sẽ không buông tay em ra. Hệ thống báo, tinh tòng. Nhiệm vụ mới đã đến, chương cuối cùng của game được kích hoạt, cử hành hôn lễ với nam chính Mạc Hành Thận. Từ đó, hoàng tử và công chúa sống cuộc sống hạnh phúc. Bí mật của trải nghiệm mối tình đầu chính là giấu ở đây. Tổ thiết kế game Kiều Thê Hào Môn chạy đi đâu chúc cô có một cái kết viên mãn ngay tại đây. Từ khi được Mạc Hành Thận đón về thành phố Lâm Xuyên, thì mình đã sống cuộc sống giàu có. Mỗi ngày không phải là cùng Mạc phu nhân đi shopping, thì đi thử áo cưới, làm đẹp. Nhưng mình lại không cảm nhận được niềm vui khi sắp kết hôn. Nếu nói nhiệm vụ của chương cuối cùng là cử hành hôn lễ, vậy thì không phải kết thúc hôn lễ là mình có thể rời khỏi game rồi sao? Sơ Hàn trong những bộ đồ hàng hiệu đi shopping với những tên vệ sĩ đi theo xách đồ. Hệ thống chắc không ác đến mức bắt động phòng xong rồi mới được về nhỉ? Nội dung 18 như vậy, nhà thiết kế game chắc không bệnh đến mức đưa nội dung vào game nhỉ? Sẽ bị khiếu nại đó. Có người phụ nữ đội mũ đi lướt qua cô khiến cô suýt ngã. Vệ sĩ hỏi, cô có sao không? Không sao. Khi trên xe nhìn chiếc hộp trên tay, người mới nãy đã âm thầm nhét chiếc hộp nhỏ này vào tay của mình. Bên trong sẽ là cái gì nhỉ? Cô mở chiếc hộp ra là một lá thư. Muốn gặp Tống Càn thì gọi vào số điện thoại này. Sơ Hàn thắc mắc, Tống Càn không phải đang ở trong tay của Mạc Hành Thận sao? Lẽ nào hôn lễ sắp cận kề, anh ta sợ mình vẫn còn để ý đến Tống Càn, cho nên anh ta đang kiểm tra mình? Không đúng. Người đó có mùi hương nhàn nhạt, có vẻ là nước hoa của phụ nữ, có hơi quen thuộc, mình đã ngửi thấy mùi hương này ở trên người của ai rồi nhỉ? Là Lâm Mạt. Tại công xưởng bỏ hoang, Sơ Hàn tới nhìn thấy Tống Càn đang đứng chờ, không ngờ Lâm Mạt cũng có một chút bản lĩnh đấy. Thực sự có thể cướp anh từ trong tay của Mạc Hành. Gần đây, em sống có tốt không? Sơ Hàn tới gần, tốt chứ, mỗi ngày ngoại trừ ăn đồ ngon ra thì còn đi shopping. Cho nên, sao anh có thể nhờ Lâm Mạt hẹn em ra vậy? Đoán chắc tâm trạng gần đây của Mạc Hành Thận rất không tệ, cho nên không có canh chừng anh quá nghiêm ngặt. Vì thế anh chạy thoát ra ngoài được. Còn về Lâm tiểu thư, trong lúc anh đang chạy trốn thì có gặp được thuộc hạ của cô ta. Cậu ta nói cô ta muốn hợp tác với anh. Thành toàn hai chúng ta, anh thấy cô ta có thành ý lắm, cho nên trao cơ hội này cho cô ta. Sơ Hàn nói với vẻ đùa ngợm, cô ta có thành ý hay không thì em không biết, nhưng em cảm thấy anh đồng ý cô ta thì nhất định có ý đồ xấu. Lâm Mạt bước tới, hay cho cuộc gặp riêng của đôi gian phụ đấy. Bạch Sơ Hàn, không ngờ cô còn có mặt mũi đến đây, nếu để anh Thận biết thì cô nói anh ấy sẽ nghĩ thế nào đây? Sơ Hàn chĩa tay vào cô ta và nói, không phải còn có bóng đèn ở đây sao? Sao lại trở thành cuộc gặp riêng rồi? Đúng rồi, tôi nghe nói cô đã bị đả kích sau bữa tiệc đính hôn của lần trước.
Sau khi quay về nhà thì nằm liệt giường tận mấy ngày, bây giờ đã khỏe hơn chưa? Lâm Mặt tức giận, câm miệng, cô tưởng tôi sẽ thành toàn hai người sao? Đúng là nực cười. Sau đó cô ta ra lệnh cho bọn tay sai của mình đang cầm vũ khí, đánh bọn chúng cho tôi. Tống Càn nói, Lâm tiểu thư, chúng ta đã nói rõ là hợp tác mà, là cô thất hứa trước, đừng trách tôi không khách sáo đấy nhé. Sau đó cảnh sát tới, cảnh sát giơ tay lên, đám người Lâm Mặt bất ngờ cả bọn giơ tay. Cái gì? Tống Càn, thì ra anh từ sớm đã có phòng bị, người dám đối đầu với anh Thận đúng là khác hẳn. Còn liên lạc với cảnh sát nữa. Lâm Mặt sau đó lấy ra nút công tắc, nhưng sau bữa tiệc đính hôn thì tôi vốn dĩ cũng không muốn sống tiếp nữa. Bây giờ có nhiều người chết cùng với tôi như vậy, đáng lắm. Sau đó có tiếng nổ lớn, Tống Càn ôm lấy Sơ Hàn thắc mắc, không nổ ư? Đây là pháo xịt sao? Tống Càn khoanh hai tay nói, thực ra là bom thật, cũng nhờ có thám tử anh Minh Thần Võ đây đã lén lút thay đổi từ sớm rồi. Cảnh sát tới tóm lấy Lâm Mặt, Lâm tiểu thư, đến đồn cảnh sát để phối hợp điều tra. Cô ta còn quay lại nói, mấy người tàn nhẫn lắm. Nhưng mà, có người đeo mặt nạ bảo tôi chuyển lời lại, chúng ta sẽ gặp nhau ở địa ngục mà thôi. Tống Càn nắm chặt tay định lao tới hỏi cô ta. Liên Huy ngăn lại, A Càn, em bình tĩnh lại đi. Tống Càn băn khoăn, mặt nạ gì cơ, có phải là mặt nạ vô diện không? Hắn còn nói cái gì nữa? Cô đã gặp hắn ở đâu? Lâm Mặt nói, hắn nói, giả sử tôi thất bại thì cũng không sao, bởi vì anh có vẻ không hài lòng với món quà mà lần trước hắn đã chuẩn bị. Cho nên hắn đã có chuẩn bị món quà tiếp theo rồi, mấy người cũng sắp nhận được rồi đấy. Món quà tiếp theo, lần trước chắc là chuyện lắp đặt bom giả ở trong xe của A Càn nhỉ. Lần này e là chuyện liên quan đến tính mạng rồi. Liên Huy nói, thời Bạch Sơ Hàn vẫn luôn được Mạc Hành Thận bảo vệ, sát thủ vô diện không dễ dàng ra tay. Nhưng trong hôn lễ có rất nhiều người, cũng chính là cơ hội tốt nhất. Liên đội trưởng, tôi không tiện xuất hiện ở Mạc gia, vẫn là làm phiền anh. Bất luận ra sao cũng phải điều động người bảo vệ sự an toàn của cô ấy, ngày diễn ra hôn lễ cũng phải điều động thêm nhân lực. Liên Huy ra hiệu, em cứ việc yên tâm. Tống Càn sau đó quay sang với Sơ Hàn, còn về em, chưa kịp nói thì Sơ Hàn đã tranh lời, em biết này, em sẽ cẩn thận và bảo vệ bản thân thật tốt, hơn nữa em có ánh hào quang của nữ chính, anh đừng lo nhé, lần này nói không chừng còn có thể dụ rắn ra khỏi hang. Đưa sát thủ vô diện vào trong, Tống Càn cười, vậy thì tốt, nữ chính của anh. Tại lễ đường, 5 ngày sau Sơ Hàn trong bộ váy cưới. Sơ Hàn, em là cô dâu đẹp nhất ở trong lòng của anh đấy, anh làm chú rể cũng đẹp trai mà. Mấy ngày trước, Tống Càn đã bỏ trốn rồi. Anh không làm khó anh ta có vẻ cũng sẽ đến đấy, anh không muốn dùng anh ta để ép em trở thành vợ của anh. Sơ Hàn, trong lòng của em có anh, có đúng không? Sơ Hàn cúi gằm mặt nói, đúng vậy, trong lòng của Bạch Sơ Hàn vẫn luôn chỉ có một mình anh. Trong lòng của Bạch Sơ Hàn thực sự, Mạc Hành Thận chắc chính là tình yêu cả đời của cô ấy nhỉ. Cảm ơn em, Sơ Hàn nghĩ bụng. Hy vọng sau khi chương cuối cùng kết thúc thì tôi có thể trả lại Bạch Sơ Hàn thực sự cho anh. Tại lễ đường, Mạc Hành Thận đang bắt đầu nói trong buổi lễ. Quý cô Bạch Sơ Hàn, cô có bằng lòng cùng với quý ông ở trước mặt này trở thành vợ chồng hợp pháp, bất luận giàu nghèo bệnh tật. Cô cũng bằng lòng chung sống cả đời, mãi không chia lìa với anh ấy không? Sơ Hàn vừa định nói, tôi, thì có tiếng từ bên ngoài, đứng lại, không được chạy. Tống Càn đang khống chế được một tên ngay tại hôn lễ, sát thủ vô diện, tôi cuối cùng cũng bắt được cậu rồi, cậu nhóc bỏ mặt nạ ra, có người bảo em đeo mặt nạ này để tặng hoa cho chị gái. Tống Càn hoảng hốt, là đứa trẻ, tiêu rồi, mình trúng kế rồi. Sau đó một tên khác chĩa súng vào Tống Càn, hắn mới là sát thủ vô diện ẩn mình ở trong biển người. Thì ra mình vẫn luôn bị hắn gây nhầm lẫn, người mà hắn muốn giết vốn dĩ không phải là Thời Bát Bát, mà là mình. Tiếng nổ súng lớn, giết người kìa. Tống Càn hoảng hốt, người đỡ đạn cho anh ấy chính là Sơ Hàn. Thời Bát Bát, anh ấy ôm cô vào lòng với vết thương đầy máu. Sao lại như vậy, sao lại thành ra như vậy hả? Thời Bát Bát, em đừng có dọa anh mà. Mạc Hành Thận chạy tới mấy tên tay sai, còn ngơ ra đó làm cái gì, mau chóng gọi xe cứu thương đi. Hành Thận ẵm Sơ Hàn đi. Sơ Hàn, không sao đâu, anh sẽ dẫn em đi bệnh viện, em sẽ mau chóng hết bệnh mà thôi. Sơ Hàn vẫn thỏ thẻ, xin lỗi. Mạc Hành Thận vẻ mặt đau đớn, anh không cần xin lỗi, em chỉ cần ngoan ngoãn ở bên cạnh anh, em muốn cái gì anh đều đồng ý với em. Thật sao? Anh sẽ đồng ý với tôi một cách vô điều kiện sao, cho dù là liên quan đến Tống Càn? Đúng vậy, chỉ cần em sống, anh sẽ đồng ý với em một cách vô điều kiện. Sơ Hàn lấy ra chiếc thẻ hồi sinh, có câu nói này của anh ta, nhát súng này cũng đáng lắm. Hành Thận hỏi, đây là cái gì? Sơ Hàn đưa cho Tống Càn, Tống Càn, nếu cho anh thêm một cơ hội, anh có lòng tin bắt được hắn không? Mạc Hành Thận ngạc nhiên, thẻ hồi sinh? Đúng vậy, cho dù không có thẻ hồi sinh, em cũng sẽ không chết, có đúng không? Lời hứa của anh vẫn còn hiệu lực chứ? Tất nhiên là còn rồi, cảm ơn anh. Sơ Hàn thiếp đi. Hệ thống báo, thẻ hồi sinh có thể khiến cho thời gian của game quay về 5 phút trước, đồng thời do Gamer quyết định có nên giữ lại ký ức liên quan đến lần khởi động lại này của nam chính không. Xin hỏi Gamer, có kích hoạt thẻ hồi sinh không? Gamer đang hồi sinh, 5 phút trước diễn ra lại. Quý cô Bạch Sơ Hàn,
cô có bằng lòng cùng với quý ông ở trước mặt này trở thành vợ chồng hợp pháp. Bất luận giàu nghèo bệnh tật, cô cũng bằng lòng chung sống cả đời, mãi mãi không chia lìa không? Hành Thận hỏi, cái gì? Rốt cuộc có chuyện gì? Sơ Hàn nhắc nhở, suýt. Đừng có tỏ vẻ bất ngờ, tất cả mọi chuyện mới vừa xảy ra đều là sự thật, nhưng sát thủ của lần này sẽ không được đắc ý nữa, sát thủ vô diện thực sự chính là nhân viên phục vụ này. Hắn bảo đứa bé đó đeo mặt nạ tặng hoa chính là muốn đợi Tống Càn xuất hiện. Tống Càn gọi cho Liên Huy, Liên đội trưởng, hướng 12 giờ của anh có nhân viên phục vụ. Anh hỗ trợ em tiếp cận người đó, sau đó anh tấn công hắn ta từ sau. Tống Càn làm hắn bay chiếc khẩu súng ra, Tống Càn đã khống chế được hắn. Sát thủ vô diện, cậu đã bị bắt rồi. Tống Càn, sao anh lại biết tôi đứng ở đây? Bởi vì tôi có thủ đoạn gian lận đấy. Liên Huy thông báo, xin mọi người không cần sợ, kẻ xấu đã lọt lưới. Tiệc cưới tiếp tục được cử hành. Mạc Hành Thận ôm mặt, Sơ Hàn, anh nghĩ anh cần một lời giải thích. Thực ra anh mới vừa trải qua sự lặp lại của thời gian. Chuyện này đã không phải là lần đầu xuất hiện, chỉ là lúc trước anh không nhớ mà thôi. Sự lặp lại của thời gian còn xảy ra không chỉ một lần. Sơ Hàn và Mạc Hành Thận đang ngồi nói chuyện cùng nhau. Đúng vậy, ngoại trừ thế giới mà bây giờ chúng ta đang đứng, bên ngoài còn có một thế giới khác. Người của thế giới đó có thể kiểm soát hành động của những người ở thế giới này, còn tôi chính là đến từ thế giới đó. Anh chắc cảm nhận được tôi khác với Bạch Sơ Hàn ở trong ký ức của anh. Mạc Hành Thận ngạc nhiên, cô không phải là Sơ Hàn, vậy cô là ai? Bạch Sơ Hàn đi đâu rồi? Tôi họ Thời, tên là Thời Bát Bát, chỉ cần tôi rời khỏi thì cô ấy sẽ quay về. Anh nhìn đi, bây giờ chúng ta đã kết hôn rồi, sau này hai người có thể sống cuộc đời hạnh phúc đó. Vậy thì Thời Bát Bát, mỗi lần cô ở bên cạnh tôi đều sẽ rất căng thẳng, tôi khiến cô cảm thấy áp lực đến thế sao? Anh rất hoàn hảo, khiến cho người khác cảm thấy áp lực cũng là chuyện rất bình thường. Tôi và Tống Càn đến từ cùng một thế giới, cho nên chúng tôi đã hứa sẽ cùng nhau quay về. Mạc Hành Thận trầm tư, chẳng trách cô lại để tâm đến anh ta như vậy. Thế giới của hai người đúng là lợi hại, không ngờ có thể hồi sinh người sắp chết. Tôi biết vũ trụ vô hạn, có lúc tôi cũng suy nghĩ có khi nào còn có người của thế giới khác tồn tại không, nhưng tôi chưa từng nghĩ đến chuyện này lại xảy ra ở trên người của tôi. Thời Bát Bát, cô cảm thấy tôi ra sao? Cô có bằng lòng ở bên cạnh tôi không? Bát Bát ngạc nhiên, nhưng người mà anh thích là Bạch Sơ Hàn mà. Mạc Hành Thận ôm mặt, thực ra có lúc tôi sẽ không nhớ bản thân tại sao lại bắt đầu thích Sơ Hàn, tôi có vẻ phải vừa nhìn đã yêu cô ấy, không hề có một chút logic nào. Bát Bát nghĩ bụng, chắc chắn rồi, bởi vì đã xây dựng nhân vật như thế mà. Trái lại là cô, bất luận là vui hay là buồn, tất cả dáng vẻ của cô đều được thể hiện rất sinh động. Thời Bát Bát vội chối, không, thực ra tính cách của tôi rất tệ, không xinh đẹp bằng Bạch Sơ Hàn nữa. Tin tôi đi, cô ấy và anh mới là một cặp trời sinh. Hành Thận thở dài, được rồi, tôi sẽ thực hiện lời hứa. Cô nói đi, chuyện gì liên quan đến Tống Càn đây? Bát Bát trả lời, sau khi dùng thân phận của Bạch Sơ Hàn để kết hôn với anh, nhiệm vụ của tôi cũng tính là hoàn thành rồi, tôi có thể rời khỏi thế giới này, quay về ngôi nhà thực sự của mình. Rồi cô giơ chiếc thẻ quy hồi ra, nhưng Tống Càn vẫn cần sự giúp đỡ của anh mới có thể rời khỏi thế giới này. Chuyện này không khó làm đâu, dễ như trở bàn tay mà thôi, anh chỉ cần cầu nguyện Tống Càn rời khỏi nơi này là được. Thẻ ý chí của nam chính. Hành Thận cầm chiếc thẻ, thì ra là như vậy. Chuyện mà tôi đã đồng ý với cô, tôi tất nhiên sẽ làm được, nhưng tôi còn có một yêu cầu nhỏ. Anh nói đi, chỉ cần tôi có thể làm được thì tôi nhất định sẽ đồng ý. Sau đó Hành Thận kéo tay cô ấy và ôm vào lòng, đừng cử động, đây chính là yêu cầu của tôi. Trước khi cô rời đi, cho tôi ôm cô một lát đi nhé. Bát Bát an ủi, bất luận ra sao, cảm ơn anh bằng lòng giúp đỡ tôi. Yên tâm đi, anh sắp gặp được Bạch Sơ Hàn rồi. Mạc Hành Thận rơi nước mắt, rất vui được gặp cô. Thời Bát Bát, chúc em và Tống Càn có thể sống hạnh phúc ở thế giới khác. Tống Càn đang nằm gục trên bàn làm việc. Một người bước vào, nhà thiết kế Tống, tin tức động trời đây. Sau khi nhà đầu tư của tập đoàn Phong Khải nhìn thấy anh chơi thử ở trong game thì đã rút lại quyết định ban đầu. Tống Càn tỉnh dậy, mình nhớ mình còn đang thảo luận với Liên Hùng là làm sao thẩm vấn sát thủ vô diện bị bắt, tình hình bây giờ là mình đã trực tiếp được dịch chuyển khỏi game rồi sao? Thời Bát Bát và Mạc Hành Thận đã thương lượng thành công rồi. Sau đó anh nói với nhân viên, rất tốt, thực ra trong quá trình chơi thử của lần này, tôi còn có nhiều suy nghĩ mới để hoàn thiện game muốn nói cho bọn họ biết, mau chóng đem dữ liệu qua đây, chuẩn bị họp. Thời Bát Bát, anh sẽ tìm được em. Bát Bát đang ngồi bên ghế đá ven đường, thất sách rồi, mình chỉ biết nhà đầu tư của game tên là tập đoàn Phong Khải, nhưng không biết công ty game mà anh ấy làm việc là công ty nào. Quay về hiện thực đã gần 1 tháng rồi mà mình vẫn chưa nhận được bất kỳ tin tức nào của anh ấy. Mình cũng đã nghĩ đủ mọi cách để tìm anh ấy rồi, nhưng kết quả là, sau đó cô xem tin tức trên mạng, hay lắm, đây là hạng mục bảo mật sao? Sao không tìm thấy thông tin nào ở trên mạng vậy? Bát Bát lại ngồi uống cà phê, ngồi canh chừng ở quán cà phê, không biết anh ấy có thường đến quán cà phê này không, phải đi thử vận may mới được. Tôi thực sự có quen biết nhà thiết kế của game này, anh ấy họ Tống, nhưng cô lại nhận được câu trả lời, xin lỗi, hạng mục mà công ty chúng tôi đầu tư có rất nhiều. Rồi Bát Bát lại buồn bã ngồi thở dài.
Lẽ nào mọi thứ đều chỉ là giấc mơ của mình sao? Cái gọi là Tống Càn ở trong hiện thực cũng chỉ là bịa đặt ở trong giấc mơ của mình thôi. Bát Bát lấy cuốn truyện ra, sống ở trong game lâu như vậy, không ngờ chỉ mới trôi qua có một ngày tại thế giới hiện thực. Lẽ nào đây chính là vỡ mộng ở trong truyền thuyết? Kiều Thê hào môn chạy đi đâu? Nếu Tống Càn cũng bình an quay về thì có phải anh ấy cũng đang tìm kiếm mình không? Tống Càn đang được phát sóng trên truyền hình. Bát Bát nghe thấy giọng của anh thì chạy đi tìm hết xung quanh. Chào mọi người, tôi là nhà thiết kế của game này. Tống Càn rất vui được xuất hiện tại buổi livestream họp báo game suy luận trinh thám bút ký do tập đoàn Phong Khải và câu lạc bộ game trinh thám hợp tác cho ra mắt. Nghe nói game này vừa có suy luận mà vừa có giải trí, đồng thời lại có tình tiết lãng mạn vô cùng đặc sắc và nhiệm vụ phó bản. Anh có thể giới thiệu đơn giản về điểm đặc biệt của game này không? Đúng vậy, thực ra trinh thám bút ký của lúc ban đầu chỉ là game tình yêu bình thường mà thôi. Các gamer nữ dựa vào tình tiết của tiểu thuyết để hoàn thành nhiệm vụ, chỉ có thể thu lại được những câu chuyện tình yêu dập khuôn. Nhưng bây giờ trò chơi này đã có chức năng mỗi người đều có ký ức của riêng mình, để cho trải nghiệm của mỗi gamer đều trở thành hồi ức vô cùng chân thật. Nghe ra cũng thú vị ghê đó, tôi cũng không kiềm lòng được mà muốn chơi thử đây mà. Các phóng viên cứ hỏi anh tới tấp, nhưng là cái gì đã khiến anh thay đổi tư duy nghiên cứu vậy? Nghe nói trong giai đoạn thử nghiệm, bản thân anh còn chơi thử đúng không? Đúng vậy, tôi đã gặp được một gamer vô tình tiến vào ở thế giới game. Là cô ấy đã khiến cho tôi hiểu ra rằng cái gì mới là tình yêu thực sự khiến người ta hướng đến. Chỉ đáng tiếc là sau khi rời khỏi game, tôi và cô ấy đã mất liên lạc. Nếu như bây giờ cô ấy có thể nhìn thấy buổi livestream này. Bát Bát nghe được như vậy liền bắt taxi. Bác Tài đi đến họp báo game Phong Khải mau lên. Nhưng khi lên xe đang chạy thì đường kẹt xe cứng ngắc. Bác Tài, còn kẹt xe đến lúc nào nữa? Lát nữa bác Tài có thể đi đường tắt không? Tôi đang gấp đó. Ôi trời, cô gái, trong giờ cao điểm này thì ai mà không vội được chứ? Tôi thấy điểm đến của cô cũng không có bao xa, nếu không ổn thì tôi đi sát bên lề đường, để cô chạy qua đó nhé. Sau đó Bát Bát xuống xe và chạy bộ. Không có BUG thể lực như ở trong game thì thực sự không chạy nổi luôn mà. Bát Bát sau đó gặp cô thư ký. Chào cô, xin hỏi Tống Càn có ở đây không? Chính là nhà thiết kế của game trinh thám bút ký, mới vừa tham gia livestream đấy, tôi không có nhìn thấy. Hoạt động của chúng tôi đã kết thúc gần nửa tiếng rồi, anh ấy chắc đã đi mất rồi. Bát Bát thất vọng. Như vậy sao? Cảm ơn cô. Bát Bát ủ rũ rời đi. Đúng thật là cũng đã lên livestream tìm người rồi mà cũng không biết đợi một lát rồi mới đi nữa, thôi bỏ đi. Dù sao bây giờ cũng biết công ty của anh ấy ở đâu rồi, ngày mai đi lên chỗ đó để chặn đường anh ấy. Bỗng nhiên có tiếng nói, vậy thì không cần làm phiền thời tiểu thư đích thân tìm đến tận cửa đâu. Tống Càn, bụng Bát Bát kêu ủng ục. Tống Càn hỏi, đói rồi sao? Anh mời em ăn cơm nhé. Bát Bát gãi đầu ngại ngùng, em chỉ ăn có một gói mì ăn liền vào bữa trưa rồi chạy đến đây. Cho nên chúng ta đi ăn cái gì nhỉ? Tống Càn nói, cái gì cũng được, nhưng có một thứ không thể thiếu. Cái gì cơ, anh? Sau đó Tống Càn hôn cô, đối với em, anh cũng là điều không thể thiếu. Tống tiên sinh, chào mọi người, tôi là Nguyên Tử đây. Bộ truyện tranh Kiều Thê hào môn chạy đi đâu đến đây đã kết thúc viên mãn. Nam chính Tống Càn và nữ chính thời Bát Bát cuối cùng cũng về bên nhau. Thật lòng cảm ơn mỗi một fan vẫn luôn yêu thích và ủng hộ bộ truyện tranh này. Chúc mọi người đều có thể tìm được hạnh phúc thuộc về mình. Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.